of all time? Yes. Yes, he does. Yeah, he definitely is. I think maybe because of all the achievements that I won. Yeah, fair enough. He won everything. Do you consider me your biggest rival? Yes. 100%. Away. Straight away. Nice. Does it bother you that I have more followers than you? No. Ooh. I think you're testing me there, aren't you? No, I'm telling the truth. Do you ever look up how many followers you have? No, not really. Because I don't really care. I think he does care about how many followers he has and his fans. Do you believe you are the best player in Onyx? No. I think you are the best player. You believe you're the best player. I think I am one of the best players. I mean, I think I am one of the pillars of Onyx. Is there anything I do better than you? Yes. Which things? In Assassins and also the face. Yeah. I'm happy to hear that. Would you ever join my team if you were offered the opportunity? Your team. Oh no. No. Why would you wanna join Team Liquid? Yeah, I think if I play with you, a lot of things would be much easier. Yeah. Good. Yeah. Who's the weakest link on your team? No, I have to answer that? Yeah, you have to. I think right now You is can just lie. Teddy. Okay. He's not lying. He's telling the Sorry, truth. sorry Teddy. It's understandable because he's a rookie, right? Yeah. Do you believe you would beat me in 1v1? Maybe in some heroes. I think right now I would lose to you in 1v1 just because I always see you 1v1 on live stream. Yeah. Do you think we'll be remembered as the two greatest players? Yes. Yes. Wow! Ang nagsisinungaling pare. Do you believe you will finish your career with a greater legacy than me? No. Wow, humble. Why would you think that? Because I think your achievements are very hard to achieve and yeah, it's just being consistent is very hard. Good. Do you think I'm overrated? No. Thank you, Carl. I'm just surprised with the questions. Do you feel more appreciated by Indonesian fans than Filipino fans? I see. If I... okay. Yes. I think you love both of your sets of fans. Good fans in both countries and there are also bad fans from both countries. Do you think you will still be a professional player in 5 years? Yes, but I think maybe not in Mobile Legends but other games. Oh. Yeah, I was seeing a pretty big reaction there, but that's because you've been in other games. Yeah. That makes sense. Do you worry that you will eventually fall off? No. I think you worry about it. I worry that I might get tired. I've been playing non-stop. Maybe getting a bit of rest is good. Is there anything about my gameplay that you wish you could copy? Yes. Which gameplay? I won't tell you because you might use it against me. Okay, fair enough. Who receives more unfair criticism, you or me? Me. Yeah. Why? Because I have already won a lot and I think they're still comparing us. Yeah. He's doing very well, isn't he? He's telling the truth. Yeah, he doesn't lie. Straightforward. Have you ever sent a negative comment about me to one of your teammates? Yes. What is it? Can I know? I always used to say that I'm better at Assassin's Creed more than you, but they would always say, you're better than me overall. Do you believe your teammates let you down at EWC 2025? No. In which part did they let you down? After losing, it's just I see the flaws of my team and I just couldn't help but compare my teammates to TLPH. Yeah, even though I trust my teammates, but yes, you just can't help it. Do you think your team this year is stronger than last EWC? Yes. I think I know why. Febby? No, not Teddy. I think, kinda Teddy, and I think also because of our new coaches. They improved so much. Okay.
Do you believe this is the year you win EWC? Yes. Wait. It's because he's not on your team. But there's also a lot of strong teams, but I do believe that we can win. Okay, that makes sense. Yeah. Last question. You need to focus, Carl. Yeah, let's go. Do you consider me a friend outside the game? Yes. Those questions were not easy. I'm glad it's done. It was very tough. Bloodshed, tears, and glory. The Land of Dawn calls for contenders once again. Against all odds, GK Esports is here to win MPL MEN Season 9. Guangzhou Gaming! They go straight to the main stage. Ignite Gaming! MPLSG Season 11 crowns a new team. True Rippers are your champions. The place where a new chapter begins. The newcomers. MSC at the EWC Paris. For many of us, this is our first. We may be the underdog. We may have sacrificed everything to come this far. We will prove why we belong here. It's the first MCT Grand Finals and Entity will be your first champions. Bro! Esports is the reigning champion! Team of Falcons will push forward to the main stage of MSC. Congratulations! Vamos as you punched your ticket to France for EWC! Breaking barriers, defying limits. The aggressors come with nothing to lose. We carry the expectations of our country, our families. The fans who believed in us. This is the stage we've been working toward. Maybe this is where a new Dutch house is born. Aurora Gaming had wiped the Younger Galacticos out. Megatron have not merely joined the Kings, they have become the Kings! And the Dragons of the North defend their Empire spirit! Challengers of the throne, the Titans stand ready. We have already achieved what many thought was impossible. Whether it's defending our regional title Or taking down the champions of our region. We're here to break curses and set new milestones. Falcons AP Runner moving on through the grand finals. Slango Red Giants are your new champions, MSC 2023 champions! Honor! Team Liquid is your grand champions! The names that shaped history, the kings and legends. It's been a while since we stepped foot onto the world stage. It's been a while since we brought home an international title. Our fight continues because our story isn't finished. Our legacy awaits. The journey to rise above begins. Play is in our DNA. Whenever we let it out, it becomes our superpower. Now imagine an entire city being built to supercharge it. Kadir City, powered by Play.
What you doing? I'm busy doing my pickups actually. I'm on the Esports World Cup website. Okay. Picking the winners for today. So I was thinking SRG probably going to take game one. SRG, yeah. Up against Against GK. GK. Yeah. We got that. Yeah, I think that's right. Yeah. Yangon taking on Pro Esports. I'm thinking a 2-0 there as well. Actually. Wait, for who? For Yangon Galactic. What? No, for Pro do you think? Esports. I think Yangon. What? I think Aurora take down Onyx. I think it's an Aura matchup, but I'm thinking Aurora. I'd like to say it's Onyx, but seeing their performance, I think I have to agree. I think 2-1. I know you've been doing this a while, but just listen to me. 2-1. Last game, it's Liquid. I'm thinking Entity. 2-0. There's no chance. Did you see how Liquid played? There's no chance. There's no chance. They learn so fast from their mistakes. They're the defending champs. They have the GOAT, Kaltizi, they have JP, my GOAT. There's no... Trash. No. Trash. What? Did you just... No. Change it. Did you just submit it? You're not... Chris, what? Chris! It's day 4 of EWC MLBB. Chris! Let's get into it before she kills me. In the past, we were always in Asia. This year, we came to Paris. What stories are still left untold? Kami sudah membuktikannya. Tapi ini baru permulaan. Tiada siapa akan ingat siapa nombor 2. We need the win. Bukan sekadar keinginan, tapi tekad. Hindi ang pagkabutok ang pinakamahirap. Ang corona ang mahirap ipagtanggol. What happened last year became fuel for us this year. This time, we bring us to Paris and finish it. A new lineup, new chemistry, new fire. Once champions, not settling for podium finishes. World champions, defending MSC champions. As the final boss of MLBB, can anyone stop them? Names have been made, stars have risen, but now they need to show the world what it takes to rise above. This time, the world is bigger than ever. Like every year, new challengers step on to the world stage. Some carry the ambitions of 2 continents. Some fight for the pride of home turf. Some have never stopped chasing the trophy. So who will finally rise to clinch the title? This is where unresolved stories find their ending. A new shot at glory. One more chance at redemption. We are back. Kali ini, sekali lagi. Menggunakan atau tidak, Pareho lang ang chance namin. No one is untouchable. Let's fight. Buktikan ako kalau bisa. 2 champions, 1 game. Paris breaks through limitless possibilities. Welcome back to MLBB here. MSC at EWC 2026 is well underway, and as we welcome you to a nice weekend start, we have anything but a nice time for the teams who are facing elimination coming up in our first and final matches of the day. It is dire straits for our teams, but there is also a chance for glory if you can do things right. We'll see how much these teams have learned, how much they've bounced back as Group B takes center focus here on Stage 3 of the Lenovo Legion Gauntlet. Welcome back to the show. My name is Rain Day. I'm your host here, and I'm joined by my lovely panel. Brigitte,
and LaFell. Brigitte, I like the pink. LaFell and I went dark, and LaFell, you might have hit your face there. We won't worry too much about that. How you feeling? I'm feeling great. I'm feeling great. Excited for today, especially as this is Group B. I feel nervous. Yeah, I know. Because the but last you know time what? you and me are I here, know. it did not go well, Brigitte. Hey, listen. Yes. You're nervous because you're in first shift. I mean, yeah, but first shift has been amazing so far. Right? But I get to relax a bit because I will be watching during the last 2 series. And then you can become a duck. Yes, and I can become a duck. I just like react and, be... You guys may not know this, but, she's part minion, part duck. I'm not, I haven't exposed Brigitte. I just said that something funny has been happening up here during some of crazy upsets. But I didn't say what. I didn't say what. Okay, so she knows. I'm going to let her reveal it if she wants. Otherwise, just know we were getting hype up here. Let's take a look at the SDC rewind from yesterday. Speaking of games that have already happened, it was, again, more fanfare. Maybe not as many surprises. Might have gone a little bit more traditionally, but the meta has evolved, Brigitte. You were over there and obviously casting and talking about this. How did you... She had an amazing time. Especially the last game. I know. Bro, so much energy in that one. I know. Okay, now that you pointed out the last game, I might have to focus on the last 2 series we had yesterday. Because if we're talking about the meta and what else we got to witness yesterday, it's probably the Melissa that really stood out to me the most. Because we saw very drastic performances on the Melissa. One where it was very efficient and one where it kind of struggled. I mean, like, for me, looking at Guangzhou Gaming, that Saber though, right? The Saber going in with the new song with the Atlas just to shut down the Link, and oh my goodness, does it look good. Look at this one. This is the draft where they use, where they say like, do you want to fight? It's just yes. There's no hesitation. Dude, I love Guangzhou's draft yesterday. Yeah, they sent, their competitors home. True Rippers representing India. Their first time at an international stage. It was all GZG, though. May was happy about that. He talked about his emotion coming up, not just for losing, but getting into MSC, talking about what it means to win, carrying the shoulders, all the work that has gone into it. GZG stays alive. They'll face competitors as we rally out our bracket, as we fill out our bracket later on today. And then, like, Vamos goes up against Team Spirit. Talk about a surprise. Because we were like, okay, Vamos is strong, but are they strong enough to defeat Team Spirit? Which, by the way, hearing the rumors, apparently Team Spirit is doing so well in scrims that this, for the teams that know, is considered as an upset. Because it's not just a win, it's a 2-0 win. Yeah, it's a strong win, Brigitte. Yeah. Even our casters were dancing, that's how hyped up our games were. But I agree, it was a very shocking result for Team Spirit going up against Vamos. And as much as we really wanted to celebrate Guangzhou winning in their previous series, they have to face Team Spirit next. But that's for tomorrow, I know we are all awaiting that matchup, but there's much more to look forward to today. It's kind of difficult because when you look at a team that you'd like to face, it's not a team like Team Spirit, but they did lose. So maybe you have something that you can use against them, Brigitte. Like maybe a Saber again. Yeah. We'll see. Team Falcons PH took up against Team Vitality. The Death Note was brought out, guys. One of my favorite animes. Okay, first of all, something that I do have to say. Bro, Moreno, on that Selena. How does a Selena... It's already hard for you to get a stationary target. He keeps getting the fanny. Yeah. How does that happen? I also could not explain everything, And the fact that we wanted to really focus on the mid lane matchup, but I think that series was just all Moreno. We barely got to see anything from the KDA machine, at least in terms of the mid lane matchup. And this final one went all the way, the distance, 3 games, but Team Falcons meta was able to move on. It'll be a Team Falcons matchup in the next set of games, so that'll be exciting. And again, it's kind of bittersweet because at least one Falcons member moves through. They have a chance to, add more points to their club championship defense, which they've won 2 years in a row here at EWC. But taking a look at the top side, we've got Yangon Galacticos and Pro Esports coming up. Onyx and Aurora Gaming are set for a matchup. Those will happen today. And then the other matchups happening, GK versus Selangor Red Giants. That's an elimination match, meaning the loser goes home. Their MSC is done. And then you've got Entity 7 and Team Liquid, the GOAT. Carl Teasy playing for a chance to go back to back in terms of MSC wins. But if they lose, again, they are going home. The stakes are about as high as ever, Brigitte. I know, it's
It's feeling like probably the longest day we're actually going to have, just based on the upper bracket matches. Yeah. If we were to focus on that, because I still could not believe we're actually seeing our previous grand finalists in the lower bracket. I like the fact that we color coded so that it has nothing to do with any of the teams. I do have to say you're close because pink and red are pretty close. But yeah, honestly, Ray, when you were talking about Sangray Giants, Brigida looked at me, elimination match, and then when you said TL elimination match, I was just looking at her and be like, because here's the thing, because the meta is so crazy, it's evolving. I really don't know whether the grand finals of 25 can actually adjust and adapt, because it looks like the fundamentals have changed just a little bit, right? Because before this, you scale up. This time, you might not have the chance. That's a great point. You know, Malaysian Philippines representing MLBB so well over the course of their tenure in this competition, in this game. Recent grand finalists here at MSC, now both in the loser side of the bracket. I mean, what does that do, Brigida, in terms of changing the way you're approaching this tournament? Because obviously things haven't gone well with how you started. Yeah, it's I hope something that will not really pressure them as much, because I believe these two teams aren't really new to lower bracket runs, especially SRG. I believe they've been through this also in the previous year, and having to go through multiple elimination matches is something that they pretty much are used to. But you can't take away the fact that they probably have a slightly more challenging route towards the knockouts. If ever they do get past this series, then they will have to worry about the loser of Onyx and Aurora next, which I feel isn't an easy task. That's not an easy task. No, you've got to keep your energy up, especially when you go through a gauntlet like this. So that's the situation. Just get ready. Everything's going to be a battle from now on. And that's the benefit, though, because now you realize that any game can go any way, which means if you're right about guessing which ways those games go, you deserve something. Earn your share of $300,000 by participating in our EWC Pick'ems. That's right. You get to let us know who you think is going to win the matchups today. You saw a great cold open with Eterna and Chris there talking about a 2-0 into D7 against Liquid. I'm not sure a lot of people will put that as the pick, but you know, crazier things have happened. I mean, maybe like, not. Rain Day, I feel like if I can give any advice to the audience, whatever your intuition says, go the opposite. Go the opposite. So far, all the predictions have been pretty wrong. So, like, don't trust yourself, basically, little Jimmy. Don't trust yourself. Yeah. For everyone that it's a lesson of life. Be yourself. Don't listen. Whatever you think, it's wrong. Exactly. I love that. Just giving the youth. Have self-doubt. Yes. Listen to the haters. At least for this. At least for MSC. At least for MSC, you know? We gotta clear it out. Well, doubt is welcome at MSC. You know, you gotta have at least like 9 days of your life where it's okay to doubt everything. And I think this is what Paris has given us in MLBB. Now as we walk into the camera shots following GK Esports and Selangor Red Giants. The Giants of MENA qualified as champions from their league and able to now face off against what many would consider the ultimate champions, 5-time Malaysian champions in SRG. Unprecedented success from this team. Brigida, both teams have a lot to play for. And I'm hoping we get to see them in a similar spot as they were 2 years ago, where they had a near flawless run, where Sakai's was just performing out of his mind, and where he was actually labeled as the Sky Prince, because that was something we are yet to see from them. Yes, they got comfortable every now and then, but the moment they got their hands on the Ling, I feel like it was a surprise to us to see that kind of performance from SRG. For me, I still want to see him on the Ling. It's just that ban out all these crazy crowd control heroes, right? Yeah. Like even you saw like the Belleric, the Eudoras. Yeah. Like I really feel like as long as those are not on the table, it's a little bit better for Skies, because when there's a lot of crowd control, he really can't do much. Well, speaking of GK Esports, who he's going to be trying to do a lot with, they have a team that is built to understand that they have a challenge ahead of them in the Malaysian champions. Can they do enough to move through this elimination gauntlet and keep themselves alive for one more day? Eterna sat down with Shin to get his thoughts. Hey everyone, it's Eterna here over with Shen, captain of GK Esports. How are you feeling coming to this elimination match? I mean, we didn't get to what we want last match, but today I think we're gonna play better, because we got enough time to play more, and we're really excited because we're gonna beat with SRG, so it's really fun to play. Yeah, we're all anticipating this next match. Yeah. And were you surprised that SRG ended up in the lower brackets with you?
Yeah, a little bit, but I think this meta, it's like, you know, there's no really like you said, you can say like really team gonna beat everyone or something like that. Oh, okay. Yeah, every team has a chance, you know. Every team has a chance. It is a very interesting meta that we're looking at right now. And earlier on, you said that you had a little bit of time, right, to prepare more and so on and so forth. So did you think that was one of the main reasons why you lost your previous match? Yeah, I think kinda, yeah, we didn't like get enough time to with each other to adapt to the new meta. But I think now we're gonna play better for sure. Okay, if there was one thing that you could fix from that match that you lost, what was it? I think our draft. Okay, your draft. Yeah. So the drafts have been studied. It's been prepped for today. Did you think that the communication was okay? Chemistry, execution, was it okay for you? I mean, not really, but like, you know, we didn't get to play the game, so I can't really say that, you know. Okay. But what about you personally? In your performances so far here at MSC, have you been satisfied with it? I mean, not really, because last match I didn't really perform. I think my performance was really bad. Today I hope like I can do good in. Okay, we're all hoping, we're all anticipating, we're very excited as well. Is there one person from SRG that you think will be like the main problem later on in your game? I think Innocent. Innocent. Okay, why is it Innocent? I think he's for me is like the most strongest like one on the team, you know. So that's why. Okay, so your eyes are gonna be on Innocent in this next matchup. Is there anything you want to say to SRG before your match? So yeah, good luck and let's give a good match to the audience, you know. What about your fans back at home? I mean, I want to thank them for the support. I say sorry for our performance last match. I hope we can fix it today. And yeah, keep supporting us. This has been so wonderful. Thank you so much, Shen. And before we go, I do want to ask you, as team captain, are you the person that usually, you know, supports your team mentally, emotionally? Yeah, I think so. What do you usually say to them? Like I give a speech before the match so I can get like them motivated or feel their hunger, you know, more. Yeah, that's all. Oh, what's it like? Can you give us an example? I mean, you know, I cannot, you know. It's like. Okay, pretend I'm your teammate. Okay, like Eterna, we're going into this elimination match, and then what do we do? What do we do? What should I say? Yeah, okay, I'm listening. Like usually I say it's fine, you know, we didn't get enough to practice, but the match isn't decided because we didn't get that, but I know they're a strong team and it's fine, but they're only players like us. They do mistakes, they feel pressure, so we just need to play every minute, like win it, you know, keep winning it every minute, then we keep going until we win the game, you know, something like that. That's captain for you, ladies and gentlemen. I feel so motivated today to do my job. Thank you so much, Shen. We're throwing over back to you guys. In order to stay in it, you got to win it every minute. That's what Shin basically said to me, and I like it. It rhymes, and I would be motivated after that as well. I'd say, keep going, man. Keep dropping some bars. All right, obviously on that side, GK Esports getting ready to go, but they're facing up against the Giants. That's right, in Malaysia. Selangor Red Giants. They've got the Sky Prince, and they've got all of the titles ready to go and seek and in search of another MSC opportunity to get back to a grand finals, claim a championship trophy. We had a chance to sit down and talk to who Shin thought was an important player, Innocent, with a turnip. We are now here with Innocent from SRG. Welcome. Are you surprised to be in an elimination match? Yeah. You are surprised. Yeah. Why were you surprised? Did you think that the meta would favor you this time? I mean, based on our scrims, it's good. Oh, okay. We don't have any problems during the scrim. But suddenly, during our first match, it shows that we're lacking something. Oh, okay. They're lacking something right now. And I do want to say, because this is kind of similar to what happened to you last year at MSC, but you managed to go all the way to the grand final. So is this just something that SRG does in the early stages? I don't know if it's normal for us, but every time that there's a international tournament, we really have this kind of problems during the early stages, and we just need to talk and fix it. Okay, so can we talk about these problems just a little bit? You can be general about it, you don't have to go into detail. Is it more on execution? Is it communication? Is it adaptation? I mean,
there are some onto the communication side, and the others are more on to. I mean, there's a lot of heroes now. Okay, so there's a lot of heroes. There's a lot of heroes popping out, and sometimes you don't face them before the international because other regions they have different heroes. Yeah. Okay, so some heroes are popping out, and we did see an interview with Sakai's, and I think he mentioned as a jungler that he was really annoyed by the Eudora. Is that something that you share in the gold lane as well? Do you feel like the Eudora is annoying? I mean, it's more annoying for the jungler because they need to dive inside, right? And the Eudora will just press second skill and then it's over. Yeah. At least I can use Purify or what. That's true. So if you could name one hero that you don't like in this current meta, what would it be? Eudora. So still Eudora? Yeah. Oh, okay. Because he's kind of annoying for Sakai's. Because it's annoying for Sakai's. Yeah. Okay. And we're talking about heroes right now. We've mentioned the Eudora, but what about the Melissa? It looks like the Melissa is rising in popularity. Do you think she's the #1 prio in the gold lane right now, or do you think there's still other options? I mean, there's still other options, but Melissa is kind of safe pick for Golden right now because her laning is kind of strong compared to other heroes in Gold Lane. And during team fights, you got your ulti to protect yourself against assassin because it's assassin meta, right? Right. Yeah, that's why he's good at it. So we're not gonna see Claude and Carrie anymore? Is it over for them? I mean, depends on the team on what they want to use. Because the other heroes are not scared of diving and they have a lot of mobility. But Melissa is kind of positioning kind of hero. I love the insight. I love the insight. Thank you so much, Innocent. By the way, if you could go back in time, and we're going through to your previous match where you unfortunately had to suffer that loss, is there anything that you would do differently in that match? Just personally? I think it's fine that we lost that match because we learned a lot of things and we adjusted a lot of, on our playstyle because of our loss. Champion mindset right there. We're excited for your next match. Once again, thank you so much, Innocent. Because we're going to throw it over back to you guys. Thank you so much. A little bit of an interesting thought on the meta, guys. You guys are having fun with it as well as we welcome you to the desk, ready to get going on the stage soon. Brigitte, quick thoughts here. How do you think this first game is going to go? Yeah, I think that just proves how we are really not decided on what the actual prio and metas are. It varies per team because even the Brody was rising yesterday. I don't think we've seen it as much as the Melissa, but there are a lot of new picks coming out here and there. Whatever she said. Whatever she said. I double that. I love that. All right. Well, guys, in France, they have a saying, it's c'est la vie. But when your life is on the line, is that enough? I think you're going to have to fight a little harder for it, especially if you want to take down the MSC 24 champions and the back-to-back finalists in 25. The Selangor Red Giants go up against GK Esports. Somebody's life is on the line and someone's going home. Let's get it started. To the fourth day of MSC at EWC 2026. It's Rose and Milosh here again for another day. Now guys, yesterday we sent home 2 teams and 2 teams proceeded to the knockout stages. Today, history will repeat itself as we crush 2 keys and promote 2 teams. It's always a lot of fun to crush keys. It's a big part of what we do here at the Esports World Cup, a part of MSC's trajectory, I guess, the history here. Now, as you said, Rose, 2 teams advanced. That was Group A, our focus. There are 2 that went home, and we're going to continue doing that today in Group B. Though, our first matchup is elimination. So, key to crush. It's the thing I love in the morning. Let's welcome our first competitor to the stage, GK Esports!
One man and representative survive to fight another day. Ta sẽ And cùng GK make their nhau own bắt đầu dream với come trận true. đấu đầu tiên ngày A thứ rough 3 fight in day one against của Young Galacticos gave a đấu big MLBB set năm of lessons 2006 to đã learn sẽ from. trước mắt chúng ta đều trên đội tuyển Real GK Esports. is on. Yeah, that's definitely the toughest Đại diện số part. 1 bên phía Able to khu vực perform MENA with ta sẽ ở đây pressure, and of khi course, mà họ their đã thua opponent ở is trong none other ngày than thi đấu thứ 2 rồi. Giants. Liệu rằng thì họ có thể đá bại được đương kim Á quân Seragon Giants hay không khi mà họ cũng đang bắt đầu xuất hiện đây rồi. Hai đội đều đang đi từ đánh 0-1 và chỉ cần thua luôn trận này thôi thì một trong hai đội cũng sẽ có cho mình một tấm vé máy bay để đi về nước mà thôi. Liệu rằng SRG sẽ thể hiện như thế nào ở trận đấu này đây? Khả năng cao là họ cũng sẽ cố tình đi từ nhánh cua đến mà thôi. Đương nhiên là họ sẽ cố cố để né đối thủ sự sỏ như là Onyx. Tuy nhiên thì ta sẽ chưa xét, nhưng khả năng cao thì EK Esports sẽ về nước mà thôi. Thì SRG họ có trận đầu tiên đấy, và với trình độ của họ thì với việc sở hữu chuẩn bị hai người chơi Philippines là Grab cũng như là Innocent là bên phía của Seragon Giants rất là mạnh. Day 3 just wrapped up and we went through our upper bracket and lower bracket matches. True Rippers were sent home by Guangzhou Gaming, but Ignite Gaming had to suffer the same fate. Then in our upper bracket matches, my goats, Team Vitality from Indonesia, sent Falcons PH down to the lower brackets. And we also have the boys, Vamos from Malaysia, pulling up an upset victory 2-0, dominating Team Spirit to make it to the knockout stage first. By Sawa with the Wrath of the Dryad, keeps him at bay. Whoa! Tempest Blade Steel gets him away, error! As the first team yang lepas ke knockout stage, kita orang rasa bersyukur dan juga lega. And at the same time, kita orang rasa bangga juga sebab kita orang adalah tim pertama yang wakil Malaysia yang lepas ke knockout stage. 2-0 for Team Vitality as they secure the knockout stage. When we make it to knockout, we're so happy. I hope this is the chance that Team Indonesia and Team Vitality to win this tournament MSC. Team Vitality winning 2-0 against Team Falcons Philippines. I'm pretty confident that Filipino teams can survive the lower bracket because we are so confident and at the same time we know how to bounce back and we can handle the pressure. There you have it! Day 4 will continue with another brutal 2 eliminations and 2 promotions to the knockout stage for top 8. We'll find out as Aurora and Onyx, Pro and Yanglon also face off for that top 8. Somebody's key is getting crushed after this one. We start the day with drama. We'll end it as well as Entity 7 later on will take on Team Liquid PH. But for now, GK Esports or Selangor Red Giants, their life is on the line. I gotta say, Randy, me and Brigida, we are at the edge of our seats. We're super serious for this one because here's the thing, like Selangor Red Giants. You want to start off with a lie? They That's were. how you want to do it? They were one of the favorites, Randy. You don't understand how sad I will be if they get eliminated now. Yeah, I think it's just his way of trying to distract himself from the reality that we're actually You're a facing. distraction. Oh, sorry, I'm sorry. I'll say you didn't get a chance to see it, but these two were shadowboxing during that warm-up because they were so excited. That was our warm-up. I can tell you guys were hyped. You were getting ready for the draft. And I'm hyped too because we saw the meta develop over the course of these last 3 days. It's developing still, but these are the moments where you really get to test your ideas. You get to see what they're worth. Everyone has a plan coming into this, but we get to see which ones are prevailing, and slowly but surely we're putting the puzzle pieces together of what's working. Yeah, I think for one, I don't know if SRG want to go up against a Balearic again and again and again, because that's exactly what happened in their first series. That's we right. saw that, and it was very effective against them and their playstyle as a whole, because as much as they wanted to split things up, when it came down to a point where you just had to deal with the fights, the Balearic just made things very difficult for them. I mean, like, that is one of those things that's like overlooked because when it comes to like the draft, you really want to pay attention to like the win conditions, right? But sometimes there's just way too much win conditions. You can't ban them all, so you gotta ban out these activators, you know?
Well, if you want to pick your dual champions and win 50,000 diamonds, you can do that. Pick 2 champions and 1 big prize. A grand diamond prize of 5 winners, each getting 10,000 diamonds each. You can get some exclusive skins, and you can scan that QR code with your phone, your tablet, or whatever device you have that has a camera and get access to it right away. The event ends July 27th. It's currently live right now, so go check it out. Let me just say, Randy, I feel like this has gotten more and more difficult. Like, before the tournament starts, I'm pretty sure a lot of people said, oh, Team Liquid is going to win. Vitality. Oh, I thought you were talking about the My Champions pick. But now they're like, wait, hold on. After like 2-3 days, and this is just groups, and already like I would say the power rankings be damned. Yeah. Everyone's power rankings has just scrambled after 2 days. Yeah, I mean, you saw the intro. You saw Eterna and Chris. They had a mini debate over there. Yeah, what a team is trash. Mini debate. But we're not sure what You guys agree, right? feel. Trash? Oh, Trash? wait, what? Oh, no, it's just Brigida. Oh, okay. No, Just Brigida, right? Okay. No. That makes sense. I was like, what are you saying, bro? Wow. But that was me, you know? Yeah. I was supporting them. But either ways, jumping into this draft, the interesting thing, it really is, if you have an identity, that's good, but at the same time, your opponents will know how to counter you. For Slangway Giants, I would say after their first match against Pro Esports, I don't think it's super defined just yet, their identity, because game 1, 2, and 3, it's different drafts. Even the win condition is different. So I really don't know how they're going to approach this one going up against GK. It's interesting. You did mention, go ahead, I don't want to interrupt you there, but I was just thinking Pro Esports and PPP, you'd mentioned that Belleric, and he was so successful against them. What do they take away from that now going into how they prioritize this draft? I mean, I initially wanted to put a bit more focus on that, but as Lafel mentioned, it's a bit hard to narrow down the win conditions and what you really want to focus on when it comes to the draft. And that's on top of the fact that SRG themselves, unlike the other teams who tend to just really go either tanky EXP and they just shuffle everything else in the lineup, they've been using either tanky or damage EXP. So you also don't know what kind of approach they want to starting from the EXP lane, which I think is very crucial in this current meta. So let's see if they get to finally establish it here now that they're in a very dangerous spot. Expanding River and maybe expanding conversation of the assassin meta. 2 characters, 2 heroes that have made the biggest impact in that, at least from an eye test. It's been Harara and Ling. But they have a very different win rate. Over the course of these last few days, we got some stats in the green room. Harara, 73% win rate. Ling, 43. And these are 2 of the assassin users that you might think we might see that matchup again, Lafel. So trận đấu giữa SRG, Dragon Legends và K-Sport, và đây là 2 đại diện, một đại diện đến từ khu vực Malaysia, từng là đương kim vô địch của giải đấu trong vòng 2 năm trước. Và VK Sport, một đại diện đến từ khu vực Myanmar. Đúng rồi, Myanmar. Không every single, I would say most junglers, they're like, yeah, we don't like sẽ là VK Sport khu vực Latam, MENA. What could have been the idea behind this? Is it just a jungle matchup that they're trying to avoid, or is it a different hero that they're planning to put out? Và thấy được bên phía của Dragon Legends lựa chọn cấm đi vào con bài. Either they're going for a marksman pick, right? So you don't want to deal with the Harley, or nice Eudora ban. The other thing, Break, you remember Aurora? Aurora Gaming with The Aurora là từ chỉ của Dragon Legends rồi. Vì cái Sport là chọn cấm đi vào con bài Marcel. Không hề lạ lắm với những đợt cấm đầu tiên này với hai đội. Tổng quát thì bên phía của VK Sport là đại diện từ khu MENA. Và vừa rồi thì nếu thì chúng ta thấy rằng là bên phía của VK Sport họ có nghĩa là trong trận đấu vừa rồi họ không có một cái mặt điểm tốt và dẫn đến là việc là xuống nhánh thua. Mà xuống nhánh thua lại gặp Luna Dragon Legends thì đây là một đề rất khó cho VK Sport khi mà vừa thua xong lại xuống gặp Bố Năng. Đây là một vấn đề các thành viên phía Dragon Legends muốn xử lý bên các thành viên của thế là vấn đề của cái vùng cái ở VY nhỉ? Sao lại đi VY nhỉ? Không liên quan lắm. Và chúng ta đã thấy rằng là bên phía của VK cấm đi vào bài Penny
skit rồi. Thực ra là skit cầm Fanny không vấn đề gì cả, bởi vì là có một video cho tôi từng làm trước đó skit cầm con Fanny và bắn dây vào tường. Đấy là một vấn đề. Thì cái sport ở cục về sang ngồi đây any crazy instant crowd controls kind of thing. I think that's smart because we've seen Atlas punish teams. Và cấm đi vào Atlas để từ chỉ của Senegal Giants rồi. Leaving your door open if the bans don't go that way to make sure that Atlas is banned because I think we've started almost see some things that can deal with it. We brought up the Vexana as well mid that was okay against the Eudora. Maybe there are ways to deal with that. I haven't seen a lot of answers for Atlas, but there's the Freya. One answer is the Belleric, I guess, which is also still open. Yeah. But the Ling too. Like, is it time? I would say Rara. Hirara. I think Hirara is just Freya cầm cái spot về lựa chọn và sát thủ bị dừng thì có lẽ là Skit vẫn có mà Hirara và Linh thì lựa chọn sẽ không phải là vấn đề đến từ vị trí các thành viên của Senegal Giants khi mà muốn lựa chọn vào vị trí của Hirara đâu. Khi đang hiện tại với Khả nha, vì Hirara vẫn là một chân rất mạnh. Xếp về kèo đường thì Hirara và Linh vẫn đang là hai kèo đường ngang kèo nhau, nên là sẽ không thắc mắc gì nếu như bên phía nó Senegal Giants lựa chọn con bài Hirara cả. It is a very good pick. SRG based on pro and in general as a whole. One way you could deal with that, my thought is, if you have trouble against Belleric, you prep for that. Teams are going to lựa chọn đi không phải là Juicy. Belleric đến từ UDK Sport rồi. Chắc là Belleric sẽ thuần cái Hera mà thôi, vì Hera sẽ có một cái nhịp bị trễ so với các trong tầm xá chiêu. Tuy là chiêu nó có độ delay không khá thấp, nhưng mà chúng ta không thể nói rằng là phía của Hirara không có một cái đợt bị khựng lại trước những sau khi thử những chiêu thức. Ở bên phía của cái sport lựa chọn cầm đi vào là Justin và Beric cũng hoàn toàn hợp lý, bởi vì đây vẫn hai tướng rất mạnh bên tay phải. Và tôi không biết rằng là bên phía của Senegal Giants cũng gặp ẩn bàn ở đây sẽ cần một con bài limit để khắc chế lại Justin, và đúng rồi, đó là Kyrie xuất hiện từ vị trí của Sport. Nhưng Moscot không phải là một con bài xạ thủ tốt để có thể khắc chế được Beric. Nó chỉ cơ động đủ để có thể chạy được khỏi cái khiêu khích của tầm multi còn Beric thôi. Còn để mà nói mà gọi là khắc chế Beric thì đây không phải là một con bài hợp lý. The way that they drafted during the first time that we saw them, wherein they were letting go of heat picks here and there, and that's a lane which they also did let go of this time, but it's not like the Hirara, which is và sẽ là một cái kèo đó đi dừng khá là cơ bản thôi, dừng chịu hài độ. So now that we're on to the second batting phase, Đến với đội ba thứ tư có cái cây sport đi, sẽ là bên phía của Senegal Giants đang kiểu chỉ đi đảo đường với cả EWC liệu ban chắc là xem ban của AP nhiều hơn, tại vì sự là Trump đánh AP rất là tốt. And then try to expand from there. Yeah, one winning matchup is a way to win. Two kind of set them up really well. Go push and have an impact and also. Đi vào cho Kobe còn mở được Kobe rồi. Không phải lạ để từ vị trí của DK Sport. Nếu như mà hôm nay bên phía Senegal Giants thua DK Sport thì ta không cái gì để nói bên phía của đại diện đến từ phía Malaysia nữa đấy. Là một vấn đề rất lớn. Có thể là chiến của Senegal Giants không để lấy ra đâu. Họ sẽ cần kiểm soát trận đây thực sự kỹ càng trước khi bị That would be something like a Paquito, I guess. Yeah, they might try to do that. In terms of Arla, I can see it because they do have the Belleric as well as Zushin, and now the Barat. So this is the Arla pick. SRG, I think they would be okay to just let the Arla go. Thời điểm hiện tại có Barat có vừa cứng, lọc có khả năng là quá chặt mục tiêu tốt đấy. Không phải tệ đâu, nhưng mà là một trận tướng có khả năng phá chặt mục tiêu và khắc chế cho tới đi rừng tốt.
Và đặc biệt là hơn là nếu mà so với một cái bài linh mà chỉ cần cho nó cắn vào thôi thì hoàn toàn có thể tạo được khoảng trống để cho Hira có thể làm và cướp thành công một đường lớn ngay. Nên đây vẫn là một con thứ hai hợp lý. Họ ban vào hai tướng để họ ban vào hai tướng có khả năng ngăn chặn cho việc linh có thể múa. Cũng là một điều dễ hiểu tại vì linh nó rất nhỏ gọn thôi, khi mà chỉ cần không nhặt được kiếm là linh chắc chắn sẽ lên bảng điểm số. Và lựa chọn ban cuối cùng Celebration ban vào từ cân lót ban vào 2 vị trí điểm vàng của Malaysia. Thì tôi định tay một bài điều nước để đặt cho Grant bịch vào vị tướng này nhanh tay. Liệu chắc Grant khả năng cao sẽ bịch vào Esmeralda chăng? Sẽ là một con tướng khác. And honestly, you don't know the roam yet. I mean, I would have considered Hilda, but the fact that the Valeric and the Juicin are just too good with melee heroes maybe might make you think twice about picking up the Hilda. So, other roam options for Yums at this point. I wonder if they want to try a healer. Cầm Renus rồi. Sẽ là một chất tướng đi đường kinh nghiệm có khả năng sắp xếp của Renus. Và anh đang nghĩ, vì tôi đang nghĩ là bên phía Serengo Red sẽ cần Forbius, sẽ cần Bakito. Sẽ cần Bakito. Và lựa chọn Bakito và hai lốt là từ Serengo Red rồi. Hai lốt à? Anh không đánh giá cao hai lốt cho lắm. Em nghĩ để thằng linh vào em cướp. Vâng, một con em cướp đi đường vàng á. Rất bất ngờ từ cái cây spot. Một con heo cướp đi đường vàng khá là căng vì cây spot nha. Rất là heo cướp khá khó chịu đấy nhân. Đối đầu với một bố trong giải đấu thì việc heo cướp đi đường vàng là một vấn đề. Nó sẽ là một vấn đề để cho những thành viên của cây spot, và đây vẫn là một con bài rất nguy hiểm. Nhưng mà chúng ta có thể xem rằng là bên phía Celebration họ bên phía VK Sport có thể xử lý cả đó là như nào đây. Nó sẽ vẫn là đến từ trận đấu lần này. Em không nghĩ là bên Heo Cơn là có thể xuất hiện một giải đấu lớn tầm cỡ như MSC đâu. Cái thường thì Heo Cơn em thấy nó chỉ xuất hiện ở bên phía của FPL Indonesia mà thôi. Ở team đội tuyển như kiểu là Gimpa. Có một thời gian nhưng mà đây nhá, có một thời gian theo cướp đi đảo đường tốt thì anh từng thấy nó xuất hiện trong giải đấu lớn rồi, nhưng mà cũng không đến mức mà hiện tại thì để nói con heo cướp không hẳn này. Nó bị ở dưới kèo. Đây là một vấn đề rất lớn. Em nghĩ nếu như heo cướp này một hai thì có khả năng sẽ gây khó chịu cho Innocent ạ. Thực sự là chỉ cần lao vào và sau đó là chưa ai lên sự là Innocent sẽ phải ăn một lượng sát thương rất lớn đấy. Thế mà Innocent khả năng cao sẽ đánh lùi để cho con bài Heo Cướp này ăn lính trước. Heo Cướp thì có tốc độ ram rất nhanh nha. Có thể sẽ là một trận thua đầu tiên để nó sang với ông thì thắng lên này, và theo như là đứng lại đây bị không của bên phía các thành viên Serengo Red và ăn lại cái đầu tiên. First prop nhiều phía người chơi sông của Serengo Red rồi. Heo Cướp này phần là farm nhanh rồi sẽ đi tìm vào những fan ram để là cái cướp điều lớn. Sẽ không có sự liều lĩnh đâu. Hoặc là cho đến khi tầm đâu đến gần cuối, đặc biệt hơn là một con heo cướp này còn sát thủ nha, sẽ là cái sát thương. Đây là một con heo cướp này sát thương. Innocent né được chiêu 2 rồi phải và Keyaga bị bắn rất đau. Thương đau khổ, căng được vào tường. Vậy như cách trình độ kỹ năng giữa hai người chơi điều vàng này tương đối lớn đấy. Giờ là Innocent đánh rất nhanh. Con rùa đầu tiên đã được cho ra mắt rồi. Thật rằng ở đây Enz gặp nguy hiểm rồi. Enz sử dụng cho mình tốc biến để có thể thoát khỏi vị trí canh điện từ Sekai. Ở đây thì quan nóc còn hiểm sao không? Ram tích chuẩn bắn tại rồi. Không gì nguy hiểm cả. Ở đây thì quyết định Celebration là người khởi động con rùa này trước. Yaga bắt đầu xuống rồi. Ở đây Shen gặp nguy hiểm, Shen phải giữ vị trí tốc biến thôi. Đã bật trước với tắt đèn đi và Sekai lên bắn số người có mạng là Enz. Để Enz tiếp tục lao vào tên đang 300 gram. Ở đây thì Jumps đã bị Yaga
tiến lên bảng điểm số với một pha di chuyển tương đối là đơn độc đến từ Youngs. Nghe nói rồi thì rất là không đề phòng được lực kích này, và đây là một trận đấu rất khó ở phía của các của Groupstage, khi mà thật sự thì nếu so kèo với một con Motorsport và một con theo kết đi đường hàng thì có phục vụ tốt hơn. Một phục ngoài giao tranh rất tốt và sẽ ra một cái tiền đề rất căng cho phía Zaga để có thể tìm sẽ lợi thế về mặt farm đường tạo ra những tiền đề để công nhiều lớn. Thực sự là một cái map ở dòng sông này, và theo cơn tốc độ di chuyển của nó đã nhanh rồi thì kết hợp với map ở dòng sông nơi thì thật sự là nó chỉ cần tầm khoảng 10 giây thôi là có thể từ đường trên đi xuống dưới ngay lập tức luôn. Đây thì có pha giao tranh rồi, bắn nó tung Stormy lên, tuy nhiên Stormy lùi về rất đơn giản mà thôi. Ở đây Hiera trói trên được 3 thành viên, có làm gì không? Chỉ là không, còn quyết định là lùi về mà thôi. Làm energy tốc biến Crab biến lên. Ui, Lucian nằm tốt rồi nha, tìm được một chỉ thành viên từ phía VK Sport nha, nhớ nhau lấy cho mình đi xanh hẳn rất nhẹ nhàng. Lịch đặc nhiệm không? Ram ở đây Ram có phải đi lẻ và Ram đấm Casino đấm trộm Casino suýt nữa phải làm rồi. Yaga sao Yaga hơi liều này, Yaga bị trong choáng rồi nhưng mà không có ai nào mà sát thương cả. Dòng phá Gam có vẻ chênh lệch tiền hai bên đang gần như là không có rồi. Trận đấu rất cân bằng. Đây một rùa này. Ôi, xem ai sẽ là người có lợi thế trước chỗ này. From Yums as Hylos, and they've got a lot of tools. So once GK kind of goes all in, the problem is if they don't catch anyone, can they get out? And sometimes you might see that Dark Knight Falls even đấy là chỉ sẽ có sẽ phát triển của một con ở đây. Con đầu tiên nó tới từ cái spot rồi. Hiện tại thì với cái tổng quan smart của bên phía hai bên thì cái spot họ vẫn nhỉnh hơn. Và cái hai mắt đặt lại thì chỉ đến giờ là trong khi đó mắt anh không có cuốn kịp nhá. Có lẽ 5 mét bật cho mình cái tựa ứng vọng để có thể chạy tầm mắt, nhưng con rùa này trừng phạt tốt là vị trí của Hidra của Sekit, nhưng Sekit đã phải nằm lại cho truy đuổi của phía Seno. Chúng ta thấy rằng là kéo lại về thành viên Farm nên các thành viên của GK Sport và Farm đang tới phải nằm lại rồi. Đấy cho mình con rùa mất đi 3 thành viên của vị trí của Red Giants. Quá là khó. Anh không kiểu anh đang không tin đây là một đại diện đến từ Malaysia mà lại đang đánh ngang kèo với lại một đại diện đến từ khu vực Ghana đấy. Em nhưng mà thật sự là thôi chắc chúng ta lại chờ vào Innocent mà thôi. Lại Innocent sẽ do your magic. Tại vì Innocent hiện tại KD 300 và vừa rồi ở pha giao tranh rùa thì trên là Innocent có pha solo kill và Jaga thứ nhất. Là người chơi Philippines thực sự là rất cao đấy. Mặc dù SRG thực sự là đang khá là quý so với thời điểm 2 năm trước gì đấy, tuy nhiên thì người chơi Innocent thì có vẻ không thay đổi cho lắm. Có vẻ như là bọn đang chậm meta hơn hay sao. Thực sự là họ vẫn định những con bài đang meta hiện tại nhưng mà họ lại không thể nào vận dụng được tốt những con bài này. Nhưng thực sự thì có mỗi con bài Hylos là với Almeta thôi. Hylos thì thực sự trong trận đấu này sẽ phần bị thịt đi. Bởi vì cái đạo tinh vọng của Hylos chỉ đơn giản tạo một cái đề giao tranh, chứ không thể khiến cho thế giao tranh ui lao vào sát thương là nhiều nha. Qua mộtทีZaga đi về đấy cho mình được máu cần thiết. Và chúng ta thấy là bên phía của AZ AZN đi ở đây có thể bị lỡ rồi. Bật chuẩn bị lý hàng 91 để quán ốc chạy về được xe kít bây giờ không có quá nhiều nó mét mà chuẩn bị đã có lẽ nó nổ rồi. Thành viên bên phía sẽ có từ trong bụi lao ra, nó bị bất ngờ có thể là bên phía Facebook sẽ là hai thành viên trong trận không có nhanh lần này mà thôi. Grab sự động rất đau. Đây là 6 hết là biết không? Rồi là đang này cho tiền. Còn tần số thứ 3 đã được cho ra mắt rồi. Thật sự là lượng tiền chênh lệch giữa hai em gần như không có đâu.
Một trận đấu rất cân bằng đấy. Đang như vậy là một trận cân bằng giữa vô địch và một đại diện chưa vô địch. Chỉ có khi vào main stage là chậm. Vâng, thì round có thể có cho mình cái trận phạt này. Tới tầm mét ơi, tốt đấy. Ôi, Gram được trượt rồi, mũi dao người Việt cũng trượt luôn. Gram có gặp hiểm hay không? Gram đang bị 4 thành viên truy bắt. Vâng, và Gram sẽ lên bảng điểm số mà thôi, mạng lấy cho Yaga. Còn Nielsen thì mũi dao người Việt trượt thì Yaga này, nhưng mà thôi, vâng, ở đây nó phải nằm lại choทีmục của Skip. Lấy mạng của Zaga xong Seki đi về thăm lấy. Ôi, Innocent lấy chụp rất nhanh nha. Và thấy được quan đốc đến đây, có lẽ là một bắt con Innocent rồi. Stan lao vào sẽ muốn khống chế vị trí Innocent. Và chúng thấy rằng ui khống chế chưa? Trượt rồi vâng, tốc tiến lên vào chương cuối. Innocent bật cho mình cái thanh tẩy là tốt. Có lẽ là sẽ bị thành viên bên phía đi cây mà thôi. Thành viên họ Tắt đào là tốt đến từ vị trí của quan đốc. Có thể là vì đã hơn cả Innocent cũng rất cố gắng rồi. Hai lốt để xuống hơi muộn mà thôi. Anh không tin đây là celebration. Tại sao vậy? Họ đánh rất dữ. So với khi ở đây là một trận cuối cùng của chuỗi thua của họ rồi đấy. Nếu như trận này mà họ thua thì đây sẽ là một vấn đề. Họ đang đánh ngang trình với một đại diện từ khu vực MENA và họ đã đứng trên vô địch. Và có vẻ như là 99% danh dự của Malaysia sẽ thuộc về bên phía đem về mất rồi. Thật sự là Celebrity đánh trận này rất là lạ. Ra mép bắt được đại diện nhưng mà không thể làm gì cả. Chỉ để đuổi vào AZN nhưng mà đâu phải có thể lấy bị chặt thịt đâu mà đuổi như thế. Đây là một vấn đề liên kết hình của bên phía Celebrity. Năm đến đây thì nhân Seno có muốn lao vào bắt mà thôi. Tam chạy về kịp hồi phục là tốt và hồi phục là kịp trước các speed đuổi của phía hai thành viên. Vâng, và các bạn nên nhớ rằng layup của bên Kickey không hề có free, không hề có Indo đâu nha. Một layup cùng có những người anh em đến từ Campuchia với cả Ai Cập là phần nhiều thôi. Và bên phía của SRG họ thể hiện một cái bộ mặt phải nói là cực kỳ bạc nhược khi mà đối đầu với một đội tuyển rõ ràng yếu hơn, một đội tuyển đến từ khu vực MENA thì rõ ràng rồi họ không làm được gì cả. Và bây giờ muốn bắt ở vị trí của anh chàng Uranus bắt được rồi. Và Innocent là người có mạng theo cất lên nhưng mà bị Cram đấm. Và bây giờ bên phía của team SRG họ muốn bắt thêm người nữa và họ chỉ bắt được một mình vị trí của anh chàng Azem mà thôi. Và cái kia cách quá đẹp đi với Stormy bốc hơi ngay trước mắt. Agan có bài nào cơ này quá lực đi và sẽ thấp màu và Cram lấy được cái mạng của anh chàng này. Còn lót đầu tiên này sẽ thuộc về bên phía của SRG. Anh chàng đây bên phía của Kickey họ đang chưa bóng bỏ khi mà vẫn còn đó là Quang Hawk, vẫn đó là Zaga, cùng với đó là Seno có thể lao ra, có thể cướp lót, nhưng mà tuy nhiên thì với cái timing này thì chắc chắn bên phía SRG họ sẽ lấy được con lót đầu tiên này thành công mà thôi. Họ vẫn đang thắng. Thắng có vẻ không thuyết phục cho lắm bên phía SRG. Đánh tiêu hoàn thực sự là họ quá phụ thuộc vào Gram của Innocent rồi. Gram vừa rồi là một pha bọc lót rất tốt để có thể có cho mình cái mạng của Sen. Thực ra anh nói này chứ đừng buồn nha, anh em nào fan T1 thì cũng đừng buồn nhé. Ông SRG đánh như T1 khó quá, bọn chúng đánh thua đánh phạt như cuối cùng thôi. Đây có nói ra đấy. Quan đốc có lên bảo Ram quyết định không lao vào. Ôi nhưng mà thực ra cái kill spree cho Sekai rồi. Đến cái tầm giờ này của VK Sport thì họ đang lộ ra cái bản cái sự yếu tay của mình. Tại vì bên phía SRG đang lao lên rất cao nhưng mà VK Sport cần một động thái gì đấy để gây ra đột phá pha này. Seno bị Cram đấm khá đau nha, nhưng mà Cram đã liều rồi, Cram sẽ phải lao về tốc biến thôi. Bật cho mình cái mặt sự bóng tối lên vị trí của Zaga. Thấy được là thành viên bên phía của SRG. Ui, Saga có vẻ là không về được. Cram vẫn tìm được một vị trí của Saga. Một tình huống một rồi một thôi. Tuy nhiên thì hình như là Seki bị sát out phải.
Seno trừng phạt rồi. Seno mất cho mình chủ tịch kiếm trận. Và một bắt Ram được nó ui rồi là đâu. không khéo. Hình như là Ui nó Seno chỉ một diệt kiếm nha, hơi đẹp chậm. nha, quan nó bị dối khá nhiều nha. Và có lẽ là bên phía Omni Sport họ đang lỡ rồi. Vậy như là sau giai đoạn đầu với giữa game đánh khá là cân kèo thì đến giai đoạn gần cuối game này thì SRG bắt đầu họ bật lệnh lên. Sự chênh lệch hiện tại là 5.000 tiền rồi. Vâng, có vẻ điều một sự trở lại kịp thời đến từ vị trí của SRG. Vâng, họ có cho mình trụ siêu cấp được giữa đầu tiên. Trận đấu hay không? Vâng, Shen tốc biến với multi không trúng ai cả. Mà sẽ là có thể là một trận đấu thắng đầu tiên của SRG. Một chiến thắng rất chật vật. Có chỉ hai chục. Thật sự là đầu giữa game họ rất chật vật, nhưng mà tự nhiên đến tầm khoảng phút thứ 8 thứ 9 họ bắt đầu họ bật lại lên và họ đánh trả rất gay gắt vào EK Sport, và sau đó là bây giờ họ đang có lợi thế dẫn trước 6.100 tiền rồi. Ra là đầu giữa game họ có thể đánh tệ, nhưng mà đến giai đoạn này họ đã bắt đầu đánh tốt dần rồi. Có lẽ họ đang tìm được bản ngã với cái chăn. Có lẽ là như thế. Ta sẽ chờ con lót thứ hai, nhưng mà tuy nhiên thì cả 10 thành viên đang ở đường ngờ dưới này. Sao Jaga bị bắt lại rồi. Jaga bị ui rồi Innocent bắn đau nha. Killing Spree cho Innocent rồi. Stormy ở đây có mạng sen, giao tranh không lại. Vâng, giao thì diệt chúng. Giao thôi xong nghỉ cây rồi. Nghỉ cây của Lea sẽ vừa thôi khi mà một tình huống quét sạch. Còn bài còn bài Moscow cho thấy Innocent đánh quá bay. Mũi dao hủy diệt là gần như trúng liên tục. Và không nên nói là đây là SRG, nhưng ta gọi đây là Innocent Esports. Innocent and Scrum Esports. 4-0 về phía của các thành viên của Serango Red, một trận đấu rất chật vật từ phía Serango. Họ sẽ cần một cái sự sốc nhận trước khi đến trận đấu tiếp theo. Không thì đây sẽ có thể GK vẫn có cờ lật nha. Kiểu mình nhìn trận đây mình vẫn cảm giác GK có cơ hội thắng. Rất là một đại diện tích của Mena. Thật sự là chỉ mong là Innocent với cả Grab sẽ tỏa sáng tiếp ở trận đấu tiếp theo như trận đấu vừa rồi mà thôi. Nhưng mà thật sự thì bên phía SRG đúng là chỉ có mỗi Innocent và Grab, còn lại không có một ai cả. Cái gì hay thì toàn là do người phi đảm nhận mà thôi. Là rõ ràng luôn đấy. Người nào hay biến lên này và cuối nào biến trúng này rất tốt đến từ Innocent và cuối Grab. Cái lời của anh Bobazen nói năm nào vẫn đúng. Danh dự Easy Saver Malaysia, Easy Saver. Anh mong là cái luồng stream này không bị ai phốt lên, bởi vì nếu với chúng ta Malaysia biết mình nói bên họ Easy Saver họ sẽ giã mình chết. Chắc là không sao đâu, bị ép rồi. Lời nói không có trọng lượng đâu. Đúng à, chứ bây giờ danh dự của SRG nằm ở Crown và Innocent. Còn chỉ 100 danh dự của Malaysia hiện tại đang đặt còn theo với mốt rồi. Một đánh bay rất nhiều. Sau khi giết được người ta ra xong mũi 6 hủy diệt chúng găm thẳng vào quan đốc lên vào điểm số luôn. Làm rất chuẩn đấy. Cơ mà anh muốn vòng lại một chút, có nghĩa là thực ra tại sao năm nay các đội mạnh nó lại bị xuống sức như thế, thì bể tướng năm nay nó rộng hơn. Đấy là một vấn đề khiến cho các thành viên của bên phía các đội có chức vô địch ở khu vực MBL seed 1, seed 2 đang đánh bị hoàn toàn dưới sức, bởi vì một cái bể tướng rất rộng như này họ sẽ khó kiểm soát hơn. Và thêm một cái nữa là tại sao một đường team vô địch như team Philippines họ lại có một cái khởi đầu tệ như thế. Đó là anh nghĩ là rời đi cố hấp và thử nghiệm hình mới, thử nghiệm là xạ thủ mới sau khi sự ra đi của hấp. Thế nên là chúng ta có thể nói rằng là đây là một lý do khách quan mới đang dần trở nên yếu thế và khiến cho các đội trông có vẻ yếu trở nên mạnh hơn trong meta hiện tại.
thì chúng ta cũng phải khá khen cho Hungton khi mà thực sự họ cân bằng tướng rất là tốt. Họ có thể đem quân yêu ra quay trở lại meta một cách cực kỳ là hay nhá. Thực sự yêu ra chỉ cần có vài pha chỉnh sửa cũng như là làm lại một thôi thì lập tức là vị tướng này đã quay trở lại meta, cùng với đó là chỉ cần tăng sức mạnh cho chiến dịch Berserker thì tức Linh cũng đã quay trở lại meta rồi. Trước thì anh cũng từng nghĩ rằng là kiểu khi mà con Aurora nó được sửa, anh có thể nói trong nó có kiểu nó hơi flop cơ, không nghĩ nó sẽ quay lại meta mạnh mẽ như thế. Sự là cái chiêu đây là một điều khá bất ngờ cũng có thể sử dụng và chúng ta có thể nghỉ ngơi một phút thì đến với trận đấu tiếp theo. Game 2 giữa cặp đội trận đấu giữa Groupstage và TK Sport. Đây chúng ta sẽ cùng xem bảng số và bất 14 phút để Groupstage để dứt điểm ở trận đấu này. Đấu là 19 và 11. Trận đấu tương đối là cân kèo của EK Esports ở 9 phút đầu game, 10 phút đầu game. Tuy nhiên thì bắt đầu từ sau từ 10 là họ bắt đầu tan vỡ dần, vì khi đấy các thành viên như Innocent đã bắt đầu là có đồ rồi và thể hiện một làm bắn rất to, cùng với đó là những lần giao diện chúng liên tục Innocent. Thực ra thì anh nghĩ là cái họ đặt họ trong pha bây giờ họ chứ không phải là họ bị gọi là bị thua hay như nào đấy, mà họ đã bị Em nghĩ một phần là Innocent xử lý tốt, tại vì thật sự là một phần là Yaga đánh khá là bỏ với con bài hông cướp này để cho Innocent solo kill tới tận 2 lần rồi. Cũng đúng một phần, đó là bởi vì Yaga cũng đánh rất tốt nha. Kiểu Yaga anh ta cũng có những khả năng kiểm soát ổn, đặc biệt hơn là những cái kỹ năng của anh ta xử lý những pha cần thiết cũng rất tốt. Dẫn đến là VK Esports họ có thêm một đồng minh trong khả thành cấp mục tiêu lớn, bởi vì là một con heo cướp có cái cho mình cái nội tại nó chạy rất nhanh và tạo ra những cái tiền đề về khả năng truy tìm mục tiêu lớn rất tốt, truy tìm vào tuyến sau và kiểm soát một tiền lớn rất tốt, thậm chí check map check vụ được nhá. Bởi vì cái tầm check map của một con heo cướp rất tốt, nó có thể phát hiện được những ai đang núp bụi và phát hiện ra nó. Thành ra con heo cướp nó vẫn là một cái ván bài ổn để mà đánh những trận đấu tiếp theo. Và trong meta hiện tại thì bể tướng của Mobile Legends trong giải đấu lại càng rộng hơn, khi mà chúng ta lại thêm một con bài heo cướp, một con bài đánh rất ổn trong trận đấu vừa rồi và có khả năng sẽ được sử dụng nhiều hơn cho trận lần này nếu như có cơ hội, và các ban huấn luyện có sự cân nhắc. Em mong đến trận đấu sau thì Aurora Gaming sẽ mang con bài Rafaela để đánh với Onyx như cách mà họ đã giã hoàn toàn tem link với Philippines. Anh mong điều đấy xảy ra đấy. Thực sự là Liquid Philippines sụp đổ cực trong vánh luôn, không hiểu tại sao. Liquid Philippines hoàn toàn bị sụp đổ rất nhanh trong ngay trận đầu tiên khi mà gặp Rafaela đi mid nha. Hình như ở game 2 họ phải kiểu trong game 2 họ thật sự phải có Rafaela ấy. Không thể tin được là em cứ nghĩ là ở giải quốc nội khi mà Aurora Gaming pick con bài Rafaela là họ chỉ pick chơi thôi, nhưng mà không thể tin được là ở giải đấu MC họ thật sự đem con bài Rafaela vào, họ bón hành cho Liquid Philippines, một đội tuyển có thể đưa kim vô địch MC. Họ chơi lấy chiến thuật mà nếu mà con đấy giúp hiệu quả thì thử dùng nó chả có theo. Mất gì đâu đúng không? Nghĩa là ở dưới họ vẫn có một cái bù hộ mệnh rằng là cái gì nhỉ? Gọi là cái bằng cái nhánh thua, nhánh 1-1 thì không có lý do gì để họ phải sợ khi mà muốn pick vào con bài Rafaela để đánh trong trận đấu đánh giải lớn cả. Thế nên là họ đánh khá liều như thế là có lý do cả. Nếu dùng hiệu quả thì vẫn nên sử dụng. Đấy là chiến thuật của bên phía Aurora và anh đồng ý với chiến thuật đấy. Lúc này nhà cái đi từ châu Âu. hoặc là có sự can thiệp từ kinh tế của tổ chức Aurora. Đúng không? Aurora vẫn là thầu bởi một ông nhà cái, và cho nên là đâu nhận được chứ nhà cái lại nhạy cảm quá. Tóm lại là có thể là có sự can thiệp về mặt quốc tế, hiểu không? Như kiểu một thành viên ở đấy tự nhiên đang chơi tinh tinh trên điện thoại chẳng hạn.
Nó gửi tối hậu thư ấy. Có các em nhả ý cho anh các trận ấy á. Thằng nào có máy truyền thông tí có gì đâu mà. Làm cái truyền thông cho nó nổi. Ok nó nổi thật. Thắng tội được, thắng một trong những đương kim vô địch rất mạnh. Thật sự nó nổi thật. Điều mà không ai ngờ tới cả. Một đương kim vô địch lại bị yếu thế trước một trong những đội mà xứng đáng top 5 top 6. Em thấy không phải là yếu thế đâu mà là hoàn toàn nằm ngửa luôn. Chứ phải khá nào cả. Anh cho mình với quan điểm của em. Đây xem này một số pha giao tranh nổi bật của Energy mà thôi. Innocent rất hay. Đây thì Linh không có một tí nên là sự khả năng làm của Linh là hạn chế đấy. Đây, xem tôi thích chả làm gì nữa rồi. Bởi vì EK không có đam. EK đến tầm late game họ không có đam, họ có burst, họ có một lượng burst damage khá cao đến từ của Linh và Hellcat nha. Nhưng mà ngược trở lại thì ba trận tướng còn lại của họ thì lại là rất nguy kỳ. Thì là họ lại không đánh lâu dài được. Kiểu có chất tướng mạnh sờ mà cần có cần độ lết, nhưng mà có chất tướng chỉ mạnh được một thời gian nhất định thôi, như là con bài Lusin, như là con bài Ultimate. Thì tổng quan thì đội hình của bên phía EK trong trận đấu vừa rồi vẫn có lỗ hổng. Nếu như muốn đi cùng một con Hellcat đi đường vàng thì sẽ cần một chất tướng có khả năng tạo thể băng cản như là con Atlas. Mà trong trận vừa rồi bên phía của EK họ không có Atlas ấy. Atlas được bị ban thì dùng thì là có phải đưa ra lựa chọn khác thôi. Sự Energy trận đấy họ pick tương đối là ổn rồi, có chắc là chỉ hai lúc là không được hợp lắm thôi. Họ có khả năng sốc sát thương đến từ con bài Pampito và Hera đến như lúc và họ có khả năng giao tranh dài hơi với con bài Hera với cả con bài Pampito luôn. Sự thế lao ra lao vào như là tốt. Hai con bài here Pampito với Hera thực sự rất mạnh, vừa có khả năng sốc đam, vừa có khả năng giao tranh được liên tục. They're thinking against a Harley, they cannot win the side lanes, right? Against a Link, they can outplay that. So I think that's just going to be the strategy coming in from Slangray Giants. They're going to play the map instead of the straight up team fight. Chúng ta sẽ vẫn là ngày qua những cái phân tích trận đấu. Rất sẽ sớm đến với trận đấu tiếp theo trận đấu trong giải MSC ngày hôm nay thôi. Cặp trận đấu đầu tiên ngày hôm nay giữa Groupstage và EK Sport. Anh vẫn muốn trông chờ vào một con Hellcat tiếp theo nha, nhưng mà anh lại muốn một con Hellcat đi đảo đường hơn là một con Hellcat đi đường vàng. Hellcat đi đường vàng không mạnh hơn rất nhiều. Hellcat đi đường vàng không mạnh như thế, nó chỉ được một mức nhất định thôi. Thế nên sẽ là một vấn đề mà bên phía của GK Sport nên cần nên cẩn thận. Như là trận đấu thứ hai sẽ bắt đầu từ khi mà camera cũng đang hướng đến những cổ động viên của hai đội rồi. Còn các thì cũng đã vào vị trí để chuẩn bị cho mình game thứ hai, trận đấu đầu tiên, hay thi đấu thứ tư của giải đấu MSC năm 2026 đợt này. Yeah, especially for GK, because really, you pointed it out. I'm not sure if they want to go for a similar approach in terms of just picking a very unorthodox lineup into SRG to potentially catch them off guard, or probably, you know, them to a certain extent. I kind of feel like they were maybe trying to catch SRG in something and go versus playing to their own strength. Hoặc là thành skill xịn là sau khi cái mây nó cuối tốt định giúp cho cả hai em đều có thể trở lại giao tranh một cách nhanh chóng. Team is definitely going to learn from it. Ta sẽ đến vòng phần bát tịch hay đội đội thôi. The same mistakes that you saw from them, though you could definitely consider it.
SRG this time showed that they were not the same team that we saw Và tại vì cũng cần ban Big up against Pro Esports. cấm Defenny và Moscow để tự EWC Sport rồi. Họ sợ Và họ sợ Moscow từ Innocent. To what has worked. We'll see if that continues with the Fanny and of course the Marcel band on the other side of SRG. Tại Innocent tính bay quá. Còn bên phía Celebrate họ vẫn mang vào từ Marcel thôi. Thực ra là kể cả không có con Moscow thì Innocent còn rất nhiều xạ thủ khác nha. Và kiểu cái architect của Innocent nó nằm ở Moscow thôi. Nhưng mà ta không thể ngoại trừ được việc là biệt tướng của Innocent vẫn rất đa dạng. Em lại nghĩ architect của Innocent là con bài Ranger cơ. Khi mà thật sự là Innocent bắn con bài Ranger lúc lão phải trên 10 mạng đấy. Kể cả giải đấu nhỏ lẫn giải đấu lớn là Innocent đều có khả năng bắn con Ranger trên 10 mạng. Em nhớ là có một đợt là ở giải M, giải M thì phải Innocent bắn con Ranger 19 mạng không ngờ. Sự hủy diệt. Hủy diệt. Còn nhưng mà thực ra thì trong giải đấu lần này thì con Ranger không làm tốt như thế. Nó cần khoảng cách. Con Ranger nó đang không ở trong meta lần này nên là rất là khó chọn. Thế như là chúng ta chỉ thấy xuất hiện một lần Ranger là ở trong tay của Keo Nam mà thôi đúng không chị? Được chọn 3 ở EK bài free ra. Sẽ có ra họ bán họ lấy rồi. Song thường cái mặt là rất tốt. Nếu phải là cái đầu tiên thì sẽ có mà thôi. Nếu họ có pick cho mình con Atlas hay không? Nếu như pick Atlas thì bên phía Seven sẽ lại pick con Valentina mà thôi. Bây giờ họ có dám pick con Atlas không? Mình còn Linh EWC. Chắc là bên kia sẽ pick vào Valentina với Atlas. Không phải tương đối thôi. Nếu bên phía của Celebration pick vào vị trí của Atlas thì sẽ nên lock vào vị trí của Len để hạn chế bên phía GK. Họ cầm Valen họ cướp ulti. Sự kể cả Valen dù ulti nữa thì với cái chiêu 1 chiêu 2 của Valen gây ra một lượng sát thương cực kỳ khó chịu rồi. Rất đau luôn đấy. Again, you already saw them going for an execute Hellcurt in the goal lane. Honestly, the fact that Innocent was able to survive or xem sẽ đưa ra lựa chọn gì. is actually I would say proof of his skills as a marksman gold laner. He just doesn't miss the SOD. No, I was saying that immediate play. Mà xem nó Atlas rồi với Valentina, rất dễ đoán mà thôi. I'm not sure how to like this. And I'm guessing I don't. Đúng là Atlas và Valentina vẫn là một vai trùng. Vậy thì bên phía GK họ chỉ có Lucy hoặc là Edora. Em nghĩ sẽ là nên là Lucy, tại vì nếu như pick của Edora thì Valentina sẽ cướp cái công ty của Edora và cái đi nổ đau lắm thật sự đấy. Còn nếu như pick của Lucy thì chỉ cướp được cái lên xí sang linh năng mà thôi để có thể phát thôi. Pick vào Blue trong vị trí đảo đường rồi. Và anh nghĩ sẽ là Lucy và được plot trong vị trí đi đường vàng. Pick đường vàng sớm đấy. Pick hơi sớm đấy. Thì như anh thế nghĩ thì là việc Big Slot anh nghĩ là việc Big Slot là muốn cấm đi và là muốn khắc vào vị trí của Innocent. Nhưng mà Innocent không chơi con nhiều đến thế đâu. Và có thể Innocent sẽ pick vào vị trí của Ranger thật. Tao sẽ Ranger game này thì cũng được. Tại vì không có quá nhiều vị tướng đâu, cứng cáp lắm. Nên Ranger có khả năng bắn rất tốt ở game đấu này. Deal with the Ling or deal with the Moskov. Sorry, deal with the Claude. Yeah, because I think it. Chờ xem. Khả năng cao sẽ pick vào chỉ đi rừng đấy. Sẽ pick rừng. Barats is available still too. Yeah, to help out in they pick out up Keto. Makes sense. Because again, they need Bakito rồi. Tôi có Celebration. I think the only other option might be cầm Bakito. That one has so many room for errors. Vẫn là một con Bakito đến thực ra không có gì lạ lắm. Could get punished real quick.
Bên phía đây họ vẫn đang thiếu đường giữa cả vị trí DSP thì liệu sẽ ban còn được làm đây em ban Iran hoặc Lucy cũng đượcเอาhai tướng để cho bên phía cái sẽ tiền nữa. What mid lane picks do they not want? Eudora, you know? Yeah, ban out Eudora probably. I have a thought here. We saw that build. Vẫn còn Eudora cho GK nha. Và anh nghĩ là bên phía Serengorex sẽ muốn cấm bắt Lucy rồi, thế chỉ còn Eudora mà thôi. Eudora sẽ ban vào lờ slot thứ 5 luôn. Chắc chắn là thế. Có thể khả năng cao. Bởi vì là Eudora vẫn đang bị quá mạnh, nó vẫn đang bị quá OP ở thời điểm hiện tại khi mà các đội trừ đội Aura Thổ Nhĩ Kỳ họ đang tìm cách khắc chế thì hiện tại vẫn chưa có cách nào có thể counter được con Eudora với cái khả năng dịch chiến trường khá tốt của con Eudora này. Vậy thì liệu bên phía của Terrorizan có cấm không? Cấm đi Brody cho GK Sport rồi. Sẽ nó cho nó cấm cuối cùng. Em nghĩ là Brody cũng có cơ sở để cấm nhá, chứ không phải là không đâu. Nhưng mà Innocent không chơi Brody nhiều đến thế, Innocent lại chuyên về chất con xạ thủ có khả năng độ cao cơ. Và đáng lẽ ra là nên cấm Ranger và cấm tiếp Aurora từ Serengorex rồi. GK có thể sẽ không có tướng để biết. Và khó thì dí bài dưới. Anh nghĩ là nếu mà đối đầu với Valentina thì chắc là dây chuyền chắc. Khả năng dây chuyền thì nó lại là một kèo lợi thế cho Valentina với cái khủng hoảng độ hỏa của mình. Đấy, nên là Lilia, em đang nghĩ tôi có phải Lilia nhá. Lilia có thể là Lilia hoặc là có thể sử dụng con Kimmy. Còn Kimmy cũng có thể sử dụng. Kimmy là bài tình huống trên trận đấu đây thôi. Nói chung là bây giờ thì mình nghĩ là cũng hơi khó để chọn đấy. Disati như phía Serengorex này. Nếu mà sẽ đưa ra đường đi giữa Lào đây giữa mình rất hạn chế ở vai trò đường giữa cho bên phía GK Sports rồi. Bây giờ thì liệu rằng GK họ có thể tìm được bài vở nữa hay không đây, khi mà cảm giác đang hơi thiếu bài vị trí sp thì hoàn toàn có thể gọi là chơi một con nó thiên về khống chế được. Thực ra nếu mà cái cây chơi bài liều chơi mẹ vẫn thích ghi cho khỏe với cái đồng hồ thời gian của mình giúp giải quyết khống chế. Mà chơi thích ghi thế thì meta hơi nhưng mà chơi thế thì meta bị cũ quá rồi. Nhưng mà thật sự thì bên phía của cái cây Big và Valia nha. Còn Valia nhỉ? Được mà vẫn còn Valia. Valia cũng ngon. Ngon trước Valentina luôn đấy. Dồn được nha, tức là đây này, tức là bây giờ bên phía của Terrorizan nếu như đối với chính Valentina trong tay của Zombie sẽ chỉ ăn cắp được cái gì nhỉ? Có lẽ là cái công phá. Cấp phá cái trận này nó hơi hài. Đúng rồi. Toàn công phá là vấn đề thôi. Bởi vì anh nhớ là có một con Valentina của một đội lớn nào đấy họ cầm một con Valentina sợ chỉ có một chút Ignite Gaming thì vậy. Em nhớ Ignite Gaming. Và đây là Dido trong tay của đây là sẽ là một Dido Ram và một con Innocent. Dido đi đường kinh nghiệm và Bakito đi đường vàng. Một đội hình hơi off meta nha, đặc biệt là khi có Disasi và Dido thì đây là một ván bài khó. Cao là theo với Groupstage sẽ có một chiến thắng dễ dàng mà thôi. Thực sự một line rất đẹp từ đại diện bên phía Malaysia rồi. Anh lại không đẹp, anh không nghĩ nó đẹp, anh không nghĩ nó đẹp. Anh lại nghĩ nó bị dị nha. Em thấy nó khá là đẹp đấy, tại vì con Daedot là giảm giáp rất đau rồi. Khi mà Daedot giảm giáp thì đương nhiên là Pamito cùng với cả DNC chắc chắn sẽ được hưởng lợi từ cái giảm giáp đấy và họ có thể lao vào sâu sát thương ngay lập tức luôn đấy. Anh sẽ xem
liệu VK Sport sẽ có thể thắng cái này nó không vui. Innocent đứng giữa đấm luôn vào xem rồi, rất đau. You know what? It's pressure. Sau đó anh ta đi xuống đường lên. Already burning a flicker early on from Chen. We know how this mid lane goes. Obviously, as a glue, you can go ahead and heal some of this back up. But yeah, I think the pressures there are definitely. Một bài đá đốt thì sinh ra để khắc chế Esmeralda. Thảo nào họ biết vào bài đá đốt là phải. Mà nó kiểu gì nó mất nửa cây rồi. Bây giờ thì sao đây? Seno vẫn Seno vẫn đang phao cái trận này có lẽ dồn cho Seno và Yaga có lẽ mới ổn thôi chứ không thể đổ vào con khác được. Cram đánh vào vị trí của ai khá đau nha. Thực sự lần đây nó khắc chế hoàn toàn Esmeralda rồi. Esmeralda không thể làm gì được luôn ý. Ở đây thì Innocent 2 đồng nữa là Yaga lên bảng số đấy. Đây cẩn thận. Để rất khổ. Đây sao đây, 3 thành viên nhằm phát hiện ra rồi. Làm vào nữa đâu. First, second turtle, going deathless, and making sure you get that scale on. Cram has to be careful on a hero like Dairoth. Theo đường dưới này vị trí của Yaga đang gọi là tỉ thí một tí với vị trí của Sinocen, còn đây một cái hướng mà chẳng tốt khiêu khích tốt vị trí của Sen nhưng lại hạ xuống kiếm hạ đường tới vị trí của Seno. Hai bên thì có lẽ lại vẫn gọi là vẫn câu diện nhau thôi. Con rùa đầu tiên trận đấu thì chuẩn bị xuất hiện rồi. Từ trên này thì hơi khổ cho vị trí của ai rồi, ai sẽ hiện rồi chứ qua. Tự nhiên không lao vào nhỉ? Chưa có những cái cướp sát tới vị trí của Quan, bây giờ thì mới có. Nhưng làm gì đây? Hồi phục nó rất nhiều cái vị trí của Quan. Tôi khi mới nhận được vật lên, Sen khá yếu, Sen có vẻ số không, cơ thôi là không. Nhưng lại có thông minh, double kill. Bây giờ thì lợi thế thuộc về vị trí của cái eSport rồi. Quả như là một tình huống gọi là giao tiếp không tốt đến từ Innocent với đội cả Sekit nhá. Khi mà vừa lấy Sekit đã bật chiêu cuối rồi thì tôi cứ nghĩ là Sekit sẽ lao vào cùng với cả Cram thôi. Tuy nhiên thì Sekit lại không lao vào và sau đó là khiến cho Ens có thể lùi về được. Sau đó thì thậm chí em lại còn trả sau đó thì kết hợp với cả cái chuyên tuyển cái trận nữa đây chưa có lại tình huống lần này. Đây một pha tình huống mà sau anh ta chờ cái những cái cướp sát cùng lượng máu rất nhiều ở vị trí của Quan, nhưng lúc này thì cái góc đẩy lùi của Quan Nót là có một góc đẩy lùi rất khéo để khiến cho các thành viên bên phía của team sau đó không có góc để chạy. Còn đây với tình huống hỏa Ê bắt đầu đánh nhau rồi vị trí của Quan có vị trí của đó là Sekit tới rồi tới vào vị trí của em nhưng không được khi mà có thanh tẩy ở vị trí của anh chàng này vẫn sẽ là ổn thôi. Đường giữa này thì vị trí của Yam có lẽ sẽ hỗ trợ cho vị trí của Tommy lấy được con cỏ tung tăng này và đã lấy được thành công. The guy drops the Tempest of Blades. Instead of going for all the swords, he backs off for a second to sidestep the Dairoth ult. Ở dưới sẽ cần phải chờ nha. Có vẻ như là chỉ cần một tí lên bản điểm số thôi thì Ens lại trên kéo Cram rồi. Rất ảo. Không, nó là cái double kill đây anh ạ, nó là cái double kill với một ở giai đầu tiên là rất khó cái đấy. Xong rồi. Seno khó cho Cram rồi. Được một kiếm quá hay vị trí của nó Seno. Vâng, rất nhiều meta linh có vẻ bắt đầu trở lại với cú lướt 4 kiếm cực kỳ vượt. Thì những người chơi đi rừng đều tình huống mà lấy cái từ bẫy được sử dụng sắp vào Sen chắc chắn sẽ phải nằm xuống khi mà không thể nào kịp gọi là chạy đi cả, không kịp tốc biến, không kịp làm bất cứ một cái gì và sốc tường cực kỳ nhanh. Đó là Sen đã phải nằm xuống gỡ lại một mạng. Nhưng đây vị trí của Jam đã cố chạy, Jam có chạy được không đây? Từ Atom có phá được sử dụng lên nhưng không được rồi. Yaga ở đây, Yaga đồng được có phá lên mua bảo tôi tăng đây, đồng được có phá các bạn được tăng đây không? Yaga không bây giờ Sekit cũng sẽ phải đi theo mạng tốc độ vị trí của Seno rồi. Với vị trí của Tommy phải tốc biến để có thể chạy đi thêm 2 nhịp nữa. Innocent ở đây, Innocent đi tìm thấy Innocent cố gắng lướt đi, lướt còn bờ tường rồi nhưng vị trí của Quang Cóc bật chu cuối lên có thể thả cấu tiếp vào nhưng Innocent vẫn chạy được với độ cơ động của mình. Nhưng Cóc rùa này sẽ tục về vị trí của VK eSport. Có thể hai trận đấu này đã thuộc về VK eSport và họ đang dẫn trước cho mình tới là 1.400 tiền nhá. Ở đây Sen gặp nguy hiểm nhưng mà Sen đã dùng ra rồi, không gì nguy hiểm cho Sen cả. Vâng. Giờ thì sao? Đã đổ đường đến từ đây rồi. Cái điều bây giờ thì vị trí của điều quan trọng nhất của tất cả của các đội của hai đội bây giờ thì sẽ cần phải tiếp tục duy trì lợi thế của mình để có thể hỗ trợ cho Seno và Yaga có thế để bắn. Đừng dựa còn đằng kia thì sẽ phải để cho một
để cho Innocent có thể lên được game và Sekit phải được xanh. Tại tôi đang thấy anh ta chưa xanh lắm thì chưa xanh lắm anh ạ, chưa xanh lắm anh Phương Đông ạ. Còn giờ thì sao đây? Còn giờ thì ôi Innocent kia. Ôi ui Innocent vẫn còn máu nha. Vẫn ổn nha, vẫn ổn nha. Ở đây Seno đẩy lẻ từ dưới rồi, còn chắc chắn là sẽ đẩy cho Seno mà thôi. Còn Linh 202 và được free farm ở bên bên dưới thì thực sự là tăng cao là sẽ sắp có cho mình cái bóng vớt hát mà thôi. Đá xanh ra chứ không phải là đùa đâu. Còn bây giờ thì vị trí của Seno có cái quên vào vị trí của Diocen ở góc tường dưới. Solo kill thành công từ người chơi đi dừng bên phía của team VK. Đường giữa này Sekit đang có muốn chạy đi lấy cho mình đó là cái chỗ cuối từ vị trí của Tommy. Lấy cái chỗ cuối của Sen tôi nghĩ là không ổn lắm. Sekit sẽ phải cố gắng chám vào để thủ lính nhưng mà đường trên này thì có vẻ hơi khó nên vị trí Quam mình rồi mình bút thành tiền của cái cầu lên hỏi thăm thì thôi cầu nguyện đi anh ơi, không cứu được đâu. Ok, lựa chọn vào con bàn này nó đang hơi sai nhưng từ vị trí của Dragon Giant rồi. Ở đây đã né lên cái vậy. Thực ra thì không phải sai đâu, mà mỗi khi chúng tôi bình luận khi mà cầu con Rốt thì đều thua hết anh ạ. Ôi trời cổ tôi, có đây vị trí của Sen. Ở đây là các con dấu thứ ba sẽ thuộc về bên phía GK thôi. Dựa trên lịch tiền hiện tại là 42 nhiêu tiền rồi, còn trên lịch tiền rất lớn ở phút thứ 7. Vậy đánh nhau à? Vị trí của đây ui bắn nó lên bắn xuống lên tức. Nhưng Sekit mình tìm thấy Sekit có phải đọc số không? Seno quăng lướt được rồi, chủ tiêu trận được sử dụng. Yaga hạ được vị trí Innocent rồi, trong khi đó ai em vẫn đang có quẩy ở trên này, có một tình huống ngồi lên trên vị trí của Tommy nhưng không đủ máu. Và Seno còn Seno chạy được không đây? Có cho mình trừng phạt nữa để có được cuộc chạy mà anh ta chạy được rồi. Vâng. Ở đây thì sao? Thì sao đây? Thì mà Jump bị quấy lên đầu rồi và Sen có mặt của Jump. Vâng. Rất nhiều thứ bây giờ có ngày càng khó cho Dragon Giant rồi. Vâng, rất nhiều lời thế đang triển khai, họ đã vấp ngay ở map này, khá đáng tiếc gọi là map mây. Nhưng mà mỗi tội là cho vào bên phía của SRG họ vấp thì lại quá nhiều cỏ. Vâng, rất nhiều gọi là thực sự thì chỗ họ vấp nhiều cỏ quá nên là họ mới chỗ họ đi quá nhiều cỏ nên là để cho một con Ace quá xanh mà khiến cho vị trí của Cram bị không được chơi game. Ace của một con đứng rất trí. Bây giờ thì tìm thấy vị trí của Yaga rồi, có cho mình đó là mà trận tốt. Trong khi đó thì Ace chủ động lao rồi. Ôi rồi sao mất trận cuối từ cái trận rồi, có đây vị trí của Sekit kịp lướt về. Sekit có gì làm gì không, cơ sẽ là không nhưng mà Sen vẫn lại lướt về được. Seno có thủ được giữa tiếp tục quẩy giữa vòng vây các thành viên của team SRG. Bây giờ thì tôi đã cảm giác là cái chiến thắng của SRG đang bắt đầu mỏng manh vậy, đang mỏng manh hơn bao giờ hết. Là cao sẽ là một đều mà thôi. Anh ơi, từ cái tình huống ép như thế này thì thực sự là không thể là bật được cho SRG đâu. Ở game trước thì họ tranh lệch không nhiều như này đâu. Mình cứ bình tĩnh bởi vì lời nguyền của VN nó vẫn tồn tại anh lên bình tĩnh từ từ. Không thì khả năng cao là hơi nguy hiểm đấy. Bên cái cây trận này tôi nghĩ là cái cây sẽ đấm vào mặt anh vì cái tội là dám nói trước bước không qua anh ạ. Trận này hơi nguy hiểm rồi. Bây giờ thì Quang Cốc vẫn có cú thả cầu lửa thả cầu lửa vẫn là ổn. Hiện tại chênh lệch tiền đang là 7k7 tiền, rất nhiều. Seno thì KDA là 402 rồi. Khả năng GK thua trận này rất thấp trừ khi có một pha bốc có cặp lặng có GK mà thôi. Chưa sự với tình tiền này mà thua được thì tự là cũng hết cứu cho GK mà thôi. Ôi Jam có một góc đường nhá, Jam có một góc đường nhưng đằng kia thì vị trí của Yaga đẩy trụ rất nhanh. Đang là người thích dài, ta chưa có thanh tẩy nhưng Jam có lẽ liệu có đủ sức tốc vị trí của em này không tôi chưa biết. Seno đã có cấp 75, có bổ đỏ này sẽ thuộc vị trí của Seno mà thôi, một cú chọc tốt để có thể lấy được cái trụ này. Và bây giờ thì sẽ tiếp tục ép. Còn Lock đã xuất hiện, còn Lock từ 9 và ba cái sóng trụ thì vẫn còn nguyên. Nhưng những lần thứ sau tôi chưa biết là liệu cái sóng trụ này còn nguyên hay không nữa, vì cái tấm đích được sử dụng trên vị trí của Linh để bay thẳng xuống đường dưới để có thể dọn lính, lấy thêm một chút tiền nữa để có thể nâng cấp thêm cái trang bị của mình.
Sen đằng này thì tôi đang nghĩ là đang trở thành một con Sen hơi quỷ, khi mà có lẽ là anh cũng biết tới anh cũng biết tới nhân vật ở Kung Fu trong bộ Kung Fu Panda, đó là vị trí của Sen, một ác nhân, xong cũng hợp tác với MLBB. Mỗi tội hơi đáng tiếc phải lập tác với cái anh Linh, nhưng mà nhìn nó không được đẹp lắm, nhưng nó vẫn ổn anh ạ. Còn Sen trong trận đấu lần này đang đánh gọi là cũng không kém gì vị trí của Sen trong Kung Fu Panda, thực sự luôn. Đáng Linh cầm vừa skin lo sen thì hay biết mấy, nhưng mà tuy nhiên là sự là các tuyển thủ rất thích cầm con Linh long giáp này. Có lẽ kiểu cảm giác là nó liên quan tới theo tôi đoán nhé, câu chuyện nó liên quan tới thuận tay và cảm giác tay, và thứ hai là cái kiểu là bởi vì quan trọng nhất của một con Linh đó là nhận được ít nhất là 3 kiếm, ít nhất phải là nhận được 3 kiếm. Đối với một tuyển thủ chuyên nghiệp là phải nhận được 3 kiếm thì nó mới là một con Linh đạt tiêu chuẩn, đồng thời phải hạ được một mạng, sau đó sử dụng phi tiền tàu huyết để chạy. Đấy là một con Linh tiêu chuẩn. Còn một con Linh không tiêu chuẩn là một con Linh nhận được 2 kiếm. Đấy. Một con Linh nhưng mà nếu như Linh nhặt hai kiếm nhanh xong bắt đầu phi điểm tập bích lên tờ sâu xuống và nhặt 2 kiếm nữa thì cũng là một con Linh hay nhá. Tại vì lần trước là một trước là tôi có thấy con Linh đấy, con Linh nhặt 4 kiếm rồi anh. Con Linh đấy là con Linh nhặt 4 kiếm rồi. Mình phải chơi Linh nhặt 2 kiếm thuần với mặt đất cơ. Ai chơi kiểu thế lại gọi là chơi tay to rồi. Mình đây rồi. Ôi ở đây ra kìa, đây ra lên vào điểm số. Vâng có xây cái chưa phải là số con lao tôi vô tình cùng trắng vào vị trí của trăm nhau ở đây câu có cùi ép trụ thì lấy được một trụ vô địch giữa thì tôi lại bóc cò anh ơi, lại bóc cò không, game này thì không có đâu, khi mà một trụ được một người cũng lời mà. Ôi ở đây trăm kìa. Ôi, Linh biết tự mình một rồi. Đây quả năm kìa, sao mà năm lên bản số rồi. Ui, ai sẽ có một cú làm quá tốt để có thể tạo cái Teno double kill. Teno vẫn đang quá. Vâng, anh không phá, Innocent rồi, Innocent có lên bản số hay không? Không được không? Tôi nghĩ là khó, không lấn được rồi. Teno có mà, Killing Spree, còn một vị trí của Tommy. Bên kia, trong trận đấu này không đấy. Có lẽ là chúc được rồi. Con xe còn đầy máu. Một đèo rồi. Không, Tommy ở đây cố gắng không tủ được khi mà chủ tịch cái trận được sử dụng. Teno cố gắng lên thêm kỹ năng gót lại trong vị trí của Teno. Và đó sẽ là chiến thắng lên trong cái cây 1-0. Chúng ta sẽ có bắt và liệu rằng kịch bản có lặp lại không ta? Anh ơi, kịch bản có lặp lại không nhỉ? Phải với nước không? Có lặp lại chưa? Từ chắc là không đâu. Tôi lại flashback hôm 23 thì phải. Flashback hôm 23. Từ anh ơi, tôi đang hơi đau đầu tí anh ơi. Anh ơi, liệu có flashback thật không? Bây giờ và Terraron Dead lại đi thì chúng ta sẽ lại có là 100% gọi là Malaysia last hope lại là Team Vamos, khi mà Team Vamos đã chính thức có về đi tiếp. Nếu sẽ sao gì mà không đi tiếp, tôi nghĩ là NRG nên xem xét lại việc tại sao họ lại như thế. Sẽ là con bạn này đốt nó ha. Nó đang tương đối vô dụng. Và ở đây xem là hai lại đầu thật sự. Ui, lại còn xem ta sẽ phá số kim này. Không cần chú tìm kiếm trận luôn. Vẫn giết được Innocent. Ui rồi, quả thao các tay nó phải gọi là vẫn gây lòng người anh ạ. Còn đây là một tình huống mà muốn bắt đầu vào videoกัน. Cứ phải gọi là múa đâm, gọi là đâm vào rút ra các chị em, gọi là chắc là tôi nghĩ là không lên nói nữa, sợ vi phạm tiêu chuẩn cộng đồng quá. Nói thêm các nữa là vi phạm tiêu chuẩn cộng đồng, bị YouTube có gợi chúng tôi hơi khổ tí, nhưng mà một con Linh thực sự gọi là rất mượt mà và nhịp nhàng, đều như này xe hàng luôn. Đấy, và trong cái trận này anh cần chấp công nhận lên, anh cần chấp luôn. Vâng, lập bàn này, ở đây mình đập mạnh hơn được không anh? Đập mạnh hơn cho tí đi. Nhưng mà từ từ sao cảm giác có thiếu nhỉ? Tôi chưa để ý được cái bracket sau trận đấu ấy, thì phải. Tôi cần cái bracket sau trận đấu. Hôm trước có không anh ơi? Mấy hôm trước có bracket sau trận đấu không anh đâu ơi? Mấy hôm đầu thì không, mấy hôm sau thì trong giai đoạn đánh bắt đầu từ 2/2 thì bắt đầu là không có. Ok. Rồi ok, em đã cập nhật được thông tin. Ok, tầm này thì mọi người có thể nói trực tiếp, em đi tắm để tí nữa em còn đi xuống kết thúc nữa. Nói chung là
Yep. Mai em cũng tiết lộ lịch trình luôn. 6 giờ em dậy, 8 giờ có xe, em 8 rưỡi lên xe trở về nhà nha. Mai anh thưởng để mai sẽ thuần cát luôn và mai là không phải đỡ mai là anh nói cái gì anh? Và mai thì sẽ là luồng phát stream đến từ vị trí của XMLB và anh sẽ quay về vị trí cát và cát theo thời gian. Khá là vui, đỡ mệt hơn bởi vì thật sự anh bị buồn ngủ rất nhiều. Anh thấy vui lắm luôn ý. Đây là 12 phút à? Ui. Nói chung là anh đã trải nghiệm được cảm giác của em rồi đấy anh. Đấy, những lúc em cảm thấy mình là anh nằm anh cát mà anh buồn ngủ đấy, anh kiểu anh ngáp xuống rồi anh kiểu thiếp những này không biết luôn đi. Nó rất là mệt. Thực ra có những lúc em còn ngủ trên cái thời điểm em còn cáp cho giải em MCT China Master em cũng có lúc buồn ngủ mà. Ui, trừ mấy hôm trừ trận có The Keeper thì sao không ngủ được. The Keeper một cười vậy. Chúng ta hình The Keeper đến khi nào mà đến khi nào mà Icarus có một tinh sát. Đấy, thế thôi. Yeah. Ok, cảm ơn các bạn có thể nghỉ ngơi trong cái lát khi chúng ta đến với trận đấu cuối cùng trong cuộc đối đầu giữa đội tuyển Gekken Esports và team Terror Red Giants. It demanded so much more win conditions for SRG to pull off. It demanded that Sekai's actually got all the space in the world. Dám chơi Xeno 2 kiếm. Tôi chơi đấy làm sao nào? Ông có ý kiến gì không? Tôi chơi Xeno 2 kiếm vậy. Nhưng mà thực ra Xeno 2 kiếm thì vẫn ok, không vấn đề gì cả, anh ta vẫn mạnh nha, vẫn ăn được ở bên phía của Terror Red Giants. Đây là trận đấu cuối cùng trong cặp trận đấu đầu tiên, của ngày hôm nay. Caster đã sủi rồi, còn mình đi với anh em thấy tôi. Anh em thấy thông cảm với tôi thì em ngủ chút đi. Không có. Rồi Caster rất buồn ngủ nha anh em. Nếu mà anh em nào là Caster và anh cũng phải thương anh em đội Caster bên phía tôi mỡ nữa. Anh em phía tôi mỡ cũng rất là chăm chỉ trong việc cast giải để có một cái luồng stream chuyên nghiệp. Có tôi chỉ tổng nghiệp dư thôi, cho nên là cũng bình thường thôi anh em. Nên là cũng chỉ đơn giản là thằng vui qua ngày thôi. Còn bên phía anh em bên phía luồng stream của bên chính thức của Topper thì đây là một cái chuyên nghiệp luôn. Cho nên là bên phía họ thật sự phải có một sự áp lực rất nhiều về mặt chuyên nghiệp. Nên là tôi chỉ là vui qua ngày thôi. Nên là anh em có thể xem hoặc là có thể để ý một câu tí. Vẫn có xem chúng khác thì để ý một câu tí nữa. Already necessary for him to participate, but for the most part, now that it's taken away and you have to see Innocent on a Paquito, technically it is similar because you kind of can do it in terms of the same approach, but the fact that they had to focus so much of their attention on just Sekai's, and Sekai's being the sole carry of the game, I think really hurt them a lot because that was shut down by GK and they had no other fallback to resort to. I'd be curious to see Yisun Shin's win rate. I think it's quite low. I'm not sure if I've seen him win actually. I don't think so as well. I don't think Yisun Shin has won as well. Part reason is because he needs time, he needs items. Bên phía đội ngũ caster nước ngoài họ đang không hề nghĩ rằng là một kịch bản của cây thắng Serengo Red Giants. Và nếu như thực sự Serengo Red Giants thua cái cây sport đầu lần này thì sẽ là một cái vấn đề rất lớn của vì cái Serengo Red Giants đây. Một kịch bản rất khó dành cho phía Serengo Red Giants. Bởi vì cũng đúng thôi là thật sự bên họ đang đánh rất dưới sức cho một đại diện từ vùng Mena. Đáng lẽ ra họ nên hoàn toàn áp đảo một đại diện từ vùng Mena, một đại diện mà không hề có quá nhiều người đánh giá cao. Họ thậm chí là đến việc là tham gia giải đấu thì họ còn không thể tham gia thường xuyên. Đây thậm chí là một đội danh hiệu rất hạn chế. Đúng rồi, chúng ta có thể nói là tại sao lại pick Jesse như trận đấu này. Bởi vì Jesse không phải tướng mạnh,
để lựa chọn trong trận đấu lần này một chút nào cả. Mà sẽ cần rất nhiều sự khéo léo. So he cannot escape that much when you're going up against an opponent that is basically much faster than you. And you know, lo and behold, Ling is much faster than you, and the damage of the Yushin can't kill him before the Ling. Ngay cả Ling cũng có tốc độ chạy nhanh, có tốc độ nhanh hơn một con bài Yushin. Cho nên đấy sẽ là một vấn đề rất lớn. Trong trận đấu về bên phía của Celebrated là trường hợp mà Yushin đi rừng. Thật ra thì phát vừa rồi thì bên phía cũng trở nên bị rất hạn chế. Dành cho phía của Celebrated mà bị bóp đi rất nhiều vì đi rừng mạnh, đặc biệt hơn là bị cấm đi vào Hinara rồi. The pistol response, this one, the Valier. What good is he? Well, see this area? This is all Valier. If you're out here, this is already looking like an ice cream cone. You guys cannot do anything against a Valier. Valier is basically the mage equivalent to a Melissa, right? You create an area where no one can get in. So now, let's look at all the juicy clips here. What I want to show is actually the mini-map. See how Slagore Giants, they're in red. Look at how close they are, right? This is like 5 minutes into the game and their draft wants to team fight. But then we'll see what happens. Just ignore Slagore Giants and then look to the side. This is what Slagore Giants has been doing. This is unprotected, right? You see this? Zeno is solo farming. He's grabbing the turret as early as the first 6 minutes of the game. And then all the while, SRG, they are getting what? Nothing. They're not getting anything. So this is already losing the macro based on the draft. But then we're gonna look at the later stage of the game, and the one that I really want you guys to focus on is this, right? The Valier is here, and yet you see Slagore Giants, they are here. They're all separated, where there's a clear line that the Valier is making, saying that you cannot cross this line. If you can't cross this line, then you basically cannot fight anything. This whole area right here is controlled by Valier. Nice rectangle. And this happens quite a lot of time. Imagine one hero denying that big area. That's huge. That is amazing. The fact that Slagore Giants had no real range lost them the game. Great segment, LaFell. Great analysis as well. And great mic hold. Well, I've considered reaching over and going, do you have anything to say about which one? just whatever. I just wanted to get involved in holding a mic to you. Okay. So for me, thank you. This is how it feels like to actually have the mic. I would say really the Valier was what made a big impact in that game. I agree. Okay, that's enough. I think that's sorry to sound injured. You did that for that long against him, with him? What? Oh yeah. Wow. Yeah. Wow. Did you see me switch my arms? Yeah. Like, mid? It's okay. Even nice who struggle. Really? Yeah. He was like, oh, now I see why. I was wondering why you're reaching over with your right. I feel better now. She's getting sore. Listen, I do want to hear about that. If you hang out with me, Brigida, we're having a workout. Wait, what? Pause. But you know what I mean. Pause, LaFell. What the heck? Yes. What? What the heck? Okay, Valier. You haven't gone to the gym yet. Yeah, I don't. Jom lah. Aduh, hai dini. Valier, Brigida. You were making a point. I interrupted you. I apologize. I'm trying to get you back to that. If you don't have anything to say on it, that is okay. I can move us on to a different conversation. It's okay. No, I really feel like GK 100% won that draft. Yeah. And I don't know whether Slagore Giants like anticipated that or they were just as surprised. But hey. Salutes to Coach Costa Rica. GK won game 1, and now there's a real possibility Slagore Giants, being one of the favorites, gets eliminated here and now. Came to victory for GK, bringing it back. SRG started strong, and now they are potentially facing a do or die situation. But they've been there before. They're kind of comfortable here. M6 saw them do it again. And we'll see if this is just another part of their story or if this is the end. Remember, the winner of this will advance to the lower bracket between Onyx and Aurora Gaming. We'll see that game come up a little bit later, but either way, challenge is just beginning. It's like from bad to worse. Yeah, I know. It's like, hey, congratulations, but also it's gonna be pretty tough. By the way, Slagore Giants, they are first pick here. GK is on the second, Hispanic Rivers, and Slagore Giants, they already banned the Eudora as well as the Harley. And the Moskov has been banned out. So I feel like Slagore Giants,
if they want to play how they usually play, which is those side lanes, they might have to consider picking up the Ling early and then later on picking the Keto. Because, oh, by the way, ladies and gentlemen, we have a sub here. It looks like Sakai's will not be playing in game number 3. Oh! It's going to be Uni substituting for the jungle role. So wow. Wait. I don't know whether the draft is going to change now with Uni playing or not. What's happened here, Brigitte? Your reaction tells a big story, but we can't see it on broadcast. I think it's just more on my emotions of being shocked and disbelief that it's not Sakai's playing in this do-or-die match. Let me ask, because I'm coming in and wondering. I've not seen this before or in this moment in MLBB. Does this mean Sakai's wasn't performing? Does this mean they feel that Uni can provide a hero pool that's better in this matchup? There can be an angle where you could consider that, but also maybe SRG just wanting to switch up the plan overall, because there might be some difference between their playstyle when it's Sakai's and when it's Uni, and that is something we will actually get to figure out here as we get to see the draft and how does this change the draft for SRG, because they went for very similar bans. The Hirara is open again. We can see Uni on the Hirara if they want to consider that, but you have the Ling option as well, and they banned out the Eudora. Yeah, at this point, it really is your own flavor, because Uni can definitely... Well, I haven't seen him use the Harara, because it's still a very new pick, but you know, when the Ling was meta, Uni was pretty good, because in Malaysia, Sakai's is the #1 jungler, and Uni was the second, but honestly, after MSC, it looks like Air 44 might be taking the #1 spot. We'll see how Uni performs in this one against GK, because again, this is elimination. This is very serious. And this is nerve-wracking as well. If you're Uni, all eyes are on you. But the good news is they let the Harara through this time around, and I think that is a big part of the win condition. And remember, 73% win rate. That went up in game 1 as they won with the Harara yet again, and the Ling lost. So now, see if they can improve upon it with a response pick of the Freya finally let through, and on the side of GK Esports alongside Zushin. Yeah. I would say this is pretty smart because they picked up the Freya. Chúng ta sẽ quay lại phần ban đích đến từ cái hai đội, và chúng ta thấy rằng là bên phía Celebrations có cho mình còn bài Hirara rồi, và sẽ khó có cửa lật để cho phía BK. Thật sự trận đấu này họ đã mất sẵn con bài Hirara, mà sẽ là một ván bài khó khăn cho các thành viên bên phía của BK Sports Team. Họ vẫn có nghĩa là họ đã lấy cho mình được bài Freya và Xin, nhưng mấu chốt của trận đấu vẫn nằm ở con bài chất cứng đi rừng. Việc cấm đi lại là Big và Mapito và Brody đến từ Celebrations nha. Brody is one of those, and I think the Paquito is also a takeaway, because I think Brody, there are some tanks that he can deal with, or fighters in the gold lane that he can deal with. A Paquito, not so much. So what we're waiting to see is that Brody, kind of just like Moskov, he has a stun with his second ability, and if he wins the lane, level 1, level 2, he can freeze the lane, deny a lot of minions, and basically win off economy at that point. So Snagore Giants, this is a different way that they're drafting right now. Yeah. But still with the identity of having very strong side laners. Yeah, still playing around their sides, I feel, and Uni might just change it a bit because we haven't really seen his playstyle yet. Yeah. Don't know the kind of jungler that he is. We know for a fact that he's on the Hirara, but how does he activate? Like, Chọn cầm vào Linh cùng cây Sport rồi, ở lượt trận thứ 2 của hai đội, và thấy rằng là bên phía của cây Sport quyết định cấm đi, cũng là YV rồi. But SRG can respond to. There are still roam options they probably don't want to go up against. The Belleric we also mentioned, they might want to consider that taken out. But they focus on the Esmeralda. Yeah, you don't want to add more counters to your lineup. Valentina, most likely. Bên phía Celebrations thì cấm đi đó là Esmeralda rồi, không muốn thấy Esmeralda quỷ lần này. Cái đó vừa rồi có lẽ là một con Esmeralda đánh rất là cháy các thành của cái Sport. Both teams, she's been picked before in game 2. I'm curious if they let her go here and they look for a different mid option.
I guess mostly depending on what the fourth pick for GK is gonna be, maybe, because at this point it's just really nothing that you get to take from your ultimate. More so, the range is also gonna be lacking again to a certain extent. Although you have the Brody, and honestly, Brody is probably one of those marksmen who just really thrives when it comes to range. But other than that, it kind of might limit them a bit more if they go out in the Valentina again without knowing what the EXP is gonna pick. If it's not just really gonna be a heavy duty ultimate that they can pick up. But there goes the Did they like the Valier? That's the other question. Did they like it? And they say maybe we want to consider that as well. Color band. Into this lineup, mà lựa chọn và gác tốt KK cái tự chí của cây sport rồi. Nếu mà gác tốt KK thì sẽ cần Alip. Để tự ký cây. Ôi, gác tốt KK sẽ bị thuần một dạng chất tầng đỡ đòn vào sau khi được tạo tiền đề, chứ không phải là một chất tầng vào trước. Chứ nếu mà vào trước thì đấy không phải là một vẫn là hợp lý. Chỉ có khi các bất hoại của con bài các tốc KK là hợp lý trong việc sử dụng được vào trước danh thôi. Còn cái khả năng lân thì đấy không phải là một điều nên sử dụng. Và tôi thấy là Kimmy. Đúng rồi, tiếp tục là con bài Alice và gác tốt KK để từng chừng cây sport. Một trong những combo rất mạnh trong meta vừa rồi, khi mà chúng thấy có sự vận hành rất tốt của bên phía Ignite Gamingในtrận đấu hôm qua. Và tiếp tục là một sự thử nghiệm lần thứ hai trong những giải đấu MSC lần này, và lựa chọn con bài Kimmy trong một chất tường đi đường ở giữa tình huống trong trận đấu lần này giữa trận đấu giữa Senegal Reds và K-Sport. Đây sẽ là trận đấu match point cuối cùng, rằng ai sẽ là đội vào vòng trong, một đại diện đương kim vô địch đến từ khu vực Malaysia hay là một trong những đội vô danh đến từ khu vực MENA. Trận đấu giữa Senegal Red Giants và GK Sport, trận đấu cuối cùng, trận đấu đầu tiên ngày hôm nay. To try to make things work for Selangor Red Giants. Đến mức mình đầu tiên nó thấy rằng là con bài Huda và bên Kimmy, mà ý là Somi cầm về Kimmy bắn cũng cháy nhưng mà bị yếu thế trước Somi, trước được quan ốc quá khá nhiều nha. Nhưng trở lại thì bên phía rừng của bên phía VK đang bị sầm lăng với cái thành viên Senegal Red rồi. Chỉ mỗi một cái quái đá thôi mà từ gần 4 thành viên, mà thậm chí 4 thành viên không ứng được quá nhiều vào một quái đá cơ. Vấn đề mà thôi thì không sao cả. SRG more aggressive to start things out. Wow, flicker burn too. So it's still going for mid. Yeah, I mean, I'm not. Uni actually able to still get that. The retry was a little early from Zeno, and he's able to get his own camp. But I'm not against completely the aggression that SRG is bringing. Sometimes in a game 3 like this, both teams take it slow, but SRG says no. We're gonna hit the gas. We're gonna try to catch them off guard, and that is how they are playing this right now. The Kimmy pick, another throwback to old metas. Pick Kimmy đi thì thật sự thì chỉ tập đến sau. Trong khi đấy thì bên phía của VK Sport họ có khá nhiều chất tướng để tìm vào tuyến sau nha. Thế rất là nguy hiểm. Ở trong phía Senegal Red cho đặc biệt là bị đi giữa. I think especially if you're SRG here and you're trying to take something from the last game, it's, you know, how do you contain or at least get rid of Zeno, because, you know, last game he was able to go ahead and scale up so well on the Ling. And, you know, the panel mentioned this too. It's so interesting to know some of the facts between those top two. I feel like they're the top 2 pick jungler heroes right now. That Hirata being at 70+%, you know, the Ling sub 50, I believe it is. But hold on, mid lane, there's some action. Yaga taken out of this. And they're able to go ahead and pick up a kill. It's a bit of a trade, but the objective for GK is the focus now for the first turtle. It's going to go over to them. And so Innocent actually gets the solo kill onto Yaga.
down in bot lane. Stormy goes down in the mid side, so a trade for trade. Let's take a look at that replay down on the boss side. Yaga gets ganked by Yums and Innocent. So even with losing, ooh, very close call, but even with losing that, still it's 1-1. Turtle goes over to GK, small gold lead. A small gold lead to work with. Either team, you know, they can't let this gold lead get out of hand once we get to that mid game. And you know, if you're looking for picks across the map, that might be some of the best cases that you can go for if you can't fight for the objectives yet. An early kill too, going over to Innocent does help, of course, with that Brody. You know, you get the Blade of Hepsies locked in early. You can start to go ahead and build on that. It is going to be a bit of a difficult lane for him, just because, again, you got the Freya to work against. For Yaga, you know, he's running that Warcry emblem, so that's why you want that space to work with. That's why the hero that Brody helps really deal with that. All right, so things have kind of slowed down after the initial few minutes of aggression, or maybe not just yet. A little bit of action in the mid. Everyone should back off. Nothing too crazy to happen, but no. Oh, they're going to go for it anyway. Whoa, the beacon was gone, and Quanok next. Shen, the next to follow. Xeno's here, though. Tempest Blaze dropping down. Going to be looking for Cram, or anyone he can find, and Xeno goes on through with the Tempest of Blades to pick up a kill for himself. Xeno continues to be the bane of SRG right now. It's been, what, 3 games of Ling, and every game he seems to step it up a little bit more and more. And, you know, this was an amazing play. SRG backs off for a minute, but then they look for the re-engage right after the beacon's about to be done, and they're able to catch him. Luckily, Zeno finds a moment of saving grace, able to get the kill onto Cram. Yeah. So it's 2-2. Both teams continue to go blow for blow, and that's been the story these past 3 games. So far, it's been such a interesting series for this one. You know, just from game 1 to game 2, how one-sided for each team it was, and now at this point, you know, relatively even as we get our way to the second turtle. And you have SRG trying to get this secured already, as Uni's going to go ahead and work on it. Meanwhile, mid lane, there's going to be a fight breaking out. Quanok already burned the beacon. Both gold laners going to make their way. Xeno goes in, but SRG will win the retreat. But can they win the fight as Cram is taken out? GK might just be happy with 1 kill. Xeno going for more. Stormy will keep him at bay. Unless Uni wants to re-engage in the mid lane, goes in and gets the damage out. Yums is there, but still not a follow-through to get GK down. All right, so Hunter Strikes start to fall in maybe a little bit late for SRG. We just saw Uni get his. Cram gets his after death. Maybe just if they could have got that a bit sooner, we would have seen a little bit more damage, a little bit more possibilities. Luckily, SRG still gets the turtle in the midst of the chaos, but Cram now 0-2. In game number 1, this Paquito was the thing that brought them to victory. Yep. And with the start that it's have, GK's learned that, listen, we don't want to let that happen. We need to make sure we focus down, and Zeno is making a job of that. We do see the Sky Piercer lock in for Innocent. So he hasn't been able to get stacks off it just yet, but if more kills can start getting locked in for him, this Brody could start to become dangerous. Yeah, they got to deal with this. Beacon use, Cram, next target, flickers defensively. Rest of the team trying to help him out, but Cram, nowhere to go. Another kill picked up, and Yums, unfortunately, not able to help him stay alive. So GK, they'll continue to do this, Strex. Look for pickoffs, look to play around that beacon from Quanok, and it's working so well for them for now. SRG, this game, not really waiting for the power spikes to hit. Yes, Cram got the Hunter Strike, but still, you can't just go in like that, especially when you are behind, especially with the composition that GK has. I think the goal should have been to wait just a little bit longer, maybe another minute or 2 to really start trying to make those plays happen, especially since he's already taken 2 deaths, and now it's 3 deaths. So hopefully Cram can kind of back off a little bit, slow it down, wait for your time to shine. It's what you did in game number 1, and it's what you're going to have to do in game number 3 to get this victory. GK, on the other hand, just need to keep capitalizing on these small mistakes. This is one of the difficult things, though, to do, you know, when you are a Paquito that is, you know, you've died a few times, you're trying to figure out how do you bring that value to these team fights and, you know, turn the tides of them. And unfortunately, when you're down, it's a little bit harder to be able to do that when you have the lead. So now some ultimates being thrown out here. Turtle's up, and you don't have a traction pulse now for Stormy. They could still fight even without it, but it's going to take some master fighting here from them to be able to pull this off. GK's really been playing around their ultimates really well, just like they are now. Yums really low. Xeno waiting for that window of opportunity to jump in. Might just try to go and steal this turtle here. Goes in and makes it happen. And now Stormy on the run. The rest of GK just happy, staying disciplined,
takes the objective and goes elsewhere. Even though it wasn't exactly straightforward, SRG backs off a bit during that turtle fight because they know Aizen is coming with that Throne of Ruin. And if they stayed for that turtle, getting caught by that would have been detrimental. Could have been an end game type of fight. Oh no, they're gonna collapse down here. They're looking for a kill on Aizen, but he's able to get away now. Zeno joining the fight in the mid, gonna go for Uni. Uni trying to use the iframes to get out Temps of Blades too. He's on the run and now mid lane. Cram finally will take one down and they get a second as Shen falls. SRG finds some breathing room. SRG right now is just the perfect example of punching your way through your problems. Even, I mean, seriously, they're behind. They take that fight. Exactly, they take that fight, and I'm like, guys, what are you doing? But somehow they just keep on hitting and hitting and hitting, and eventually they do come out on top. This fight didn't look good for them at first, but Innocent is now involved. They're a full 5-man, and that's what they needed to win. Back on the main screen, another fight, and they're coming out on top. They get the kill onto Yaga, and GK is finally getting pushed back. Oh man, SRG off of one team fight somehow find a swing in their favor. They're now approaching these tier 2 turrets of GK. It all happened so fast too for GK to deal with, and now they're trying to scramble here. Shen half health, he has to watch the tier 2 fall, and you got 19 seconds for that lore to come up. All right, SRG now with a 2.5K gold lead in just a matter of about 45 seconds. They have completely took this game into their hands, and it's looking reminiscent of game number 1. And Cram continues to show that on this Paquito, even with a death or 2 or 3, I can still pack a punch. And Innocent was the sleeper build all along, hanging out in the gold lane. Yeah. And we were waiting for that moment for him to get involved in these fights. And now the damage is there as well. He's got the Sky Piercer. He's got two stacks on there. 2 kills worth of stacks on there. Yep. He's feeling himself right now. And SRG, this is going to continue to scale upwards and upwards. Yeah, those stacks really are something to worry about. They're going to blitz this Lord, going for it. A Gleams comes through. Uni, SRG gets the Lord. They're going to be able to collapse down on the fight. A couple flickers on the defense from GK. Cram looking for the reinitiation. They're going on Shen. Shen has nowhere to go. Another stack for Innocent. And they find a double. Add another one to Innocent. Sky Piercer. 5-0-1 on Innocent. Shen sacrificed himself to make sure that Zeno can get the purple buff, but the fact that Quinnock falls after that might be a little bit too much for GK to hold on to. It's a 5K gold lead, and a Lord is coming soon. Oh, this was worked so well. Again, they blitzed it. They tried to go in for an attempt. They're knocking on the base turrets now, too. Back in the live cam. Traction pulse already thrown out, sending GK back to heal up. They're going to defend this Lord push. SRG with a swing in their favor. Uni jumps in, bringing down half health bars for GK. They're going to collapse down anyway. Cramps in the base, punching, looking for Yaga. Finds him as well. Takes out Aizen. SRG, they brought out a new Titan. No, a new Giant to the mix. And they move forward for MSC, keeping their dreams alive. SRG continues to brute force their way through this bracket. They take some losses, but today they move forward on to their next opponent, GK Esports. They put up a great fight. They tried their best. They brought the Giants to game number 3, but with a quick change, a quick flex, SRG take the victory. Hey man, that was a risk in itself, but it paid off. And it felt a little dicey there in the early game, mid-game. GK, hats off to them, man. They really put up a fight against a team like SRG, you know, he's accomplished so much. And again, a lot of people probably question the switch in to bring Uni, but hey, it ends up working out. He played this Harara really well, allowing the team to shine, allowing Innocent to get the stacks that he needed on the Brody. And, you know, it just ended up working out so well for them. Sometimes that's what it takes to move on to the next stage of the tournament. You know, when things aren't clicking, things aren't working, where do you go from here? I mean, this was such a great initiation, too, from SRG and the team.
mind you how much Cram dealt with in this game, how, you know, he has 0-3 at one point, but still punches on through this game, and they punch on through to move forward. That has been what this MSC is all about. Persevere, punch your way through, adapt, find a way to flex your way to victory. On stage, we got an interview. SRG being able to survive their first elimination matches of the group stages in a 2-1 win up against GK Esports. Right now on stage, we are with Uni, who got subbed in later on in the game. Hello, Uni. How are we feeling? I'm feeling so speechless because I just play one game and then suddenly so easy win. Wow, easy win. Okay. We are getting started here on stage. Uni, first of all, talk to us. Coming into MSC, a lot of the people were saying that, you know, SRG has what it takes to probably win back the championship, right? But what happened? Why did you guys start off so shaky? Is it the meta? Are you guys having a problem adapting to it? Maybe we just behind with the meta because we're trying to adapt more and then maybe just lack of comms like that. Yeah, I think that's that. Okay, you said that previously as you guys entered the tournament, you guys were a little bit behind on the meta, but what about now? How are you guys doing now? Is it better? Have you guys found your footing? Has Uni found your footing in this meta, in this jungle patch especially? I'm also not sure about that because I really play in training and I just keep learning with the team, and we all the teams trying to adapt with the meta as fast as possible. Yeah. I agree. All the teams here in MSC are definitely trying to adapt to the meta as fast as possible. But let's talk about your next opponent. Now, your next opponent, I'd like to think it's going to be a tough one because you guys will be going up either against Aurora Gaming or Onyx. Whoever it is, it's definitely going to be tough. So how is SRG going to prepare for that matchup? I think after this, we're just gonna go on our training back, and then we just focus on our enemy. We don't care our enemy, who is them. Yeah, we just play as a team. Just play as a team and just play your game. Any message to the Malaysians watching at home, Uni? Thank you for our Malaysian fans that keep supporting us. Whether we lose, whether we win. Yeah, thank you guys. Now, I'm pretty sure a lot of the people were on the edge of their seat watching this first series of the day. But with that, boys, come join me up on stage. I have a question. Who wants to crush some keys? Uni? Uni? No. Okay, let's go. Come follow me. Let's go. I guess Uni is going to be doing some key crushing on his first MSC tournament. All right, come on in, boys. Are you excited, Uni? This is going to be your first key crushing moment. I don't know. Okay, only one way to find out. All right, Uni, you may head to the front. Go on. The key is already in the key crusher. And Uni, all you have to do is press the lever. 3, 2, 1. There you guys go, ladies and gentlemen. Selangor Red Giants has officially ended GK Esports' journey in the MSC at EWC 2026. All right, pull the lever back. Ooh, that was a cut. Let us show it to the camera. There you guys go. That is GK Esports hopes and dreams at MSC shattered. That's it from us. Throwing it back to you guys at the studio. Well, SRG continue their run in the elimination bracket, and it's GK Esports for Meta who will be going home, but not after a valiant effort. In Game 2, they turned it around, sent us to a best of one. You got to say, it's still not over for Meta. We still have Team Falcons representing the region, but overall, GK Esports, they did well. Just not good enough against SRG, who found their answer and maybe that little bit of momentum or spark that they needed in the substitution in Game 3 for Uni. A story that many, I'm sure, are already talking about, will be talking about for the rest of the day. Maybe the rest of the tournament if he continues to play. My name's Rene, joined by Brigitte and LaFell here back on the panel.
LaFell, you got to talk about this because this is a huge moment that we just witnessed. I mean, first of all, I feel like me and Brigida, we both share the same consensus when we say, like, sometimes in interviews, it's okay to lie. Right? You don't have to be so honest. It's you know? okay. It's okay to hide a bit more. You know, be like, oh, I just came in, it was so easy. Oh, that's some shade disguise. But also, I would say in that game, that reminds me of a beautiful quote from an amazing reporter called Eterna, where she says, "Isn't it great when you don't have to use your brain?" And that's kind of draft game number 3, where it's all we just go forward. And that's the best plan we got. And then just keep on pushing. It's nothing you have to overthink about. Exactly. Nothing you have to overthink about. Just go. You see bad guy, you hit bad guy. You go bad guy. See friend, help friend. It started with Stormy on Kimmy as well, which was super cool to see. I mean, here's some stats that are pretty interesting. When you look at Paquito, 2-0 when Cram played him. 2-0. Won both games on Paquito. The second game they played Paquito, it was on Innocent. And Innocent, when he's on a marksman in that gold lane, he's 2-0 as well. So the fact is they found a way to, I think, change what went wrong in game 2, get everyone comfortable again in game 3, and that ended up making a big difference. Another win for Harara as well. Yeah. Oh, by the way, let me just very quickly, Slangray Giants has to hope so hard. Yeah. They're not gonna fight against Aurora because we see that their early game is not there. Yeah. Right? And they, like Team Liquid, like to scale up. That is Aurora's specialty. Their early game is the best in MSC so far. Yeah. So if somehow, some way, Onyx wins, Aurora goes down, I don't know whether SRG has enough time to get their early game the same level as Aurora. Because at this point, I feel like no team can have the same early game as Aurora. Yeah, I agree. Although Uni did say that they're not really going to pay attention to who they're going up against. They should. More on, it's more on them just focusing on themselves because as you mentioned, I think based on their first 2 series, we've observed which works for them and which doesn't. And it's mostly on the draft, which we kind of see a pattern that it's really just the marksman working out for Innocent here and there, mostly the Moscovs, and then Cram on the Paquito and stuff like that. But now that we have a change in lineup, which we don't know if they'll be sticking with this throughout, then there has to be some work done to polish some things here and there because you, again, never know what to come up against. They put themselves in a really interesting position if they don't keep Uni because you solve a problem, and maybe it's matchup dependent. We don't know what the conversation was between Sakai and the coach and who made that decision and how, they said, well, maybe Uni just needs to come in for me. Maybe Sakai volunteered. We don't actually know. However, I do think that when things work, you have almost, in my opinion, the onus of responsibility to try to keep it working. You don't want to stop your momentum after you found it. And it feels like they did have a very easy time on the Harara back when Uni was there. So if that's the meta, if that's what you're going to be playing, it may be nice to see. And as you look at these damage stats as well, I mean, no wonder. Second in damage, I believe overall in the game, only to Stormy, who was on that Kimmy. I do have to say, like, outside the game, the difference between Uni as well as Skies, I would say Uni is a better shot caller. He has a very good idea of how the map looks like even when it's dark. And then in game, Skies is the guy that's willing to sacrifice himself to get 3 kills. But Uni, he will play it more safely, which we saw in that game where there's multiple times Geeky went all in onto Uni and he was able to escape death multiple times. And maybe that's where Geeky really like, wait, hold on, this is not what happened in game 1 and 2. The jungler dies here, but this time they don't die. And then you're like, wait, what's next, right? That might be just enough to throw GK off. Yeah, because honestly, I think at least for the lineup, SRG might have read through what GK wanted to do every single time. Like the approach that they had during a team fight more or less started with Aizen. Yeah. It always had to be off of a really good Throne of Ruin from Aizen and then the rest of the members eventually going in. But if it's not for that, then they more or less have been read by SRG, I feel. Because I think it's been Uni who's been a bit more creative with the angles. Again, with the Hirara, I think it's something you can really afford to do because you can just go in and out and also through very unexpected corners as well. But I guess
GK was also able to read through that and prepare for this potential switch up that SRG eventually showed us. When you have moments where a team has your game plan, typically, and I relate this to the football world, the soccer world, I played that growing up in my life. And that football, yeah. Just sure. Want to let you know. Sure thing. Football. All right, football. Especially in France, how can I not? I think the interesting thing is you need a little bit of creative individual brilliance to break through it. And at the same time, when a team is packing it in and they don't want to let you score, and that's their strength going for a tie, the second you do score, that changes what they have to do. They've read you, but now they're struggling because they have to play offense when they wanted to play defense all game. I think Uni might have come in and had a little bit of moments getting in, getting out just barely with individual brilliance, and then that opened up this team fight that maybe shouldn't have been opened up with SRG's line. Yeah, bowling is amazing, man. I do like to bowl too. Hey, that's great. I have my own bowling ball. Do you? Oh, really? Yeah, No, I don't. I have two. Custom made and everything. My favorite sport is Mobile Legends Bang Bang, you know? More pay, please. Guys, that's a sport. I mean, it's e-sport. I'll say that. Yeah. Although I do have to say, again, Slangway Giants, they won, but they're not out of the fire because there's so many things they gotta fix, Brigida. I agree. Brigida. What? Brigida. Brigida. Yeah, thanks, Leifel. I don't know if it's enough time though. I don't know if it's enough time. Okay, It's we'll see. Less than 24 hours because I think they're having their next match tomorrow. Like all other elimination matches are happening tomorrow, so let's hope for the best. Hopefully, though, this has been enough learning experience for SRG moving forward. We'll see. It certainly was an experience for GK Esports. Maybe didn't end the way that they wanted, but of course they found a way to bounce back. Got to hold their heads up high for that game too. We had a chance to have an exit interview with Shin talking about what it feels to have his key crushed and what this journey meant to them. We're backstage now with Shen. What happened in that match? I mean, we kinda. You can talk into the mic a little bit. We kinda were playing good. Everything was good. We kinda like rush every set. Kinda rush, you know. That's why the game get out of the hand, you know. Okay. That's the problem. So that was game 3, or from game 1 as well? I think game 1 and game 3. Game 1 and game 3. We kinda rushed a bit. Okay, because in game number 2, I think that was a valiant effort. 10,000 gold lead for you guys. You guys are definitely on the right track. What is it? Was it a communication error? Was it a shot call error? What made it so rushing? Yeah, I think we all was like good with the draft. After that, we moved to the gameplay. I think everything was like comfortable to play, and everything was good. Everyone doing his job, so it was good. You know, it was a good match for us. Yeah, that's it. Are you okay? Yeah, I'm good. Is everyone fine as well? Yeah, they're fine. They're fine. That's up because we could win, but yeah, I mean it's fine. You were very close. What lesson did you learn from this match about you guys? I think to be more calm. You know, it's like we don't rush everything. Like we just fight when we need to fight. That's all. What did you think caused it? Was it like the adrenaline rush? Yeah, I think it's like, you know, we're winning and we like wanna fight, you know, so it's like, you know, kinda like this. There's definitely a lot of things that you can learn from this match, and obviously we're very excited to see you come back onto the international scene. That was a very valiant effort. Thank you so much for being here. Is there anything else that you want to say before you leave? Today, guys, I hope you enjoyed the game. Next time we will do our best, you know, to make you feel better, you know. Okay, once again, thank you, and we're throwing over back to you guys. We appreciate you, Shin. Not easy to do those exit interviews. Obviously, you're feeling the emotion. You haven't even had time to process it. Then a turn-up's making you nervous when you're in there, so I understand it. But thank you so much. UK Esports, they go down. Silangor Red Giants continue. They'll have another match, which will be elimination or their chance to be promoted into our knockout stages. Coming up next, Yangon Galactic Ghosts take on Pro Esports. Nobody's going home here or with Onic and Aurora Gaming. These are the 4 best teams in Group B so far, and they are looking to prove who are the best 2. So there'll be a lot on the line just on the other side of things. A win in these games means at least $100,000 going in your pocket after MSC, so you could be happy about that. Again, Entity 7, Team Liquid, one of those teams going home, lower bracket game to end the day.
gosh, it's going to be a lot of fun, guys. I cannot wait. Make sure you get your pick'ems in for what you think is going to happen in this next matchup. Yango and Galacticos, they've been playing really, really well, but can they stall? Can they change? Can they outdraft Pro Esports? Because they have been one of our top teams also. We'll find out a little bit more on that after these two dance. We'll actually give you a dance break because this is what they're like off camera. Now you're finally seeing a little bit of it. Thank you, Jib, for catching that as well. I've got some fun people on the panel. We've got some fun coming up in Acecraft. If you love the game, well, guess what? There's a new way to play in co-op. We fly together. Check it out. We'll be right back. A lot of people are haunted by their past. I'm inspired by it. They're not just playing for themselves, they're really playing for their entire family. They have defeated their demons! They have crushed the curse! He thinks he can come in here and play my game! He knows nothing! Let's go! Tyler 1, you're done. We were there. For every click, every clutch, every respawn. We were there for the years of grind. And we're here. Now. The proud founding partner of EWC. Powering the biggest event in gaming. Shoulder to shoulder with the world's best. Making history. Greatness deserves a stage. Lenovo Legion. Reach your impossible. Greatness deserves a stage. That's why we have the Lenovo Legion Gauntlet here, Stage 3 at EWC 2026. And by the way, if you want to be involved, if you're here, maybe you're going here and then going home, maybe you've been watching the games online on our YouTube and Twitch channels, you can literally become a co-streamer and earn prizing. That's right, based on how many hours you get watched, there are certain tiers of prizing you can earn for your community, engaging in your co-stream, being a part of all the action, whether it's at the Lenovo Legion Gauntlet we've got here, the STC Arena, or the Kadia actually Gauntlet, where we have the Battle Royale Arena where I started this show. All of these stages are great ways for you to cover the action, be a co-streamer, and maybe even level up your stream and the prizes that you earn. Make sure to scan that QR code and check it out if you want to be involved. Welcome back to the Lenovo Legion Gauntlet. My name is Rain Day. I'm joined again by Brigida and LaFell, and they're very, very professional. I do gotta say, I don't know how she does this. It's so hard sitting like this. I can't even, it's not. You need to move forward a bit. You have to sit on the edge of your seat. It does get easier. This is a really good point because I have to talk about pain. You know, this is for me. I saw Shiver sitting in this moment for Dota 2, and she crossed her legs. Okay, she crossed her legs and she held the tablet on her lap. So I'm just like, okay, this will work. If I hold this for 30 more seconds, I'm gonna fall off my chair. Okay, this is not functional. So I don't know how they do it. Brigida, you got the cross leg buff. I mean, we're too big. LaFell, I mean, look at my thighs. It's the soccer thigh, the football thighs. Football. Oh, he got hurt already. No, too strong. There you go. I'm too strong. I don't know. She's been kind of winning the fights you guys been having off stage. We don't reveal that. Okay, sorry. That's too much. Well,
Well, can we reveal a little bit of how this is going to work as you guys continue to do the Macarena? I'll take over from here because we have a very important dynamic to be determined. You know how we have those upper bracket winners, right? We're going to see one in this next game show up. We're going to have another one in the following game. When you reach the upper bracket, you are going to be ranked based on your ability to go 2-0 and have a total fastest game winning time, which means if you won every game in 10 minutes, well, what, 4 games, 40 minutes? That's going to probably be the fastest time. But let's say one game was 20, one game was 15. Well, another team who also qualifies, if they have a lower average time, will beat you. Now, let's say there's a crazy scenario, guys, and they have the exact same time in terms of winning every single match to the second. Well, then we will have the single fastest match victory be the time. That will be the decider if it goes there. I can't imagine it going there, but that is how you'll do it. And what's the point? You get to choose in that order who you play against. And LaFell, I know you've been at other MLBB international events. It's working differently. You can choose from anybody in any group. I do have to say though, based on just my memory, I feel like the fastest should be Aurora. They had a game below 10 minutes, and then even after that, it's like only in the teens. So I feel like if they're able to get a quick win over Onyx later on, they'll be first pick. And I gotta if they keep it up, I gotta say, having first pick to choose who your opponent is gonna be, that's gonna be a huge advantage. Huge. Wait. Huge. Yeah. Huge. I agree. Huge. Huge. You know why? Why? I don't think you want to choose anyone, honestly, from the lower you don't want to choose anyone. The groupies. No, maybe not, right? Whoever gets to advance, honestly. So, like, any choice will be difficult. Yeah. Either way, you'd probably want to choose where you think you'd be more efficient. How? Rain I love it. No, I will say something here. Game 2 coming up. Let's start moving our way into it. We're having a lot of fun today. Yengo and Galacticos, they're going to be jumping on with Pro Esports, and this is the rise of the challengers. 2 dark horses, one will rise above. But if you've looked at the way that they've played, Brigitte, they don't look like dark horses. They're not playing like them. 2-0s for these teams. They have been dominant in their showcases so far. Yeah, Pro Esports pushing SRG to the limit, and their jungler being such a standout player too. You see the highlights from Coily on the Hirara, and I must say it's very MVP deserving if we ever get to actually label an MVP per series. But on the other side, I don't think you can just talk about Coily. You gotta talk about Han. Han has also been an exceptional jungler, especially in the current meta. And it's interesting because Yangon Galacticos seem to have a really decent grasp of the meta, other than the fact that you're expecting them to be very unorthodox. But they're coming here into MSC with a not so out of the meta playstyle just yet, because every single time I look at Blink, I just can't help but think, like, is he going for something unique? Yeah, exactly. Is he going Hellcurt? Because we saw the Hellcurt in GK instead earlier today, right? What if somehow that's like a Eudora role? We don't know. Oh, we'll never know. And I believe these 2 teams played against the teams we just saw, right? They were the ones who took out SRG and GK Esports, which ended up being pretty evenly matched. I mean, especially after that sub, which changed the dynamic, maybe that would have been a game that went 20 minutes towards the very end of game 3. So both of these teams on the upper side very well could be matched up. Are you okay, Ring? She is. Brigitte, okay? Did something happen? Be professional, guys. We're be okay. professional. Oh, God, I can't join you. I wish. I got to last all day up here. You guys get to leave after this series, so I have to take care and pace myself. Yengo Galacticos, their squad comes in. You mentioned Han being able to be a star jungler. That has been the focus so far with the Lings, the Hararas, the Fannies being banned. Will Han continue to have that impact? Yengo Galacticos and their road to EWC is hoping to prove successful. If they can get a win here, it will be everything they hope for and put them on the road for even more. Yep, it's a really great showing. We start Young Galacticos on MSL Season 1. After we lose in M7, all of us, including the player and the coaching staff, decided to do better. I think we can win this one because of the mindset we adjust and the maturity of all the members of Young Galacticos. They are expecting to be a champion. If we achieve top 4, it's mean a lot in terms of the pride of Myanmar, because back then on M2, Myanmar is one of the top
teams. As now, Borby schools, have they done it? They have done the unthinkable, and now they make history. The first Myanmar team to make it towards the grand finals of the M2 World Championship. Bringing the Myanmar back on the top 4, it's mean a lot to the people. As a foreigner, what makes me decide to stay on Young Galacticos is because of the dreams of the players. After losing on M7, I think I am accountable for their dreams. I really want to show them that esports can change life. I feel like such a great showing for Myanmar, honestly. If you take a look at the performance from YG so why are you laughing? Oh, no. Okay. No, because honestly, right? You see the games that they've played, they've all been very dominant. On top of the fact that I need to take off my glasses. Ying and Kaize. Yeah. Still deathless. You know what? Yeah, that was a really good point. We love you, kind of a long point, Never too. change. You might not have caught all that on broadcast as well, but I said a lot. It was special. We do have a chance, though, to talk a little bit about pro esports as well. This roster setting up Coily against Han, but you've also got Sorry, I'm Felix, which I love that one. He says sorry before he jumps in and has to kill you. That's a great matchup. We'll see. Their road to EWC also was lit with fireworks, and it's landed them here at one of the biggest tournaments in MLBB esports. We'll see if they have what it takes to move on past their opponents. You want to say anything about this? Pro Esports start in MBLKX Spring Split 2023. We qualify from Challenger Cup, and I joined since the beginning. And after 6 seasons, we finally became the champion of MBLKX Season 10. Coily! Triple kill though, Lin! Mania! The grand final! Pro Esports is the reigning champion for MPLKX! When we win MPLKX, of course we are excited because we've been having this dream for many years already, and it's our first time winning, and we qualify to play on international stage, which even make me more happy and excited. Your mastermind! Lift the trophy! After we winning, I feel so impressive to come back to EWC because since last year I didn't make it right now. Yeah, back to the EWC feels so impressive. See you soon! Now on to Kenji! It's a double kill for Seoul, and it's a 2-0 clean sweep for See You Soon. The Cambodian Owls will fly onward again. Because last time I come here and I just make it to top 5 and top 8. So for the best player that I had, I think we can make it to the grand final. In Pro Esports, we are like a family. We have a good bonding. So I'm pretty confident with them. They always talk out to me like, it's okay, don't feel pressure, just enjoy the game. For us, it's like a dream to represent our country. Not many get the chance to do it, and when we have the chance, we gotta do our best. អរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលគាំទ្រ Pro Esports ហើយកុំភ្លេចគាំទ្រពួកយើងនៅ EWC 2026 While that key in sight in that slow-mo shot, it is not up for grabs just yet. These teams are not facing elimination. They're facing something even greater, a chance to get that much closer to that $1 million first place prize as LaFell and Brigitte get serious, ready to go. We got to start talking about this matchup, guys. I mean, quick thoughts after seeing those two roads to get to EWC. You know, Cambodia representing their country, Pro Esports said. I mean, that's a big deal. I agree. I think for the longest time, we're so used to seeing Thank you. CFU on the international stage, but it's always been a struggle for them to make it far. Though they did get some upsets and very close to getting upsets a couple times in the previous internationals that we've seen them. The confidence and the way that you hear Pro Esports talk about their team and each other, I think that says a lot about the amount of practice and the amount of connection that they have already established. Because I know this is a new lineup for them, but the fact that they're quote-unquote family, like they have really good bonding, and you see that reflect through in-game, I think that adds to what makes them a huge threat here in this competition. I mean, Yangon Galacticos in Myanmar, again, you talk about the regional representation. It's not just your team. It's not just your organization, which you have a lot of esports from the same place. You don't really have that here. You have maybe 1 or 2 max. LaFell, this is a huge opportunity to say, well, we got at least $100,000 in top 8 if we win.
And again, this is where there's a lot of layers when it comes to the motivation of all the players. Because just like you said, Rain Day, there's one for yourself, there's one for your friends, and then your family, and then your organization, and then your country, maybe even region. Like every single win gives you more motivation than the next. And as we're gonna jump into this, I can't help but talk about the comparisons of their day one, about how Young Gun Galacticos was able to have a very strong game against GK Esport, where we saw Pro Esport had to try to defeat SRG. That was all 3 games. And SRG also struggled against GK. So based on this square, it does seem like Young Gun Galacticos, at least after day one, are the stronger team. Well, it seems like we have an audience that agrees with you, LaFell. 65% for Yangon Galacticos in the Pick'ems results. Pro Esports get a good 35, though. Brigitte, that's not like out of the park. No. And I'm glad it's closer now, because every time it was significantly favoring another side, we always just get upset. So I don't think we can define like who will be the underdog specifically here in this matchup, which really makes it a must-watch. Well, trying to learn about this meta and so much involved in this one is all that we can do to help put these two teams together. Dark horses most likely considered here. But will they continue to be? After a performance against each other, they may just find themselves in a position, as you get a little double Rain Day up in here, to support the dream that they come in. Myanmar and Cambodia about to take stage. Thank you very much, my friend Rain Day. I mean, double Rain Day, that sounds like a good day to me, but we've been having a great one so far. SRG surviving, they continue on. GK's run has ended here. What do you think about that game, Rose? Ooh, that game, I feel like everybody was on the edge of their seats because honestly, SRG was so close to bombing out of the group stages, and I don't think anybody saw that coming. This is what we get here, right? It's the MSC 24 champions that had to fight for their lives in the lower bracket in group stage just to show you how competitive MSC is. That's what we look for. That's what we're here for. Yes, sir, Milosh. So with that, we move on to the second match of the day, meaning the winner of this match goes to the knockout stages. Ladies and gentlemen, join me in welcoming Yangon Galacticos. This is a team that wants to bring the glory back to their region. Will this matchup keep them one step closer to making their dreams a reality? 2 teams and 1 ticket to the knockout stages in this matchup. Who doesn't love a dark horse race with 2 generational junglers, one in every single one of these 2 squads? So let's just bring out their opponents, please. Welcome, Pro Esports! The crowd has said it, you can hear it, and it's from one dark horse to another. Let me tell you, their stable is stacked, and they showed it versus SRG. Add to their talent the fact that this is a perfect storm for a Cambodian team to make the knockout stage once again. I think the recipe for success is all laid out. Ooh, Milosh, this is going to be a very spicy matchup with that. Boys, you may actually place your keys, and of course, to the captains, don't forget on that little handshake, a fist bump, or heck, will it even happen, Milosh? Whoosh away. Who knows? Fist and there we go. Once again, this is the battle of the dark horses. One advances to the knockout stage, and one falls for a tighter shot at the knockout stages. That's it from us. Throwing it back to you guys at the studio. Thank you, Rose and Milosh. The dark horse race continues, but again, like I prefaced, anybody who's been watching these games and these 2-0s should think anything but that these 2 teams don't have a chance to win. Their success has not only happened in their region, now they get to do it representing themselves on MSC's stage at EWC 2026. And as we continue to highlight the conversation between who will be the best jungler, which assassin king will reign supreme. We've already seen Princess stumble, I would say, earlier on in that game, and we've also now got a chance to maybe claim or crown a new king. And honestly, after game number 1 of Pro Esports going up against SRG, I can't help but really root for Coily, because it's one thing to do good. It's another to actually have a tough game. And then
clutch it at the end and then closing out the game. So I'm really looking forward to both these teams, especially because personally I don't consider them dark horses anymore. At this point, they're contenders. They're actual contenders. Well, coming up in this shop, you have a chance to grab that new interactive effect. Rhino Day is live. Make sure to grab your cool stickers. What do you call these guys? Emotes? Emotes, yeah. Emotes. So emotes in the shop. You can spam them in your games when you, would get a triple kill, a maniac, a raid? Yeah. Or just do it just to show people that you got it. Before you start laning, just be like, As soon as you get in. As soon as you get in. Yeah, so what you do is that you clear the minions, you stand in front of your opponents, you recall, and then you spam the emotes. Yeah. Okay, great. That's the MLBB Good analysis, guys. Show your aura. Show your aura. Aura farm. Yeah. Yeah. The more emotes you have. Aura garden. Nah, it doesn't work that well. What? Or a garden, or a farm. Anyways, in this game, I really feel like because we know that the junglers is gonna be pretty crucial. Funny enough, I really feel like we gotta look at the roam matchups because both the Beleric as well. I mean, like as much as we want to build by saying that the roam is, I don't know, expanded, because honestly there is quite a lot of heroes you can use in the roam position, but just by how good Atlas and Beleric is, there really is no reason not to pick them up if they're open, right? So much roam heroes to expect, especially if you're talking about Blink, but at the same time, he's just only been on the Atlas and the Cho. But you could argue the same. PP has only been on the Beleric because we've seen that spammed throughout the 3 games they went up against SRG. So we haven't seen much explored just yet. I think the most creative they've been in the draft so far was really in the EXP lane. Because Yangon, they've never used the more common XP lane. It's always the Barretts or the Ruby that you really got to see from them. So that's maybe something we're looking at. We know for a fact that Yangon can be creative, but where and until or only which heroes are they willing to be creative with? Yes, that's a sentence. And it was a sentence that I liked the first part of, which was that Ruby was a hero we did not see involved in this last matchup whatsoever, because they were really focused on the Moskov, and they were focused on what was working in terms of banning the Harara, the Ling early on, the Fanny. But maybe we do see a different priority here, especially when we start to get towards the later phases of the draft and ban, where the Ruby does either come out or it gets taken away, and that opens something else. Well, we're looking at the map here. So far, I feel like for both teams, Flying Cloud should favor them quite a bit because they like to fight. But now Dangerous Grass, and this is what I bring up every single time we're in Dangerous Grass. Sometimes you go autopilot, but where you forget that there's a new grass on the map in front of you, and your opponents might be waiting in there. But LaFell, realistically, for someone saying, "Hey, what's going on? This is cool. What's some MLBB? They're in Paris. Let me check this out." Dangerous, like, what does this really do in terms of changing your draft or your pick? Do you ban around it, or is it just something that once you get what you want, you play around it? It's something that you can utilize an advantage in the draft. For example, you have burst heroes. Since there's more grass, that means there's less vision. With less vision, some people might forget that someone's hiding in this bush, and you immediately kill them all. So picks like the Eudora is good. Picks like the Hilda, where she gets advantages when she gets into a bush, also does pretty good. Catching heroes like the Saber, the Chos, the Kadidas. Pickoffs. All of these pickoff heroes love Dangerous Grass. I love that. Ling and Beleric banned, Freya and Atlas banned. Do you feel like YG say, PP, what else do you got? Because they take the Beleric away right away. Yeah, they no Atlas and no Beleric. Yeah, they saw how comfortable they are actually with these picks, so it's great. I think now that we're in Dangerous Grass, it's all the more reason for them to just go more creative, go crazy with the picks. There are multiple options out there and potential for pickoffs. But the Valentina interesting ban. Maybe just to open up the draft, trying to force Pro Esports to ban out the Harara, because if Harara is let through, you know that's going to be first pick. So it's both the Beleric Atlas and the potential Ling Hirara banned out. Actually, no. Maybe YG just picks up the Eudora first and be like, yeah, I dare you to pick up Hirara. That too. That's a good way to do it, but I feel like this sets up a good thing for YG, and this is where you want in this part of the pick. Because obviously, if you get the Harara, great. If not, you get the Eudora, most likely to counter. So they feel pretty good. I think that the question is, if you give Han the Harara, you still have a Fanny you could prioritize. Oh yeah. Oh, I forgot about that. On the side of Coily. But that was Yangon who also used the Fanny recently. Oh my God, we forgot. I mean, rarely picked up, right? So now they can pick up a Eudora +1 plus the Fanny. Oh.
And the Phoveus. That's very interesting. Didn't thought the Phoveus would get picked up this early, considering that there's quite a lot of EXP that can fight against a Phoveus. Yeah. Like the Alice, Uranus. You just probably be a bit more careful with the gold lane pick, given this. You already have a Phoveus and a Fanny to deal with, so... Wow. That takes out probably a Harith option here for YG. Or play double fighters. But they can do that too, honestly. Right? They can play double fighters if they want. But if they go double fighter at this point, then the jungle options are... I think a Hirara is still fine, but maybe the mid. It needs something like a Kimi or something. Whoa. Maybe no double fighters. Hero. Whoa. Coming up, it's the Fredrin. This feels very pre-patch. Yes, that's the best way to put it. This feels very pre-patch. Pro Esport already having a proactive kind of draft, and then YG, a lot of control. Like basically every single hero here has a way to start the fight and control the fight. When it comes to a Pro Esport, just like, I'm cooler than you. Yeah, I think a Lilia looks... Patrick is cool. Oh, Glue, yeah. I thought you were shouting out Patrick. Patrick. Hey, you know what? Patrick Production is also cool, all right? Coolest guy ever. He's the kind of guy you buy ice cream for. But he means the SpongeBob skin, Patrick, that Glue gets to be in-game. Well, they banned out the Arlot still. Well, again, weird, it's Arlot Fredrin, yes, but... I mean, like, they already have the counters for it, so... I feel like they should have banned something like an Atlas. Right? Atlas, Uranus, because they do well against the Phoveus. Ruby's still available, but not necessary now at this point. Yeah. There's just so much threat for the mid lane too for Pro Esport. Like you could pair a very annoying mid lane with the Glue. I think there's still like the option of Eudora is still available. Lilia Eudora. You mentioned that as well. But the fact that they took out an Arlot, is there just something they don't want to break formation? And look at this, YG, they ban out the Eudora because again, even though they don't have an assassin just yet, you just know that EXP is going to be a damage dealer, the gold laner is going to be a damage dealer, and having a mid-tier like Marcel and Fredrin always in front of your face, Eudora has an easy time to stun both of them. Eudora will disrupt them quite a bit. And now even the Barats gets banned out as well. So they're drafting in a way that makes sure that their EXP laner gets to win, but again, there are options here. It almost looks like they want YG to use something like an Alice or a Uranus that's, you know, I would say not super front-heavy tanky. Like the tankiness of a Uranus as well as the Alice is from healing, not necessarily because they have a lot of HP. But speaking of that, I think Pro Esports are yet to pick up something to deal with the massive HP that could come through for YG. Like they don't have Shred necessarily just yet when it comes to the team fights. The Moskov you pointed out is still going to be available, yes. But since YG are not going for an assassin, might they be a bit more comfortable to pick up the likes of a carry again? Maybe, honestly, maybe. Because you know that it's not going to be an assassin. The roam is a question, the XP lane is a question, so that's only probably the next consideration that they're looking at before locking in their goal lane. What's this? Let's go pro. I'm a fan of PP. Oh, he loves PP. Oh. Claude. Which is, I mean, very good. Very good. We've seen Claude prioritized in almost every game so far today. In this game, there's not necessarily a hero that counters Claude just yet. Yes, as a matter of fact, the Claude already counters the Gourd, right? So that's also something here where Pro Esport, they have a good dive hero in the Fanny as well as the Claude, and optional dive with the Glue as well as the Phoveus. So this Gourd shouldn't have a good time, but hey, who knows? Maybe YG creates enough space. Yeah. And what does YG lock in for their gold lane and their XP? Yeah, Paquito is still up. Oh, though it's gonna go into a Phoveus. It's not great, but hey, ignore the Phoveus, then you're good. Moskov gets picked up here for YG. Should be able to deal with the Fanny, and to a certain extent, the Claude and the Uranus gets picked up. Like we've been talking about, a good fight against the Phoveus. And overall, this kind of draft, you need a front line, because the Marcel is more of a support than a tank. Okay. Right? You still need a front line. Pro Esports just need their mid laner. I think there are just a multitude of options out there. The Lilia's still there. If they Lilia sounds great. Lilia sounds great in this lineup. Even Valir is going to be super annoying. Yeah. Previously they used Vexana. I don't know if they want to go for that again. Vexana banned. Oh. So yeah, I feel like Lilia and Valir are two very good anti-tank options that you can go for. Honestly, I'm
I'm good for either. If they want to increase another unique hero, they could pick up an Aurora. Oh. I like me an Aurora. Has not been seen for years at this point, but they pick up the Zetian instead. So unique. They want some scaling when it comes to the late game in case the Fanny doesn't work out. Guys, in terms of execution, who do you think leans towards it being a simpler job to get it done? I don't know if I'm just more used to seeing the Fred and the Gord and how simple the lineup of YG is, but I feel like definitely mechanics-wise, it's also the easier to pull off lineup compared to Pro Esports lineup right now. I agree. It's just that I would say Pro Esports, they're scaling. Maybe they're able to outscale, but that one is more of a matchup in the gold lane. Well, after the last 3 international tournaments for Cambodia, they've got a new representative who's looking to finally make it into the knockout stages. But will it be Yangon Galacticos from Myanmar, who shut down their dreams and maybe have a little bit of a story to tell for themselves? We'll find out as we begin game 1 of our second series of the day. It's all upper bracket for the next 2. Let's send it over to your casters, Naisu and Mirko. Thank you so much for the breakdown and welcome, ladies and gentlemen. It's our second match of the day here. This one, not an elimination match. It's to find out who's going to move forward to get to that knockout stage. Will it be Yangon Galacticos or Pro Esports? Both teams, Mirko, have been looking darn good. These drafts, though, a little bit of a throwback, I feel like, now that we've been through so much versatility and flexibility in the draft. This looks a little more standard. It does. It looks a little bit more of what we are accustomed to, right? Yep. I do think it's kind of weird, though. I mean, the panel already pointed out, but the fact that Pro picked up the Phobia, still, though, banning out the Arlet. And YG really seems like they're going back to comfort, something that they used to win MSL Myanmar. Back again, it's Han on the Fredrin. Fredrin in the jungle is just a very different change of pace, you know, from what we've seen so far. A lot of assassins duking it out, but now you get a Fredrin, which, you know, makes sense with the lineup because you can play around that durability that this gives you. You know, if you take a look at the emblem setup too, you're playing with a lot of speed with the Marcel, obviously being that kind of annoying support / roam that he is. Coily, goes in now the cables as well, shreds him down. Han will fall first blood over to Coily. Whoa! I guess is that a statement of, hey, you're gonna pick a Fredrin, well I'm on a Fanny, and this is the assassin meta. Is that where we're going right now? I guess. Coily straight into the orange buff set up by P. But dang, I didn't expect that damage, bro. Yeah. Straight up, walks up, flies through, and gets, even though Han was able to secure level 4, he wasn't able to tank up that damage. Now trying to steal this away from Coily. At least he gets a bit of compensation. Okay, yeah, you know what? At least something. Turtle's up, though. Both junglers have those retributions ready. They'll get in position for this one, but Yangon Galacticos is going to go ahead and get that space to work with. There they go. Mystic Gush going to tear PP down with Han. Locking him down. Coily forcing Flicker out now, but Han's going to get caught by the Phobias of Felix. It's everybody disengaging. Ying still holding this angle. Back to level on the board. All right, so a bit of a trade. No one going to get the turtle just yet. Jungler is going to grab their buffs for this one. We'll take a look at the replay by STC. Great setup here, you know, to go ahead and capitalize that Mystic Gush, utilizing the Fredrin kit, but you get a lockdown, and you can see how dangerous it is for Han, though, because if he's, you know, in this vicinity of the rest of the team fight, he's actually shredded down quite quickly. It's just not tanky enough just yet. We gotta take a look at the items right now if we're talking about how Han can actually like deal with Pro, right? He's on the way to the Dreadnought armor. I feel like he should have just rushed that straight up. He went for the Ares belt first, a bit more HP, trying to play around with the passive and then Razor's Wrath. Let's see if it works out. Felix on the turtle. Yep, just walking out. This should be free. Yep. No purple buff on the hands of Coily. A straight up red tree now as Sa. Has to flicker out. Good taunt though. Brings Felix in for the shoulder bash. The Dark Wave lands and then Razor's Wrath is right there, but Felix is able to sustain for a bit as Coily jumps into the back of there again with the cables. Tears through Kaiser. He gets another with the cutthroat. Big double for Coily. Han isolated and it will be fed over to Kuzen. It looked like it would have been okay for YG on the way they went through that. Oh, sorry, Felix. Yeah. Okay, he doesn't have enough damage, but yeah, the idea was there, but you always have to remember when you're up against a Fanny that being caught in those choke points around the walls, around the jungle, are not where you want to be. And, you know, just after getting that objective, that turtle, then all falls apart here. This was going so well, but then look at the back line.
Coily has all the room to work with, just lines them up and is able to go ahead and swing in, pop that damage out while everybody else gets cut off from each other. So that's really good game sense coming through from Pro Esports and the rest of the team. Also a bit of a whiff from Blink. That golden hour was supposed to keep Kaiser from getting initiated on, but it only found Kaiser. Gave Coily the opportunity to just wait, go for those cables, and find the double. Yep. This is the reason we don't see too many gourds, too many heaves now in this meta, right? It's just, if you don't have Flicker, you're dead. They had their moment, you know, and that, I guess that's one of the things as we've gone through the days here for MSC is that development of the meta. And yes, some heroes that just feels like just weeks ago we're doing so well are obviously struggling in a sense, but this is something that I would say Yangon and Galacticos, if they get to, let's say, a late game and you get a little more durability to work with, if you're able to go ahead and play around the golden hour from Blink, then, you know, that's one of the cases. Plus the Moskov, still a power pick in that gold lane, able to move through. You do have generally a safer laning phase to deal with that Fanny, you know, from Coily approaching. But that's the thing. It's more so of Yangon Galacticos really trying to hold on. You can see Brute Force Breastplate now picked up for Han. That's going to help him a little bit to deal with that kind of burst physical damage that's coming through. Second turtle up, though, as YG gets space to go ahead and work around this. Coily in the base can go ahead and swing in here anytime he's ready, but it's just a stare-off for now between both, fighting for this space. One thing you got to take into account if you're pro is Sanji in the bottom lane here on the Moskov. He's chosen the Bargain Hunter for a reason. He knows his job this game is just to farm out. No pressure here. Han's gonna be able to take this for free with Retribution. It's gonna be the Mystic Gush now on P, but he's able to flick around now as Kozen gets caught by a ton of big bonk as well. Great Fury of the Phoenix in the bottom lanes of 1v1, and it will be Coily to pick up the mega kill to stop Sanji from scaling on the Moskov. You got to give it to Coily and the rest of Pro Esports. They know that, okay, objective, Turtle's going to go over to YG. We might as well find something else. It looks like he's going to be able to get the turret down nearly. Yeah, should go down here. They trade out a kill and a turret. As we look at the replay, once again, this was a really good decision from Coily. Again, he has all the room to work with, even pushed back by the Spear of Misery. It doesn't really matter. He's able to go ahead and find the kill. I was looking up top, the taunt landed on Kuzin, then we saw the Fury of the Phoenix. So in our eyes, it was like, oh man, Saab popped that a bit late to save Kuzin. Turns out it was a call from Coily probably down below to go for that kill on Sanji. That's why the Fury of the Phoenix was tying for the pickoff on Sanji rather than to save Kuzin up top. Blink though. Golden hour, the SOD lands as well. PP gonna be able to actually walk away from the Appraiser's Wrath now as that's a shoulder back from Felix. A flicker out, away from the Mystic Gush. Coily with a jump in the cables. Pro, great disengage. Yeah, good use there. Again, to keep him at bay. Coily had an angle to go for, gets stopped in his tracks. Golden Staff here picked up by Sanjeet as they continue up the top. Here the Phoenix appeal for Kuzin as he gets away with BMI, and Felix fights to pick up a Ying. Dives on the turret, picks up the kill on Kuzin. Now he's taken very low, still able to sustain. Again, the missing projectile saves him, but Coily walks up, finds the unstoppable now with the cables onto Blink. It's Han with the flank on top. It's a big bomb, and that's going to be 2 for Han. Coily, though, wants another. A triple responded over for a double. Kaiser with a missing projectile and the gush onto P. What a bloodbath from that top lane. Both teams able to get multiple kills as we take a look at the replay brought to us by STC. Again, Fury of the Phoenix is great. And look at both junglers. They have their moments here. Han cleared out that mid lane. He makes his way up to the top. He sees multiple health bars low up on this tier 1. He sees his moment because he knows Coily's having his own. So might as well go in for this. Gets that double, but essentially will go down. And also really good response from Kaiser to come back and get P down with that Mystic Gush. So this trades across the board, which will all ultimately lead up to setting up for this first Lord here, now that it's up. So this is, again, just a fight to see who has that better team fight. And you've got one jungler on the side of YG who's pretty stationary, you know, more of this bulwark front line, while Coily is everywhere. He's 7-0-1 right now. And pretty much if he finds one of the backlines of YG, it's almost an instant guaranteed kill for him. So they have to play around with that in mind. A little bit of focus here, knocking down some of the tier 1 turrets up top. Coily. Dude, against a Moskov, usually you'd see Fannies hesitate a bit, you know, like kind of think twice about going in. Coily against a Marcel and a Moskov walks up like that, or flies around like that. Again, it's different in the hands of junglers like Coily. Again, he makes his way through this team fight.
Coily, oh my god, the lethal ignition! What a god on the Fanny! Coily again with the cables. No fear in his eyes. Oh man, fighting for this Lord. As I said, goes to the back line, he's able to get a kill. Now with the numbers advantage. Felix the walk up again, the slam slam, the pass back from P. That's a mount already. That means the Lord is going to be free again. Han he's so trying low. desperately to get through. Coily's taking a bit of damage now. Goes for the cut throw as well. Blink with the golden hour. Oh, he saves the game. Han walks up. Goes for the red tree, but it doesn't land. It was still the golden hour. The red tree went over to the member of Pro. Goes with the pick up on the Lord. Now it's a big taunt on the Felix and slams on the pass comes through. But Felix gets around in front of pursuit. Almost takes Blink down with him. Ooh, that would have been way worse if Pro Esports did not get that Lord. Kozin was able to go ahead and secure it, I believe, just in that midst of that fight because Coily went down. That's also a big shutdown, though. Taking out Coily like that. So for now, Yangon Galacticos, they found a little bit of momentum to work with. They should clear out this Lord relatively easy. And now some of that gold starting to build up, starting to go in their favor. Sanji's got the items mainly that he needs at this point, and the rest of the team is starting to get tanky enough to deal with it. It's more about the execution part, the micro part when it comes to these team fights. The biggest threat here, too, is Kaise on that gourd against Coily. If he's taken out and he doesn't have a flicker and he doesn't, have that whatever defensive item he decides to go with, that's just unfortunate because your whole game plan is I'm gonna get a stun off, Mystic Gush real quick, get some people low, and build off of that. But he knows he's gonna be a target, and so now for YG they have to adjust these team fights. And it's just so sad to see the golden hour now 2 times. First time was, okay, that was just unlucky by Blink. Second time, miscoordinated by Han and Blink, right? The golden hour was there, it delayed the Lord. Coily was already dead, but Han went for the red tree. Because the Lord was still in golden hour, the red tree went to one of the Pro members, and that's why Kozin was able to seal it away. Yeah, once again, Marcel, that golden hour is so valuable, but at the same time, sometimes it can backfire in a way that you don't expect. Now it's pretty much even across the board, except for the fact that you got a couple extra turrets for Pro Esports off that Lord take, off that Lord push. Helps open the map a little bit for them, but they still have plenty of time to go ahead and find something here. You've got some pressure on this purple buff. Uh-oh, they're gonna all in on P. Flicker out of the Appraiser's Wrath and a Mystic Gush already. That's gonna be Coily with the damage. Oh, the mount as well. Big Fury of the Phoenix. Onto a choke point, Han with a taunt, onto 2. Ying still trying to buy some time as Han. Pops P. Okay, they fight back again. It's been trades all game long. Trong cái trận đấu thì bên phía Dragon Galacticos họ đang đánh khá là thật. Rồi là mất thế về giai đoạn đầu game trước Pro Esports, nhưng mà tổng quan thì Dragon Galacticos họ vẫn đang giữ thế trận tốt, họ vẫn có một cái lợi thế, họ vẫn có một cái tầm trung ổn để duy trì lượng tầm nhìn cần thiết và một thế trận không gọi là quá khó trước đại diện đến từ Campuchia. Và chúng ta sẽ lại vào tình này, chúng ta thấy rằng là bên phía của Dragon họ lao vào đông đảo các thành viên và chỉ đơn giản là trong pha vừa rồi chỉ trao đổi là 2 thành viên đường về thực chỉ có 2 đội thôi. Có thể nói là một pha rất là bài bản thực chỉ có 2 đội. Một điều mà thật sự lần đầu tiên tôi thấy rằng một điều điều đó nó xảy ra ở 2 đội mà ở khu vực không đến mức gọi là nổi trội trong Groupstage của Baligan mùng 3, và đây cũng trở thành một điều có vẻ như là tại vì rồi nó rất nhiều lần của MLBB rồi, và chúng ta thấy rằng bên phía của Pro Esports có thể là sẽ mất đi thôi người chơi đến từ người trên, nhưng mà có lót này thì bên phía Dragon Galacticos họ vẫn còn vị trí đào đường nha, họ có thể ăn được con lót này rồi. Bật cho mình cái khoảng cách Hoàng Kim, nhưng mà là chỉ có xây phải rất điên rồ, thật sự là rất điên rồ để mình có Steve Felix. Anh đã cướp con lót bằng chiều 2. Và chúng ta thấy rằng là bên phía Pro Esports dù cho họ đang không hề có thế trận nhưng họ đã lấy được con lót vừa rồi trong một sự ngỡ ngàng của người ta cần cốt quá điên rồi thì của Pro Esports. Và chúng ta thấy Coily ở đây tính bắt lẻ với cái Sanji nhưng mà chỉ lao vào trong đi về mà thôi. Có vẻ là rất mượt mà thậm chí của Coily nha. Con lót sẽ là một con lót từ trên, thì là con thứ 2 của Pro Esports.
Again, at least for the Gord, at least for Kaiser, he still has Flicker. He can just kind of post up in the base, help clear things out. The fight for these buffs, though. Có nhiều động thái có được đi thành viên người ta cũng cần tốt muốn tức là cái cơ này thôi, nhưng mà Pro đang đánh quá áp đảo đi, lao vào bị dối rất nhiều vì cái Dinh nếu như không cẩn thận anh ta cũng có thể bị dối tung bởi các thành viên của Pro Sport nha. Vì bây giờ đây là một con Penny với 8 mã gục chiếm đến 9%, 80% lượng hàng gục của cả đội. Và đây sẽ là một ván bài khó khăn trong phía của Giang Cốt và họ muốn đánh ngược lại với các thành viên của Sport. Coming into place, there's even a big difference gold-wise between the XP laners, but Sarion Felix is actually doing a really good job of just kind of being that front line that he needs to be on the Phoveus. This is why even after those nerfs, the Phoveus still finds itself at a pretty good spot in the draft, right? Still prioed, banned in the first phase, especially with the Assassins coming back into meta. Felix, though, he's had a tremendous game on the Phoveus so far. That Phoveus steal, it shouldn't even be possible. Again, I would have loved to see. Chúng ta có thể thấy rằng là một cái pha cướp rừng của Phoveus là một điều gần như không thể xảy ra, nhưng mà nó lại đến từ một người chơi Sarion Felix của bên phía Pro Sport rất điên rồi. Và chúng ta sẽ nên trông chờ việc là bên phía Giang Cốt đối đầu như là đây, còn sự là Pro Sport họ có quá nhiều thứ để làm trận đấu này. Họ sẵn sàng có thể chờ để có lót tiếp theo để có thể ra tranh. Coily đến đây và có thể là gì đó của Han với con bài Phoveus với một con bài Catherine thì nó sẽ bị động hơn rất nhiều so với một cái tướng đi rừng có phải cơ động quá cao như là con bài Penny. Và con lót thứ 3 diện độ này đã xuất hiện rồi. Vì phía Giang Cốt họ sẽ muốn lấy con lót này, chắc chắn là phải lấy con lót này thì họ phải gỡ ra từ thế trận. Nhưng mà thực sự là trước cái sự áp lực rất lớn từ sự của Sport thì đây là một ván bài rất khó. Chúng ta thấy đây bắt đầu nổ ra rồi và coi ghê bắn cho mình cái phía trước. Bên phía của Giang Cốt thì làm đến phía cuối rồi. Họ không một cơ sở để có thể là tranh. EV đứng đây để cản phá khả năng lấy đi cho mình con rùa được của Giang và lấy con lót của Giang và có lẽ là lấy đi con lót này rồi và Giang tranh bắt đầu nổ ra. EV có lẽ là chúng ta muốn hy sinh mình sang leo lên đầu vị trí của người chơi Han và có lẽ là muốn lao vào rồi rất nhiều vị của Han mà thôi. Han bật cho mình có ulti chạm và không giết được ai cả. Và sẽ là một con lót free cho Pro Sport và sẽ là chờ con lót này đến để đẩy đường mà thôi. 17 rồi và đặc biệt hơn là cái khiên trụ, cái sóng trụ của Giang Cốt ở cánh đường trên cũng hoàn toàn mất đi. Bên phía của Pro Sport sẽ muốn đẩy được lính này lên cao hơn một chút để tạo một lợi thế tốt cho công chúng ta cả đường. Sorry Felix thì anh ta đánh rất cẩn thận, gây ra áp lực rất nhiều đến từ một con bài Phoveus, một con bài đấu sĩ được S tier trong mùa giải lần này. Ôi, Coily dính ra sự khống chế nha, nhưng mà vẫn cướp được combo đỏ. Rất khéo đấy chứ Coily. Phần phường cướp được Coily rồi. Mid lane off of this, I mean, they're looking for their own window of opportunity, but đấy là một cái trụ vị trí của bên Quốc họ đang bất tay họ giữ được cái trụ đầu tiên của cái định mid để có thể tạo ra một cái macro lớn, nhưng mà hiện tại thì họ đang mất đi quá nhiều thứ. Chúng ta nhìn về cái sát thương gây ra, ta thấy rằng là 3 thành viên top 3 và sát thương gây ra thì chỉ là phần bên phía Pro Sport mà thôi. Các thành viên Giang Cốt họ đánh phần bật trời bụi là sát thương của ngay cả người chơi đi đường vàng của bên phía của bên phía Giang Cốt cũng đã đứng ở dưới và chỉ là của bên kia đây không hai thì không có nhiều cả. Coily mới chọt với tiền một giây và đang đứng ở phía cái bục đề không có làm gì Coily cả. Đoán được tên một bài phần Penny hiện tại là có thể là đã phun đồ rồi.
but then the teams have been doing such a good job at just gonna be in there for each other, answering the call if some pressure comes through. Sổ cô đi đánh lấy có một tím là kéo nha. Đúng không? Đúng là lấy có một tím lên là kéo được đi rồi ha, không có một tím. Thậm chí là một đỏ này cũng không nguy cử nhất đấy, không bị nhiều đội viên bên ra con tốt ở đây. Quá áp lực đến từ vị trí của Coily. Câu gen hiện tại vẫn chưa có quá nhiều thực tiễn, đặc biệt là đấu đầu với một con bài như là con bài thuần solo kill trợ thủ như là Moscow của anh Sanji. Bị khống chế đấy rồi vì rồi và có lẽ là mình bây giờ nó sẽ quá là vị trí của KZ và chúng ta thấy rằng là mình cái chiêu cuối đến từ vị trí đi đường giữa của Pro Sport và mình thằng kịp rồi và giao tranh bắt đầu đổ ra bên phía các thành viên của Pro Sport sẽ muốn đẩy đấy tranh này lên cao hơn và bên phía của Giang Galacticos họ bị về không muốn dâng quá cao để dẫn đến mất lợi thế. Đây là con lót được cường hóa ở phút thứ 18 rồi, sẽ là con lót cần thiết bên phía hai đội. Đây là một con lót bản lề để bên phía của Pro Esports có thể chiến thắng, là con lót bản lề bên phía của để họ có thể là lượng thế cờ. Chỉ cần con lót này thôi thì cả hai một trong hai sẽ chiến thắng trận đấu, sẽ có cơ hội để tạo ra tiền để chiến thắng trận đấu này. Và có thể là vì tiếp tục bị tổn thương rất nhiều để các thành viên của Giang Galacticos nhưng vẫn là leo lên đầu được là tốt để từng của Pro Esports lao vào gây áp lực rất nhiều, hạ sát được vị trí người đi được trước ở bên phía Giang Galacticos và một cuộc bắn là toàn của vị trí Cozen. Có lẽ các thành viên của bên phía Giang Galacticos thì hiện đã tách lẻ ra rồi và thấy là các Marcel đang bị con này với Fanny truy sát và Fanny mất cho mình cái giáp tử, đồng thời bên phía người chiến sinh của bên phía Giang Galacticos cũng đã gặp nguy hiểm ở các thành viên bên phía của Giang Galacticos của bên phía Pro Esports lao vào ám sát những Flink, lấy được các bạn của Flink rồi sẽ là một con lót dễ dàng dành cho phía của Pro Esports vào tôi bật cái mũi giáo hủy diệt để tìm vào vị trí của Coily, nhưng mà Coily biến về dưới sự chạm phá mũi giáo hủy diệt của các thành viên của Giang Galacticos của các thành viên Pro Esports và sẽ là lao tới, sẽ là muốn ăn con lót này mà thôi, là con lót cuối cùng của trận đấu này rất có thể là như vậy. Collapsing down, golden hour used into that Fury of the Phoenix. Meanwhile, also a real cam. It looks like Pro Esports is going to secure themselves. Đây rõ ràng là một vấn đề cố hữu của Dragon Galacticos thì họ đang hoàn toàn dưới trình của về phía Pro Esports. You know, you were able to go ahead and split the fights up, focus on the right targets. Golden hour, it just feels weird in some of these instances because it's like it's clearly there to stop the momentum of a fight, but sometimes it ends up just kind of splitting things off in an odd angle for YG. So now it's back to the defense of YG. They have a good composition to defend, but Pro have an evolved Lord now. At 22 minutes, it's a different kind of Lord. Wind of Nature for Kuzen. Bootless at this point for both of the gold laners. Okay, clear out these waves. Lord is up top. It's going to get that charge in. Taking out the base turret. YG has no choice but just to let that go. They're going to have to deal with the Lord, clear it out. Potentially losing some more base turrets. Conceal is going to be used from Pro Esports zone. Double taunt from Han now with the force play as well. Coily with a jump in the back line, but it's going to be the winner crown again. Flicked around, Blink shredded to pieces, but he gets the golden hour. All base turrets taken out now. Và sẽ là kết thúc ở phía của Dragon Galacticos mà thôi, khi mà các thành viên của Pro Esports đã tràn vào rồi, ba cái đầu trụ đã mất đi. Quá khó vì các thành viên bên phía Dragon Galacticos họ đang ở cái nhà gần sân bay rồi. Đây là một lực siêu cấp để từ vị trí của Pro Esports tiến đến và là một thế trận hoàn toàn thua về việc của Dragon Galacticos ngay trận đấu đầu tiên này. Để Campuchia họ đang làm rất tốt trong vai trò của mình. Số cô gen bị dư thương khá nhiều nha. Với một con dư thương theo phần máu thì bây giờ mà có hiện tại thì khi mà dư thương lên MLBB thì anh ta sẽ có cao hơn so với việc dư thương lên một cái tương trạng phủ của cô gen. Tôi Sport quyết định lùi lại một nhịp để tìm một cái lợi thế giao tranh hoàn toàn áp đảo. Họ có vẻ là họ tình người chăng? Bởi thực ra trong trận lần này thì họ có thể công thẳng vào rồi. Và tổng quan thì bên phía hai đội đều đang full đồ thì việc lao lên bất ngờ như thế cũng hoàn toàn gây ra một cái thế rất nguy hiểm để thành viên bên phía Pro Esports.
và lượng sát thương nhận vào của người tiên sinh đang là cao nhất vì người ta cố gắng là tốt. He's got to go in a way where we saw in that last fight where he pops the winner crown, he Mystic Gush. It's still being used even when he's frozen, but again, it's better for him to go ahead and do Lord đã xuất hiện ra rồi. Nhằm có lót được cường hóa phút 24. Đấy là một ăn sớm, để bắn nhanh nên không rèn mà thôi. Even with this kind of defensive line of YG has, I don't think you can defend against that. Coily still pushing in that bottom wave. He knows it's gonna force someone from YG, force Sanji to go clear that out, respond to it. Holy moly. Even with the guaranteed slow Bắn rất nhanh nhưng mà sát thương vào lót cũng không nhiều. Thực ra Cloud hiện tại thì sát thương của nó đang rất đuối, nó chỉ mạnh về mặt sát thương ở cái động lực cung phá mà thôi. Và có thể ra đánh trước khi unlock đến từ vị trí các thành viên của Pro Esports và bên phía người chiến sinh đang bị dấn thân quá nhiều và rất bị áp lực và sẽ là muốn cảm phá con lót này để bên phía các dòng hàng Gaticos họ có đủ cơ để đánh nha. Nếu như mà bên phía Pro Esports họ không cẩn thận thì họ thì có thể bị hạ gục trong pha tranh mà thiếu cơ sở như này. Bên phía ra của Gaticos họ đang dùng tới khá nhiều ở vị trí của con lót và bật về cái khoáng hàng kim để cảm phá các thành viên bên phía Pro Esports rồi, và sẽ là con lót thì cái cầu hàn chạm là đẹp và trừng phạt là tốt để các thành viên bên phía ra của Gaticos, nhưng được lính đã đến tận nhà và vẫn là cản phá được cái chiếc Coily. Tazi ném được cái một giờ diệt về là kịp và khiến cho phía của các thành viên bên ra của Gaticos họ vẫn còn sống trong pha này. Hai bên hai người chơi dùng đã bị hạ gục và con lót dành cho phía ra của Gaticos sẽ có thể là một con lót lật lại. Và đây là một con lót đi thẳng vào đường giữa, rất khó khăn. Bên Pro Esports họ đánh bị áp lực hoàn toàn về lượng tài nguyên, họ đang bị dồn hết từ các phía Coily. Và đến tổng quan, các thành viên còn lại họ sẽ không có quá nhiều cơ sở để có thể thao tranh. Đặc biệt là với một con Scott hiện tại đã full đồ, bắn rất là giáp và lao vào thì có lót rồi. Và chúng khoảng kìm trói được 3 người sẽ là lao vào thì thành người Gaticos họ đang không có cơ sở giao tranh. 17 giây nữa thì người chơi đi rừng bên phía Pro Esports anh chàng Coily sẽ xuất hiện ra, đủ thời gian để bên phía các thành viên ra Gaticos còn lấy được cái trụ giữa này được không đây, lấy được cái trụ đường giữa này rồi, lấy được một trụ đường mega đầu tiên. Thật sự là nếu như con lót tiếp theo mà bên phía Pro Esports họ vẫn mất thì đây sẽ là một con lót thứ hai và có thể là con lót quyết định đấu của bên phía Dragon Gaticos, bởi vì là khả năng giao tranh của bên Dragon Gaticos họ tốt hơn với con Marcel, khác xa so với khả năng giao tranh với tổng quát của phía các thành viên bên Pro Esports. Và hiện tại thì hai bên đang full đồ rồi, liệu và tranh lệch lại ngược về phía con Dragon Gaticos và thôi. Bàn lót ở một và đấy để cái mặt sẵn đào là quá ngon của người chơi Coily. Sự lượng sát thương của con bài sát thương của con bài Cloud của tay câu gen không nhiều. Sự con Cloud này nó đang bị đánh giá khá thấp trong giải đấu và thật sự thì trong đầu tôi thì tôi chỉ nghĩ là con Cloud này chỉ xứng đáng ở mức B cộng mà thôi, bởi vì nó đang không tạo ra những cái tiền đề tốt để khiến cho trận đấu trở nên dễ thở hơn với các thành viên. Đây là một vấn đề rất lớn và hiện tại với Coily đang không có lượng tài nguyên có thể vật liên tục. Anh ta sẽ cần chờ cái một tím để đảm bảo rằng là bản thân mình sẽ có cái lọc tế, còn một tím sẽ xuất hiện trong vòng 6 giây nữa và trong 7 giây nữa. Ở bên phía Pro khỏi là con nghe bắt được có vẻ là phát hiện ở vị trí của Han rồi. Han đang gần đây và sẽ là một vấn đề dành cho phía Pro Esports kìa, họ muốn giao tranh hay không. Thế là muốn ăn một tím này nhưng mà bị cặp có thể mùi giáo huyền liệt thế là tốt như Coily nha. Sau rồi đấy mà chúng mùi giáo huyền thì có thể sẽ đang mất một tím đến vị trí của Coily mà thôi. Và Coily là né được đánh khá quỷ, là macro rất tốt. Các bộ phía của Pro Esports thật sự có phải không đúng, tạo ra quá nhiều tiền đề
Họ đánh khá ổn áp nha so với cái trình độ tâm dịch và cái sự đánh giá của về trước của các thành viên của các thành nhà phê bình. Coly đi lẻ, sao gì ném giáo là đẹp của Coly. Thật sự mà vấn đề rằng là anh ta đi xuống mà anh ta kiểu đứng lại quá lâu dẫn đến là bị bắt lẻ bởi các thành viên phía Dragon Galacticos. Và con lót này sẽ là một con lót trong trạng thái 4-5 và đây là sự áp đảo hoàn toàn về phía Dragon Galacticos và anh nổ ra không kịp đặt ra rồi và sẽ nằm lại với những của VVV thôi. Rất khó vì đầu nó không phá nhưng mà sát thương là không hề nhiều, chỉ là bên phía các thành viên phía Dragon Galacticos họ đã chạy được về và sẽ là pha sinh đã để cho tranh liên tục, thấy ra tranh đẩy liên tục với vị trí các thành viên của Dragon Galacticos và các bạn làm lại của vị trí Coden. Các thành viên phía Dragon Galacticos họ không cần có lót, họ chỉ cần đợt lính này thôi, họ chỉ cần được cái Sport họ sơ suất và sẽ là sự hạ gục đến từ vị trí các thành viên bên phía Dragon Galacticos bởi vì Sport ba thôi. Kể đánh bại được Malaysia mà lại chơi như thế sao? Và sẽ chỉ thắng 1-0 từ phía Dragon Galacticos. From Yangon Galacticos to hold on strong even when down for the majority of that game. A composition built around base defense. Well, you see exactly what that can pull off here. Really good timing, really good game sense to make that play in the bottom lane, find Coily, and then make something out of it. Dragon Galacticos họ đã thắng một trong những đại diện từ Campuchia từng chiến thắng đại diện đến từ Malaysia. Hiện đó là đứng mục tiêu lần thứ nhất của đại diện từ Malaysia. Họ làm khá tốt trong trận đấu vừa rồi, họ tìm sơ hở đặt vào và khiến cho bên phía ra ngoài họ không gỡ gạc được. Và khá điên rồ trong trận đấu vừa rồi. Han really held on, built up that durability, and you got to give it up to Yangon Galacticos to hold on together. YG winning this game with an unorthodox composition. Yeah. We have to say this. This is meta. A few patches ago, this was the best composition you could go for. But in the current meta, we've seen more assassins in the jungle. Coily had an 8-0 start to the game. Yeah. Yet it was the utility jungle of Han. Yet it was them coming back through crazy steals, honestly, crazy mistakes as well. Với cái trình độ cá nhân các thành viên của các khu vực khác như này, ngoài Philippines, ngoài Malaysia, ngoài Indonesia, chúng ta có thể tập trung chờ được cả và Campuchia nữa. Và điều này chứng minh điều gì ạ? Chứng minh rằng thực sự là tựa game chúng ta có thể sống thêm một vài năm, rất nhiều năm nữa. Với trình độ cá nhân của thành viên của các khu vực khác đang dần trở nên nâng cao hơn, và giá trị của họ sẽ trở nên cao hơn trong cái roadmap của Mobile Game mùng 3. Second series of the day was Yangon Galacticos with the defense of time that somehow, someway stalled out the efforts of their opponents and made them think that maybe that Fanny, that assassin, isn't at the top of this meta if we let Marcel available. The other news that I want to give you, 4 games Marcel has been let through, 4 wins. Might need to stay on the ban list from now. Welcome back. My name's Ray. Là 4 game nhưng mà Marcel bị thả ra thì 4 game thông. Còn Marcel hoàn toàn có một cái tỷ lệ thắng 50% ở đấu lần này. Đây là lý do tại sao nó bị ban nhiều như thế. And a Gord who was just always defending until the very end, and I think I really want to credit a lot of it to these two players just because of the fact that I don't think this was Han's best game. So it's amazing how they're able to stall it. That's the word. Stall it long enough. I mean, you mentioned Han. I want to get your just initial thoughts, and I'll start asking about that matchup. No, I mean, like, here's the thing. You came in, I would say, at the right meta where there's a lot of assassins, where the game is pretty dynamic. But imagine this is basically our life for the past 2 years, where tank jungles are a thing. So almost every game goes above 20 minutes. Because something about tank junglers, they can just hold on for dear life until eventually you make one good play. Xem tổng trận đấu, một trận đấu kết thúc ở đúng 30 phút, chỉ để đúng 1 giây thôi. Là một pha lập khá thuyết phục đến từ vị trí của Dragon Galacticos trước đại diện từ vùng Campuchia.
actually played quite well, but also I think there was, like you maybe had mentioned earlier, just this meta's past, a glimpse of what your life used to be. Maybe that's just not, I mean, maybe you just can't let that be played in this meta. Maybe you have to force assassins in this meta, otherwise you're in trouble. By the way, let me just say, look at the buffs there. How many times Han has been denied of the buffs? The orange buff, he only got 12, and then Coily got 17. The purple buff only got 15. Coily got 17 again. And look at the objectives as well. Like, I gotta say, 4 Lords was taken by Pro Esports. Only 1 from Yangon. So this is a really not a great game for Han, and yet somehow, some way, again, with the Gord as well as the Moskov, they were able to hold out long enough until that moment finally came for them. Yeah, I agree with you. There might be a bit more question as to whether or not this pre-patch quote-unquote meta is still actually effective currently. Because I don't even want to point out anything about the draft that we saw from Pro Esports, because they were able to really make it work. Yeah. They found the early game, secured it in their hands, and you saw highlights after highlights, especially from Coily. But it just boiled down to that one mistake down bottom around the 28 or 29 minute mark, and eventually another one from one of their carries, Kozen too. So these were the 2 players who could just not afford to go down, but in that sequence, it was the both of them who unfortunately had to, and you could no longer defend that siege if you were Pro Esports. It was a style that they ended up needing to draft around, having seen the Fanny come out, the talent of Coily, and he put it to great display. He showed how effective that character could be, but it wasn't enough. Leading the entire time, Pro Esports stumbled at the very end. YG maybe made them stumble, and they got the win. Game 2 is upon us, but LaFell, before we do that, break down what you saw in Game 1 that led us to this longest game of the tournament so far. So I agree with Brigitte, we don't have to look at the draft too much, but I feel like we still have to talk about 2 things here. The reason why I say when it comes to the late game, it's going to be a skill matchup between the teams is because if you go to the late game, the Moskov as well as the Gord is amazing just because they clear the lanes very fast. The Moskov has an added advantage where even while he's clearing the minions, he can attack enemy. In comparison to what Pro Esport has, I would say the weakness of him trying to end the game was having the Zetienne. Zetienne is pretty good at sieging, just not enough, I would say, firepower to make the Uranus, worried, to make the Fredrin worried. So the front lines really don't care that much getting attacked by the mage, hence not giving time for the Claude to actually attack the turret for himself. So now we're going to be looking at some clips here. We're going to look at the early game, and this is the effect. One of the reasons why, yes, I'm standing up, but as long as you're comfortable, right? One of the reasons why we don't see a lot of Fredrin is because he has been nerfed in the HP department. Rarely do we see this when Fredrin starts off in his own jungle, and look at how fast Fredrin got bursted down. And in that moment, we even saw Fredrin get level 4 first, and then the Fanny. So I even had a level advantage, and yet the damage is he can't sustain it. And then going for the second thing here. This is honestly just glazing the Fanny of Coily, because look at this situation. I feel like for all of the assassin players, they know how difficult it is, where if we're going to be looking closer into the minimap here, you can see that the Gord as well as the Claw, they're protected. They're behind a wall. They're close to the turret. This is a situation where you don't really see assassins going in for the kill, and yet you look at how Coily uses this entranceway. Like, there's not a lot of situation where you can go through here and be safe. The only reason why he is safe is because the rest of the front line are here. There is 0 protection down back. All of the damage dealers are here. Thank you very much for illustrating this for me as well as Brigitte. Look, he just goes. There's no protection. And this is why that sequence was amazing. But then as we go through, some mistakes start to creep in. Where this is, I would say, the first mistake coming in from Pro Esport. We have to zoom, and we also look at the highlight circle here. Look at how low Coily is. Yeah. He should not be anywhere close here, because the thing is, the Lord does true damage. Even though this is 9 minutes, the Lord doesn't hit that hard. You still got to respect it. During this time, the golden hour was used trying to stall, but this is where we got to say, unfortunately, Han, not just Han, the entire team does not utilize the golden hour very well, because they use most of their abilities during the golden hour, and by the time expires,
it kind of doesn't get used anymore. So this is the first mistake coming in from Pro Esports. They do things differently here. They could have ended the game much earlier. And then this is basically the final one where this is one of the rare times that Han finally gets a win around the Lord, and that's like 25 minutes. And then at this point, this is where winning really counts on skill and a little bit of luck, because Coily was trying to end the game here, but then as he's reaching forward, he got hit by the SOD. Look at how perfect that hit really was. And then Coily was next to the base as well, so he will get stunned up if the SOD did not hit. I don't know about you, Brigitte, but do you feel like Coily could have ended the game? I feel like he can. Thank you so much, Rain Day. There's a world where he can, especially as you could see. What is that? You could see how it's just taking a bit more time for Kaiser to go in. He doesn't have the Mystic Gush either. Yep. So he can only rely on basic attacks. He honestly could have ended the game, and I would say those are the two mistakes that happened for Pro Esports, which is the Lord at the 9th minute of the game, as well as at the end of the game, they just don't have enough firepower to actually end it. She couldn't let her card fall. I get it. It's okay. It's I okay. got It's you. okay. It's okay. Thank you. We're moving and grooving over here. You know, this could have been a stand. Hey, this is our whole stage. This is our home. We can stand if you want. We sit, we stand, we do it all here at MLBB. What a fun, game. We're a fun bunch. This is such a fun bunch. You guys are obviously fun, but this game is so fun. It's so great to dive into it. I've loved the, coming from Apex, right? I mean, we're so focused on the game and where the game goes, how it evolves, how it grows. We are fans of that. We want the best for that. This game, it just the sky is the limit. Obviously, so big around the world and so many great communities who are involved in it. Games like that. If you're a fan coming in and saying, it's EWC 26, I want to check out MLBB. Maybe it's my first time checking out this game. That is one of the reasons why you say, wow, this is fireworks, and I could just jump on this right away, maybe play alongside, grab your phone, grab your tablet, jump in, bang, bang, let's do it. I love it. Become a bang banger. Chúng ta sẽ chọn map đấu thứ hai là trận đấu giữa Dragon Galactic và Dragon Galactic và Pro Esports, và sẽ là map mây bay rồi. Will be where we set up the stage for our second matchup. It was all Pro Esports. Ta sẽ trông chờ khá nhiều. Và trận đấu này khi mà hiện tại đó là match point thì chúng ta Dragon Galactic và sẽ là một trận đấu cần thiết của phía Pro Esports nếu như họ vẫn muốn đi tiếp ở trên nhánh thắng, hoặc là nếu thua họ sẽ phải đi xuống nhánh thua. Honestly, if I'm Yangon, I would really get a takeaway from that game, even if I didn't. Even if I won, even if I won, I wouldn't want to put myself in the same position, because you worked too hard for that one win that was the longest game of the entire MSC too, and I think that's enough to show you that it's not going to work against the lineup that Pro Esports could potentially put out. But this is the change. Yeah, well, you're still seeing respect from Pro Esports nonetheless. They would rather not have to pick up the Fredrin again. Yeah, but the thing is, there are other tanks. I mean, not that I want to see it, right? I want to see the assassins. Yeah. But also, I do want to say, like, for Pro Esports, in terms of answering what Rain Day is saying, it's kind of like the only mistake they did was not ending the game. Right. Everything else was perfect, right? Where personally for me, I would just say, you know what? Glue and Phovius, you guys don't matter. Đến với màn ban bích từ hai đội, tôi đã cấm vào Linh cho phải tình Vika dùng con cát rồi, cho thì cốt rồi. Cầm đi Basel, cầm đi Freya, một cái Basel thất quỷ, chỉ cần tôi bị thả thôi là sẽ có lượt bích ngay thì mình với một trong hai đội. Thì cầm nó đi cũng hoàn toàn hợp lý. Cái lại bên phía của Pro Esports được cầm đi chất lượng lửa đòn khá là khó chịu vì tập vị trí của lần tới cốt, như là con bài Atlas, con bài Phobius và con bài Fredrin, và lựa chọn vào con Bederick đến từ con Pro Esports rồi. Finally. They probably were like, that's kind of how we've been winning. That's where we feel comfortable, so we should just prioritize that. Yeah, I feel like it's a... Và lựa chọn Hirora đến từ của Dragon Galactic rồi. A lot of their playstyle really revolved around having a... Và đồng thời đó Aurora rất hợp lý. Nhưng mà thực ra là nếu như gọi Aurora thì nên pick hơi muộn một tí, nhưng mà thực ra bên phía hai đội thì Aurora vẫn là một trận tướng đi mid mạnh. Về phía trước cũng không vấn đề gì cả.
draft around this hero again, which worked out for them. Yeah. They don't actually have to change anything. They get PP more comfortable. They get Coily back on the Fanny if they want. And they can start looking at other lanes, trying to secure maybe their mid. Yeah, if they want to do that. I'm just thinking here, like, they're letting go to Eudora. Do they want to go for tank jungle again? Because there is still a few heroes that's pretty viable, but no, they go for a Yi Sun-shin instead and a Ruby. Whoa. Really, for now, I don't think Yi Sun-shin has won a game yet. Hasn't, no. So, Rare bước vào vị trí của Ruby đến từ Pro Esports, nhưng mà lại hơi khó hiểu khi bước vào vị trí của con bài Jinxin đến từ vị trí của Pro Esports. Rồi đây vẫn là một chất tướng đánh lẻ mục tiêu, và với một đội hình thiên về khả năng khống chế đa mục tiêu như này thì đây là một vấn đề của bên phía Pro Esports, đặc biệt là người chơi đi rừng của họ. Well, think about how long that game was, right? Oh, yes. The ability to scale, having an answer for late game. Yi Sun-shin does suffer early, but late, that's where he's going to shine, right? And Hirara, not like a Ling or a Claude, can dive in super fast. She can still dive in, don't get me wrong, but not the same way. And now having the Barats, where I think that's a pretty good answer to what Pro Esports has already shown, because when Barats gets the max stack of the big guy, he does have some resilience, meaning that he doesn't care too much about crowd control. He does care, but not too much. So that's a good way to like just be a front line for the team and waiting for your opportunity to go in. I'm gonna say YG is lựa chọn Barat cho vai trò được kinh nghiệm của bên phía tăng Galacticos rồi. They're showing new-ish things here. Yeah, I agree. It's also making me wonder, because I think the probability of us seeing a double fighter lineup in Pro Esports is pretty much very high. Yeah. But for YG, on the other hand, who are showing a Hirara right now, I'm wondering, and a Barrett too, I'm wondering if they're planning to even consider that route as well. Because if they do, then ví dụ Steam thì là con Galacticos. Ngược trở lại thì cấm đi có con bài Minotaur đến từ các thành viên của Pro Esports. Melissa would work well against the fortress that Pro Esports is building. Yeah. As of the moment, they still have that option. They can pick it up. They banned out the Carmilla. Interesting. We haven't seen a Carmilla just yet, so maybe they got some information about what's going on with Younger Galacticos here. Right now, they can pick up their gold lane if they want, because they don't have the gold lane as well as the roamer. And I feel like Đồng thời đó cấm đi con bài Camilla từ phía Pro Esports. Và tôi thấy rằng là bên phía của Giang Nguyệt có cấm luôn đi vào con Valentina rồi, bởi vì cấm Valentina trận đấu này rất là nguy hiểm. Không, thực sự không nguy hiểm, cũng không nguy hiểm đấy, nhưng mà sẽ lấy ulti của Barat đấy. Isia mới, một đợt pick mới từ bên phía Giang từ Galacticos. Thật ra cũng hợp lý thôi. Hiện tại thì bên phía Pro Esports họ không có bất kỳ chất tướng nào tìm được nhau cả. Chỉ đủ xa như là một con bài Isia này thì sẽ là một điều hợp lý mà thôi. Maybe the mid lane too can compensate for the range, for the reach. Eve probably is the safest. Yeah. Sẽ là một vấn đề để cho phía thành viên của Pro Esports họ muốn bắt vào Isia đây. So let's see. Isia vẫn ok nhá, không hề tệ. They pick up the Vexana as well as the Uranus. I feel like Vexana has one win. Vexana. Vexana đi đường giữa và một con bài Uranus đi đường kinh nghiệm. Bên phía của bạn sẽ là Ruby đường vàng rồi. Just add a Lord as well. Right? This is a clear fortress for Yi Sun-shin. Một Ruby đường vàng sẽ hơi khó khăn. Walking, not all of them walk. Vì sao tầm xa hơn, xa thực sự là xa rất nhiều so với một con bài như Ruby. Ruby có khả năng đề đường ổn, duy trì. Mathilda nha, cặp bài chủ Mathilda Barat nha, như tôi đã nói về ở đợt trước. Pro Esports họ đang có một cái đội hình ổn quá.
với khả năng cơ động rất cao từ vòng Latina, cũng hệ số cơ động rất tốt. Yes, it does. Và rồi trở lại là sức không hề nhỏ với con mẹ Eora và Hydra. Very specific with their targets, but Pro can go a little more heavy on team fights for this game. Cái cốt họ quá nhiều sự ủng hộ đằng sau. Họ để chúng tôi ra cái cốt họ để có thể chiến thắng trận đấu lần này. Và cho đến với đấu thứ 2, trận đấu thứ 2 của ngày hôm nay, trận đấu giữa Dragon Galacticos và Pro Esports. It's me and Mirko to bring you the action right now. Again, it's Những interesting drafts hai across the biệt. board. Another unique pick. Thấy là biệt của last game paid off with patience. Họ chỉ để một mình cái dê đứng ở giữa và thấy rằng là một chút sự hỗ trợ từ hai bên. Thực ra thì khả năng farm lính và dọn cánh đường của con bài Eora cùng với Makida không nhiều đâu nha. Bởi vì nó thực khá nhiều nhưng vẫn không cực kỳ. Vì để mà nói thì trận đấu giữa Isia và Ruby thì tôi vẫn đánh giá cao Isia hơn. Isia thì cô nàng có cái lượng thất thương rất nhiều và còn khá xa để hạn chế được Ruby áp sát. The Matilda can also do some interesting things with a Nixia pick, man. You know, drop down that full barrage and Sauron through. So I feel like for Yangon Galacticos, the upper hand here, aside from just Nhưng mà vũ khí của Sanji giống như khá nhiều về của Zen. Và chúng ta thấy rằng là bên phía của Felix bị cao thanh niên của Dragon Galacticos áp sát. Và nó phải làm lại như vậy rồi. Rất lắm về phía Dragon Galacticos. Họ đang làm rất tốt trong trận đấu này. Họ tự động phải va chạm về nhẹ để mình phải lên rồi. Koza's going to be able to take that gold crab away from Sanji. Obviously already won that lane earlier, but Sanji can just walk back up. Là một con rùa đầu tiên phải đội và phải được có trước cho mình của ra hình ui chạm vào đến vị trí đường phá cắn khổng lồ của người chơi Dinh và kéo vào vị trí Coli đang yếu máu và sẽ không thể đánh cướp con rùa trong lần này. Có lẽ đây là con rùa đầu tiên mà người ta mua ra thì cốt đây. Và ham tiền phạt là tốt nha. Lao vào có lẽ là sẽ bắt vào VVV và lấy các bạn VVV rồi. Bởi vì tại sao cũng đang yếu máu. Bên phía của Pro Esports họ không gỡ ra một điều gì trong pha vừa rồi cả. Họ đã mất đi 2 mạng và một con rùa. Cái con đường gì để đánh 1-1 của Pro Esports đang khá gần rồi. Nhưng mà họ đang không có sự đột phá nên tôi sao tôi cần thiết. You've got enough bodies. I mean, even an extra one with the Eternal Guard to protect you and give you space. But if you're not able to utilize that and let Coily get farmed up here, scale up. Coily bị trói với dân vào vị trí của Ham. Hey, if he can win on the utility jungle in this meta, imagine what he does on a Hirara. Ham là nhanh đấy nhưng mà sát thương của anh ta thì cũng có cái đông mục tiêu. Điều mà không một con rừng nào lên này tại nó không là cô Gen bị nhưng mà kéo là xa quá trời ơi, nó đơn vị chỉ đứng ngoài và bắn thôi từ những cô Gen dù cái Sanji là có thể hạ gục được người chơi cô Gen của bên phía của Esports rồi nhưng mà lao vào cũng đi hỗ trợ hơi xa. Đến là việc là cái mạng đó vẫn phải dành cho vẫn là dành cho Sanji nữa. Đây nhiều ấy lao vào xa quá. Nó khá buồn cười, nó thấy được cái bắt một cái trụ súng của bản thân mình và bị kéo đi như thế trông hài phết. That's a tilter, bro. That is. After losing that close 30-minute game, this is usually what happens, you know. After you lose a close 30-minute game, it might be a quick one in game 2.
We saw the Burmese fans earlier. Ok, vẫn là một tờ tham dừng nhẹ nhàng với Poli. Poli đang bị thua mạng thì đây là một vấn đề rằng là việc lượng vàng Poli đang còn có số tiền. Cái điểm lợi của một con bài Genshin nó chỉ nằm ở cái khả năng farm trên kèo so với lại các thức còn lại thôi. Còn nếu bất xét với cả là gây thì thật sự và nổ ra rồi, Poli lao vào ăn được con rùa này thôi, xa lấy được mạng của gì và Han cũng không rồi phải đi về, nhưng mà ngược lại phải đổi là các bạn có VP thôi. Đổi được một cái chơi đi kinh nghiệm, lấy được con rùa thì đây là trao đổi lời về phía Pro Esports, mà lượng bản chính là chỉ vẫn nằm ở phía Vòng Sport, thì đây sẽ là một cái bàn tay khó của bên phía thành viên Pro Esports khi mà được rất chuyển tới trận này. Hiện tại cô sẽ đang bắt ly quá nhiều, có lẽ là bị khống chế rất nhiều rồi các thành viên bên phía của Vòng Sport bị choáng từ Era và sẽ phải làm lại cái mạng dành cho phía của gì các bạn ECA đang có khá rất nhiều lượng nguyên, và đây sẽ là một vấn đề khó để Pro Esports khi mà họ đang không thể thực tế nó tiến sau và chất tương tiến trước, và đây là việc rằng là chỉ We saw it where they're able to go ahead and bully off Yangon Galacticos off of an objective, but even so, if that ends up being the case, you know, once the Lords come to play, the approach is going to be different. So Pro are just going to take it slow, but YG scaled pretty well as well with the Ixia, right? Yeah. So, I mean, we're just going to find out again. 2,000 gold lead for YG. We've seen massive gold leads turn around in very, very good games like yesterday, Falcons Meta against IG. They held like an 8,000 gold lead. IG were able to come back. Lợi thế rất xa rồi, kiểu thì là Vòng Sport là hiện tại. Seems to be the case, you know, whatever team makes these mistakes kind of gets punished on them. The teams so far that have been competing throughout MSC, they all do that really well. Once they see an overstep from the opposing team, they're able to go ahead and punish it. Now this is also just the nature of the compositions you have, you know, with Eudora. I mean, there's a reason why the Eudora is picked up so much. One of the top picks right now in that hero pool. Last turtle though, again, playing around that stun that you have, the mobility that Matilda brings, YG will wait for their own moment. Goes in. Oh, the chop missed. He's going to be pulled back as well. Oh, great taunts. Thái để tôi bị bên phía thành viên Pro Esports. Thấy rằng là Pro Esports họ đang muốn tranh cái con rùa này, nhưng mà vẫn sẽ thuộc về phía Vòng Galacticos mà thôi. Philippines Hàn đang có quá nhiều lợi thế, 3 mạng và đồng thời cũng có 3 mạng từ Sanji. Bên phía Vòng Galacticos họ đánh thế lại hay anh em ạ. Họ đang làm được quá nhiều thứ trong những trận Paradise lần này, và sẽ vẫn là hạ gục dành cho vị trí của Han. 4 mạng hạ gục rồi, một con Hera đang có 4 mạng hạ gục, kèm theo đó là một con Isia đang có lượng hạ gục 3 mạng. Thực sự là lượng tài nguyên quá nhiều ở phía của Vòng Galacticos. You know, this is one of the things you gotta watch out for. We've seen it before. It's like rất khéo. Next thing you know, you're gone. You know, and so Pro Esports, even if they want to buckle in a little bit for this, it might be one of those cases where you don't want to wait too long, just because of the scaling that's happening here with YG. Now, bringing it further, you can see, okay, couple stats. Hera hiện tại đang vừa mới lên thiên phạt xong, có 12 set thiên phạt rồi, có thể snowball. Về sau, Poli trận này đánh khá khó hiểu nha, thực sự thích vào con bài xin. Thì thực ra là tôi nghĩ là bên phía người chơi Poli, anh ta đang muốn đi xuống đánh thua để tìm cái là gì chăng? Nhưng mà thực sự biết con bài xin này không tạo ra quá nhiều đột phá cho trận. Và thật sự trong những pha bị truy đuổi, người ta bị chạy đâu. Và Han as he wants to. But as long as it's not going to be followed up by a Mountain Shocker, an I'm Offended, or a Don't Run Wolf King, Han's going to be good, bro. Yeah, Han's got a lot of space to work with, just by himself, basically. Han. Yeah. And Han can do this. Han can do this. As this Lord comes up,
They get in position. Cross Again, hit. some of the ultimates were used in the previous fight, but they should be back up for this. Depending on how Pro Esports stalls this out. Whoa, whoa. Oh, Mount Shocker used. Oh, good usage. On his welcome. 1v4. Oh, spins him out, gets on Saw! Now, eye from Vendit coming through as well. Response over, goes in, flickers through, but Han's able to pick up the kill. Now he goes back in. On to Kuzen! A double for Han as he outplays Pro completely. Oh, man. Sorry, I'm feeling it's going to survive P as well, but two members going down for Pro Esports, and Yangon Galacticos will make their way to secure this Lord. A little circling eagle here to keep Coily back again. There's still an attempt, it looks like, from Pro Esports. How do they want to play this one? Kuzen is down. Coily doesn't have any damage. Han gonna go in. Wait a second, Han. Oh, he baits in everybody into the full barrage. PP taking a flicker in from Sanji. And Han with the red tree now as he walks back up again and he picks up the godlike YG up with 5,000 over Pro. That was such a good bait from Han to go ahead and utilize that. They know they have a full barrage in the hands of Sanji. And so just line up Pro Esports into it. And you know they want the Lord. I mean, look at this replay here. Again, Han popping that winner crown. What a bait. And just follow him through the full barrage. And then comes in, help clean up. After getting the Lord, that's a whole lot of value for YG off of that fight. And now Lord in the mid lane, they're knocking on this tier 2. Full barrage. Oh my god! Kuzen just got bleeped out of the game. Welcome to the Thunderdome, basically. Lord charges in. Oh! Okay, Purify used. There's the shields. They're going to pop in mid and bot. Asanji is still down there right now. Down Kozin for 10 seconds. Pro Esports just has to let these turrets get whittled down here. Han's walking in that wave up top. They're trying to hold on to this one holy defense shield. This is such a problem, man. I mean, even alone, if you go too far forward, if you're Pro Esports, you're going to get stunned. Or you're going to get Circling Eagled, or you're going to get Daytona's Welcome. Like, this is what I'm talking about. There was so many options that YG can play around with, and that's what's gotten themselves almost this 9,000 gold lead. And it just seems like the Yi Sun Shin might not be in the meta, bro. Yeah. Like, he's done... it's not Coily's fault. It's a pick. He's done nothing in this game, right? Farming up. Oh, ow. Finds him, as we were talking about, throws it back to 3! Ying, what a play on the barrage! And now it's Han on Kozin, trying to find the kill, stun lands, and it's a basic attack that gives Han a double. Now on Felix, can he get it? His hands on that 80 stacks of the Sky Piercer! Han with a triple to send Yangon Galacticos to the knockout stage of MSC at EWC 2026. What a dominant game 2 for Yangon Galacticos after an endurance test in game 1. They just came into this one with a different game plan, and my oh my, did they execute it well. Talk about draft diff for this one, and just execution. Again, Yangon Galacticos, familiar names across the board for the most of us here that have watched International MLBB, and they are a team that just does it so well in so many different ways. And they're definitely going to be a force to be reckoned with in the knockout stage, man. Again, that mobility that Matilda brought to this, and I mean, to make an Ixia work, Mirko it's insanity, but it's the insanity that I'm really liking with our meta. No front line except for Ying, but that was already enough. And again, we saw those moments come through again. Nice zoom. Full barrage, pulled back by the guiding wind. So many times here was just them corralling onto Ying, but then forgetting the plot. Everybody else having the time to deal damage, to pick up on those sacks. And once Han got the first 20 sacks, it almost seemed like it was over. Yeah. Han did again. This Hirara, there's a reason why it's 70% win rate. Plus, 70% plus. Because you do things like this, man. I mean, Han was what, 10-0-2 by the end of this? You know, multiple stacks. But also the Eudora. Like, if you get Eudora and Hirara right now, it's almost like, okay, what are we going to do against that? Because even when you thought you were able to get away, look at that. Boom, stunned. You have nowhere to go. Han can just kind of swoop in, clean up that kill. And, you know, sorry, I'm Felix. He's sorry, but Han's not. He goes and gets that triple. So it's just phenomenal execution here. We're going to have to throw it over on stage, of course, with Milosh for our interview.
Hello, my friends, and yes, congratulations, they advance on. It's Yangon Galacticos. What a performance we had, especially that game one. What a long bout. Sanji, thank you very much for joining me on here. That game one was incredible, a 30-minute back and forth between you and your opponents of Pro Esports. I want to ask you, why did you pick the Fredrin to be on your lineup? Because it's mostly been kind of redundant at this point. What was the plan behind it? Sanji အရင်ဆုံးတော့ဂုဏ်ယူကြောင်းပြောလိုပါမယ်ပထမဦးဆုံးပေါ့နော်ဒီ Pro Esports ပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ပြိုင်ဘက်ဟာလာဒီလောက်မိနစ်30ကြာခဲ့တဲ့အချိန်တာအရှိကြာဆုံးပွဲပဲဒီမှာ Fredrin ကိုဘာဖြစ်လို့ရွေးခဲ့တယ်လဲဒီအနောက်ကဒီ view ဟာပါလဲFredrin ဘာလို့ရွေးခဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ ਨੇ ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေမှထင်လို့ပါကျွန်တော်တို့ player ဟန်လဲသူ Fredrin မှာ confidence အများကြီးရှိရဆိုတော့ကျွန်တော် Fredrin ကိုပြစ်ခဲ့ရပါ The reason that I picked Fredrin was this one will be match for us and one of our teammate Han experienced a lot with this Fredrin. It worked out really well for you. Now, this was the longest game we've had so far here at MSC, but how do you bring it back? Because there was so much back and forth in that game. How do you bring it back given the pressure that there is in this game on you? အဲ့ဒီတော့ဒီပွဲဟာပထမပေါ့နော်အကြဆုံးပွဲဖြစ်ခဲ့တယ်အဲ့တော့ဒီလိုအရှုံးကနေပြန်ပြီးတော့အနိုင်ရအောင်ဘယ်လိုမြဲပြန်လုပ်ခဲ့လဲဘယ်လိုပြန်လုပ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တယောက်ကိုတယောက်ယုံကြည်ပြီးတော့ပဲအကောင်းဆုံးဆော့ပါတာပေါ့ဒိန်းနေ defend ပြီးတော့ပဲWe trust each other and then we fight back together. And it was honestly a beauty to witness. Now, you're the only Sanji that's qualified, the first one and the only one so far that has qualified to the knockout stage. We've all seen the Spider-Man meme between all of you here. What does that mean to you? အဲ့ဒီတော့ဒီ Sanji တွေရှိတဲ့အထက်မှာပထမအဆုံးပေါ့နော်ဒီ qualify ဖြစ်ခဲ့ပြီးပြီအဲ့ဒါဘယ်လိုရှိပါလဲဘယ်လိုရှိပါလဲအရင်ပြောပါလေI'm so happy. Should be, definitely. And on top of that, you're the Myanmar representative. What does that mean to you also as a representative of the region? အဲ့တော့ဒီ data အတွင်းမှာ Sanji တွေရှိတဲ့အထက်မှာဒါမြန်မာကတည်းကပထမဆုံးတစ်ယောက်ဖြစ်လာတာအဲ့တော့ဘယ်လိုပြောချင်ပါလဲဘယ်လိုပြောချင်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကအခုနှစ်ပွဲနိုင်သွားပြီးတော့အရင်တက်သွားတာဆိုတော့ကျွန်တော်အရင်တက်သွားတဲ့ပုံစံမျိုးပဲအဲ့လောက်ပါပဲ I would like to say that we have won 2 games already and then so I'm the first one who is in the next match. It's a great thing. Is there anything you'd like to say to all the fans that are watching you right now and also for all the teams that you'll be facing off against in knockouts? အဲ့ဒီတော့ဒီ knockout team မှာပေါ့နော်အဆင့်မှာဘာတွေပြောချင်တယ်လဲနောက်တစ်ခါဒီကိုကြည့်နေတဲ့ fans တွေပေါ့နော်သူတို့ကဘာများပြောချင်ပါလဲနောက် team ရဲ့ knockout stage မှာလည်းကျွန်တော်တို့အကောင်းဆုံးရှိနိုင်ပါမယ်ကျွန်တော်တို့ဆက်လက်အားပေးပါအောင်လို့ပြောချင်ပါတယ် I would like to say in the next match on the knockout stage and keep supporting us. Thank you. Thank you very much, Sanji. Once again, qualified into the knockout stage, it's Yangon Galacticos. Congratulations to you, Sanji. Thank you very much, Coco, for joining us on our interview. We'll send it back for desk. Have a little chat. Thank you so much, Yangon Galacticos. Make it through, and $100,000 at bare minimum for them as they advance to the knockout stages. That's going to be a fun one, but we'll see who waits to join them as we have another one coming up in just a moment. Welcome back to the desk. My name is Randy. I'm joined by Brigida and LaFell. Brigida, that was a game. Yeah. Very different than game one. Very different. But Very. the same result for YG. Yes, I'm happy to see and hear from Sanji. Because I can still remember your joke about rumor has it still goes on. It's still going on. It was that funny. She's still thinking about it. Yeah, I still think of it. And it's great. It's a great showing. I think whatever we were thinking in game number 1 about YG and them probably struggling or having a slight misunderstanding or being behind of the meta, I could just disregard all of it now. At this point, I'm just thinking it's mind games. I told LaFell, I think it's just mind games. Yeah, it might be, LaFell. Yeah. Fantastic analysis. Thank you. Anyways, honestly, like, it's nice to see Han going on that assassin again. Because on that Fredrin, I think even he was like, Coach, no more. First time, last time. And then the Barrage Stone. Let's talk about the Barrage Stone. It was so good. It's close to a quack. It's close. Hey, you know what? Technically, it's a giant chicken, right? Oh. Because it's a dinosaur.
Yes. Dinosaurs are giant chicken and chicken are like ducks. Is that how it goes? Oh, I yeah, didn't he always realize. does his research. and Wow, also- that must be proven. That's got to be proven at this point. Because the T-Rex... Distant ancestor. Yeah. Because the T-Rex, T-Rex and the doesn't chicken. have skills. It has Okay. feathers. Oh, well, gonna we keep just... going. Wow, we just figured something out. And at this point, you can hear the crowd excited. I think that's a Kelra excitement as Onyx takes the stage. He's mogging is a word that was used to describe him, and certainly I would agree. This one, though, maybe mogged in game. YG 17-2, a 12-minute game. A big important thing about this, guys, that we have to consider, that's a short game. That's going to help them get a higher seed in terms of picking. And, if they... Obviously, however, guys, I think it's The also first game balanced is- out by the first game. Being 30 minutes from now. I don't think it's gonna help as much. One of the shortest and also the longest, so it's moved. I mean, like, here's the thing. I feel like something to consider is that you don't want to be like number 3 and number 4 in the selection, right? Because number 4, you don't have a choice. Yeah. Right? Number 1, number 2, I feel like you still have some solid choices. But then number 3 and number 4, you will have like champions for sure there. Yeah, but that's if it comes down to the shortest single game time. Yeah, exactly. Because if there's no tie, With that 30-minute that game, 30 with that 30-minute, I don't know. there might be 3 or 4 after that one. I'm like looking at it, 30, 20, 47. It's like 22-minute average. That's not so great. However, that is an indication that maybe these upper bracket games, we're going to see another one here. You saw Onyx, you see Aurora about to take the stage. That is going to be another tight contest with 2 metas, 2 ideas, 2 strategies that maybe lean towards longer games themselves, Brigitte. yeah, we've had long series. The first one, game That's what 3. she said. This one, not necessarily game 3, but it feels like we had a game 3. Yeah, because of it the does feel that way. Yeah. 30 minutes. Honestly, like, this is going to be such a good game to watch in the green room on the sofa while having lunch. Eat some Isn't that lunch. right? Come on. Or together with the audience. No. No? No, green room, lunch. That's going to be good. With Aurora, though, can you... I mean, it might be 9 minutes. What? You can eat lunch? With like a Raphael Amid again? Maybe, who knows? Can we eat lunch? Oh, I saw someone. Did you see that? You know what I want Can here? you jump high enough? Guys, do you know what I want at the venue? I'm just going to say it. It's personal preference. Ice cream. Oh, that I would be so good, bro. If there's any way we could like have an access to ice cream. I mean, that would cheer me up. Speaking of ice cream, Aurora Avalanche, though, I don't know how Ani can deal with that because Aurora, they finished the game so fast. Like, what do you have to look out for? Rafa mid again? That's right. Something like that. Something crazier. He said they weren't done. There's still more. Yeah. Brigitte, but what could there be? I mean, we've seen these meta changes happen so fast, but also it feels like in the sets, they're happening very slowly. The one pick is trying to counter this other pick. We're really getting to that point in this tournament so far that chess is being played and we're working on just your approach to the game, not really understanding the pieces. For me though, I feel like it's mostly really on Rosa that we're seeing all these surprises. I mean, ever since it's always been Rosa. So if they actually The Selena. go for an upgrade and show us something new in a different role as well, then that's gonna make things a lot more difficult for Onyx. Shoutouts, I see Coach Chip right now. A fighter in the mid? Let's break down a little bit, guys. I think maybe a learning lesson there. If you are pro, you do get to go ahead and play again, and that is a benefit for you. You don't have to worry about being out of the tournament yet, but yes. I keep going back to that Belleric first pick and leaving Hirara and Eudora to YG. Yeah. I feel like although it was a comfort pick, that was probably letting too much go, and in hindsight, it seems like it was. Yeah, I really feel like that Eudora is very pivotal to deal with all these assassins. Like, do it with me, No, you can go. No, I was doing this and then you follow. You gotta commit now. Okay. All right? Yeah, there you go. So I feel like Eudora really has to be respected, even first pick. Like, you may not have a good Eudora game by having a lot of fighters as well as assassins jump onto you, but you kind of don't want to fight against Eudora. I feel like that's the biggest problem. Not that you don't have it, but more like your opponent has it. Yeah, and imagine they were too free. They brought out an Iksha. How come everything turns into a dance move with you two? Yeah, I'm suddenly starting to become a choreographer. After You all are. these You're both learning This very is a well. weird brother-sister situationship, you know? Yeah. Situation. Hold on. All right. Well, I think it's time to move on to today's schedule. We're getting wacky up here on the panel, as we like to do here at EWC. Yangon Galacticos take a 2-0. This was the game
Brig was talking about earlier, saying, I think this is the one that can go 3 games. It kind of did. It kind of did. It kind of did. But the one before actually went 3 games, and that was Selangor Red Giants and GK Esports. Well, we see another surprise here. I think many people are thinking it could be quick with Aurora Gaming and how they surprised Team Liquid PH. But if you know Onic and you know Kelra and that squad, plus their fandom here at EWC in France rooting them on, I doubt that is going to be a game that they give up very easily. I can hear the screams. You could see it written on all their papers. There's another fan right there. Boy. One who will be seated here in just a bit. Yeah, he might have access to the stage. Oh no. Oh no. We're going to change out our panel pretty soon as well. Make sure if you have your idea of who you think is going to win in this Onic and Aurora matchup, or even Team Liquid PH versus Entity 7 later on in the day, get your pick'ems in. You have the chance to earn $300,000 of your share of prizing just by participating. And what's the worst that can happen? You're wrong. Yeah, it sucks to be wrong, but hey, that's c'est la vie, right? We're in France. You can be wrong about some things. At least you participated. Coming up after this, we're going to change out our panel. We've got Onic and Aurora, another upper bracket match. It's going to be a brawl, and I know a game that's pretty good at brawling, Street Fighter. Oh yeah, and they're doing something with MLBB. Check that out. Human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. He can come in here and play my game. He knows nothing. Let's go! Tyler, why? You're done. Welcome back, ladies and gentlemen, to the Lenovo Legion Gauntlet here at EWC 26. We've got MSC action all day long. 2 series down, 2 to go. And this one's another upper bracket match, which guarantees the winner of a spot in the final 8 and also $100,000. Something that you can be very happy about leaving Paris, France with. For the loser, they're still alive and they will face off in an elimination match later. But of course, I'm joined by 2 amazing panelists to talk about all the storylines that'll be developing. Bryn Mawr and this time, Gideon, my man, off the desk, joining us on panel. I'm gonna start with you. How you feeling, brother? I'm feeling really good. You know, these past couple of days have been really interesting, seeing some of the highest highs for some of these teams, the lowest lows at the same time. So I really got a good scale to what's been going on, at least on the ground, for a lot of these players. Bryn Mawr, too, this has been a game where we've seen developments across the scene, these 2 series. Yeah. I mean, that first game between YG and Pro, 30 minutes, longest game of the tournament. We've seen some mistakes. We've seen some great drafts.
A lot to talk about. Oh yeah, definitely. And still the meta is so wide open. Like a lot of people were wondering, hey, can we get, like the global ban and picks? We don't need it in this meta. There's so many options, so many permutations to consider, and at the same time, it translates to some really great action as well. It's not just all about the picks, it's all about the drafts. Teams are balling out this MSC. Yeah, I mean, this is honestly a tournament that to me has given us a little bit of a surprise, Gideon. But it's continued to kind of balance out, in my opinion. Have you felt that we've like caught our footing here, or do you feel like there's a little bit more to go? I think there's a lot more to go actually, because especially when you're casting your first couple of days, you're expecting a lot of these teams to come in with their comfort picks first, put their best foot forwards, make sure they get the games that they're looking to win, and then solidify their lead. However, I think we've seen that as of right now, the meta is way more open, as Renmar mentioned, and a lot of the draft starters, they're not linear anymore, and I think that's the biggest problem. A lot of these teams here today are still adapting from the day before. We've already seen 2 different variations as we've seen the past couple of 3 games. It's great. Adapt to the adaptation and just keep going. We'll see what mutation of this meta shows up. And speaking of what mutation shows up, because that's benefiting certain teams that are ahead of the curve. If you are ahead of the curve in terms of your win, the upper bracket is not settled once you get there. It's settled how you get there. So if you are one of the teams like we just saw, Yango and Galacticos making it to our upper bracket, you're going to have a total time that it took to win your games. That total time will be compared against the other 4 teams that make it 2-0 without losing a game. And the fastest total game winning time will have the first pick of the other 4 teams that qualify, having had a loss 2-1 in our elimination matches, who they want to play in the knockout stages. So essentially, you get the fastest time, you win the fastest, you're going to have your first pick of who you want to play in your quarterfinal. The lowest time is going to be given their quarterfinal in the 4th position, which Renmar means there's another layer of drama, spice here in France for MSC. Yeah, and it fits the meta so well because teams are encouraged to go faster. Teams are encouraged to not really wait for a certain point for their winning condition. They want to get their winning condition as early as Turtle 1, as early as the first few kills in the first 3 to 4 minutes of the game, and then you snowball from there. All right, well, it's time to bring up our Crunchyroll story of the day. And of course, when you take a look at it, this gives us some nice highlights. But this one is done with the GOAT, now with the Sky King. We've seen Carl Teasy and Team Liquid, the GOAT, find their way into an elimination game. Maybe something that they'll be able to work on. We'll find out in just 1 series from now. But it is up to the Sky King here on this stage to prove that he has maybe the main narrative in this tournament. Yeah, because now people are looking at TNZ based off all of the rumors and the scrims, quotes from the players. They're all looking at TNZ as the best jungler right now at MSC. Well, you can ask Niall. Niall would say, well, I'm It's number me. 1. Yeah. But a lot of other players would definitely say TNZ. And yeah, it's interesting in a meta, in an MSC where you have Carl TZ, Sekais, Kyrie, Kyle TZ, all these fantastic junglers around the world. TNZ, who's always made a name for himself every international, now it's much more obvious that you really have to watch out for TNZ. He might just be the hitman here. He's already found 1 headshot already on Carl, and I mean, luckily, there's still a second chance for Team Liquid side, but I think against the Sky Kings, until we see Kyrie on that Boxia, he might have a shot, he might not have a shot. I want to see how they force it in a meta like this that's so rigid. One of the interesting things about these 2 teams, and we saw it before, is that everybody had a game plan that worked. We saw a lot of 2-0s in these upper bracket runs to get here, and Aurora Gaming was no different. But Onyx has had their own traveling fan base. They have had some incredible moments with this roster, but Aurora is not anybody that you can just sit back and say, okay, let's show up and play. You actually almost have to expect the unexpected, Renmar. Yeah, that's what I'm expecting. The unexpected. I want to see a very tailored draft again. We saw the Rafael in mid lane the last time from them. I want to see if they have something like that prepared for Onyx. Did Coach Midnight and the team come up with something very specific to deal with the Sky Kings? All right, well, Onyx Esports, let's take a look at that roster that's showing up as well. We've got a chance to see Lutpi, we've got Kyrie, and one of the main stars of this, Kelra. I mean, Mog is an understatement for that guy. Had a great interview. The fans were cheering for Onyx. Let's hear a little bit more about them before this day's match. Eterna here, and we are now with the Gold Lane Standard, Kelra. Hello, everyone. You're still the Gold Lane Standard, right? No. What? What do you mean no? For me, the real gold standard is OHEB.
Okay, still OHEB. Still OHEB, alright. But you know, you are still a very strong gold laner. I think a lot of people still consider you the gold lane standard as well. And you're up against a very tough opponent too as well. Yeah. I heard in scrims they're very strong. Is that true, or is Aurora strong? It's 100% true. True. It's 100% true. That Aurora is very 100%. strong in scrim. Why? What makes them so strong, Kelra? For me, it's because of Chancy and also Rosa. They give Chancy more space in game and their aggressiveness. Speaking of Rosa on the Selena last year at MSC, I know you're under a different banner, you're under Onyx PH, but they beat you in groups. Yeah, I want to take my revenge with Kyrie right now. Take your revenge with Kyrie against Aurora. Yeah. You have something to say to them? Oh, just good luck and have fun. Chancy, let's play basketball after this match. And Lunar, let's play basketball again. Again? So you played basketball already together? Way back in M6. Oh, who won? Okay, I think he lost. He won. I won. Okay, Kelra won. But what about this match? Who's gonna win? Let's see. Let's see. Be humble. Sit down. Earlier on, you mentioned Kyrie. What? Do you think Kyrie is on par with Tianzi in the jungle position? Kyrie, Chancy. Okay, so Kyrie's better than Tianzi. But little bit. But a little bit. Okay, little bit. So, coming into this, you're confident? 100% confident. Is it going to be a challenge for you? Yes. There is a challenge. What's the challenge? Chancy's Hirara. Oh, Tianzi's Hirara. I don't think that's going to be let through. So, good luck, Kelra. Thank you for this interview. We're going to throw it over back to you guys. I would have loved to see that basketball match. We have a court here at EWC. Yeah. I mean, we can get some shots up. Hopefully, they gotta watch out. Kelra is really good at shooting three-pointers. Yeah. The humility was there, though. He didn't want to say that he was the winner, but he had to correct Eterna, right? Yeah. He had to correct her. I also love the fact that he only talks in statements. It's just factual every single time. He doesn't pose. He doesn't give you any kind of space to be like, oh yeah, I'm gonna. No. This is it. That's it. I love that confidence. Yeah, and strangely enough, even though he hasn't been with King Kong in a team for some time, he sounds a lot more like King Kong now. Or maybe they sound like each other. I'm not sure. Well, when you look at that team, obviously they've got to go up against an opponent that's been surprising everyone. And we thought, can it be the Sky King now that goes down? TNZ has been a threat, but so has Rosa, bringing out that Rafaela and Coach Midnight as well. Even Lunar got a call out. I mean, you know, the only person not mentioned is Pagu here. This is a team that we need to see. And when you put this team together to get here to MSC, their journey just beginning. Now they have a chance to make it into the knockout stages and do it by taking down some of the best. Sezon 7 Türkiye şampiyonu Aurora Esports oluyor. O zaman şampiyon Aurora Gaming. We are Aurora Gaming, 3 times champion of Mobile Legends Turkish Championship. Selangor Red Giants throw Aurora Gaming down to the pits. Bu zamana kadar katıldığımız tüm turnuvalarda birçok güçlü ekiple karşılaştık ama açıkçası beni en çok oynamak istemeye teşvik eden ekip SRG şu anda. Çünkü yaklaşık 200 senedir sürekli onlara kaybediyoruz. Hiçbir şekilde win alamadık. For us, it's hard to beat SRG because they used to adapt a bit better than us. I hope this time it will be different. M8 Türkiye'de olduğu için MSC bizim için önemli bir hal aldı. Çünkü M8'de bu MSC'de gerçekten başaracağımızı düşünüyorum. Kesinlikle çalıştığımızın hakkımızı vereceğimizi düşünüyoruz ve kesinlikle bize karşı güvenen herkesin de güvenini kıracağımızı düşünmüyorum ve kesinlikle bu sefer birinciliğe ilk oynayacağımızı düşünüyorum. Finale kalacağımıza inanıyorum. I want to prove that we can compete against the Southeast Asian teams and we can actually be the strongest team. To do everything they can to defend, but Aurora Gaming have locked on the base. What can they do against this force of nature? The upset of the day happened. The champions go down. To all the fans around the world, Aurora fans, we want to prove that we are very strong and want to make you guys proud. So keep supporting us, guys, and keep watching. Well,
Turkey very, very happy with that result. Aurora Gaming looking to continue. Rinmar, with everyone knowing you're putting up a surprise, I mean, can you keep surprising people? I still think we can, and I still think they can, but for a lot of people, you know, I feel like if this was at any point in time, it would be very Onyx-sided. But I think it's one of the first rare times where we've seen Aurora Gaming is leading a prediction against Onyx. I think there's some amazing. It's some really good arguments here. I think that this is one of the few times that Aurora Gaming are coming into this with the perfect storm. I mean, our international at the end of the year is going to be in their home country. So this year is going to be huge for them. On top of the fact that the meta actually supports a lot of their players in their previous history. They played it before. So they've got a backlog and plenty of wealth when it comes down to creative drafts. That M Series being held in Turkey. What a great place. A stop off normally when we head to Riyadh. However, this time around, it's all Paris, France. Aurora Gaming representing Turkey A, trying to keep surprising their opponents, and they'll face off against Onyx, who want to represent not only the yellow, not only the fans here in the building, but their shot at taking down the team that looks untouchable. Will Kelra really claim the gold standard in this matchup? Because if he's going to do so, it puts Onyx in a dangerous position. Getting ready for our third series of the day. $100,000 and a spot in the top 8 knockout round on the line. It is Onyx versus Aurora Gaming. Both 2-0. Somebody's going to lose. So let's kick it off. Thank you very much, guys. And oh, wow. First off, before we even talk about match 3, let's touch on match 2, because the first game went on for half an hour, the longest thus far in MSC. But the second game, it flew by in a blink of an eye. It was clear that the first game was kind of the big, I guess, the piece that broke the camel's back. Because in a moment like that, you're thinking, all right, a back and forth 30-minute, there's no way we can continue having this for game 2, for game 3, and that was indeed the case. It's so exhausting mentally to keep that up game after the other, and honestly, it just worked out well, right? Myanmar moves on, we get to see them in the knockouts, but that's for later, Rose. Because now, in the present, we are gonna be watching the third match of the day, where we will see the Sky Kings going up against Aurora Gaming. So ladies and gentlemen, join me in welcoming Onyx! The Sky Kings are here to claim their knockout stage ticket with a meta that they are oh so comfortable with. Is that enough to push them through today? All right, the Sky Kings, not bad, not bad. They're great in their own way. They got fans here, even all the way in Paris. There's always somebody looking to cheer for Onyx, but I'll raise you one. On the other side, a team looking to prove themselves. Please welcome the King Slayers, Aurora Gaming! Word on the street is that these guys are an absolute menace in scrims from how we saw them send the Liquid Cavalry packing. Our current MSC champions, Aurora, are not slowing down anytime soon. A win here isn't merely a spot in knockouts, it's proof that they are a contender to be feared at MSC 26. This match will be a menace. This match will be chaos, and oh boy, will it be fun. That's all we're looking for here, so please, Aurora, please, Onyx. My friends, you may place your keys, take your seats, and captains, remember, quick handshake before this one. Rose, if you ask me, this could even be a final in its own right, and we're gonna get here. There we go, respect between both of our teams. Let's see, will it be the Sky Kings? Will it be the King Slayers? Our panel, break it down. So exciting to be in a moment like this at MSC, where the fans are ready, the audience around the world is ready, the players certainly ready, and I know my panel is ready. Rinmar, Gideon, it's time to break down this draft, start talking about what these thoughts could be, what else could catch us by surprise. Could be a performance, could be a lineup, so many different ways. I think first starting off with Aurora, you have to look at the gold lady in Siggy Boom. Great on the Freya, great on the Paquito. That's one thing that Onyx needs to look at. Next, of course, you're going to be trading around the centerpieces in the center of the map with the Romid trio. But then you also have to consider, wait, what are they fielding for Rosa?
Are they really gonna go on with the rumors? So we've been hearing that there are some teams still considering fighters even in the mid lane and then just shifting around there. Is that a knockouts thing? Is that gonna be a group stage thing? We don't know. It seems like the more we talk about the draft and consider the permutations, it's more difficult for Onyx to think about Aurora. I agree, but we have to listen to, you know, what not only the fans have said, but what we have on data so far. So far, the permutations when it comes down to that mid trio has been devastating. Do you attack the jungle? Do you start attacking the supports? The big Beleric Atlas Valentina trade is still up in the air, and I think right now Coach Midnight is already thinking about it in his head. How could I either blind pick or have flex picks in that particular area to keep teams on their toes? 2 champions, 1 pick. Make sure to grab your My Champions pick in game right now. 5 winners, 10,000 diamonds each. Scan that QR code. Events live until July 27th. Good points they're getting in as well. I mean, talking about that Atlas and that Valentina conversation. Also, I think it's just a matter of how far do you go into the assassin pool, because we started off with Hirara and Ling, and then we started getting Hirara Ling bans, and now we've gone into sometimes Marcel's, which has a 100% win rate after being let through 5 times, to the Fannies being much more allowed versus they were banned earlier on. And we're even seeing YSS's, which have a 100% loss rate every single time. So Gideon, I think, still trying to figure it out on that backside of the assassin bans too. Well, I think the backside of the assassin bans, it really just boils down to whether or not Hirara is in play or not. I think Yishin Shin into the Ling has been a matchup that a lot of these junglers have faced off before in previous metas, that it becomes somewhat a little bit more comfortable. And honestly, the matchup hasn't really changed in terms of item progression or even power spikes. But is it tempo? Is that the problem? I'm glad you mentioned this. I'm looking at Rema. Both of us agree. It's all about tempo. That's why everybody is looking to pull yourself together on that flicker, just to make sure you're just 1 second faster, just 1 moment quicker to catch you off guard. I could be in the club though that is asking, may we no longer see Claudes in the YSSs. I don't know, it's just not doing it for me in this meta. The YSS feels cursed. The Claude has less than a 30% win rate right now with multiple picks, and there are 2 very talented gold laners in this matchup. You have Kellera, you have Siggy Boob. I know they can do a fantastic job with the Claude, but I feel like in this meta is such a dangerous spot for him right now. Hell, even Onyx was able to bring back a Granger and make that work. I'd rather see that right now instead of the Claude. Well, these early bans are going to set the tone, and what they've done is answer at least one question. Marcel not allowed. Neither is Atlas or Hirara or Zushin or Paquito, which has been kind of a flex potential gold lane or EXP laner that's picked up in that second phase most often. Atlas a first pick, so is Marcel, and obviously Hirara. So it leaves some things open, Gideon. What's your thought? This is an interesting opener, because I think from the get-go, I think that JWay has already figured out, hey, we want to make sure that we can, you know, start to alter some of these matchups. As much as Midnight is saying, you know what, the Beleric Atlas trade, CW is telling them, you know what, let's take it 1 step further, right? We're going to get rid of Hirara. Now, do you want Ling or Freya? This time they go for Fanny. Đó là Fanny dành cho phía Aurora Gaming rồi. Double fighters. So let's see now we're Đó là mục đích của Fanny để hạn chế với cho carry big. Bởi vì vẫn là một những người chơi một Fanny khác. Ui. No more long farming, go fast as well. Something maybe to make it comfortable at the center of the map. I mean, we've seen some surprise Selena, surprise early Chose as well from both Vitality and Onyx in the past. I wouldn't. Whoa, they. Tổng quan thì bên phía của Onyx lựa chọn Big với tướng Linh và Edora chắc là sẽ dùng để cắt chế lại con bài Fanny đây. Không phải quá lạ rồi cho phía các thành viên của Onyx. Một phát Big hoặc phải gọi là dễ đoán thôi. Và lựa chọn vào Uranus đến từ và Selena đến từ bên phía của Aurora rồi. Now we have Selena, probably going to have Season Hunter as well to kind of speed up the leash. So not only are they going to get that Fanny like extra fast coming out of that jungle looking for a gank, but at the same time, at least with the Selena, you have that vision of where they're going to move without having to commit too much. Yeah, this is MSC 2026, not 2025, right? It's Kellera in Onyx going up against Fanny and Selena. I saw this last year already. That was the matchup that was getting referred to in the interview with Kellera, and it was Aurora then who were able to surprise Onyx Philippines at that time. Và lựa chọn cuối cùng bên phía của Onyx Indonesia. It feels like you're just getting reminded of the ghosts of your pasts.
Bọn chọn bà đa đến từ vị trí của Onyx. Một những con bà bắt lẻ khá tốt và gom đội hình rất ok nha. Penny mà cả bà đang thì cũng sẽ là khá khó, cần khéo léo rất nhiều. Đấy là vị trí của Penny, đặc biệt là Penny cho phải có tiền gì. Is taking the authority of saying, you know what, I will be the one who bans on Marcel. I will give you that free ban on the off chance just to make you go for this Eudora. Because he went for the fan, he straight Để khi không lấy lượt spam. Thứ hai trận đấu ngày hôm nay thì vẫn đi vào trong vị trí của các thành viên Onyx rồi. Một trận trước đầu đường khá tốt nhưng mà tại có thể tưởng một con trâu biến ảo thì đấy sẽ là một vấn đề mà bên phía Onyx sẽ khó có thể xử lý được. Nhưng thực sự thì con trâu này nếu mà vào tay Keyboy thì ok, nhưng mà bên phía của Onyx thì đã bích sẵn con bài ba đang rồi, thành ra là việc đi trâu cũng là hợp lý. Tạo ra rất là tiền đề. Something that utilizes concussive blast to kind of help them clear that wave, because so far based on what we've seen, Selena's kind of by herself right now, and the only other thing they have to worry about is single target lock. Và lượt cấm thứ hai về phía Aura lựa chọn cấm đi vào này Brody. Rất là bên phía của Onyx cũng chưa lộ đường vàng để cấm Brody hợp lý, nhưng mà Kera thì anh ta có sự nổi trội trong những chất tướng xạ thủ cơ động đi đường vàng. Cái dấu ấn của anh ta đến từ những con bài như là Ranger, Moscow, chứ không hề đến từ Brody. Thì hiện tại thì bên phía của Aurora họ vẫn đang để hở ra cái Moscow nha, thậm chí cả Ranger, cho cả Bitrix luôn, cũng để từ rất rộng Kera có thể lựa chọn. Thật sự trận này nếu như mà Kera lựa chọn vào chất tướng như là Moscow thì lại đặc biệt hơn. Còn Moscow của Kera anh ta có thể khắc chế được Penny hoặc gì đấy. Bởi vì Moscow của Kera không ngại về việc va chạm từ sát thủ. It's early game stuff, but like I'm thinking about the late game as well, because at this point now Melissa doesn't really have much contention anymore. Lựa chọn Melissa rồi. Melissa thì các thủ đang hạn chế bị gai khá tốt. Và lựa chọn Mia sao? Aurora. Và Harris cho vị trí đi đường vàng rồi. Một đội hình khá hoàn chỉnh nhưng mà lượng cho phép khá nhiều đến vị trí của Aurora Gaming. Còn không biết là top cuối cùng top được kinh nghiệm thì lựa chọn con bài nào chắc sẽ Uranus bên phía Aurora đây. Nó sẽ ok. Nó sẽ ổn. Ở dưới phải Aurora rồi. Lại ngay từ giai đoạn bắn bích rồi. Minotaur covers a lot of space with a Minoan Fury that would make Melissa quite troubled but not countered. Yeah, I think there's also an argument for Minotaur nó có rất nhiều tiềm năng nhưng lại không có để hỏng Sora. Và đây hơn được Big Sora đến từ vị trí của Onyx Indonesia mà thôi. Vẫn là một con bài đi được kinh nghiệm rất mạnh, và bên phía của Onyx Indonesia họ có lượng rất khổng lồ ngay từ giai đoạn đầu game luôn. For me to lean away from the Onyx draft. Maybe it's really just because of the Melissa's record right now that I'm favoring theirs a little bit more, but don't get Hiện tại me thì wrong, answers. Melissa vẫn là một cái xạ thủ phải có tỷ lệ big khá thấp, nhưng mà đồng thời trở lại thì lại có một tỷ lệ thắng là 100%. Thì đây sẽ là một vấn đề để các thành viên Aurora hiện tại line up của Onyx cũng đang rất mạnh, họ đánh rất thuần sát thủ. Hiện tại thì đội hình này sẽ không có khả năng đánh cái đầu về giai đoạn giữa game, nhưng mà lại rất mạnh về giai đoạn đầu và giữa game và cuối game nhé. Đánh ngưỡng sức mạnh của bên phía đội hình của Onyx sẽ nằm ở giai đoạn cuối, đầu và giữa game, đầu và cuối game. Và sẽ bắt đầu vào con 1-9 từ việc của Aurora, và sẽ không để nó xảy ra sớm từ Keyboy mà thôi. Mà Keyboy đồng thời bị Kagu ngăn cản lại và sát thương của con
lượng máu đầu game của con bài Ba Đang là một vấn đề để có thể tạo ra những cái tiền để giao tranh. Và đồng thời Kyrie cũng bắt đầu từ búa tím. Sau khi ăn xong búa tím thì quyết định là xâm lăng con cua đỏ để có tiền gì. Mà Onyx, bên phía các thành viên Onyx đã phát hiện phát từ đấy rồi. Kyrie đi tới là kịp và có thể là sẽ muốn bắt vào những TNG rất khó Kyrie thôi. First love của Kyrie rất khéo léo. TNG đang bị ép bích con Fanny chỉ bởi vì là bị muốn khắc chế với Kyrie, nhưng Kyrie vẫn là một trong những người chơi cầm sát thủ rất mạnh và cầm vào và cầm vào con linh vẫn là một trong những điều mà bên phía của Aura đáng lẽ ra phải cân nhắc được. And Kyrie immediately capitalized on it. We just saw it once again to slow down Pagu. To if you're going to come into our jungle, be ready to possibly be taken out. Nhưng mà thấy rằng là bên phía của Onyx họ đang có một giai đoạn đi đường ổn áp hơn với bên phía của Aurora. They have the two lethal ignitions. One burst, one good arrow could send Onyx back a lot, but I think Onyx just have the counters here. Missile arrow. Speaking of arrows, a lot of damage on a Keyboy. Brings it down to about 20%, but Kyrie maybe looking for the re-engage here. TNC's there as well. Wants to dive in, not going to fully commit. Aurora's learned their lesson. They're going to kind of take things slow. No purple buff. Về phía các thành viên bên phía Aurora, thực ra thì tổng quan hơn thì khả năng giao tranh của Aurora tốt hơn nha. Mà Onyx thì họ sẽ có lợi thế cao hơn về khả năng mất lẻ ở mục tiêu 1. Dẫn đến là rồi dễ làm mất bùa tím được từ Kyrie, nhưng mà Luna bây giờ rất quá nhiều từ Luffy. Luffy lấy được các bạn của Luna nhưng mà đồng thời bị kéo lại, giữ lại vì TNG đến từ người chơi Ba Đang Onyx và sẽ là khá khó khi Boy đã làm tốt vừa rồi và sẽ là muốn sau đấy đáng ra là có thể gây sức thương được, nhưng khi Boy thì lại bị trễ nhịp. Đấy là bị hạ gục trong pha vừa rồi, khá là kiểu bị lãng xẹt từ vị trí trong pha tranh vừa rồi đến từ Onyx. We take a look at the skirmish again early on. It was TNZ going in a bit too aggressive now in the bottom lane. Live view. Alright, TNZ doesn't go for the kill. But then it starts off with the purple buff being stolen away here. Keyboy as well. Wanted to go for the pick, but this is why the Minotaur is so good at making you miscalculate. You can see a bit of frustration there for Keyboy. The heals from the Minotaur. It gets bigger as you get lower. Bên phía thành viên của Onyx họ đang bị mất đi sự liên kết của thành viên. Và đây sẽ là một vấn đề khá lớn. Thì hiện tại Aurora họ mặc dù họ đang không có lợi thế về đầu game và có thể là đã mất đi cái quãng thời gian đáng lẽ ra để ăn rùa đầu tiên đến phía phái đội rồi. Và ngược trở lại thì Aurora thì đang bắt đầu là có những động thái ăn rùa. Hiện tại bên phía Onyx thì họ không mạnh khả năng gia đình đùa sớm. Họ chỉ là những tướng khả bóc lệch cao, nhưng đồng thời thì không có khả năng tiết. Độ giao tranh của họ thì rất dễ bị dồn. Một thì giao tranh nếu như mà tất cả thành viên đều bị dồn lại. Và đây cái người chơi đi đường kinh nghiệm của Luna thôi. Tại Luffy anh ta đang hoàn toàn áp đảo. Boy bị dính với một thẳng và đồng thời là cái bẫy bị cắn đi một lượng sát thương khá. Good at escaping. The TNZ got that one. I believe TNZ did with the retribution. Kyrie's retri was still off, and now for yet another invade. TNZ. Sans though. Nice knock up. A lot of damage. Sans goes down. Tung một cái chiếc Sanji đã nằm lại rồi. After picking there, constantly just testing the waters, pushing in, looking for any target. Arrow comes low. Rồi, có lẽ là muốn lao vào để bắt được Kara, nhưng Kara đã bật cho mình cái ulti hạn chế được khả năng lao vào đến cái TNZ.
Thì trong pha vừa rồi là không tính toán quá nhiều, anh ta thực ra là anh ta cũng nộp thẻ một la vào để câu ulti thôi, bởi vì cái ulti của con Penny thì hồi nhanh hơn là cái ulti của Melissa, nên trong pha vừa rồi là có tính toán nhẹ và Kera thì cũng chưa bị thua thiệt quá nhiều. Hiện tại thì vẫn chưa có khoảng cách phi farm này phía các thành viên Onyx tạo ra để có thể khiến cho Kera có khoảng trống để có thể tự thân có thể farm được trong tình thế này. Có thể nói hiện tại thì bên phía của Onyx đang không có thế giờ tranh Luffy lao vào đây. Trong pha này thì Luffy nên bật trạng thái tanker thôi, ở đấu sĩ mà khi boy lao vào là yếu nha, bị dính vô mũi mũi thẳm và choáng rồi, nó thương quá nhiều. Giờ đến lại pha vừa rồi Luffy đang ở đây, Kyrie đang ở đây. Các thành viên bên phía Aura Gaming sẽ muốn ăn con rùa thứ hai, có thể là con rùa cuối cùng của trận đấu này. Đấy sẽ con rùa cuối cùng của phía của Aura Gaming. Down to the lower brackets of the group stage just last year in MSC 2025, and it was also with Rosa on the Selena. Looking in Phía ui, một thế giao tranh bật cho mình cái dư chấn đến từ vị trí của người chơi của Agu và khiến cho cái vị trí của Onyx bị lọt ra. Tổng quan hơn thì các thành viên của bên phía Onyx Indonesia họ đang dần trở nên mất thế. Sigabum phát hiện thì có Kyrie nha, nhưng mà Kyrie thì không bị tổn thương được tụt nhiều. Luna ở đây sẽ là một động thái muốn mang trụ với tiêu Kyrie, mà Kyrie vẫn không xin cái tàu bích nha, có thể chạy về được, không hề khó khăn như vị trí Kyrie. They went in under that tier 1. It was a bit of a mistake, but it was a risk that they were willing to take to push their lead even further. Sẽ là một cái tiềm năng về phía các thành viên phía Aura, nhưng hiện tại họ đang có lên lợi thế trụ cao hơn so bên phía các thành viên của Aura, so với các thành viên phía Onyx. Đại diện Thổ Nhĩ Kỳ họ cũng đang tạo ra những cái khoảng cách của mình ở rất xa so với Onyx. Họ đang có hơn tranh 3 tiền. Mà như tôi đã nói rồi đấy, là giữa game thì phía Onyx họ không đánh tốt. Aura sẽ cần dụng cái lợi thế này cho đến phút thứ 11 của trận đấu, trước khi cái khoảng cách này sẽ trở nên bị rút ngắn khi mà Onyx họ đã đến được sự sức mạnh của mình. Và cái cơ sở chiến thắng của bên phía Aura sẽ nằm ở vị trí của Rosa và con mày Elena, cộng thêm với là Skibum với con mày Eric của mình. Control, trying to get space for Kelra to farm out. Haas Claws built up by Kai. The Flask of the Oasis as well. The Orange Buff secured by Kai his own, but he's still falling behind a whole level down of TNZ. Bên phía của Onyx họ đang bị thua thiệt khá nhiều về lượng vàng, lượng kinh nghiệm và lượng level, và họ sẽ không có nhiều cơ sở để ăn loss này. Tôi nghĩ là bên phía Onyx sẽ muốn đánh về cuối game hơn, bởi vì cuối game thì tất cả các thành viên có khả năng tạo ra tranh như là Luffy, như là Keyboy mới có khả năng, mới có cái thế để có thể bộc lộ hết tất cả các tiềm năng của mình. Không có đội hình rất giấy như này thì trong những khoảng cách này thì họ sẽ không muốn đánh. And those two can output the damage. Not to mention, Kelra has been free farming, hasn't taken any deaths. It's definitely not GG's for Onyx just yet. Nope. They can definitely scale with the Ling and the Melissa. They will have an Onyx vẫn chưa thua được, thực ra Onyx vẫn có nhiều để đánh. Nhưng mà so với tình hình hiện tại thì bên phía Onyx họ đang bị khó gặp khó, họ đang gặp khó. Thực sự là các thành viên bên phía của Aurora họ đang được trong thành ngữ sức mạnh tốt nhất của họ. Đây là bữa giữa game mà các thành viên bên phía của Aurora họ đang có quá nhiều tiềm năng giao tranh. Luffy bị phát hiện từ Luna và bị choáng từ cái mũi tên thẳm từ Rosa. Kenji đến đây và có lẽ là mình bắt một thành viên nào đấy. Luffy đã bị thành mục tiêu và Luffy chạy. Watch for Luffy and Sands looking for an angle in as well. Kyrie forced up to the top side to try to defend the tower. This could be the play for Aurora to burst down this Lord. TNT will get... Cái nổ ra rồi và có thể là cái một động thái gom vào nhiều mục tiêu để Luffy rồi. Thành viên bên Onyx bắt đầu mở ra tranh rồi và ta thấy rằng bên Skibum lấy vào Senji. Có thể rồi Luffy đang yếu máu, Luffy cũng đồng thời phát hiện không của Rosa, phát hiện không của Skibum lật ra và khiến cho phần toàn bộ thành viên của bên phía của Onyx đang gặp khó. Kyrie lấy được một Skibum lướt đi cho mình là 3 kiếm và có thể là sẽ phải chạy về khi cái tổ bích đi về. Keyboy cũng sẽ gặp nguy hiểm và unstoppable như Rosa rồi.
một cái thế trận giao tranh hoàn toàn một chiều như Aurora thì họ đang có quá nhiều cái lợi thế chủ động. Trong tình thế hiện tại sau khi chúng ta thấy rằng là rồi Luffy gọn và nhiều thành viên nha, đáng lẽ ra là Onyx họ đã có tiềm lực chiến thắng trong pha giao tranh lần này, nhưng mà ngược trở lại thì họ lại bị mất thế bởi vì ngưỡng sức mạnh của các thành viên, bởi vì Onyx là chưa tới và việc cố gắng dồn ép thế giao tranh thì trong lần đấu hiện tại trong thời hiện tại là không hề đủ cơ sở, và có thể luôn là cái bộ tím mùa này carry có thể sẽ bị mất, và các thành viên bên Onyx phải có nghĩa vụ phải giữ nó. Trong trường hợp hiện tại thì Onyx thì bên phía carry thì vừa cấp được bộ tím bên phía của Aurora rồi, sẽ đi về nhanh để lấy cái bộ tím này, rất khéo léo để đánh cấp vào mục tiêu đến từ vị trí của Onyx. Và hiện tại PNG là một con Penny chỉ có bên mình màu đỏ thì sẽ là một ván bài khó để cho phía PNG và anh ta một múa ván này. Carry vẫn có một cái lượng PDA, một cái điểm PDA khá tốt, dù lượng kinh nghiệm thì vẫn đang thua PNG một chút. Hiện ra thì carry rồi chắc không phải là không phát hiện được, không phát hiện à. Và carry đang ở đây, tôi thấy là một cái sự giao dịch, giao đấu nhẹ dưới hai thành viên. Cơ động nhất của hai đội cái trụ thềm đường trên sẽ ăn cái mũi tên vực thẳm keo ra nha. Xong rồi thật sự thì bên phía của Viterosa tổng bài Serena này đánh rất áp lực. Khó nha, có vẻ Luffy sẽ bị dồn thương rất nhiều và mình dư chấn đến vị trí của người chơi đảo đường Magu, và có thể là sẽ đẩy thế giao tranh đến cái thành viên của Aurora đánh rất áp đảo, và có lẽ sẽ là khó để các thành viên Onyx muốn đập ngược lại thế cờ này. Kami lao vào để làm gì đây, bị dính bẫy, và đồng thời nếu như anh ta vẫn còn giữ ở lại thì có thể sẽ bị hạ gục bởi vì con Rosa mà thôi. Rosa đánh rất tốt, ném cho mình mỗi tên một thẳm là bị ẩn thân giữa các đợt lót và sẽ là rất khó. Nhưng vì các thành viên của Onyx thì họ đã mất đi một cái đường trụ rồi, không họ mất đi một đường trụ rồi, có thể sẽ mất đi hai đường trụ nếu như họ không cẩn thận. Phải tại Sanji cái vị đi ra ngoài tầm giao tranh và bị PNG lao vào cam cảm lấy đi cái mạng của Sanji. Một con Erora Imit 04 thì thực sự không cẩn thận trước một con Serena đang hiện tại là 50 rồi, hoàn toàn nó nằm ở vấn đề về trình độ cá nhân rồi. Một phần lớn nó phải là macro các thành viên của Onyx. Tính zoom đấy là gì ra trong phòng vừa rồi có người để ý, anh ta đang tập trung vào thế trận và dẫn đến là việc không né cái zoom vừa rồi của Rosa. Luffy thì hoàn toàn bị bật trạng thái sát thương quá nhiều, và thật sự thì trong thế vừa rồi thì anh ta chỉ nên dừng lại ở việc là cho mình cảm thấy đấu sĩ để cứu các thành viên thôi, nhưng thực sự thì tầm này là không còn thế lực thì nào mình sẽ Onyxในtrận đấu này rồi. Phía Aurora chỉ cần một đợt lính thì bên phía Aurora hoàn toàn có thể chiến thắng trận đấu này, và là băng trụ giết ra vị trí của Kera để vị trí của Skibum. Aurora Gaming 17 năm trước, một trong đội tuyển cũng từng là đương kim vô địch MSC năm nào. Thứ nhất là đương kim vô địch, đây là một cái khu vực lớn, đây là một cái khu vực lớn của giải của MLBB. Đây là một địa chấn. Aurora họ đang làm rất tốt, họ đã chiến thắng được đương kim vô địch của M4 của M7. Chiến thắng đương kim vô địch thế giới, họ cũng đồng thời chiến thắng một cái đối trọng rất mạnh, đây là tại như là nhím vàng, và đây sẽ là rất áp lực từ phía các fan của nhím vàng. Đây Aurora họ đang làm rất tốt, một trong những đại diện từ phương Tây lần đầu tiên lại đang chiến thắng những trong những đại diện đến từ khu vực Philippines đến từ Indonesia. Và đây sẽ là một vấn đề rất lớn. Về phía của Onyx thì họ là đối thủ và trước đó thì đã từng là một trong đối thủ không hề có số má trong roadmap của đây vòng bảng, nhưng hiện tại họ lại đặt ra những cái nền móng quá tốt khiến cho bên phía các thành viên của Onyx để bị ngược thế. Họ đã khiến các ông lớn phải run sợ. Một đội
tài trợ đến cả cả. Thì đây là một gần như là một điều không thể chấp nhận được phải gặp ông lớn. Và xem lại highlight đấu vừa rồi, bản thân tôi không tin rằng là việc các thành viên bên phía của Onyx họ thật sự đã thua trận đấu đầu tiên trước một đại diện từ vị trí ghế đầu tổ kỳ đại diện từ phương Tây. Đây có lẽ là điều điên rồ nhất có thể thấy được ở trận đấu lần này. That I haven't seen in a long time. Prime Onyx Philippines of M6 vibes, no? Okay. No, I see. Like M6 Onyx Philippines when Kelro was on the team finally gets the world championship. I think Aurora Turkey though still has like so much of their own identity. Like, they do. They really do. Rafael MEN. Rafael, that's what I'm saying. They're still able to pull some of these crazy picks. It's the same Aurora that I feel like we've always been seeing. It's just more polished and better. That's crazy to say, right? Because all this time it always just feels like Aurora, they've been good, they've been kind of like creating the meta here and there. They were the ones that started the Harley as well at M7, but they were always so close yet so far from being a top team. By top, I mean top 2. Because clearly, I think in the world, they're always going to be rated as like a top 4. Điều này khá là khó cho những fan Onyx đấy. Thì bên phía các thành viên của Aura Gaming trong trận đấu vừa rồi họ đánh họ là tiên trình. Đây là cái này mình không biết được một điều nhé. Là bên phía Aura họ đang đánh rất tiên trình, rất nhiều ông lớn của giải đấu hiện tại. Và đây là một điều đe dọa. Đây là một sự đe dọa dành cho phía các ông lớn của khu vực. I'm stoked to see it, man. I always love to see these new regions, pop up earlier. Galacticos off of a disappointing M7 run, doing a really good job, and now making it to the knockout stage already, being one of the first 4 teams to qualify into that top 8. Của trận đầu trước Aurora. Going through, I think the first 2 matches you could expect from a team. Như là Aurora thắng Onyx hay sao rồi? Aurora thắng Onyx mà. Aurora thắng Onyx em ạ. Ui, một điều rất khó cho fan Onyx đấy. Đây là một điều rất khó cho fan Onyx đấy. Vâng, có vẻ như là đại diện của những kỳ đang rất là bay ở trong giải đấu hiện tại. Đánh rất bay và cũng chính là và đó chỉ là lý do mà Moontoon đang tổ chức M8 tại Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ. Vâng, trình độ của Thổ Nhĩ Kỳ thực sự là đang rất là cao ở trong mấy năm gần đây. Thật không tin được. Em vẫn đang bị không được luôn. Anh bị sốc ấy. Thậm chí là Kinh Công gọi video luôn đây này. Kinh Công đang gọi video sốc hay luôn này. Bay Any tips for the sister team, the brother team Onyx? Did you watch that game? Em không thể tin được là Aurora có thể thắng được cả Onyx. Mà anh không hề tin được. Liệu có trận đấu vừa rồi nó mà thì cũng phải là nói rằng là thực ra cũng có thể nói rằng là bên phía của Aurora họ làm rất tốt, họ biết một cái đội hình đánh rất ổn định nha. Kiểu khả năng macro của họ đang là ổn hơn rất nhiều so với bên phía của Onyx Indonesia. Nhưng mà họ đã lựa chọn vào những con bài đánh rất chắc tay, đánh rất chắc trong những kèo đấu cần thiết và tạo ra những cái lợi thế rất khéo để trong bên phía của Onyx Indonesia họ bị mất thế, không có thế trận. Kiểu cái đội hình mà anh đánh giá sẵn luôn là đội hình của Onyx chỉ mạnh đầu vào cuối game và đội hình của Aurora chỉ mạnh với dạng giữa game, và đúng là như thế. Onyx họ chỉ đánh được về giai đoạn đầu game thôi, và khi mà giữa game họ để không quá sâu nó khiến cho bên phía Aurora họ tạo ra những lợi thế đấu tranh quá tốt để tạo ra tiền đề để chiến thắng trận đấu lần này. Đây là một điều anh có thể đoán được là như bên phía Onyx họ để hỏng giữa game thật. Thoughts on Aurora? Actually, em chỉ mong là Onyx sẽ có một trận đấu để gỡ lại thôi, mà em tin chắc là khả năng cao là Onyx sẽ có trận gỡ thôi. Vì họ chắc họ cũng sẽ rút ra được một số bài học rồi sau trận đấu vừa rồi. Anh khá chắc là em Hưng Hoàng sẽ muốn trận đấu này kéo dài một chút.
fan Onyx chính hiệu sẽ không muốn Onyx thua đâu. Better than me. Yeah, if I will base on all the screams. Em không mong Onyx lại có thể gỡ trắng y hệt em đến Queen đâu. Em Anh không nghĩ là mong thế. điều sẽ làm Những cái họ đánh trong trận đấu vừa rồi họ bị tù ấy, thì tổng quan hơn thì trận đấu vừa rồi thì của Onyx họ cũng chỉ mà chỉ là họ bị thiếu khả năng macro về giai đoạn giữa game, họ không cẩn thận thôi. What confessions? Let's see. Play is in our DNA. Chúng ta sẽ cùng chờ đợi trong tầm khoảng từ 5 đến 7 phút gì đấy cho đến game đấu thứ 2, trận đấu thứ 3 trong cuộc ngày thứ 4 của giải đấu FC năm 2026 lần này. Powered by play. Nghỉ ít phút trước khi đến trận đấu tiếp theo. Brigida confession. Okay. This confessions with Brigida. Brigida, I have been told. Lời thổ lộ của Brigida. Are the nicest member of talent, so I'm Trên một khá ngẫu hứng của bên phía EWC, MFC. Is it fake or are you actually? I don't think so, or it's probably Brigida rất xinh biased, honestly. Okay. So they probably associate with being nice, but at the same time, I think I'm nice. You seem nice to me. I've known you for 3 days and you seem lovely, which makes this even harder. Okay, I need to use my hand for this one. What does this mean to you? This means a little, like when you try to use body language, right? You say, oh yeah, it's a little. But does it not have reference to something in particular? Yes, it does. Hey bro, hỏi khó nha, bro, hỏi khó nha. Này, cái tay với mấy như thế là hỏi phụ nữ thì là khó nha, hỏi con trai thì được, hỏi phụ nữ là khó nha. That's the reference, Chris. Bro, hold on. Chắc không sao đâu. Same question. I don't know how it got so big. It was just a birthday greeting. Right? Đấy đúng không? Đúng không? Bị kiểu awkward silent đấy. Câu vừa rồi đúng kiểu tạo ra một cái awkward silent của Brigida. What is going on? Where are these questions coming from? No, he did not change his ultimate name. It's still Raging Sandstorm. Check it again. Make sure you got it right. Raging Sandstorm. Okay. Raging Sandstorm. Okay. Who's your favorite minion? Cái cặp Brigida với Sanford thế nào rồi? Hay là thấy họ vẫn ổn, họ vẫn đi với nhau khá ok. Thực ra thì kiểu trước đấy thì Brigida và Sanford họ từng có một cái dính vào một cái vấn đề rằng là là họ kiểu gọi là có một chút trục trặc trong vấn đề tình cảm với nhau, nhưng mà ngược trở lại thì mọi thứ này ok rồi, thành ra là không sao nữa cả. I like La Seraphim, I có vẻ like là đã ổn hơn rồi đấy. Itzy, I like Eugene's. Says that you look like Momo? Đặc biệt là trong giải đấu MBL vừa rồi thì khi mà Sanford và đồng đội mình vô địch giải MBL Philippines thì fan hâm mộ thay vì gọi tên Sanford là final MVP của giải đấu thì gọi tên Brigida. Chắc là có vẻ họ đã ổn rồi. kiểu tất cả mọi thứ đã lộ hết rồi mà. Và thật sự thì có một cái gọi là cái câu chuyện nó cũng khá là buồn cười ở Brigida, đó là cái đội cái team Liquid ý, họ đánh trong một cái giải đấu thế giới nào đấy giữa một đội Onyx, thì anh nhớ không nhầm là trước đấy thì các bạn bên phía đội Onyx họ khiêu khích rằng là trận đấy chúng mày mà thua thì Brigida là của tao. Thế là Sanford đánh cháy vách, thế là Sanford đánh cháy vách và thắng luôn trận đấy. Đấy. Cướp đâu dễ đúng không? Cướp không dễ đâu, cướp của anh Sanford không dễ đâu. Are you still gonna be the nicest member of talent after that? Cướp sự điểm cướp. I still am. Good. We always stay good. We always stay nice. Nothing can change that. Good. Keep it that way. Okay. Nothing can change us. Okay. I'm inspired by it. They're not just playing for themselves, they're really playing for their entire family. They have defeated their demons. They have crushed the curse. Các bạn thì chỉ Brigida hiện vẫn rất xinh nhé. Ok nha.
và tốt nhất là không nên, có nghĩa là không nên trêu kiếm nhã chị xinh là chị có giá của chị và chị cũng thủ với support rồi, anh em hiểu không? Chị cái xinh thôi, nhắm nhắm thôi. Mà chủ này lại là người chơi XP hay nhất thế giới nữa. Đúng rồi. Mỗi tội là đang nằm ngửa trước Aura gà Tây. Vâng. Aura gà Tây năm nay đánh cháy, trận vừa rồi đánh thắng ở Onyx thì anh nghĩ là đây là một vấn đề lớn nha. Vì có thể là Aura họ một đội hình khá xa. Một đội hình mà không có cầu thủ không có tuyển thủ nào bên ngoài cả, phần cầu thủ người Thổ Nhĩ Kỳ luôn. Thân chủ. Nhưng mà anh nghĩ là bên phía của Aura Thổ Nhĩ Kỳ họ có sự tập luyện qua lại với lại Aura Philippines rồi, thành ra là trình độ của họ cũng không hề thua kém một chút nào đâu. Và có thể là cái việc mà Aura Philippines họ cố tình thua là chỉ đơn giản là dành bài vở và dành cái liên quan lại để cho Aura Thổ Nhĩ Kỳ chăng? Không loại trừ được khả năng đấy đâu. Anh không loại trừ được khả năng đấy đâu. Em thấy thật sự là ở giai đoạn regular stage thì thật sự là Aura Philippines đánh thật sự là không thuyết phục cho lắm, mặc dù đã là nhà vô địch M7 nhưng mà kịch bản về cái thì chúng ta biết là được đúng không? Và cấm Rosena thì Rosa rồi, trận này Rosa cấm Sena rất quỷ nha. Mà Rosa cấm Sena quỷ ở các một giải chơi rồi cơ. Thực sự là như vậy. Không phải là mỗi mùa giải đã có những giai đoạn mà Sena bị lên bàn cấm liên tục bởi vì Rosa đánh Sena quá hay rồi. Rõ. Thật sự thì con bài Serena trong tay của Rosa đánh rất cháy trong trận đấu vừa rồi. Anh ta có khả năng macro rất tốt, anh ta ném ru rất đẹp, khiến cho thành viên bên phía của Onyx không có khả năng tạo ra lợi thế trong trận đấu. Ở đây là một vấn đề rất lớn, thì là bên phía đấy, bên phía Onyx cũng cần phải dành một slot ban dành cho phía các thành viên, slot ban dành cho Serena thôi. Sẽ xem là 3/3 bên phía Onyx thì CW sẽ ban vào tiếng nó đây. Ban vào tiếng dưới đây không? Vâng, và ban Fanny rồi. This means the Ling and Herrera trade is in effect. And Aurora will keep it open. Which one is it going to be, Onyx? Are you going to get the Ling or không biết liệu có một kịch bản nào mà Aurora Thổ Nhĩ Kỳ có thể lên ngôi vô địch MLBB năm nay hay không đây? Vâng, và lượt pick vào ngay Hirara dành cho Kyrie rồi. Nhanh. Khả năng cao thì được bên Aurora Thổ Nhĩ Kỳ họ sẽ pick vào con bài Linh và thôi. Được có Linh hay không? Linh được thả một ghế vào tiền gì? Bởi vì các thành viên của Aurora thì có thể sẽ pick vào Linh, vì đây vẫn là hai con bài đi dừng nóng mực. Và đó lần này và pick vào Bedrick đến từ vị trí của Aurora rồi, và Edora và pick luôn Aurora. Rất là lộ dừng quá sớm, đặc biệt là lộ con Hira thì nó là một cái may rủi ro nha. Em cũng không hẳn cho lắm, tại vì theo anh xem đó thì vẫn phải ưu tiên pick hay Hira thôi. Nếu như họ pick thì chắc chắn là bên Aura họ sẽ pick vào Hira, còn ngược lại như vậy thì đây không thể làm né được hết cả. Kiểu gì cũng sẽ phải đưa một là ván bài được mất thôi, nó là ván bài được mất thôi. Nhưng mà TNG múa con Fanny không quỷ lắm. Thực ra thì trận này có thể thả Fanny ra cho Kyrie múa cũng được, không vấn đề gì. Được trận pick vào con bài. Thực ra trận đấu vừa rồi thì bên phía của là một con trâu cho Keyboy. Là Keyboy đi rồi. Keyboy. Chúng ta cùng chờ xem một màn tỏa sáng đến từ con bài trâu đấy nhá. Vâng, và xem Aura Nhĩ Kỳ sẽ pick vào vị tương lai đây. Vâng, Linh chắc chắn rồi, không thể làm phát được cả. Bởi vì là như họ không pick Linh thì chắc chắn là bên phía Onyx sẽ ban vào vị tương lai mà thôi.
EXP lane for Aurora unless they're looking to shift that Belleric into the EXP lane and then surprise with a roam Link và Link that rồi. we aren't expecting it later Nhưng mà on. thực ra anh đánh giá rất cao con Châu. You know that Cho is going to be going Châu sẽ là một ván bài rất quỷ ra khi mà phải đối đầu với trận tướng và có khả năng rất cao như này. Vâng, bằng Vexana rồi. Rồi Vexana sẽ là một cái áp chế rất tốt. Vexana đánh ok nha, nhưng mà đúng rồi, Vexana cũng hợp lý. Làm gì Vexana nó cũng tương tự như Aurora. Hiện tại Vexana đang có tỷ lệ thắng 100%. Ở giải đấu MC lượt pick không quá nhiều nhưng mà tỷ lệ thắng nó rất cao nha. Và bắn Esme đối cộng đi Esmeralda lên Onyx. Bây giờ sẽ là cú hẹp bể tướng của Luna. Sẽ là cú hẹp bể tướng của Luna. Hiện tại thì đã cấm vào đi đó là Makito, Esme rồi. Thì còn con gì đây? Còn Sora. Bên phía Aurora thì lại sẽ hạn chế khả năng của Sunset. Thì chúng ta sẽ xem. Không, vâng, và ban vào con bài Brody của Kelra. Kelra thì đánh Brody cũng rất là hay nhá. Mặc dù vị tướng Brody này cái hạn chế khá là cái hạn chế của nó là tốc đánh, nhưng mà Kelra có thể xử lý con bài Brody tương đối là tốt. Brody trong Kelra đánh khéo, đánh rất khéo. Vâng, và vào Barat rồi. Cái tướng đang rất mạnh. Thời điểm hiện tại. Bên phía Aurora có những cái lock ngay vào con clone, vâng, rất nhanh. Nhưng mà thế thì Châu sẽ dùng triệt quyền đạo để hất tung được. Châu xử lý clock rất gọn. Châu xử lý clock gọn. Và việc mục đích clock vào trận đấu này nó sẽ có thể là một sai lầm. Nghĩ là như vậy. Vì thực sự là Châu để hất tung cái thôi là mất chiêu cuối, mà nếu như thanh tẩy không nhanh, liệu rằng thì liệu sẽ có con bài Moscow hay không? Moscow chơi cũng khá được. Và một con bài đi đường giữa nữa gì? Liệu rằng có pick như xin hay không? Hay là YV? Và đó là Valentina. Valentina rồi. Thế là lấy ulti của Bedrick. Hilda đảo đường. Nhưng mà Hilda này thì sẽ là một con Hilda đi kinh nghiệm. Anh nghĩ là Hilda sẽ đi kinh nghiệm. Hoặc là Bedrick đi kinh nghiệm. Không, Bedrick đi kinh nghiệm. Nếu như Hilda đi đảo đường thì nó sẽ ngon hơn. Thấy chưa? Hilda đi kinh nghiệm. Tại sao lại nói thế? Vì đây là kèo với con Uranus. Và sẽ cần một chất tướng kiểu gọi là sẽ cần một tướng khả năng phục tương đương, hoặc là sẽ cần một chất tướng khả năng chơi nhịp ngắn như là một tổ. Mà thật sự thì biết Hilda thì đây chỉ là một cái dự định cầm Hilda đi kinh nghiệm thôi, chắc chắn. Và đây sẽ là con Hilda thứ hai của giải đấu lần này. Chúng ta sẽ đến với trận đấu thứ 2 của cặp đấu thứ 3 ngày hôm nay. Nhưng mà cặp đấu cuối cùng nhé, cặp đến gần 9 giờ tối rồi. Chúng ta sẽ xem liệu rằng Onyx sẽ có thể gỡ gạc lại được và gỡ hoạch số 1 đều này hay không, hay lại nằm ngửa giống như là Team Liquid Philippines đây. Chúng ta sẽ chờ xem. Roxy lính rất nhanh nên là chỉ có thành viên Onyx nha. Sát thương của con Valentina là khá nhiều, khiến cho người trên đảo đường bên phía của Aurora gặp không ít khó khăn. Đâu, hiện tại là đang có một cái buff của con Hilda, thế nên nó hồi máu rất kinh. Đó là nó cứ đi vòng quanh cái bụng thôi là nó có nó hồi máu liên tục ấy. Ui, vào đây nguy hiểm rồi. Phớt lắc để cho Aurora và Keyboy đang có trong mình mạng TNG. Còn một đội một đánh tương đối là lợi đấy khi mà người đánh bản điểm số là TNG nhé. Kyrie có thể sẽ Kyrie làm gì được không? Kyrie hết đội lại rồi. Keyboy làm gì? Có lao muốn vẫn muốn cái thằng nào có nha. Cái bạn cái thằng ba ngu. Trời ơi, vẫn là một con trâu rất quỷ của Keyboy. This is Keyboy đây rồi. Một con trâu ăn mạng.
Sẽ là một con trâu ăn mạng đến từ keyboard. Em nghĩ thật ra là cái con Hilda thì cái nội tại nó không phải là bug đâu, bởi vì nó cứ đi vào bụi nó sẽ được hồi máu, và sau khi mà đi vào bụi thì nó sẽ hồi máu theo thời gian là 1 giây. Thì nếu như mình có thể tận dụng được cái cứ mỗi lần đi vào bụi hồi máu thì mình cứ quay đi quay lại thì nó sẽ hồi máu rất là nhanh thôi. Em nghĩ đây không phải là một bug gì đâu, mà là một tính năng con Hilda nó đi. Thực ra với anh nó là một bug, bởi vì là cái nội tại của Hilda nó chỉ nó cần có một thời gian hồi giữa các quãng nghỉ của đợt hồi được của hồi máu, không thể hồi máu liên tục như thế được, chứ kiểu hồi máu liên tục như thế thì nó tương tự là bug rồi. Bởi vì là đây Sanzet có bị bắt hay không? Sanzet có khả năng bị bắt phải đúng là Nupi nguy hiểm nha. Nupi ra đi đang sửa Rosa, còn lại Hilda sấy rất đau. Bây giờ thấy sấy điện rồi chứ không giật điện nữa đâu. Đây cái trường hợp của nó hồi nhanh quá. Trước kia là nó là giật điện, là kiểu giật phát chết luôn, còn bây giờ nó là sấy từ từ, sấy nhẹ nhẹ và giật thế, không giật đủ phát thì trước nữa. Đấy, ui mũi dầu diệt tí thì có bùa rồi cho Kera nha. Kera may mắn và tiên gì phải dùng trừng phạt thôi. Vâng, và nhà con rùa đầu tiên này sẽ dành cho Unique mà thôi. Khi mà tiên gì mất cho mình trừng phạt. Kera chơi tỉnh đấy, Kera chơi rất tỉnh. Ulti không bị sai và Kairi vẫn có những con rùa ra cho các thủ ra, mà cho mình thực hiện tu thi kiếm trận, và các thành viên bên phía Aura sẽ lao lên. Luffy lấy được cái mạng của người chơi đi đảo đường, người chơi đi đường giữa bên phía Aura, đồng thời ngược lại tiên gì cũng làm lại mà thôi. Các thành viên bên phía của Onyx đang bị phản giao tranh, thì cái mục đến đây rồi, mà chúng mình đang được tung phá áp sát vào các thành viên, nhưng mà thật sự khả năng hồi phục của Luffy quá nhiều. Luna có thể đang lao lại những keyboard, rồi có một con trâu 402 cho Keyboy. Đây là một con trâu ăn mạng. GC Keyboy đã đến. Thật sự thì chúng ta vẫn phải cảm ơn Kera, bởi vì Kera đã có một pha mũi dao hủy diệt cực kỳ chí mạng để khiến cho TNG không có trừng phạt, và sau đó là một pha rùa tương đối dễ dàng dành cho Kairi mà thôi. Và sau đó thì các thành viên còn lại sẽ tiến hành giao tranh một cách tương đối ổn khi mà Pagu tốc biến lên và dùng chiêu cuối không khuyến khích được ai, mà ngược lại thì Sanzet cướp đi chiêu cuối và lại khuyến khích được 2 thành viên cơ. Và giao tranh rất tốt đến từ vị trí của Onyx, và bây giờ họ đang dẫn trước tầm khoảng 800 tiền rồi. Em không biết là Kera lấy thông tin từ đâu mà có thể mua giáo hủy diệt với cái độ chính xác như thế nhỉ? Đó là cái gọi là cái mũi dao hủy diệt được tính toán sẵn khi mà có sự kiểm soát tầm nhìn từ Luffy và Keyboy nha, dẫn đến là việc là Kera có tầm nhìn để có thể tính toán được, hoặc là có thể như kiểu nghĩa là có một cái kiểu gọi là anh có chơi liên minh ý, thì có nghĩa là có cái kiểu là anh có biết được rằng là vòng rừng mà hai bên nó trùng hay là nó kiểu ngược nhau chăng nữa mà đã phát hiện vòng rừng của đối thủ rồi thì có thể tham minh sẵn được khi nào mà rừng bên mình nó tính toán là tầm bao nhiêu giây, bên rừng bên mình nó sẽ ăn xong con bùa thì sẽ là tầm bấy nhiêu giây mình có thể căn để tham minh chiêu. Nó là một sự có rất nhiều. Đây Simu làm sao Simu bị đấy thôi. Vâng, Simu khả năng cao sẽ là bảy số. Ui vẫn sống kìa. Rất tốt. Thì đặt ra cho ra bị hạ Simu có lẽ là phải đi về rồi. Thì Simu suýt nữa bị nằm lại. Trong pha đẩy lên là đến lạc kéo được cái gì. Kìa Rosa kìa, Keyboy có phát hiện không? Keyboy phát hiện ra rồi. Có vẻ như Kera sẽ gặp an toàn rồi. Keyboy nháy rồi. Ui rồi, Rosa tốc biến kịp nha. Ui, Keyboy nguy hiểm. Đây, Keyboy mình là người gặp nguy hiểm rồi. Thực sự Keyboy bị sát đao và một lượng tiền tương đối lớn sẽ chảy vào bên phía của Aurora đấy. Rồi thứ hai là ăn một cách rất dễ dàng luôn. Sanzet bật chiêu cuối lên. Kéo như này thì không phải là Keyboy. Mà Keyboy hiện tại thì vẫn đang có thể sẽ bị áp sát từ vị trí của người chơi Luna của bên phía Aurora. Và hiện tại thì xét về tình hình thì một con Hilda đang chưa đóng góp. Ui, cái mũi dao hủy diệt là trượt. Mũi dao hủy diệt trượt rồi. Có tham minh là trượt, nhưng mà pha vừa rồi thì Luna chạy về kịp. Các thành viên phía Onyx cũng không hề điều ra đúng chỗ. Đây TNG sao? TNG có hay không? Có được bùa hay không? Ê, vâng, ui Sanzet di chuyển lỗi rồi, đứng cao quá. Lỗi cao quá mức. Và đứng cao của nó không cần thiết đến từ Sanzet nhá. Tốc biến không kịp sử dụng luôn. Còn lại thì vẫn một con cái mấu chốt của đội hình Onyx thì nằm một Keyboy, nằm một Keyboy cơ. Là một Keyboy. Các thành viên Aurora nên tìm cách để hủy diệt Keyboy thì không thể nào
đánh vào những cái vị trí chủ cũng không hề tốt trong về được vàng hiện tại cả. Ui rồi cái boy khéo tiền gì này bảo rồi. Tiền quyền đạo không là rất tốt vì chỉ có tiền gì mà ta đá về đánh lòng quá gà còn là tuyệt vời. Ở đây sao cái làm lại thôi. Ta cũng rất chuẩn thôi, mũi dao yên chúng rồi. Tới đây, keo ra tới đây, rồi luôn vào Rosa và Luna nhưng mà thực ra thì mình Luffy làm tốt nha. Cho keo ra. Giờ sao? Keo ra đánh khá khéo, Luffy tạo nhiều tiền đề cho keo ra được phóng. Thằng gì vẫn đang ở đây để giúp cho nó thành viên bên phía của Onyx có thể đi về. Một con trâu ăn được khá nhiều mạng và lượng mạng cũng không hề nhỏ. Đó là một lượng vàng rất lớn để khiến cho T-Boy có khả năng macro vượt trội hơn hẳn so với Aurora. Và đây thật sự là điều mà Team Liquid Philippines họ không làm được. Bởi vì họ không có T-Boy. Đúng rồi. Và thực ra trận này Aurora họ đi xuống nhánh thua. Nếu như anh không nhầm nhé, có thể là ông ta sẽ gặp lại Team Liquid Philippines. Có thể kiểm tra một gặp sẽ gặp SRG chứ? Anh sẽ gặp SRG. SRG, đúng rồi, SRG sẽ gặp Philippines. Vâng, và con rùa thứ ba. Vâng, một perfect turtle cho Onyx Esports rồi. Vâng, hiện tại khoảng cách trên là 3.200 đồng tiền. Một khoảng cách đương đối là an toàn ở phút thứ 8 này. Vâng, mà Aurora sẽ là một đều cho Onyx rồi. Anh nghĩ là cái kèo đấu giữa Senago Red Giants với lại Aurora thì SRG sẽ về sớm. SRG không thắng được, thật sự là bây giờ chỉ là đánh thua bằng B, kết đánh thua bằng B sẽ là một cái bài khó cho Senago Red Giants nếu như Aurora đi xuống. Kể cả Onyx đi xuống cũng sẽ là một bài khó. Thật sự hao lớn này. Vì bây giờ chỉ có Cram và Innocent Esports thôi chứ còn 3 thành viên còn lại thật sự là quá đuối rồi. Ở đây Luffy bị bắn này, tương đối là đau rồi. Sao? TNG lao vào. Kéo ra thành tệ rồi và mũi dao diệt chúng rồi. Có ra bắn không? Đá về. Sẽ là khưng vào đây thôi. TNG bị cầm tường. Bị áp sát rất nhiều trận đấu lần này. T-Boy vâng. Ôi chỉ cái đá tông tốt. Bagu. Nháy rồi. T-Boy nháy rồi. Anh ta có quyền nháy bởi vì anh ta chơi đang gọi là hay nhất trận này rồi. Đây Kyrie vào, Kyrie có bạn Rosa. Kyrie có bạn Rosa. T-Boy sẽ đào rồi. Kyrie chấm cho một viên nữa là được rồi mà sao anh ta lại chạy ra ngoài. Anh ta chạy ra ngoài và sẽ là T-Boy đánh 2 phát đạn luôn. Viên đạn là được rồi, tình hình game mà thấy đấy. Có nói thật. Cầm đam hơi lỗi để từ Kyrie nhá. Đấy sao TNG mất bùa rồi. Hai cao sẽ phế chúng ta lần này mà thôi. T-Boy bị shutdown thì một lượng tiền ngon dành cho Sigibu nha. Mắt đấy. Nó sẽ rơi vào tầm khoảng 320 tiền thì phải. Ngon khoảng đấy. Vâng, và con lót đầu tiên của trận hôm nay sẽ được cho giáp mắt ngay bây giờ. TNG thì không có bùa rồi thì khả năng cao sẽ không thể làm cánh trên con lót đấy đâu. Đây, Keyboy đây rồi, Sigibu đang gặp nguy hiểm này. Sigibu chưa có cho mình thanh tẩy đâu. Keyboy lại đi săn linh rồi, phát hiện ra vị trí TNG rồi nha. Anh vừa đọc xong bài viết của Castelleo. Anh vừa đọc xong bài viết của Castelleo rằng là anh ta đang nói rằng là cái meta game này đang linh hoạt hơn và sẽ là những kiểu gọi là sự việc thay đổi bất ngờ và cái chiến thuật liên quan đến macro nên được phát triển sớm thay vì là chiến thuật thuần về và phản bắn bích. Keyboy đá vào vị của Rosa và Rosa đã phải hạ gục trong pha này rồi. Rosa thì đã bị hạ gục 4 mạng không ngoài sự dự đoán với một con trâu của Keyboy. Anh nghĩ sẽ là trận đấu trong bảng găm chúng rồi này. TNG mất cho mình chủ tịch trận rồi. Ui, tốc biến lên chiêu cuối Sanjet có mạng mega kill cho Sanjet rồi. Rất hay. Kết thúc rồi, không được có lót nào cả. Động lực công phá không làm được gì cả. Thằng trận này chiêu cuối liên tục hụt thôi, không trúng ai cả luôn ý. Pha vừa rồi thực sự là Pagu chơi Merrick này rất tệ trong ngày hôm nay. Vâng, và thôi sẽ là một kết thúc, một chiến thắng, một trận hòa, một đều cho Onyx.
Choáng như rất đẹp. Ui, Rosa kìa. Rosa làm pha vừa rồi rất đáng tin. Gần lên bảng số. Chạy được không? Vẫn chạy được thôi, mũi thương đau khổ đã đẩy Luna đi rồi. Luna vẫn đang cố gắng đuổi. Ra vẫn đang hồi máu nhiều, đang hồi máu tốt. Không sao cả. Có kim ngoài đây, cả mảnh là hóa giang rồi. Vẫn ok, vẫn ok. Chưa đau tim. Đau tim vậy. Pha vừa rồi choáng được cả phải 4 thành viên. Choáng 4 luôn. Thực sự là Rosa quả đấy chưa một try đẹp đấy. Combo 1-2-3 thôi mà làm cho Kelra xít lên bảng số. Rất may mà Kelra kịp thanh tẩy cho mình. Không thôi là khả năng cao là sẽ bị đốt chết. Ngất là chắc. Hoặc đấy không chạy về ngất là chắc. Đây sốc luôn mà. Phải đọc lót rồi. Từ hình như thế. Chắc chắn nó lại sẽ về thôi. Người yêu keyboard à? Người yêu keyboard à? Rồi người yêu keyboard à? Thấy Lia Cam và một bạn nữ nào đấy, xong rồi Lia Cam và keyboard ấy. Hình như là người yêu keyboard sao ấy. Rất là lần ý đến từ cameraman. Về chơi sáng nhất trận đấu này rồi. Keyboard, DC Keyboard. 1-10. DC Keyboard. Keyboard kìa, vẫn đang ở trên một đó kìa. Có chắc lại có tiền gì mà thua. Có vợ đến đây đánh bay đấy. 9.000 tiền chênh lệch rồi. Đánh thật sai là ra thì không kịp. Để Keyboard phát hiện rồi. Liệu sẽ làm gì đây? Keyboard ơi, anh đánh hay quá. Trụ 2 sẽ dành cho Onyx mà thôi. Giờ bên phía của Onyx họ trong pha vừa rồi họ cũng gần lấy nhưng mà họ bị kiểu mất đi sự cẩn thận đấy. Nó phải về. Chắc chắn sẽ có trụ 3 đứng dưới rồi khi mà họ phải thủ lót đứng trên kìa. Ô không, tiên gì trừng phạt con lính rồi. Vẫn thủ được trụ đường. Một trụ tốt đến từ bên phía của Aura Turkey nha. Tuy nhiên thì bây giờ sẽ làm sao? Sẽ làm sao để tiếp đây? Thì một Keyboard hất tung 3 thành viên, vâng. Sau đó Mạnh Long hóa ra vào Luna à. Có hơi sai không khi mà Keyboard vẫn chạy không? Keyboard đã không thể nào sống được nữa khi mà Luna tốc biến lên và có mạng rồi. Harry unstoppable rồi. Kelra bắn vào TNT không? Không bắn được vào TNT. Ở đây động lực công phá của Sigum nhưng mà không giết được Sanjet. Không. Vâng, và Sigum sát down hai mạng của Kairi cùng với đó Sanjet. Double kill cho Sigum. Bên phía Aura đang có động thái một lần lại nha. Đấm fan rồi mấy anh nha. Keyboard đợt này sút vào Luna à, hơi sai rồi. Đá nhầm vào Luna. Thế là bị Luna phản ngược lại luôn. Vâng, không quá đến từ vị trí của Keyboard rồi. Tí nữa, ý là Kairi bị tham mạng TNG. Từ đấy là Sigibum lao vào bắt cả từ sau luôn. Tiếc. Vâng, pha vấp lại rồi. Pha vấp khó nha. Phần trụ của Aura và của Nick thật sự đi nước này hơi sai rồi. Một Kelra đánh khéo. Thật sự Kelra vẫn chưa Kelra với Lupi chưa lại bản số lần nào. Lupi thì không ạ, chỉ là một con tanh rồi, nhưng mà Kelra chưa lên bản số lần nào sẽ là một bất ngờ. Chàng này thật sự là đánh giữ mạng rất khéo luôn. Em vẫn nhớ ở MPL ở giai đoạn regular stage thì ngoại trừ 2 trận thua giữa BTR ra thì thực sự là Kelra tất cả các trận lại chắc em nghĩ chết chưa tới 10 mạng. Kelra đánh rất khéo mà, thật sự luôn. Đây là một trong những đại diện rất mạnh. Đây là một những sát thủ mà được đánh giá là tiêu chuẩn đường vàng. Thì làm sao anh ta đánh không khéo được, tiêu chuẩn đường vàng. Kinh nghiệm mà chết nhà mà không thể xảy ra với Kelra rồi. Thực sự Kelra lên bảng thực sự một điều cực kỳ hiếm. Ôi ở đây Rosa là sao đây? Rosa tốc biến rồi. Ui Keyboard. Ở đây đúng rau dân chúng rồi, Rosa lên bảng số. Ở đây Kelra sao? Có cung rồi. Bắn nha, Kelra đứng giữa rồi bắn nhưng mà bị căng. Không được rồi. Kelra phải quá khó rồi. Liều không cơ sở. Thì sao? Luna gặp nguy hiểm này, Kairi sẽ có mạng của Luna mà thôi. Lục bì và rất trâu. Keyboard chấm bóng nhưng mà vẫn đang rất cố lắm nhá. Đã bị cướp. Vâng. Kairi đã lên tiếng rồi. TNG ở đâu? TNG đâu sút cho người chơi đi rừng số 1 trong lòng của. Ui sao?
Người chơi đi rừng số 1 của Nanel đây sao? Gốt tự phong. Gốt tự phong à? Ui, gốt tự phong rồi. À? Đây gốt đây. Kari mất cho mình cái ấy rồi, đóng băng luôn rồi. Vâng, chắc chắn Kari lên bản điểm số mà thôi. Không lên vẫn sống. Ai là gót đi rừng? Mày nói lại cho tao nghe. Dòng này chụp thôi. Cái người để cho mày vào cái ghế dự bị không phải là có lý do cả đó. Đó là có lý do cả đấy. Ai là gót đi rừng? Mày nói tao nghe. Thằng Tiên ba đến đây. Mang ra đây đến đây. Mẹ ơi. Mang ra đến đây à? Mẹ ơi. Vâng. Lao nhau. Một trận đấu rất xuất sắc đến từ bên phía của Onyx Esports. Vâng, họ đã có cho mình một điểm gỡ rồi. Và chúng ta sẽ chỉ còn trận đấu thứ 3 mà thôi. Trận đấu quyết định ai sẽ đi vào vòng play-off. Đây, bán kết chiến thắng. Chúng ta đã có Team Vitality vào rồi. Cùng với cả Dragon Galacticos. Vâng, em thực sự rất bất ngờ Dragon Galacticos khi mà họ có thể dễ dàng đả bại Pro Esports một cách như vậy đấy. Rất là đại diện của Campuchia, họ bị gọi là rất trận đấu đầu tiên thì họ đang hơn Dragon Galacticos, nhưng mà thực ra thì đến trận thứ hai thì họ bị mắc sai lầm mà team Liquid đã mắc phải, đó là cầm con bài pin để có thể đi rừng. Vincent bây giờ quá yếu rồi. Vincent thật sự trong mùa giải này chỉ nên cầm đi đường vàng thì còn hợp lý, chứ nếu mà để họ đi rừng thì chỉ thuần cái farm. Với lại sẽ làm một cái vai trò checkmark của một con ấy thôi. Đây, xem lại pha đây. Cảm giác tục biến lên ulti rất hay. Cái tục biến ulti rất đẹp nhỉ. Còn Bagu thì không được như vậy, thật sự Bagu ulti trượt liên tục. Nhưng pha ulti trúng của một con Beric thì lại nó đến từ một người đi cướp ulti. Đấy là một vấn đề. Vâng, ở đây Kairi quá tham nặng và sau đó Kairi bị sát down, xong sang Z cũng là như vậy luôn. Vâng, sự Sigibum đấy béo bở luôn ấy. Đây Kairi, anh Kairi múa kinh quá. Né chiêu như thần. Và cũng may là keo ra ulti trúng Lola đấy, chứ không thì khả năng cao thì trụ vẫn chưa nổ đâu. Mẹ cầm một con lính đánh không ra gì. Listen Keyboy đây. Tại Keyboy cả thôi chứ không là lính nữa rồi. Em ơi, em đi xem giải với em. Ok. Em vừa multi vừa chơi game thì lấy. Xem giải đi. Cái sự hàn niềm tự hào cũng ra mà lại bỏ qua như này thì không được. Đâu ơi. I love the show that we are getting. Yeah, clearly that was one more one-sided on the game, but Aurora on the defense. But Keyboy went into this game. Đấy, đúng không? Keyboy là điểm của trận đấu này. This is Keyboy. Anh em hiểu chưa? Ôi Keyboy, cứ để Keyboy cầm trôi là một sai lầm lớn rồi. TNG là tuyển thủ đi rừng hàng đầu. Hiện tại cậu ấy thực sự là một đẳng cấp khác với những người đi rừng còn lại. Để nhận định của Kairi. Nhưng mà sau khi nhận định này, Kairi giảm thắng 0-5. Trời ơi, không thấy chưa? Anh thì gốt tự phong dám hỏi Kairi gốt đẻo à. Gốt với dương gốt à. Kairi mới là gốt, hiểu chưa? Kairi mới là gốt, hiểu chưa? Bây giờ gốt đổi chủ rồi. I think they understand that Aurora is coming in really hot right now, and if they drag the game out any longer, the higher the possibility. Chắc chúng ta sẽ lại chờ tiếp cho đến game đấu thứ 3 thôi. Game đấu cuối cùng giữa hai đội để xác định được đội nào sẽ đi vào bán kết giành thắng và đội còn lại sẽ đi vào bán kết giành thua để gặp Dragon Giant. Thực ra trong cái pha khuyên, cái lý do tại sao mà anh bảo rằng là đội editor nên lấy cái đoạn đầu tiên khi mà KTG với lại gì nhỉ? Kairi đang ngồi chơi cái trò mà máy phát hiện nói dối ấy. Là vì có một cái đoạn mà Kairi bảo rằng là KTG hỏi Kairi rằng là anh có cảm thấy là bản thân mình đang bị overrate không? Thì Kairi bảo là không. Kairi bảo là có. Ông ngồi phải máy phát hiện nói dối nó bảo là
Carry đang nói dối. Trời ơi. Kiểu vấn đề chưa? Rồi. Đấy, thế nên tóm lại là Kyrie họ có nghĩa là sau đấy Kyrie nói tiếp rằng là mình có những cơ sở để biết rằng là bản thân mình đang tốt ở đâu, tốt hơn ai chỗ nào. Cái độ người sẽ đi dừng hàng đầu nó như thế. Gốt này là gốt là khiêm nhường, gốt khiêm nhường. Gốt là khiêm tốn thôi, mà trong tâm anh biết là anh mạnh mà. Chứ có ai như gốt tự phong kia đâu, không năm. Không có TNG không phải tự phong, TNG không phải tự phong là được Nanel công nhận. Được. Nhưng mà thực ra là Nanel là bị cay cú, rằng là thực ra là do là cũng bị một phần cay cú, vì là khi mà đang ở trong Onyx thì bị Kyrie trước hoàn toàn highlight và dẫn đến là anh ta ngồi hơi lâu. Cho xanh nước bổ cam. Xanh nước bổ cam. Vào Onyx chỉ để xanh nước bổ cam. Đúng rồi. Thế sau chuyển sang Victor Data thì là thắng được Onyx và thắng lên chip 1. Đấy. Nháy luôn mà. Nhưng mà mấy thằng lên chip 1 của Indonesia chưa chắc đã thắng được Onyx ở giải thế giới đâu. Hiểu chưa? Mà cái thằng bình thường là anh. Nhưng mà thật sự là em khổ tại sao nhá. Ở regular stage là Onyx đánh rất bay, nhưng mà không hiểu tại sao họ lại thua cả 2 trận trước BTA. Thế mới tải. Sinh ra để khắc chế Onyx thì phải. Cái cho họ sinh ra để khắc chế Onyx thật, nhưng mà thực ra là đánh giải quốc nội thì Onyx không muốn đánh lắm. Ra thế giới thì Onyx đánh với bay. Bởi vì bây giờ nhá, nhìn lại lịch sử và các đội mà thắng được Onyx, kể cả là đấy nhá, Onyx đa số là về nhì ở giải quốc nội, nhưng mà ra thế giới là coi như là dã C1 như con luôn. Đấy là vấn đề. Tuy nhiên thì có vẻ như ở giải MV lại không được tốt cho lắm. Ở giải MSC thì Onyx đánh rất bay, nhưng mà đến giải M là đánh lại thế nào ấy chỉ ba lọ. Rồi kêu ra mấy pha mũi dao Nhật chuẩn thật đấy. Cứ bắn pha nào dính vào đấy rồi. I hope it was Onic, otherwise we're here for no reason. It's a 2-0 to Aurora. Just kidding. It's Onic. They tied it up. It's 1-1. And, you know, that was a great breakdown, Ramari. Also, you know, you mentioned Mozkov and that's SOD. Thì thôi, chắc là xin chúc mừng cho Aurora trước để đi xuống bán cái nhánh thua gặp Selvareja nhé. Sau đó sẽ vào bán kết sau. Thì chúng buông chứ Onyx tầm này mạnh quá. Vote carry thế này nhỉ. Vote carry thế này thì anh em ngược chết. You know, I just wonder, what do you think? The lane continues to go down in win rate. We see the Harara go up in win rate again. Cái gì cái này? Không được chơi. Đấy. Gốt John Nanel Phong. Gốt Nanel Phong thì nhót. Ui 06 mà khỏi 05 đâu. Không phải 05 đâu, 06 ấy. 06 ở cái sợi ở đây là phế. Nếu bạn đang tìm kiếm một phòng lần chiếu khúc với không trading early on, especially for those picks, is getting really quite difficult. I think Hirara is just such a really great pick. The multiple iframes as you Thôi chắc là chúng ta sẽ nghỉ ngơi một tí xíu trước khi đến game đấu thứ 3 rồi nhỉ. Rồi, sẽ sớm đến với game đấu thứ 3, game đấu cuối cùng match point của ngày hôm nay. Tao lắc đi. Méo hay là làm ăn nào chán đấy nhỉ? Hilda gets taken out early. What happens when the Bellary gets taken out early? It gets difficult for the Ling and TNZ to start making a move of when to go in. It feels like it just has a higher floor than the Harara, right? I mean, in terms of being able to execute it, I would say. I think I might have reversed that in the way that I was trying to explain it, but you need more elements to make sure your lane is absolutely dominating the way that a Harara feels like. If she's a first pick, there's so many different ways that we're seeing lineups built to exploit what she does well, and she's getting the job done. I mean, you can't have a 75+ win rate without that, right? You have to be flexible. So it seems like maybe that could be a priority going into it in terms of, even though somebody gets Ling, somebody gets Harara, is it really an even trade anymore?
I think it's the acceptance of I'm going to play for the later stages of the game, and Hirara wants to play in the early stages of the game, right? It's very clear identities when these jungles have to actually battle against each other, because even so, there are some pros and cons, right? Despite Hirara having 4 abilities at level 2, Ling can cross the map in less than 3 seconds, right? You're giving away pressure for extra strength when you are playing this Hirara. So that's why it really boils down to that mid lane. And I think that a lot of teams have started to recognize right now, hey, if we can influence the lane with our picks, Cho, very good example of this, to force people to take out Purifies, I think then it starts to open your mind to what other options you have of what truly is strong side and weak side. Yeah, so we might need to revisit the importance of showing up Cho a little bit earlier in the draft, as Gideon pointed out. For me personally, the type of mid laners that you have and the damage profile that you have, looking at the opposing EXP laner, if Eudora's up, I really don't like to pick it up if the Uranus is around, if the Barret's is around. Onyx coming back from that first win. We thought Aurora was going to continue on doing what they did, early, quick success, and now Onyx has for Siggy Boom, and the first time Aurora's coach, Midnight. Giờ mạng lại vấn đề quá nhỉ? This is their first loss of the tournament so far. I think at this point, maybe they just go for the trade. They go for the Ling Hirara trade. They gotta ban one of those options. Ban one of those out, pick it up, and then force the other to play a different kind of assassin? Exactly, because so far blue side first picks have Và đến với phần top map của trận đấu, có thể nói là cuối cùng ngày hôm nay, cuối cùng mình gặp đấu này rồi. Vâng, và map thì tôi chọn trận này là map mở rộng sâu. I think now, especially with both of these teams who heavily depend on both Ziggaboom and Kelra, there's more priority for the supports to go up. With the rivers being the map that we're playing now, you're gonna have to abandon to Freya at some point. Sẽ là khi mở rộng sông thì sẽ là những chất tướng có khả năng thay thế, có nghĩa là tướng đỡ đòn hoặc là tướng nào đấy cần sự cơ động thì map mở rộng sông sẽ khá là lợi. Theo kết đảo đường đi nhỉ? Vâng. Theo kết đảo đường được bay nha, bay rất bay. Kết đảo đường rất bay. Và hai lựa chọn đầu tiên, tôi chỉ có Marcel và Atlas ở bên phía Aura thì thôi. Còn bên phía Onyx thì ban vào lại phải đi với cả Terra mà thôi. Không thể nào bỏ ra được. Must go every single time. But then you come to Aurora side on blue. This time they made sure, you know what, we're going to do exactly what you did in the previous time. We're going to ban out the Marcel. We're going to give you that last option to decide vừa đòi Hirara rồi. Có pick Linh hay không? Con Linh 06 kia chắc cũng không dám pick đâu một tí. This is going to be a Ling and then trade for Cho. Yeah. Onyx would want to get the Cho, and they have an option to go for the utility jungle if ever. There are still a lot of assassins at the board. You could still consider bringing back Harley, but of course, vâng, mà quyết định lựa chọn một Freya rồi. Tướng là một chất tướng đi đường mà điện quá mạnh. Quá mạnh so với thời điểm cho đến thời điểm hiện tại. Mà vẫn chưa có ý định là sờ vào con Freya để tướng Moon Tool nha. Ơi, ép kèo tướng nha, ép kèo tướng vào Big Linh. Bên phía Onyx ép vào Big Linh thì sao ấy? Cấm đi đó là Fanny nhá, cấm đi Hera và cấm đi Selena. Và bên phía của Aurora không cấm Châu. Không có Linh, cũng không lấy Linh luôn. Và liệu có Linh và Châu không? Rồi Linh có rồi, còn Châu thôi. Vâng, video trước đi. Rất khê cho Aurora nha. Aurora lần này sẽ khó rồi đây. Có Bích Châu không? Không cho để không cho Kim qua Bích Châu nữa. Em chưa biết Pamu đánh Châu như thế nào nhưng mà chắc chắn không hay là D-Boy rồi ấy. Hay thế nào? D-Boy đánh cho ăn mạng. Chúng ta cũng chờ xem. Nào, sẽ là một tướng in giữa. Kích vào phần kỹ năng không? Ép phải biết những chất tướng đi rừng hơi off meta rồi. Vì ba sát thủ cần có thể chơi của ENG đều bị pick và bị cấm bởi cái carry rồi. Thì sẽ khẽ lại. Ép khá khó ENG, Peric và Uranus.
Hay là Freya vàng rồi. Vâng, nhắm thẳng vào hai cái tướng tanker luôn. Rất nhanh. Cái chơi rất cứng đây. Đấy là Liệu có victor lốt không? EWC sẽ có một biệt tuyển hứa hẹn ở trận đấu lần này, nhưng mà ba sát thủ của anh ta chơi trong xuyên suốt mùa giải hiện tại là đang bị cấm ở Big rồi. The interesting thing is that they're trying to. I feel like they're trying to get in the head of Onyx because within the draft lobby itself, they got Rosa to pick up the Uranus. So it's like sort of telling Onyx, maybe you want to consider that this might actually be going to a mid lane. Châu hay không? Hay sẽ là một vị tướng Valentina tiếp? Draft lobby in game. Interesting. Mind game stuff going on right now by Aurora potentially. Yeah. Bởi như là bên phía của Aurora, Thổ Nhĩ Kỳ họ không dám pick vào con bài con bài nào nhỉ? Con bài Rafaela nữa rồi. Như họ không dám pick nữa đâu. Đó là Aurora cho sáng giết. Bạn sẽ để slot 3. Có ban hết vào sát thủ để không cho TNG đánh hay không? Còn là sao bán hết đi nhỉ? Thực ra là trận đấu này tích vào Aurora thì chưa hoàn toàn ok lắm nên là Sanji đang không có đâu rất nhiều thôi. Thực ra là kiểu các thành viên bên phía Aurora họ có lực chống chịu khá ok và Aurora thì chỉ đơn giản khống chế nhiều mục tiêu thôi. Chắc sẽ ưu tiên vào con Aurora khống chế. Sẽ ưu tiên vào Aurora khống chế. Và sẽ là hiện tại thì vẫn là một pick và để có thể khống chế sát thủ tiếp theo mà TNG muốn pick là khống chế về em và Freya để hạn chế việc anh ta cầm Freya một quả cả một đội hình của Onyx. Ba vào Esmeralda đến từ ướp. Khoan, từ tại sao lại cấm Esmeralda trong khi bên phía của Onyx chắc nghĩ Lupi chắc nghĩ Kera đi Kera cầm Pablito thì sao? Nhưng mà ý là Kara thì nổi bằng những con sát thủ có khả năng cơ động tốt, chắc phải nổi với một con Pablito và anh chưa thấy Kara cầm Pablito mấy. Nhưng mà thật sự là Kera đánh Fanny tương đối ổn nha. Kera đánh Fanny rất ổn đấy. Vâng, thế nên là khả năng cao Kera cũng sẽ chơi với con pháp tương đối dễ mà thôi. Cũng đúng. Rafaela cấm Rafaela của Rosa, cấm Rafaela của Rosa. Đây, hai vị tướng tanker này kết hợp với cả Rafaela thực sự là một lượng hồn khủng lồ. Thực ra là Aurora họ cũng nghĩ là chắc là nếu mà khi họ pick vào Uranus và Benric họ cũng tính pick vào Rafaela rồi. Và đây là một cái bài ban thông minh đến từ vị trí ban huấn luyện nha. Thật sự khá khen. Thì W là tốt đấy. Có gì đâu. Rất tỉnh. Rất tao tỉnh. Rất lực. Và giờ thì Rosa sẽ bị đơn thuần. Kirup đã từng là một tuyển thủ của Onyx và anh ta đi lên làm huấn luyện. Đã từng là một tuyển thủ đỉnh rất xuất sắc. Bây giờ Sao đường sẽ cần một ban carry rồi. Còn vẫn còn cờ lót cùng với đó là Moscow cho Kera bắn rất nhiều xạ thủ và Kera có thể chơi trong này. Rất nhiều xạ thủ để Kera để bắn. Đấy là một tướng nào, một tướng ui rồi Barat. Barat rồi. Vậy thì Barat đi kinh nghiệm và Bakito sẽ đi đường vàng. Vâng, chúng ta sẽ cùng chờ xem Kera sẽ xử lý con Bakito như thế nào đây. Em chưa thấy Kera đánh Bakito bao giờ cả. Em mới chỉ thấy Kera múa Fanny thôi. Thực sự là Kera múa Fanny họ bón hành một đội tuyển Trung Quốc luôn. Thực ra là đúng một vấn đề rằng là Kera anh ta kiểu gọi là cầm Fanny được. Thực ra là cái tay của của Kera đánh rất nhanh. Đây, Disansin đi rồi. Luigi. Ra mắt đầu tiên của Luigi ở đấu MC này. Từ Luigi Carry hơi sợ. Kyrie vẫn nhớ ngày nào anh ta cầm con Basia và bị Luigi và nhưng mà không có Galea rồi. Galea kéo về. Nhưng mà không có Galea rồi. Đúng rồi, mùa giải này Galea bị yếu nên là Galea không xuất hiện. Thôi thì không sao, đỡ phần nào. Cái trận Kyrie bị kéo đấy là cái trận tranh hạng 3 ở giải đấu LC năm ngoái thì phải. Rất là cay. Kéo thẳng về trụ luôn. Rất buồn cười. Cân đảo đường nhá, cân đảo đường. Cần một tanker hoặc là một hỗ trợ. Chưa cầm Matira.
Chưa đạt đúng rồi. Nhưng mà tao nhỉ, rất là nhiều khống chế đến từ vị trí của các thành viên bên Onyx. Con nào cũng có khống chế hết. Linh có cái hất tung với Chu Tiên kiếm trận rồi. Paquito cũng như vậy. Có hất tung của mình. Có hất tung. Đấy, để xin đúng rồi. Kibora thì còn choáng. Keyboy thì vừa đẩy về, vừa kéo về, vừa nuốt. Và bòi hất tung và hất tung. Và vừa rồi này thì mắt Siduk, và Siduk là một gương mặt rất quen của Onyx từ giải đấu Indonesia đấy. Nhìn phát là cũng phát hiện được ra ngay. Và nó sẽ đến với trận đấu thứ 3, trận đấu cuối cùng match point của cả đội. Sẽ không có sự tha thứ nào ở đây cả. Hải đội sẽ đánh mất tất cả những gì mình có để có thể có cho mình tiếp tục đứng trên giành thắng đi tiếp. Và trận đấu đã được bắt đầu rồi. Còn cả hai bên thì chắc Linh đã hướng đến cho mình combo tím rồi. EWC thì sẽ hướng cho mình combo đỏ. Hai vòng dường này đều sẽ hướng lên vị trí rùa khi mà có cho mình cái level 4 hoặc là level 5. Keyboy bị chặn gì nhỉ rồi. Ui đau này Sanjay vẫn ở gần đó. Đau nha. Luigi là một những chất tướng có khả năng có lượng sát thương đầu game khá ổn. Gần như là đau nhất. Gần như là như thua với Senna thôi chứ phải. Thua với Senna thì phải áp sát vào, Luigi cũng vẫn có khả năng giữ khoảng cách. Đặc biệt hơn là cấu tạo chiến thuật ra tranh khá tốt. Thế nên là trận trong giải đấu MSC lần này anh cũng vẫn đánh giá rất cao Luigi. Nó không phải là một trận tướng có thể áo meta được. Bởi vì là nó có rất nhiều cơ sở để chiến đấu, và nó là một tướng mà kiểu các team mà côn với nhau nhuần nhuyễn thì có thể lao vào ra tranh rất khéo. Carry bị nhắm tới rồi. Thực sự rất khổ cho con Linh khi mà đứng trước mặt đang là hai vị tướng tanker. Thì sao Carry là khó rồi. Pagu đứng hơi cao này. TNG lại có cho mình level 4 rồi, và farm rất nhanh từ tướng này. Ui choáng 2 lần từ Carry đến từ Rosa. Còn chơi còn rất tốt đấy. Hình như là vừa có động thái ăn đi thằn lằn đến từ vị trí của vừa đến Sanjay không hiểm nha. Cái bung hiện tại thì đang đứng ở đây để muốn tìm bắt vào hai carry, hoặc là sẽ muốn là proxy lính. Carry level 4 rồi. Proxy lính. Carry đánh vào thôi sao first blood cho sàn. Khó rồi, khó cho Aurora rồi. Sanji cũng đâu được cái độ sàn đánh thường giết chết. Bây giờ đầu tiên trở này đã ra mắt rồi. Carry thì lại đi xuống ăn con thật lằn mà thua. Có ý định ăn dù hay không? Chúng ta sẽ lại pha lại trận đấu này. Một cái first block khá thuyết phục. Còn gì nha. Thực ra cái mạng first block thì nó sẽ có giá trị nhiều hơn so với lại một cái mạng tiếp theo, từ như cái mạng sau đấy. Tiền hỗ trợ cho đồng đội sẽ được nhiều hơn đúng không? Đúng rồi, tiền hỗ trợ đồng đội nhiều hơn. Được 120 đó. Đúng rồi. Còn chỉ tiền first block thì được cũng vào đến khá nhiều ấy, để gọi là nhiều hơn rất nhiều. Tiền first block dành cho là hỗ trợ là được tận 120 lận. Còn nếu như mà không với càng khôn lên 3 thành viên lên chỉ rồi Kyrie không có búa nha. Đây sao đây? Không bộ không sao, con Linh cũng không buông ngồi thôi rồi, trừng phạt thì lấy đi, không phải trừng phạt luôn à. Này thì không được gì lên mạng số lần thứ 2 trận đấu này, Sigibum có mạng của Lupi rồi. Liệu có mạng tiếp theo của Kelrai không? Chắc chắn là có, Kelrai không thể nào chạy được, double kill cho Sigibum. Kelrai mất thế. Ôi, vẫn luôn là điểm yếu chí từ Kyrie được kia, khả năng trừng phạt của anh ta rất kém. Nó là khá kém, nó không phải rất kém đâu. Thực ra là anh ta thì kiểu tuần khả năng macro và đánh cấp mục tiêu không phải là điểm mạnh. Carry đặc biệt là kể cả là cả hai người đi dừng hiện tại của Onyx thì khả năng trừng phạt cả kinh công lẫn Carry đều không tốt rồi. Sự luôn. Cả hai chàng này đều những tuyển thủ có khả năng xử lý kỹ năng cá nhân rất tốt, nhưng mà không hiểu sao khả năng trừng phạt của họ lại không thể nào được như vậy. Nhưng mà thực ra trận này Kyrie cầm cái skin này hơi xấu. Anh ta nên cầm cái skin Umbanda hơn. Nhưng mà skin này múa gọi là mượn chỉ sau mỗi cái skin long giáp mà thôi. Anh thấy long giáp nhiều hiệu ứng mà. Thì cũng không hẳn đâu. Mà thôi kệ đi, không bàn là vấn đề skin, chứ còn mình là kỹ năng cá nhân vậy. Long giáp múa khá mượt đấy ạ. Em thì long giáp múa mượt.
Ui Đây, với lại Kelra đánh nhau 300 hiệp trên này. Yêu. Đây sao đây? Pagu đang gọi là gây áp lực lên Kyrie này nhưng mà không có gì nguy hiểm cả. Được trên thì hai bên cũng đều gây áp lực Kyrie mà thôi. Bởi vì là cái mấu chốt trận thắng, thì chiến thắng của trận đấu này chỉ có thể nằm ở Kyrie. Và sẽ phải đi về skill và thành viên bên phía của Aura đang bên phía của Onyx đang thi sát. Sanji ấy Hiện rồi. ấy nhỉ? Luffy Luna đang kiểu muốn áp sát vào vị trí của Sanji nhưng mà không được. Quanh đi còn lại thì Aura đang đứng cho 1.000 tiền nha. Vâng. Rồi cũng phải là tương đối một lượng tiền cũng bình thường mà thôi, nhưng mà khả năng cao con rùa này đã thuộc về vị trí của Aura rồi. Keyboy gặp nguy hiểm, Keyboy bị dính choáng nhưng không vấn đề cả, vẫn có thể đào thoát được. Còn Luffy thì sao? Luffy có chạy được không đây? Vâng, câu trả lời là không rồi. Luna là người có mạng. Ở đây Keyboy đứng lại làm gì? Không đâu. Ta vào ui là áp lực Kyrie rồi. Anh Kyrie lên không thì thích việc với Aura gây khó. Rất khó chịu từ con bài Luigi này. Nó sẽ khiến cho TNG có một cái farm rất nhiều nha. San. Ôi rồi Sanji bị kéo bị khó kìa. Aura kéo về kìa. Kyrie. Ấy nhưng mà Kyrie lại có cái lợi thế ra vừa đỏ chứ. Cũng được, không sao cả. Nhưng mà hiện tại vẫn đang thua một level. Và sao 21 này. Bùng rồi, skill bật trở thành mẹ đi về. Và ra và lướt 2 kiếm. Và vẫn sẽ là một cái khoảng cách để kéo ra chỉ tranh để ra tranh và vào sâu quá rồi. Kelra bị gặp khó, hai thành viên của Aura đến đây rất trâu và chỉ còn Luna. Linh chu tiên kiếm trận của đây xấu quá, 2 kiếm găm thẳng vào tường, không thể nào mua được nữa. Khó là cái trận vừa rồi. Nhiều người chơi Linh là hay có xu hướng là bỗng luôn chiều cuối thay vì xoay chiều cuối. Khi mà xoay chiều cuối thì mình có thể định hướng được kiếm rơi vào đâu. Mình có thể định hướng được cho bốn cái kiếm rơi vào góc hợp lý được. Tuy nhiên thì đa phần người chơi Linh kể cả em thôi cũng đều chỉ bấm chuyên tình kiếm trận thôi chứ không bao giờ xoay chuyên tình kiếm trận đâu. Ui, Kyrie ăn được Rosa, ăn được Rosa rồi, tốc biến luôn. Peter tổ bích về. Ui, không vẫn sống và giống. Chưa hồi ăn đêm hồi rồi. Rất may. Peter tổ bích đi về. Sau đó chỉ lọ phong vân xuống thôi. Rất may cho Kyrie khi mà chưa một hồi kịp nha. Cái mấu chốt chiến thắng ở đây nằm ở Kyrie thôi. Thấy chưa, Kelra không nên chơi đấu sĩ đi đường vàng. Thậm chí là kể cả trận này là gặp là trận đấy có thể pick Moscov và để cho Luffy cầm con Pito vẫn ok mà Luffy có thể chơi được. Lấy sao ôi bò nó tốt nhé, không bò nó dẫn lên nhưng mà không tụi tên gì với tên gì cũng chung một thôi. Ở đây Sam gặp nguy hiểm này, thì u nào mà Sam tốc biến rồi. Tình bùm này có Keyboy này số mega kill được. Ui Luffy đấy Luffy rồi. Ôi Sam không thể nó thoát được. Lola là người có mình cho mình cái mạng này. Kyrie không kéo nó chết nha. Kyrie ơi có rùa. Vâng. Trừng phạt đẹp nhưng mà bị hạ gục. Hơn cả coi lên có. Nhưng mà nó đá không thì không đúng nữa là rất tốt. Anh thấy nó không đáng lắm. Lấy con rùa thì mất mạng thì đáng lắm. Mất 3 mạng lận. Nhưng mà đây là con rùa cuối. Con rùa cuối cũng tắm dạng đi. Em con rùa cuối khi mà nó cấp cho 100 vàng ở thời điểm phút thứ 7 này. Nếu như ở đầu phút thứ 7 nó sẽ chỉ có 90 vàng thôi, nhưng mà cuối phút thứ 7 sẽ là 100 vàng. Rosa chơi con gì này cái đấy. Keyboy bị cấu rất đau. Sao? Phát hiện ra Kelra rồi. Trụ thứ 2 đứng trên dành cho Si Boom rồi. Tại liệu sẽ lại là một chiến thắng cho Aura hay sao? Hay không? Tiền trượt rồi. Và đủ lại từ Kyrie mà thôi. Rất khó cho Onyx. Chênh lệch đã 5.600 tiền rồi. Bên này là chó rất là bên phía của Onyx thì họ có cơ sở là tranh biệt lối game. Họ đánh về lết được, họ đánh về lết vẫn được. Bởi vì là Kyrie sẽ chỉ mạnh về lết thôi, Sanji cũng thế, Kelra cũng thế. Ôi là có. Ở đây sao đây?
TNG né được rồi đúng không? Tung được 4 thành viên rất tốt, giao tranh nổ ra rất hỗn loạn ở đây. Tuy nhiên thì không ổn dành cho Onyx rồi, quét sạch. Vâng. Nữa là Onyx giao tranh đẹp nhưng hóa ra họ lại là người thua cơ. 1-5, vâng, thật sự là rất lỗ. Có thể là cái trận đấu này không đây. Con xe vẫn có một chút máu và sẽ có khả năng đánh cơ. Có thể là thắng luôn. Vâng, thôi xong rồi. Thắng luôn. Aura không nhờn nữa, thắng luôn rồi. Họ không đùa nữa rồi. Sẽ là 2-1 ở trên cái phía của Aura thì Aura Gaming. Lần đầu tiên một đại diện đến từ Thổ Nhĩ Kỳ thắng đại diện đến từ Indonesia. Rồi thực sự là một sai lầm. Bên phía của các thành viên Indonesia họ đã đánh không khéo. Thì bên phía Onyx họ đã có nghĩa là họ có tỷ lệ thắng, họ có tỷ lệ thua là 0% trước Aura Thổ Nhĩ Kỳ, và đây là lần đầu tiên họ thua trước một đội thuộc đại diện Thổ Nhĩ Kỳ như vậy. Đây là một kỳ đánh rất cháy rồi. Vậy và như vậy là Onyx sẽ gặp SRG mà thôi. Mong là Onyx không thua SRG nữa, nếu mà thua nữa thì thôi không có gì nói cả. Không thua được SRG đâu, SRG năm nay đánh dưới tình lắm. Khả năng cao là phải thắng SRG thôi. Onyx năm nay phong độ vẫn ok. Phong độ của SRG thì đánh thua Campuchia thì cũng hơi vài chấm thật. Còn phong độ của Aura của Nhĩ Kỳ thì quá cháy rồi. Để pha giao tranh cuối cùng cứ ngỡ là Onyx có một pha giao tranh đẹp nhưng mà không, làm thành viên mất máu rất nhanh và sau đó quét sạch lên cho Aura Thổ Nhĩ Kỳ với cái unstoppable của Freya. Và đấy cũng chỉ cần một con ấy thôi. Và đấy cũng chỉ đơn giản là cần một con xe thôi để có chiến thắng trận đấu. Rất áp đảo các thành viên Aura. Không được rồi. Liệu Aura của Nhĩ Kỳ sẽ vô địch MSC được lấy sao? Phải nói MLBB trận vừa rồi TNG. Ôi, Gold mà này Phong đây à? Rồi, game này đánh xin thật sự là cũng ổn đấy nha. Everybody's been talking about it. Is TNZ the best jungler in the game right now, especially in this meta? Do you believe that is the case? Are you the best jungle player right now? Not really. Yeah. So humble, why? Mọi người đang đánh giá TNG là người chơi đi rừng tốt nhất và TNG bảo là cũng không hẳn đâu. Bu iş takım oyununa bakıyor, o yüzden iyi değilim yani. I think the others are also great, but this is also about teamwork, so I don't want to just focus on myself to say that I'm good. Very good, very nice and humble. Now, it is a team effort to advance to this level and make it to knockout. How do your teammates also play around you in that jungle to enable you to farm as much as possible, to prepare yourself for the big team fights and eliminations like we saw in Game 3 here, where you were very effective as a team? Ve burada ekip olarak çok etkili oldunuz bu gördüğümüz eleme maçlarında. Ve ekip seni yani bir sonraki maçlarda nasıl destekleyecek? Daha etkili bir şekilde rolünü yerine getirebilmen için. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Böyle komplarda jungle oynarken takım çok fazla jungle. Công nhận là bên phía Onyx cũng có cố gắng, tuy nhiên là vẫn chưa đủ trình. vẫn đang gọi là bị dẫn trước về Aura. Trận đấu vừa rồi thì cũng hơi căng thôi. Aura khiêm tốn thôi coi như là coi như là chúng ta gọi là bỏ qua Cái gì bảo từ anh cho một game để kiếm view thôi chứ chuối đồ cũng tương đối mềm, cũng cứng hơn Philippines một tí nhưng mà vẫn mềm. Çok fazla jungle kalmamıştı. Như vậy là ban yemişti. Oynayabileceğim en iyi hero'yu seçmeye çalıştık. Aurora mình sẽ được điểm thứ 2 bóc mặt vào trong trận bán kết đánh thắng.
À đội tuyển thứ 3 chứ nhỉ? Đội tuyển 3 có cả vào quán tiền thắng. Trước đó là Yagon Galactico cùng với cả Vitality. Và chúng ta lại chờ trong một khoảng thời gian nữa để đến với các trận đấu cuối cùng giữa böyle başa baş geçen yoğun rekabet gerçekleşen maçlardan sonra yani siz giữa Tem Liquid, EWC và maçlarla ilgili olarak Anh. bir dark horse olarak görülüyordunuz. Yani beklenmedik bir şekilde çıkış yapan bir ekip olarak görülüyordunuz. Ama artık hani daha ciddi bir rakip olarak kendinizi kanıtladığınızı düşünüyor musunuz? Kanıtladığımızı düşünüyorum. Uzun süredir de Dark Horse değiliz yani. Diğer STR takımlarla birebir olduğumuzu düşünüyorum. Diyeceğim bu kadar. Yes, I think we have really proven ourselves with the game that we. Chúng ta cùng chờ trong một khoảng thời gian nữa trước khi đến với trận đấu cuối cùng của ngày hôm nay giữa Tem Liquid Philippines với NTT7. Sẽ là một đối tương đối mềm dành cho đương kim vô địch MSC năm 2025 mà thôi. Tenzi, congratulations, teşekkürler. There it is. It's Aurora Gaming advancing to the knockouts. What a story. Onyx, they're going to have to work through it. Panel, what do you think of that? I love it. The Turkey A representative getting ready for Turkey and the M Series. We'll see what happens all the way over there. But right now, we got a tournament that they just advanced the knockout stages in, and that means $100,000 at least for Aurora Gaming. That's not a bad game of MLBB. And I love the humility as well. I'm learning that that's kind of a bigger conversation here than, you know, some, I'll say it, braggadocious pros that we have in other esports. Yeah. It's kind of a pleasure to see the difference, and also the fact that everybody is really focused not just on themselves, but the fact that this is a team effort. And yet, in the same face, Renmar, the second that the comment Dark Horse comes out, he says, whoa, wait a second, whoa, we're not quite, I think we're very comparable. And so, yes, hesitant to take too much of a leap forward, but if anyone puts them down where they don't belong, they're ready to correct it. Yeah, so something I'd want to share about Coach Midnight, he's the type that if he knows he has players that have an ego, he would want that ego to thrive in a healthy fashion. Sure. But he also understands that if he looks at his team and sees, okay, maybe they're not about the ego, but they're looking about, they're more about looking at their efforts together as 5, as 6, including the sub, like what they can do as a whole team, then that's what I'm going to be focusing on. So it's good to see that these players, historically, they have also always just been very humble as well. And to see that thrive now and be really damn good in this meta, it's a sight to see. We've seen them grow up over the years, Gideon. Yeah, no, you know, Tenzi, he always had that jawline. It only gets sharper every single year. Same can be said about Rosa. Everybody on this squad has history, and I think. Oh, they're gonna say jawline. I mean, I was gonna say that too, but you know, I'm waiting for the M series so that everybody has got that cut. But overall, I think it's really unique to see Aurora in a position where they've not only gone through multiple iterations of their own lineup, but they are finally settling into themselves, saying, "This is it. This is the moment. This is the culmination of an entire region working together to get to a 15-4 score pre-10 minutes against the Sky Kings." I mean, going to a third game, it's going to hurt their overall time. But I mean, if you go to a third game, you want at least under 10 minutes. Yeah, and at least they were able to clear that out. And it was fast, it was clean. Clearly, you knew that Aurora Gaming and their conditions early to mid were clear. They can play around their Freya, they can play around the disruption of the Uranus, and Lunar was definitely a presence to be felt just to set up for TNZ and the Ascension eventually to climb up. And TNZ was given some difficulty here by Onyx. He was targeted, his rotations were somewhat slowed down, but it wasn't ever completely disrupted to the point where it felt like Aurora had no movements. With the Freya on board, with Uranus on board, even if the Yis and Shin's movements are nerfed, the side lanes can flow the game, the tempo of the game so much better. Let's not forget about the logistics problem here. Oh no, my jungler keeps on dying. What do we do? And now you're really utilizing Rosa here on this low E, being able to not only teleport you from buff to buff to save you the walk time, but always continuously reaching further and further on those conversions when they do actually get those picks. And that's why I really love seeing Loyi come back in this particular game, playing from behind instead of ahead for the first couple of minutes of the game until they really started to ramp up and hit the nitrous button, because then they took everything. Gets me excited about when we start heading to best of 5s. I mean, that's going to be fun, because then you're going to have adjustment
adjustment after adjustment. Now, after what we just saw was a great and first time seeing Lil Yi that worked out for Aurora Gaming. Renmar, I want to get your thoughts. You've got some Telestrator lined up for us. Yeah, okay, so we're not going to be looking into the highlights of the game specifically or a lot. We're just going to go back into the draft. I marked here for you all what the first 3 picks were on both sides. It was Freya, Blue 1, and then Belleric 2-3 alongside the Uranus, and then the Paquito as the first pick alongside the Eudora, and then they picked up the Link. Again, okay, maybe I wouldn't once push the issue about picking up Eudora when the Uranus is open, but I feel like the pick that actually delivered the death knell was, well, 2 of them specifically. You get the Barretts over here, which would eventually get picked up at the red 4 slot, if I'm not mistaken, and then the Loyi that Gideon got to mention. So the interesting thing about the Loyi, besides the fact that with what Gideon mentioned, with it being able to deliver the team around the map faster if ever the Yi Senshin's rotation was nerfed, look at it from a team fighting perspective. You have the Paquito in the gold lane that I feel like was decided very early on by Onyx, but then there was a reaction from Coach Yeb by the end of the draft where he realized, man, I need to pick to round this out. They picked up the Minotaur, because in every team fight, once they were all fighting as 5v5, there was so much difficulty for the Paquito to get close. Even the Barretts didn't feel chunky enough up against all that shred and the burst that the Loyi has. Then it got to the point where Freya has damage, Yi Senshin has damage, and Oni cannot fight comfortably. They're fighting under a lot of crowd control. They're fighting under a lot of damage. Look at the composition of Aurora, and you can just imagine how much of a nightmare it is to deal with that if you are the Paquito. There is just way too much to deal with. And if you are one of the main damage dealers, like I needed 3 circles just to make the point really felt that the Paquito would have struggled in every team fight. Add to that as well, if you cannot get the early game domination that you need with the Ling and Eudora, you're not gonna get a good bridge into the mid to the late game. And what stops early game dominations most frequently? It's lineups that have the Uranus and the Belleric. Those are tempo stoppers for lineups that wanna snowball fast. That's an amazing breakdown. Thank you, Renmar. And thank you for the attempt to hold the microphone, Gideon. He just went by himself there. He ripped it. He ripped it. He didn't like your hug Yo, I before? didn't realize that. I was like, oh yeah, I was holding my mic. Thank you, though. Thank you. Hey, man. I was in the zone. I'm just a bench warmer here. Today's schedule coming up on your screens in just a moment. We are almost done. We've got one more series, and this is not an important one at all. Just kidding. It's Team Liquid PH, who are your champions of last year, going up against Entity 7. The GOAT, Carl Teasy, will he find a way to come back after a loss against Aurora Gaming and stay in this tournament, or will this be the end and we will guarantee a new champion? Entity 7 has a lot to prove, considerably the underdogs in this matchup. However, Gideon, we have seen a lot that we didn't expect in this tournament so far, so no one's counting anyone out yet. Absolutely, but it's about the level of polish coming into this tournament, and so far Team Liquid has shown that they're a little bit behind on what they were going to. Well, I don't know if it's they're behind or whether they're like holding back on what to show in these tournaments. Because remember, our format isn't like, oh, we go through a round robin of a group stage. No, it's Right. immediately you got 2 lives, you mess that up, you don't get a second chance. So I think Entity 7, if we need to see something good, first off, foundation and polish. All right, well, let's make sure you guys are watching, because you can get your pick'ems for that final match. If you haven't done so already, before it gets going, let us know who you think is going to win. Is it going to be Team Liquid PH? Is it going to be Entity 7? We will follow along with the fan vote and give you guys information on where it stands before we head into game. Before we do that, we're going to get the teams back on the stage, take a little bit of a moment away right now, and let you listen to the Saudia radio comms from yesterday's matches. When we come back, our final series of the day.草没人啊，一个瓦伦而已。来，我把它挤出来。这龙血得看呀。可以看一眼，可以看一眼。哎，来看我啊，我这有人啊，哎，没踩。哎，跟过一个。哎，等我被动结束，我可以看啊，我可以看。没有人，看一眼。Go ultimate。这边。Sorry, me ultimate. Ada mana ya? Aku tak mana. Aku boleh sekali selebel ya. Tutup atas satu. Aku recall. Budak macet. Aman. Atasnya gua ditutupin Uranus sih. Gua bagi dulu ya.
Kau buat justice ke pan? Aku ni brute force dulu, brute force dulu. Biar aku buat justice lah. Oh anjing. Есть стан, есть еще. Кайтите, дальше формите. Я заселю. Байдаем черепах, да? Да. Просто байтаймите, фармим. Я готов на ней. Чекан будешь? Не. Можешь пушить чекан, я зоню. Я понимаю. Я иду гид. Парень, мы точно не можем? Херара, блядь, одно хп бегает. Я знаю все скиллы. Play is in our DNA. Whenever we let it out, it becomes our superpower. Now imagine an entire city being built to supercharge it. Kadir City, powered by Play. 16 games across 4 weeks, all in pursuit of one goal to represent your nation and lift that trophy. The Esports Nations Cup in Riyadh this November. Make sure to tune in and support your nation. I can't wait. That's going to be a lot of fun. Apex will be there. I believe MLBB will be there as well, right? Oh, yeah. Okay, that's going to be a good time. Welcome back to the panel, guys. Rain Day here with Renmar and Gideon. We're talking MLBB final series of the day. We've seen 3 so far. It was Aurora Gaming who just got the victory, and now we turn our attention to the winners of last year. Team Liquid PH going up against Entity 7. I would say, Renmar, it is a significant upset, despite, even great competition of Aurora, to see Liquid in an elimination match this early. But if any team has the ability and the experience to bounce back, it's certainly this team. Yeah, I mean, they've already gone through a lot of hardships over the years, and when it comes to their tournaments, of course, they do have that DNA to bounce back. And we do have this very specific thing about Liquid. We call it Galit na Liquid, which is angry liquid, right? Yeah, angry Liquid. When they come from a loss that they least expect, suddenly they bounce back in the next series looking like killers. And that is something that Entity 7 should be kind of afraid of. I mean, you got to play your own game, Gideon, but like the fact that you're going up against the caliber of players on Team Liquid PH, it's got to mean you can't just play your own game, right? You got to be aware of who you're playing against. Oh, absolutely, 100%. Especially, at least there's a lot of material to kind of look through to see how Liquid is going to play in the first place. True. And I think that, unfortunately for Entity 7 in that region of the world of the Americas, the scrim partnership and caliber of practice that they can get there in comparison to coming to this international and seeing who is available to play, it's going to elevate them no matter what. So I think this is a great experience for Entity 7, but at the same time, if by a chance of God, or if they have a new plan to take down Team Liquid and it works out by winning this series, God, must that feel so good. LATAM representative, even though they're representing the totality of the Americas right now, they took down the NA rep. And this is the first time LATAM has been on this international stage. It's exciting because, of course, MSC has brought us many exciting things as well. And there's Team Liquid arriving, the GOAT, Carl Teasy. There was a lot to dissect about the loss, but there's also a lot to dissect about the history of somebody who knows exactly how to get the job done on any and all international stages in MLBB history. So, again, so many big narratives. We're going to have to somehow focus down on the little things now, as this meta is still, again, surprising people here and there. Yeah, I wonder if Liquid are going to approach this similarly to
how Falcons Men approached their previous game, wherein they forced the meta to go back into something just a few weeks back with how they got through the wild cards, trying to force to bring back those utility jungles. Will Liquid have evolved in the, 1 or 2 days since we last saw them? And then suddenly show off that, okay, no, we are definitely up to part of the meta. We just needed a little bit more time. A lot of questions that I'm excited to see how they're going to answer. Yeah, and especially seeing, well, I've been in the scene for a very long time, and Aeon, an ex-player now turned coach, seeing him smile walking out of that bus makes me a little nervous. There's only 2 times I've ever seen him smile like that. One, when he was already looking to win a championship locally, and the other time is when we saw an absolute destruction of a Malaysian team versus a Singaporean team that he was playing on. It's the exact same look, and it's already making my spine just crumple up and fall. I thought number 2 you're gonna be like, eat McDonald's or something, eating some type of burger. I was like, hey, he always smiles when he gets his thing he likes. But at the end of the day, that's a great storyline to pick up on. He's gonna be going against Entity 7 and want to make sure that smile, unfortunately for them, is wiped off their faces if they have anything to say about it. Latin America, of course, the ability to prove themselves on this major stage would be massive. But just getting here is an accomplishment. Here's the road that they took to EWC, and it was anything but easy. Yo me uní a Entity 7 en esta MST Hammer Season 1 porque Akashi y Vagi me llamaron. Después fui con Shin y Hidden Bush. Este roster es similar al de la M7 con Black Sentence. Oh, now just 2 members. Now goes Detective, and ladies and gentlemen, we have Black Sentence. Com a junção que teve da América do Norte e América do Sul, eu acho que elevou o nível das duas regiões em si, porque a gente não se jogava junto contra. Eu acho que a América do Norte é uma região bem forte, inclusive tem players que já ganharam o MSC, então elevou o nível de todo mundo e a gente consegue chegar mais preparado para jogar o stage internacional. Este es el momento en que esa llave se convierta en de ustedes. Esa llave va a ser con la que ustedes abran la EWC. Norteamérica y Sudamérica no han encontrado un avance porque creo que deberían mejorar los tratos por parte de las organizaciones hacia los jugadores, como también apoyarnos más y dejar de odiarnos entre nosotros, porque al final somos una región y hay que apoyarnos mutuamente. A última vez que eu joguei evento internacional foi o M5, acabamos não indo tão bem, mas eu acho que depois pegar bastante aprendizado, pegar bastante experiência internacional de evento presencial, eu acho que dessa vez vai ser diferente. Yo creo que este roster es mejor que el de Black Sentence porque con la experiencia a la M7 fue muy buena, como también la sinergia que tenemos con el nuevo equipo es muy buena. A Onyx é um grande time, eles estão sendo campeões faz bastante tempo na Indonésia, tem jogadores muito bons, ainda mais que entrou o Kelra. Eu acho que eles são muito fortes nas lanes, eu acho que a gente se pegar alguns heróis que tem pressão no começo de jogo, eu acho que a gente pode lidar bem contra eles. Para todos mis fans, espero que puedan apreciar a este nuevo y mejorado equipo gracias a la nueva competencia MCT Hammer. Eu acho que os fãs podem esperar bastante coisa de nós, mesmo que caímos contra time forte e se ganharmos caímos contra o atual campeão do MSC, eu acho que eles podem esperar bastante coisa da gente. High expectations for South America here. Yeah, they are looking to show off a little bit more of their playstyle. I feel like they got the short end of the stick. They went up against Onyx, now they're going up against Team Liquid. Against Onyx, they tried to bring back what made them work out and get success in Hammer, but the problem was it looked like they were drafting 2 metas behind. They were drafting before even wildcards, and even though they got some of their picks, it was picks that we were thinking it's not the picks that we're looking for now. So maybe they learned a lot from Onyx. They said they learned a lot from their previous experiences. Hopefully they learned from the Onyx matchup. Well, honestly, I think they've got a lot of ambition going behind them because it's totally understandable from their POV that it's like, not only are we looking for organizational support and the fact that, they've combined the region to raise them up, but they have yet to have that amazing international finish to show, yes, this region has what it takes to play against the best. So again, this may not mean much for a lot of people out there, but for those players up on that stage facing up against Liquid right here, right now, if they could take even one game away from them, that could put that extra chip, that one extra chip to say, these boys are worth investing in. And that's what I'm hoping that this game and this series raises up the region as a whole. Yeah, and we started off the day with a result like that. We didn't expect that it would get to the point we were wondering, is GK actually gonna eliminate Selangor Red Giants? What if how we started off the day is how we're gonna bookend it? What if we get to the point where we're wondering, I can't believe Entity 7 might be close to beating Liquid. This is the MSC where surprises come
every single day, every single match. I'm not going to completely turn off the idea that Entity 7 might come running right out of the gate. Yeah, you can't. You can't do it because, again, you have expectations and sometimes you just set yourself up to be surprised. On this side, though, we have to look at Team Liquid PH. And when you look at this roster, from Sanford to Sanji to JP to Teddy to the GOAT, Carl Teasy, who back at MSC 25, I tried to say this in a different way, but said, yeah, I've done it. I've accomplished everything that can be accomplished. And accepting that honor is a very good thing for him to say, this is where I am at now. Where can they go from here? Because as defending champions, of course, they have high expectations and high hopes. They're going to work their best. But what if they learn from that earlier loss this week? We had a chance to sit down and talk with Sanji about it. We're now here over with Sanji. It's so good to see you again, Sanji. Yeah, good to see you again. Good to see me again. That's great. It's mutual. So, Sanji, we didn't get to talk to you after your match loss yesterday. What did you think happened in that match? I think we're surprised. Their drafting is so good, and now we're very confident. You're very confident now because I think a lot of the casters, especially the ones on the panel, they were talking about the early game. I feel like TL usually dominates the early game, but Aurora gave you kind of a hard time, and your upcoming opponent, E7, likes to play the early game. So, what do you think about that, Sanji? Now our enemy is like. We read it's like, and before we face Entity, we have a Scream, and we know that's their gameplay, and they love the early game. And Aurora, we're not having the info. That's why we lost. Okay, so you didn't have a lot of info on Aurora, but upcoming against E7, you're confident? Yeah, I'm very confident. Very confident. So talking about the picks, you mentioned some surprise picks, and I think a lot of us were also very surprised. Rafaela mid lane, Sanji. What's going on in the mid lane? I don't know, maybe a lot of heroes came back, and I think even if you pick like Angela or like Matilda, I think it's okay. Okay, so there's a possibility for those two heroes to come back in the mid lane. Have you heard about the new rumor? Fighters in the mid lane? Yeah, I heard. Is that something that could possibly pop up here in the meta? I think it's possible because of the like strong mid. So that's why fighter is good also. Okay, but do you like it? Do you like this meta? Does it suit you, Sanji? Yeah, I like it. You like it? Yeah. So are we expecting some crazy picks maybe coming up from you? Not for me. I think for my teammates. Okay, we got a little bit of info there. Thank you, Sanji. But after that, obviously you're coming into this. Do you have maybe a message for Entity 7? I think good luck and have fun and give the fans the best team. Best show? The best show. The best show. Okay. Thank you so much. This was very fun. Sanji, good luck on your next match, and we're throwing it back to you guys. Not enough info. I mean, that makes sense. I would say that Gideon is a real thing that looked like they didn't get a chance to play because they were just so in shock at what was coming at them. Yeah, understandably so, right? Yeah. Even I was dumbfounded when I saw that lineup just come up with the Rafaela in that mid lane and absolutely just dominate the earlier stages. But I, for one, have already admitted many times, especially after M2, that I cannot doubt the GOAT. I'm actually contractually obligated not to doubt the GOAT ever, because I doubted him then, and from that point onwards, it has just been uphill for me. I've been so glad that I'm standing behind Carl TZ and watching his games. He is an absolute monster for a reason. I'm on the other side. Every time I predict for Liquid, something bad happens. Every time I predict against Liquid, they start steamrolling through their opponents. So maybe this is the time for me to say, I think Entity 7's gonna win. Wow. Going against the GOAT, Rinmar. That's pretty surprising there. It's just to reverse the curse. I love Carl TZ and Liquid, man. Oh, yeah. Reverse the curse. We'll have to wait and see if the GOAT, Carl TZ, and Team Liquid PH can do what they need to do to keep their tournament hopes alive. The representative from the Philippines trying to turn this early loss into some information to grant them all they need to rise up to the top of this mountain and claim the trophy, standing in the middle of the Lenovo Legion Gauntlet for MSC. All of it on the line. As Entity 7 do it for South America, can they surprise us yet again to end the day as we throw it over to the stage to begin our final series? Ooh,
Final series of the day. But before we even touch on that, the third match of today was insane. Aurora Gaming is on fire, a 2-1 win up against Onyx. And guys, really a 9-minute and 41-second game? Yeah, that game 3 was something else. We got so hyped up into it. There's the comeback. Game 3 is going to get even deeper, and then there's an entire team wipe. And the game falls apart for Onyx, and that's just how the story sometimes goes. That's how Onyx crumbled at the end of it all, but that just means Aurora Gaming can advance on to the knockout stage. Sorry, that's just how it is in competition. Onyx run is not done yet. They'll continue on in the matchups in the lower bracket tomorrow. However, we still have our final matchup for the day, and this one is eliminations, which means it's fun, which means one key will be crushed in the end of it, and one team will be sent home. So please join me in welcoming our first squad on the stage, Entity 7! The luck of the draw put them against Onyx in their opening series of the group stage. And after the loss, it's out of the frying pan and into the oven. The top team from the Americas has gone through even tougher times. And this is the moment to evolve into their final form under pressure. Oh, yes, indeed. And now that they are on the stage, it is time to call up their competitors. Ladies and gentlemen, the cavalry makes some noise for Đây là sự xuất hiện của MLBB. Vâng, liệu sẽ có sự liệu sẽ họ sẽ có bài vào gì để đối đầu với đương kim vô địch MSC 2025 Team Liquid. Thì tôi cũng không hy vọng lắm vào việc NLT7 có thể hạ gục được Team Liquid đâu. Dù là họ đã có một trận thua trước Aurora Thổ Nhĩ Kỳ, nhưng mà tuy nhiên thì sức mạnh của họ vẫn còn đó với người đội trưởng Sanji của mình cùng với cả God Katerji. Xong chúng ta sẽ làm gì đấy? Hy vọng là NLT7 sẽ có một sự phản kháng nào đó để giúp cho trận đấu có thể gọi là căng thẳng hơn. Thôi. Vâng, và hai đội sẽ cùng đến với vị trí ngồi của mình. Liệu rằng sau trận đấu ngày hôm nay ai sẽ là người phải về nước đây? Thank you, Milos and Rose. It's time to get it going. I can't wait to see whether we get a surprise on our hands, but either way, we're going to have a delightful final game that is again going to be great for one team and get all the emotions going in the right direction, heading towards a potential knockout stage spot. And it's going to also end with a key crush, which is tough to see. It's almost unfathomable to think that it would be Liquid PH. But you know, when you play a best of 3, Gideon, there's not a lot of time to make an adjustment. I want to get your thoughts on just the quickness of this set, because we're not in that safe stage yet with 5s or 7s to really adjust to another secret strategy. However, happy Rhino Day, new in the shop. Make sure to grab your emotes. And want to make sure you guys are locked in on Rhino Day. Everybody's really excited. Everybody knows what Rhino Day is. Totally. Yeah, it's when the season resets because we all turn back into rhinos. Yeah. Every single time, and except for some people. But for the most part, I think that this game, especially seeing how confident that they're walking into this, it's already giving us information, right? Both teams have technically scrimmed against each other, so they have a little bit of info coming into this. Better yet, I feel like the major adjustments coming in from Liquid is now understanding, hey Teddy, maybe you can put in some fighters for us, huh? With some fighters, maybe let's not keep bringing up your Claude. We know Claude is your signature pick, but right now it's just a little bit too tough. Just hovering around or under 30% of the win rate is the Claude. So let's see if we're going to be seeing some new Teddy pickups, maybe a reprioritization of picking things up like the Harith, which has done well as long as it's built well around it. How will Liquid turn? Chúng ta sẽ cùng đến với những cổ động viên của Philippines. Rất nhiều cô gái xinh đẹp đang cổ vũ cho Team Liquid Philippines, và liệu rằng họ sẽ đáp lại được kỳ vọng của những cô gái đó hay không? God Katerji rất kỳ dừng xuất sắc nhất một thời đại. Biết rằng thì họ sẽ có một chiến thắng dễ dàng trước NLT7 này sẽ là một sự nhọc nhằn đấy. Ta cùng chờ xem. Sau vài giây nữa thôi trước khi chúng ta sẽ đến phần màn chọn map đấu ngày hôm nay.
Vâng, đến đến phần chọn map rồi. Nhớ rằng sẽ là map bụi cỏ nguy hiểm. Vâng, rất có sẽ có rất nhiều bụi cỏ được đặt ở những góc cực kỳ là chí mạng đây. Liệu hai đội sẽ tận dụng những con tướng có khả năng núp bụi tốt nào để có thể đưa ra được những con bài chiến thuật của mình. Chúng ta hãy cùng chờ xem vào phần ban pick của cái đội được rằng họ sẽ đưa ra những lựa chọn băng đầu tiên nào và xử lý nào đây. Chúng ta sẽ bàn vào những người tướng như kiểu Marcel các thứ hay Alan và Thun. Does that mean your pool is limited, or does that mean he just wants to win harder than anybody else? Now talking about pools and whether or not hero pools and whether or not they're limited, I think I have to go back to what Sanji mentioned. He said like, oh, maybe no surprises from me. Rồi cũng sẽ với lượt ban trên lịch Philippines, 3 vị tướng đầu tiên được ban là còn mẹ Fanny Forbes của đội Esmeralda. Ở bên phía NT7 họ ban vào Atlas Valentina của đội Marcel. Ban tương đối cơ bản với các vị tướng này đều là các vị tướng năng mạnh trong meta lần này. Ở pick đầu tiên liệu sẽ pick vào Hira? Vâng, đương nhiên rồi, không thể chạy qua đâu được. Và ngược lại, khả năng các NT7 sẽ pick vào vị tướng Link cho Gambus hay là vị tướng khác đây. My interesting awareness was Entity 7's comfort was actually not in this meta, so it kind of didn't keep up. Liquid were surprised by the actual non-meta, but like kind of counter to the meta. Rằng sẽ khó có một con bài đấu sĩ đi rừng như chúng ta đã được xem ở một phỏng vấn vừa rồi của Sao hay không? Lấy chắc sẽ là một lý tưởng chôn vui mà thôi. Vâng, và pick vào Beleric rồi. Without many surprises from them. They shown us that they're playing this kind of tournament meta yet. They took away the Linh hay không? So now once again similar to the previous. Là một tướng và đó là Freya. Rất mạnh ở thời điểm hiện tại rồi. Đây là tướng hot meta hiện tại cả. Ở đến 12 lựa chọn tiếp theo của Liquid sẽ đưa ra những vị nào để có thể chọn lại con bài Beleric kết được Freya đây. But my favorite band so far, the Valentina alongside with the Atlas to make sure that the Ling Hirara trade becomes that much more, well, I don't want to say impactful, but the weight of it is felt. I like this too. It's really going to be a big 2-3 for Liquid. Does that mean that they go straight into their mid lane at this stage? They could technically lean back into the Eudora if they wanted to, but we've seen how that works out most of the time as well. Người gì nữa rồi đấy. Chưa sự lựa chọn nào. Vâng, mà đó là Eura cũng được gặp Pakito. Có Pakito ấy rất thuận tay trong anh trả cho anh trả Sanford rồi. Vâng, và lọc ngay một Selina. Liệu rằng họ có thể áp dụng được Selina giống như cách mà Rosa đã làm hay không? Tại chúng chờ xem. Yeah, which begs the question. Now that they've kind of secured their first three, they've opted not to go for Ling at this stage of the game. I mean, the Eudora counter on the opposite end was in preparation to maybe expect the assassin. Does this mean we're expecting the pivot here? Because I feel like at least for Entity cái đội sinh nhắm một tướng này. Ở bên phía Liquid hiện tại đang từ vị trí xạ thủ của nó vị trí đạp đường rồi. Chắc sẽ ban vị trí đạp đường phân nữa mà thôi. Vị trí xạ thủ hiện tại cũng đang có rất nhiều con thì sẽ lựa chọn tương đối là đơn giản hai bên. The Eudora, Pakito, and Hirara would not be happy going up against a Beleric, Freya, and an Alice. Are they trying to? Và ban carry để ngăn chặn một việc sẽ bắn đau vào vị trí Beleric. Họ nghĩ chắc khả năng cao là bên NT7 sẽ lại thích một tướng tank đi rừng này. Put the template on Entity 7 that's the lineup that they're trying to go for. How does Liquid actually adapt? And I think this will be interesting in the second half because they're already getting rid of the Guinevere. They're trying to make sure that the other jungle options don't feel as good anymore. If not, go back to the lane. We've already got the counters ready and set. Và Liquid quyết định ban vào Envir. Còn NT7 đã ban vào tướng Châu rồi. Những vị tướng khả năng về đột biến cao đã được ban đi. Đây là ban của Telepis, ban của tướng nào đây? Khi mà bên đấy vẫn còn đang thiếu vị trí đi rừng với cả vị trí đi đường vào FP. Freya cũng tương đối là mở nhá, khi nó có thể đi được FP với đường vàng khả năng đè với khả năng landing tốt của mình. It's very flexible for Liquid, right? A lot of their heroes can go in and out of these fights. Yes, they can't fight forever per se, but the push and pull is a lot easier to pull off.
Less bad. I mean, Liquid already said they were able to get info on Entity, but I feel like Suy nghĩ rất đắn đo đến từ code Ion. Và bạn nói đi chết Shin rồi. Và khả là thì một quyết định là bạn rồi các vị trí đi rừng để ngăn chặn khả năng hai bớt chơi. Yeah, that's why they're not worried. If not the Akairom, then maybe the Grab for JP because you don't have to worry about the Valentina stealing the tech charge. That might be the top 2 in their list. Yeah, that's actually a pretty good catch here. Liệu rằng thì nếu là pick thứ tư này thì NAD7 sẽ pick vào vị trí nào đây? Vị trí tanh đi rừng đi chăng? Quyết định pick vào EP trước đó là Barat. Would have been picked, like you mentioned, but I think the Barat's more so just in case it's a double fighter on Liquid side. So it's also a precautionary take. Đúng được thời điểm hiện tại. Still 2 picks for Liquid. Và đây mình ta xem. One more for Aurora and for Team Entity 7 in response. Ai lựa chọn cuối cùng và sẽ hoàn thành line up trước cho tên Liquid Philippines. Còn Moscow vẫn còn cờ lót. Mà cờ lót vẻ hơi không chốt lắm. Mình khả năng cao sẽ pick và lựa chọn Moscow và thôi. Hay là Brot đi. Sao? Uriner pick trước rồi. Yeah, this one's tough. This one's really, really tough, and Rainday, he's got it right on the money. Và quyết định cái tình huống Minotaur. Như vậy là con Babito này sẽ đi đường vàng. I mean, they played this draft real nice. Về tên cũng có thể ra với một sĩ đi đường vàng, còn bên phía NAD7 họ quyết định pick vào con máy Moscow. Vậy là cái đó là chủ lịch lẽ không? Liệu rằng trải xem phải đầu như thế nào đây? Khi mà đây điều này đều phụ thuộc vào chiều cuối của mình để giao tranh. Chỉ khả năng cao chúng ta sẽ chờ đến khi con rùa xuất hiện thì mới có những pha giao tranh lớn với cả hai bên mà thôi. Maybe a meta you could have seen 2 months ago. It's got to feel good for South America. It's SA versus the Philippines. It is an elimination match. It's our final series of the day. Man, oh man, MSC is only getting more fun from here on out. Let's kick off our last series. It's NAD7 versus Team Liquid PH. And here we go, it's our final match for today. Today's been jam-packed with quality. Let's see if this one can bring it as well. Team Liquid sẽ bắt đầu với trận đấu này. Một khởi đầu vòng rừng. Barat đi rừng. Spiral Burst. Quyết định là sẽ ăn một tí trước. Item thôi. Với sự hỗ trợ của Sienna thì Spiral Burst họ rất nhẹ. Sản gì của chúng mình đều có hai thật bắt đầu giật vào Wow Win rồi. This is textbook for them, right? Yes, we do get to see Carl Tizzy on the Aurora, but everything else is comfort. Từ ra cả cái như bị luôn sang thì để cho bị luôn trúng và mất cho mình hơn nửa cái máu. Đấu như gì? Để sao? Bị trói chân 2 lần vòng và first blood dành cho JP luôn. Và thì nó rất tốt đến từ Katerji khi mà trói chân 2 lần sau đó JP hất tung lên thôi. Ở đây Sanji gặp vui ảo Sanji cho mình tốc biến rồi. Xin tốc biến lên, xin cắn vào Sanji lách mảng điểm số. Vâng, anh ấy trả miễn rất tốt đến từ NAD7. Thì JP kéo lại là rất xa này. Mùi linh nghiệm JP. Bạn thì nhẹo Sanford rồi, Sanford rồi. Nó là phần rất lớn. Đã chặn lấy lên cho Sanji rồi. Thì xin tiếp tục hỗ trợ cho Khan Vân một cách nhanh nhất có thể. Tuy nhiên thì khả năng farm rừng của con máy Barat sẽ chậm hơn Piranha rồi. Đã có level 4 cho 21 rồi. JP thì đã mua thêm một thẳng. Liệu JP biết hay không? Chắc là không đâu khi mà Barat sẽ giữ chiều cuối của mình để lấy con rùa này mà thôi. Hanford đã chuẩn bị con chúng đi level 4 rồi. Sẽ cùng chờ xem con rùa này ai xem được kiểu trước đây. Lần cao sẽ là NAD7 ở trước mà thôi. Về sao? Xin phải lần nhiều Rally rồi. Chắc xin phá mấy không? Không phá mấy à? Anh mất phải giờ trước. Rằng sẽ có pha xoay nào không? Đã bị mũi tên cảm trúng rồi. Có nuốt không? Không nuốt. Mũi tên mũi lao bị giật trúng. Liệu có lên hay không? Khi mà con rỗ đã thuộc về cho Hanford và ở đây lúc có bạn của Katerji và JP lên bản số.
một tình huống giao tranh thắng lợi dành cho EWC khi mà họ vừa rồi họ có 2 mạng ở đây ca đấy. Sanford gặp nguy hiểm, Sanford cũng còn sống, Sanji đã né được thêm một thằng rồi. Giành hoàn toàn thắng lợi dành cho đại diện bên phía của Latam, đại diện khu vực Nam Mỹ. Và lượng tiền thì đã chênh lệch rồi, nhưng mà cũng chưa đến 500 tiền đâu. Thì chúng ta sẽ lại pha lại giao tranh này. Gì không thể nào pha được khi mà cố gắng ăn con rùa này, và sau đó là JP lên bài số theo. E7's lineup gives them with that Bellric and of course even Hainan Bush on the Barretts plus that Freya, so you know. JP lại đánh tới ở phần một tí không gì ở đường dưới Moscow, mặc dù là đi giao tranh tốt nhưng mà ở về đường dưới thì vẫn sẽ bị Teddy đi à. Để sao xem mặt cảm thấy cảm rồi. You have that tankiness, you have that ube type strat. Yên gì đây, dùng chúng mũi tên một thằng không mũi dao thì giật, dùng cả mũi dao thì giật luôn. Tuy nhiên đi, Teddy đang bị canh, Teddy 3 nhân viên chơi, Teddy có nhưng Teddy vẫn chạy được. Vâng, sự là lượng gạo ảo đến từ chương 1 của thằng ba tuổi rất là lớn. Chỉ anh ta có phục sau anh ta gần như là không mất máu mấy. Sao Sanji phải ra rồi. Đường trên là có 3 thành viên của bên phía Tên Liquid này. Akashi chắc không có nguy hiểm đâu khi mà quyết định là lùi về thôi. Đây, nữa đây bị nguy hiểm rồi, choáng hai thành viên nó tung bò nổi giận. Vâng, một pha triển khai ganh rất tốt đến từ Tên Liquid và họ đã có cho mình 2 mạng của pha win cùng với Rossi, chúc thêm rùa luôn. Liệu rằng sẽ có con rùa tiếp theo, liệu rằng con rùa thứ hai về Tên Liquid hay không đây? Mơ thì đang bị Sanford ở đây canh giữ rồi, đã nuốt rồi, còn ném lên chỗ hay không? Còn quyết định ném vào tường và Freya ra, liệu có hậu duệ boss hay không? Sẽ là không. Ở đây Sanji đang sấy điện rất to, chắc chắn là con rùa thứ hai này khả năng cao sẽ thuộc về Tên Liquid rồi. Và win đã ra, Akashi vẫn còn võ thần ở đây. Jun trước quên mũi tên thẳng mũi giáo hủy diệt chờ rồi. Ở đây rùa dành cho hai bước tiếp lại một pha trừng phạt đối từ Kazuji. Shin đã có mạng của Sanji rồi. Đây Akashi quán rất hăng, nhưng mà Kazuji đã có mạng của Shin, nhưng mà Shin không thể nào chạy được trong tình huống này. Akashi đang gặp nguy hiểm này, Akashi hết hậu duệ boss thần, Akashi đang chạy, Akashi vẫn phản kích lên. Akashi có chạy được không? Câu trả lời là không, khi mà Kazuji có cho mình double kill rồi. Ngược lại lúc đó thì khả năng cao là do Sanford đã bị chụp bắn, thế nên là hai con vớt bắt đầu mới có mạng. Sanford thì có gọi là đuổi mạng thôi, mà là một tình huống gọi là có lời dành cho Tên Liquid khi mà họ phải được cho mình 3 mạng và họ chỉ mất mạng Sanford với cả một con gấu. Là xem cái replay trận đấu này. Vâng, có thể thần lao vào không làm gì được cả. Ai một cái mình rồi Sanji lên bản số với lên một tính 3-2. Ơi, ở đây một tình huống đó mà Shin đã bị lên bản số rồi, người có mạng là JP. Bắt đầu có trang bị đời từ Sanford và cái tăng tiền ta lên chính là cái tiền thạch, cái băng thạch. Và sẽ lại nằm còn lại sao? Lượng trên lệch tiền thì ta là 1.000 tiền cho Tên Liquid rồi. Cao đường trên này sẽ mất đi mà thôi. Đây có đùm và qua win nhiều không dám lao lên khi mà càng chuối sẽ thuộc về bên phía Tên Liquid rồi. Chính xác là như vậy. Nhưng mà tương đối dễ dàng khi mà Eddie thực sự là họ không dám ra, vì khi mà chỉ cần ra thôi là lập tức Sanji sẽ dùng cho mình chiêu 1 với chiêu 2 chẳng hai đến điểm, sau đó Hira sẽ vào quét mạng mà thôi. Plus that damage that we saw, you know, with Eudora needing just basically 2 items to really pump out that damage. The stun that comes with that, and then followed through for either a Paquito from Teddy to come through. Chúng ta sẽ cùng chờ đến con rùa thứ 3 của trận đấu này để xem Tên Liquid liệu có thể ăn được một con rùa hay không, hay là nhiều hẳn 3 con rùa dành cho EWC luôn. Và Win đang chiếm một cái bụi rất đẹp rồi, còn Teddy cũng đang thế. Đây sao Sanford gặp nguy hiểm, tuy nhiên anh ta sử dụng chiêu cuối với cả thanh tẩy có thể thoát khỏi giao tranh. Đây Albert sẵn sàng chuẩn bị nốt Kazuji rồi, tuy nhiên vẫn là con rùa dành cho bên phía của ND7. Mũi dao bị giật chúng đùng lên sát out Kazuji. Ở đây Akashi đang quạt Sanji lên bảng điểm số rồi, liệu rằng quạt được nốt hay không? Lên double kill cho Doom và quạt nốt luôn. Akashi đã có mạng Sanford. Vâng, một tình huống quét dơ đến từ vị trí của ND7, chỉ còn lại JP sống sót mà thôi. Nhưng mà một con Minotaur này sẽ làm gì khi mà khả năng cao là trụ đường trên và trụ đường giữa chắc chắn là sẽ mất rồi.
Vâng, một tình huống giao tranh cực kỳ tuyệt vời đến từ NLBB trước nhà vô địch MSC từ năm 2025. Thật sự không thể tin nổi là phong độ Team Liquid thật sự đang rất bất ổn. Đây mới chỉ là trận đấu thứ hai của họ thôi, và nếu như mà họ thua thì chắc chắn là họ về nước luôn. Helps place things up, and then if you just follow up an arrow from Shin, it's almost an easy catch with the Daytona's welcome. The Wrath of Giants pump out the damage. Một đội cờ dưới lại có thể lại có thể đánh cho một nhà đương kim vô địch tan tác như thế này. Vâng, buổi cho Hammer rồi. Rất khó khăn để cho Team Liquid hiện tại, vâng, và trụ đường trên đã mất mà thôi. Một thể ép tương đối mạnh đến từ EWC đấy. Trên lệch tiền đang nghiêng về phía EWC với khoảng cách đã 2.600 tiền rồi. Vâng, một cuộc đánh thật sự không hề thuyết phục một chút nào đối với một đội đang là đương kim vô địch của giải đấu. Thật sự là rất khó hiểu cho phong độ hiện tại của 5 thành viên bên phía Team Liquid. Liệu rằng thời đại thống trị của Philippines của Indo đã kết thúc hay chăng, khi mà những thế lực mới đang lên như là khu vực ECCA cũng như là khu vực Thổ Nhĩ Kỳ. Đây lót đã ra rồi, và trụ đường dưới cũng đã mất luôn. Vâng, thật sự ở đây Sanford bị dùng chúng Sanford bị cào cấu nhưng mà không cào được đến từ xin. Sanford không thể có thoát được mà thôi. Ở đường dưới thì buộc phải cắt cửa test, buộc test đi phải ở đường dưới để mà khi mà Moscow với cái mũi dao hủy diệt của mình có thể lên giao tranh cách cực kỳ dễ dàng. Và luôn là một tình huống 45 đến từ Team Liquid nếu như mà đu gửi dưới để farm, vừa free farm vừa tăng nhanh tức thời. Đây là quyết định có cơ lo này thôi. AKC quyết định khởi động lót trước rồi. Lại cùng chờ xem sẽ có pha giao tranh nào hay không đây. Ở đường dưới đang có Aurora kìa, nhưng mà tuy nhiên Moscow đã lên rồi. Và hai thành viên của Team Liquid có kịp lên hay không đây, khi mà con lót đang còn 15.000 máu mà thôi. Cả tờ gì vẫn đang chuẩn bị để có cho mình một pha cướp lót. Liệu cướp được không khi mà đây đã bị khiêu khích rồi, đã bị nuốt vào lót đến cho hai Ambers. AKC dùng hậu duệ vào Sanji có lên bảng điểm số hay không? Câu trả lời là có. Ở đâu đó thì Kazuji đã lên bảng điểm số trước rồi. JP sẽ là người thứ 3 lên bảng điểm số. Vâng, thật sự là một pha giao tranh liên tục thắng lợi dành cho NLBB. Họ đã có mạng 3 thành viên rồi và có một con lót. Ở trước đó thì họ đã có cho mình con dấu thứ 3 và 4 thành viên Team Liquid. Vâng, thật sự rất khó hiểu đối với Team Liquid đây. Lớp giáp trụ đã mất rồi. Vâng, lớp giáp trụ đường trên cũng mất và con lót thì vẫn chưa đến. Vâng, sẽ là một con lót đầy máu để thúc vào trụ. Vâng, và trụ đường trên chắc chắn sẽ mất mà thôi. Vâng, và khó, ngày càng khó thì cho Team Liquid rồi. Lượng trình là hiện tại đang là 7 im điên rồi. Vâng, không hiểu nổi, thật sự không hiểu nổi Team Liquid lúc này nữa rồi. Cái phong độ của họ đang rất là bất ổn. Chúng ta xem lại highlight chứ được. Highlight vừa rồi, vâng, hai bên có cho mình con lót rất dễ dàng khi mà đánh nuốt được Kazuji. Còn đây Kazuji bị xin giết ở đường trên thì AKC quả rất đau. Kazuji không phải như là sự lựa chọn mang theo một trợ phản kích bắt buộc khi mà cái phản kích khả năng giảm 35% sát thương và khiến cho combo của Sanji thật sự là không thể nào giết được AKC đâu. They've been in this deficit before, they've been down before, but it just hasn't been happening that often in their recent matches, in their recent stints in MPL Philippines or anything like that. But now that they're playing behind, we have to see if they can kind of adjust from this on the fly. Là con Marcella hiện tại đang cho một hiệu quả rất tốt khi mà có thể dùng các bẫy thảm liên tục soi ra những vị trí quan trọng của Team Liquid. Khó chịu ở đây. Chỉ mà hai bớt đảo trong bụi kia. Có làm gì không? Để là không rồi. Or wait for any target that's going to walk into him. 3-1-6, level 14 ahead of everyone on the other team. Liệu rằng Team Liquid sẽ làm được gì đây? Khi mà một thế ép rất lớn lên từ NLBB rồi.
Caterzi buộc phải lui về mà thôi. There isn't much of a surprise angle you can look for other than maybe that flicker setup from JP, maybe the flicker setup stun from Sanji. It has to be one of them, but at the same time, if they overcommit being this down, you probably are just going to lose that team fight. You know, you're not really able to go ahead and shred through for even a Barracks alone when Hideout Bush has those stats. Vâng, còn Lost chỉ còn 15 giây nữa ra mà thôi. Giờ Telequid sẽ có một lần nữa đi cướp Lost hay không? Hay là họ sẽ bị quét sạch đây? Thực sự là họ không lên cướp Lost, và thời điểm này họ chỉ lên thủ Lost mà thôi. Thực sự là giao tranh nó đã quá đuối rồi khi mà Caterzi luôn luôn là bị nhắm vào bởi Vòng cùng với cả Heimbus. Chỉ cần khiêu khích được Caterzi thì lập tức Heimbus sẽ nuốt vào. Vâng, quyết định luôn trợ vào Sanford rồi. Sanford có gặp nguy hiểm hay không? Sanford bị khiêu khích, Sanford bật thanh tẩy lên, Sanford bật chiêu cuối lên để chạy. Không, Sanford chưa mất cho mình thanh tẩy, vẫn có khả năng hồi phục được tốt. Vâng, quyết định là sẽ không bắn lót nữa khi mà Heimbus đã mất cho mình chiêu cuối rồi. Vẫn khởi động lót nha, khởi động nha. Teddy đang ở nhà để thủ rồi. Đây sao hậu duệ Boston nó được bật lên, quyết định tấn công vào Sanji, tuy nhiên đã có hai thành viên bọc lót và Akashi buộc phải lui về mà thôi. Rung trúng rồi, thanh tẩy Sanford đã thanh tẩy nhưng mà vẫn có mạng cho Akashi, mega kill cho Akashi. Ở đây sao tốc biến lên chiêu cuối, lấy được một thành viên mà thôi. Và bo đối dẫn nó tung 3 thành viên sắp đao cho Teddy, Akashi cũng cho mình đắp kill. Ở đây sao Akashi vẫn quá rất đau, nhưng mà ở đây này Teddy muốn đấm không, Teddy không đấm, Teddy quyết định đấm vào Sin và có mạng dành cho Caterzi và Win. Monster kill cho Akashi. Vâng, Teddy có mạng 20 nhưng mà làm gì ở đây thì Akashi vẫn hộ dễ bọn thân lên. Vâng, quả rất đau và Teddy vẫn đem bản điểm số trong Akashi còn 1 chấm máu mà thôi, rất tiếc. Và lại là một tình huống quét sạch nữa dành cho ND7. Thật sự là có vẻ như đã kết thúc rồi khi mà con lót đang sợi ở đầu trên rất đẹp và ở nhà chỉ còn lại Sanford mà thôi. Nhưng mà chắc là sẽ không làm gì đâu khi mà Sanji đã chuẩn bị ra rồi cùng với cả JP. Chắc sẽ làm một trụ có trụ hay không? Sẽ không có trụ và quyết định là lui về một tình huống 3 đổi 5 và một con lót rất có lợi cho ND7. Tuy nhiên thì với việc Doom bị sát down thì lượng tiền chênh lệch đã được kéo về xuống còn 5.000 tiền. Ở đây bỏ lối dẫn rất đẹp này, hất tung được 2 thành viên, hất tung được Doom. Cái quan trọng nhất là hất tung được Doom và Doom lên bản số ngay lập tức. Vâng, một tình huống giao tranh có thể nói cực kỳ dài hơi. Đây Akashi Monster Kill, Teddy đã rất cố gắng rồi, tuy nhiên Akashi rất may khi mà Sin cạm bẫy một thảm trúng và Sin cào một phát thôi, Teddy lên bản điểm số ngay lập tức. Vâng, nhận mặt tiếc nuối đến từ Caterzi rồi khi mà nhìn người đồng đội Teddy của mình cần có mạng của Akashi rồi mà lại không ngăn được. Vâng, như vậy một tình huống thủ lót tương đối là may thì từ Telequid khi mà họ chỉ còn có Heimbus với The Sin mà thôi, khi mà họ chỉ có Akashi và Sin mà thôi, không thể nào tấn công được trụ nữa. Liệu rằng như hiện nào đây khoảng cách tiền thì được rút ngắn xuống còn 4.900 tiền rồi. Khả năng cao thì về lết vẫn khó cho Telequid khi mà đủ đã full đồ rồi kìa. Vâng, liệu rằng Telequid sẽ đối phó với Doom đây. Chúng ta sẽ cùng chờ mong vào một tình huống bỏ nổi dẫn kết hợp với tốc biến từ JP phát nữa, khi mà JP đã có cho mình tốc biến cùng với cả bỏ nổi dẫn rồi. Doom có lẽ sẽ phải đánh cẩn thận hơn thôi khi mà thật sự pha vừa rồi là JP chơi quá hay. Con lót sẽ 30 giây nó sẽ xuất hiện mà thôi. Chắc khả năng cao sẽ là một con lót tiếp theo dành cho ND7 mà khi mà Caterzi thật sự là không thể cướp được lót, không thể cướp được lót đâu. Liên tục là những tình huống mà vị trí của Win nhắm vào Caterzi khiến cho anh chàng này luôn bị khiêu khích, luôn bị dính khống chế để không trừng phạt được con lót này. Con lót đã chuẩn bị ra rồi, chúng ta chờ xem liệu ND7 sẽ xử lý con lót này như thế nào, hay là bên phía Telequid quyết định cố gắng ăn con lót, cố gắng cướp con lót này một lần nữa. Ta cùng chờ xem. Caterzi cũng đã level 15 rồi, đây là phút thứ 17 của trận đấu rồi. Để là thế nào đây, phải bot rất nhanh, lọt còn có cái máu mà thôi. Ở đây Sanford này, Sanford vẫn đang có nhây, Sanford vẫn đang rất cứng. Rồi sao nữa, quyết định là chỉ kéo lọt ra ngoài mà thôi. Xin dùng chúng này, không vấn đề gì cả đâu.
Sao đây? Khi mà chỉ có một mình Moscow và North thôi, còn lại 4 thành viên liên tục cảnh giới khiến cho Tenliquid không tài nào vào được. Chỉ có một mình Sanford đứng ở đây cù nhây thôi. Còn 4 thành viên còn lại, vâng, ở kia Sanji gặp nguy hiểm, kia Sanji rất thấp máu thôi. Hammer thật sự là nuốt Sanji vào và sau đánh cược. Ở đây giao tranh được nổ ra rồi. Dễ Walton đang quạt rất căng vào Akashi đang quạt rất căng. Tuy nhiên quạt không vào máu Sanford cùng với cả JP. Vâng, họ vẫn có thể lui về được. Khả năng cao là lại quyết định khởi động nó lại đến từ ND7 mà thôi. Thì giao tranh dài hơi và người có lỗ về máu hơn là Tenliquid. Sao nữa? Quyết định là có giao tranh thêm lót không? Thì mà liên tục những pha của trận đã mất rồi, Akashi vẫn còn cho mình cả phản kích, vẫn có thể ngăn chặn được combo đến từ Sanji rồi. Còn JP nha, JP vẫn còn tốc biến nha. Doom nên cẩn thận khi mà Doom đã mất cho mình cái tốc biến rồi. Đây, điều đến đợt liên tục cảnh giới vào và quyết định khởi động lót trước đến từ Tenliquid rồi. Doom ở kia Akashi, Freya vẫn đang ở đường dưới. Freya bắt đầu lên dần rồi. Đây sao, Hammer thì sao? Hammer vẫn đang lùa từng thành viên của Tenliquid một để ngăn chặn khả năng ăn lót đến từ con bà Hera này. Vàng mất rất nhiều máu, mũi tên vực thẳng trúng, quên, mũi dao bị giật trúng nhưng mà không lao vào vì sợ Sanji khả choáng cho. Đây lót còn 15.000 máu mà thôi. Khả năng là vẫn thở phôi xong Sanji rồi. Mũi tên vực thẳng trúng bò, vâng, và bò mất hồi sinh và Akashi có cho mình đắp tiêu khá thứ gì JP lên màn số 2 bớt đắp người có cho mình mạng. Vâng, và có vẻ như là 1-0 này cho NED7 rồi, triple kill cho Akashi. Một con Freya 919 rất xanh và rất hay. Vâng, và 1-0 mình cho NED7. Vâng, như vậy là Tenliquid đã cầm trên tay cái hành lý trước mặt rồi. Liệu trận đấu tới sẽ là một trận thua để khiến cho đương kim vô địch loại ngay từ vòng bảng này? Vâng, không hiểu của gì với cái phong độ này thì Tenliquid họ đang làm cái gì vậy? Tôi thật sự không hiểu đâu. Rất khó hiểu. Liên tục là những lần giao tranh để tranh cướp mục tiêu lớn và liên tục là những lần giao tranh thua rồi, không có một lần giao tranh thắng nào đến từ Tenliquid cả. Họ chỉ có những pha bắt lẻ kiểu hai thành viên này thôi, kiểu những tình huống 3-2 thôi. Nhưng mà thật sự là toàn bộ họ đều giao tranh thua cả. Rằng lại đây hai mức có cho mình công chúa, sau đó giao tranh họ rất mạnh và sau đó Kazuji bị sát đao, Doom lên Akashi quạt vào Sanji xong lại quạt tiếp vào Sanford mà Doom có double kill sẽ đi cùng với cả Kazuji đấy. Và đây lại là một pha cướp lom nữa, lại là hai bước ăn được lót và sau đó lại là giao tranh thua. Akashi bật phản kích không Sanji không giết nổi. Ở đây Doom mới dao hiện ra và đánh vào JP kìa, Akashi quạt sự luôn rất khó hiểu. Tenliquid khi mà họ thật sự họ đã giao tranh thua khi một cơ một tiêu lớn thì họ không lên giao tranh một lần nữa đâu, nhưng mà họ vẫn cố chấp cơ. Sau đó thì họ cứ lên bảng điểm số dần liên tục mà thôi. Đây cũng là một pha giao tranh mà thật sự là trả lại phản của Akashi này, thật sự là Sanji di chuyển rất cao sau đó lên bảng điểm số. Thật sự pha này không cần lọt nữa, rất khó hiểu cho Tenliquid. Họ biết là họ giao tranh thua nhưng mà họ vẫn cứ cố chấp lao vào rồi sao để rồi họ bị quét sạch lần thứ 2 trong trận đấu và kết thúc luôn trận đấu này ở phút thứ 19 nữa. To remember and definitely one that has shaken this MLB world by storm. Tôi không muốn xem trận đấu này nữa. Tenliquid họ có một đội đánh cực kỳ bạc nhược ở giải đấu lần này. And surprisingly enough, you guys kind of saw rất khó hiểu. Tôi chắc chúng ta sẽ cùng nghỉ trong ít phút để trước khi đến với game đấu thứ hai, trận đấu cuối cùng trong ngày giữa Tenliquid Philippines cùng với cả MLBB7. Vâng, ta xác định được xem đội nào sẽ về nước và đội nào sẽ đi vào đánh thua để quyết định cho mình được một tấm vé vào playoff đấy. Seeing that they really looked at all the games and then adjusted based on what gave them problems and what have given victories to teams, you have
have to clap for Entity 7 and how they drafted for this game number 1. Yeah, really great work overall because, again, it just boils down to the numbers of the game. And unfortunately, this time around, the scaling was just so much onto the side of Entity 7 that inevitably, unless Liquid were playing out of their minds from minute 0 all the way to minute 9 and had maybe a 6K gold lead, that could have been the opportunity for them to try and close out the game. But MT7 said no, which is great because now it really goes to show that the caliber and level of these different regions are closing really fast, and you have to be smart about these picks and bans. Listen, people are ready to jump on this type of stuff, but when it comes to champions, when it comes to GOATs like Carl Teasy, you have to always consider that there's a chance. And many people saying, just go back to what's comfortable for you. Clearly, this has been an uncomfortable meta for Team Liquid PH, but it also has to be mentioned that there's just so much to be proud of on the side of Entity 7. We actually had a chance to talk with Doom, who played a fantastic Mozkov in this previous game earlier before the set. We are now here with Doom from Entity 7 before his elimination match. So we're gonna get a pulse check with him right now. Doom, how are we feeling? Everything okay with you? Sí, solo un poco ansioso por la partida contra Liquid. Yes, all good. I'm just a little bit anxious because of the match against Liquid. Okay, a little bit anxious. What's going on? Is it because it's an elimination match or because you're up against Liquid particularly? ¿Es porque es una partida de eliminación o porque estás específicamente contra el Liquid? Diría que me da mucha emoción poder jugar con un equipo que admiro mucho y nada, o sea, poder jugar contra ellos me da mucha emoción. I'm really excited to be able to play against a team that I admire quite a lot, and so that just has me excited. Oh wow, he's excited because he's admired them for a very long time. If you admire them so much, do you maybe have a message for Liquid before this match? Nada, decirte que los admiro mucho, que siempre los veo y espero una buena partida porque son unos grandes jugadores. I just want to say that I admire them a lot and that I expect a really great match because they are really great players. Wow, that's beautiful, Doom. That's beautiful, Doom. Okay, we didn't get to talk to you after your match loss yesterday against Onyx. What do you think happened in that match? Creo que no veníamos tan preparados como lo pensamos. Además que tuvimos un problema con el vuelo de mi amigo, que es el como líder del equipo, así que no nos pudimos adaptar tanto, pero bueno, intentamos dar lo mejor. I think we weren't just as prepared as we thought we were, and we also had a little bit of hindrance because of one of the flight of one of our players, that is basically the leader of the group. He wasn't here, and we just couldn't click on that match. Okay, so wait, there wasn't a player that they needed. Is that what he said? Dice que no había un jugador que ustedes necesitaban, que hubo un problema con los vuelos. Yeah, exactly. We couldn't practice because he wasn't here for practice. Oh, okay. But you guys are not together, right? Ahora están juntos, ¿no? Sí, yeah. Pues, ahora sí. Yes. Okay, so what lacked in that preparation? Was it like comms that you had to go through, or maybe execution? ¿Qué es lo que faltó en esa preparación? ¿Les faltó comunicación o la ejecución? ¿Qué es lo que faltaba para prepararse? Creo que un poco la comunicación, y yo no estoy seguro de mis amigos, pero creo que ellos sí estuvieron un poco ansiosos por la partida y creo que también no nos adaptamos tanto al meta, por así decirlo. I think it's more about the comms, and I can't speak for my friends, but I think they were a little bit anxious because of the match. Okay. And I think we haven't really adjusted our gameplay to the meta. Okay, so haven't really adjusted. There's anxiousness as well. I mean, it's understandable, right? You went up against Onyx yesterday, and then today you're up against TL. So everyone is handling it a little bit anxiously. Is that correct? Es verdad, porque bueno, son equipos top, ¿no? Como uno de los mejores del mundo, ambos. Yeah, because they are top teams, basically the best in the world, both of them. So how do you reset? Like, who usually brings the morale of the team back up? ¿Cómo resetean? ¿Quién es el que regresa los ánimos al equipo? Muchas veces lo hacía yo. Actualmente no estoy de la mejor manera, pero creo que de alguna manera cada uno lo lleva a su manera, porque no todos somos iguales, ¿no? O bueno, no todos son como yo en ese sentido. Que yo sí soy como más, me adapto más al ambiente, a los temas, o sea, al ambiente en general.
most of the time it's me, but I haven't made out my 100% this time. And I think everyone takes it and deals with it in their own way. Everyone has their own personalities. And I just feel like I have this tendency to be more cheerful and to adapt through everything that has come to me. I love hearing it. I love hearing it. Good luck in this next match. You guys got this, okay? Be confident, all right? Anything can happen. The meta is so flexible. All right, Doom? Thank you so much for this interview. Thank you so much for this translation. I'm going to throw it over back to you guys. Thank you for that conversation, Eterna. Doom getting out in front in this game, never looking back here. Obviously, Teddy's still getting the damage lead, but it was all E7 from the very beginning, and this scaling, it just worked in their favor. What was your takeaway after that conversation there, Omar? It's good to see that Entity 7, they did learn. They did grow. It seems like they finally got that practice that they needed, and you could see how it changed, again, from drafting to what they did in game. It feels like I'm looking at a very different Entity 7 from what I saw when they went up against Onic. I have to agree with you as well. I think they've definitely moved in the correct direction for where the meta is kind of at demanding where they need to be. But more importantly, I think they're also keeping their open-mindedness of how to actually play that red side, which is, again, something that we're probably going to bring up in just a little bit about blue side, red side, because I think this is going to be a very important argument to have throughout the tournament. And for now, I think it's red side taking the dub for today, where yesterday it was blue side taking a majority of the dubs. Yeah, I think coming into this series, it was about 63% win percentage for blue side, believe it or not. And that was kind of a devastating fact sometimes when you look at yourself on red side and you go, okay, what can we do? How do we play this? But that's the thing. Everyone has to answer that. The longer the series go, as we get further into this tournament, you have more chances to answer that question. But right now, best of 3, it's one game. One game in Entity 7 have knocked out our defending champs at MSC. Yeah, it's shocking, really. And I feel like what's shocking to me is, again, the decisions in the draft. For now, I think it's time we look at Liquid. Entity 7, we've already talked about them. I've put arrows on the priorities. First 3 picks on the side for Liquid and for Entity 7. Hirara as the first pick to me. As great as she is, and despite her very high win rate, I really thought Liquid was setting up for a Freya on their side and then willing to give up the Hirara, meaning that they'd end up with probably a Freya Ling together, and then they'll build around that, see whatever they could get to pick up for Teddy. But it seems like now, looking at the Esmeralda Phoveus 2 bans, it wasn't to set up for a Freya, but to set up for a Paquito that they already looked at as the centerpiece for their draft heading into this game. While for Entity 7, they flowed with it. I did not see that Selena pickup come in, and it worked out. Despite it going up against a lineup that can heal through the damage of the Selena, what are you providing with the Selena? Vision and that little bit of burst. That means that you'd have to spend a skill from the Uranus to regain, or just make sure that he gets his passive up so that he can heal through it, or maybe a quick little motivation roar from the Minotaur to be able to regain the health that you lost. But Shin on that Selena, what he provided was really just the vision and that constant little bits of crowd control that would make Liquid hesitate. And I feel like Liquid did hesitate in picking up the Moskov in the end, that we felt like, both for me and Gideon, was something that they needed. After seeing the Barretts and knowing that you're up against a Belleric, you cannot double fighter playing an assassin that isn't even basic attack based into this. You have to respect your opponents and acknowledge that at some points, you're gonna need basic attack to make this lineup work. Anything you want to add, Gideon? Yeah, I also wanted to add that, the carry bank was the big indicator that this lineup was going to be so thick and beefy that you're gonna not. It's just well done, right? It's just too much to cut through. Yeah, and them banning out the Yi Sun Shin. Liquid, they banned out the Yi Sun Shin right there, right after they banned out the Guinevere. I felt like they did not see this Barretts at Red 4 coming. They didn't expect that a Barretts would be slot into the jungle instantly, making it such a difficult lineup to go up against for a lineup that has an assassin and 2 fighters in the side lanes, no basic attacks whatsoever. It is a very difficult thing to anticipate all of this, especially in this position. You have to kind of feel for Liquid PH, who got up against Aurora and we're like, okay, what is this? No one's played that at all. We haven't seen it still. We haven't seen that come back out. And then you go and you look at a situation where you don't have a lot of time to iterate. You don't have any other tests. And now when you get a test, you're seeing something a little bit chúng ta sẽ cùng đến với it's a little bit more on game đầu tiên môn 2. I mean, this is Game thứ 2 là game Liquid Philippines với ND7. Liệu rằng bên Liquid sẽ đánh như thế nào đây, khi mà thật sự game 1 rất khó nói để cho đại diện bên phía Philippines rồi.
họ là nhà đương kim vô địch đấy, mà sao họ trận đầu họ đã thua 2-0 một cách như thế rồi, mà đến trận đấu thứ hai đánh với NLT7, một đội có thể nói đánh giá rất yếu, có thể nói là yếu nhất của giải đấu này luôn. Thế mà họ thể thua được một cách dễ dàng như thế. Chúng ta sẽ cùng đến với lựa chọn map của lần này, của ván này, và đó là map mây bay. You know what? Never mind. I'm out of here. See you later, man. All right, Remar, what's your thoughts? Just kidding. Flying Cloud. This is not going to bode well for Liquid, knowing that Entity 7, they have the momentum. They know that they have a chance to make history here and etch themselves in the history books of MLBB as the team that eliminated Team Liquid in MSC 2026 as the defending champions. That is nuts. Liquid, Coach Aeon and Coach Snap, they are running through all the permutations. They have to get creative. We know Aeon and Snap to be very logical dudes. Yeah. They have proudly proclaimed themselves to be huge nerds for the game. But this meta is about creativity. It isn't just about the permutations, it's how creative you can get with all the numbers here presented. Not just creative, but also getting into the minds of your opponents. If you understood their top 5 list, that helps you so much walking into this draft. And immediately, surprisingly enough, Team Liquid said, you know what? One more time. We're going to go back on that blue side. We're going to contest. But interestingly enough, Entity 7 are the ones who are banning out the Freya. Yeah, they don't pick it up for themselves. They opened up the Valentina that they banned out earlier, and I think this might be a Valentina Belleric. Unless they're thinking about it, they're taking their time, whether or not they have... they don't need to rush their Assassin. I think they're also considering what does Liquid have in store in their pocket that might come in as a surprise for Blue 2-3. I want to say... I mean, they're changing things up, right? So if they're changing things up, I would only imagine that they want to kind of show their jungle now, just to keep it like really, really honest. Maybe give that Valentina over to TL and then just overload them with really, really nasty ult to maybe unlock Akashi a little bit. But for now, at least they got the Eudora on their side. We'll see how that plays out. I think just pick up either the Uranus or the Barretts here. The Esmeralda's gone. No need to go for double fighter. There's the Barretts, and then you... Okay, if it's not the Uranus you're getting... Oh, maybe they're... Oh, wait, no. Yeah, you can get a gold laner. It's fine. Get a Moskov or something like that. Or Cho, you know, just lead them on a little bit. Red herring them. Get me to purifies. Yeah, that Cho was taken away in that second ban phase, so not available. This time it is available. Oh, yeah. The Barat's Cho. Maybe prioritize the Cho and then adjust your mid lane and gold lane picks for later. Liquid doing something. Kind of close to the edge you were looking for. Are we getting there? I think we're almost there. I think now that we I like that they took the Barats away. Yeah. Chúng ta cùng với game thứ hai đi. Ba lựa chọn đầu tiên đến từ Liquid Philippines, đó chính là Hirora, Barat và Venezuela. NLT7 thì họ đang có trường con bạn Beric cùng với cả Hirora rồi. Chuyển vào cái đường thứ ba sẽ pick vào tiếng nào đây? Into the turtle site without getting messed up by like a bajillion different. Có vẻ như là ba lựa chọn ban đầu của Liquid đang tương đối là ngon nha. Giờ rằng họ có thể có được tốt hay không? And I think that's why they picked up the Valentina. That if ever, depending on the pick of Entity 7 and the Alice is still open, and if you cannot ban the Alice, I'm talking about Liquid here, at least they have the Valentina to steal the ultimate of the Alice away, just to balance things out. Đó là Uranus. Another very good composition for Thì bên trên mình họ cũng có được sự đẹp sự tiến đâu. Disrupting, you got Eudora on top of that. I like that 3. Yeah, that was the trade up. Now, what are the odds? What are the odds that we're going to see Uranus go flexed into the jungle? Like, we're really pushing the meta here at this point. We've seen it a couple of times. 100%. No, kidding. But even so, it's one of those picks where I don't think Hirara can actually deal with you even at level 2. Wow. Unless, if ever they decide to invade it, that could actually be really deadly. If the problem of the Uranus against the Hirara and farming is ngăn chặn việc về con bài Hirara thì bị bắt lại. You have the Belleric and Eudora together. Tương đối an toàn. Một đội bắt kích tương đối an toàn và hiệu quả đến từ Chris Angel nha. Còn về Ion thì sao? Anh chàng sẽ ban một scope. Still looks good, but definitely by stealing that Barretts and then having the Hirara, the Valentina, Liquid playing with a little bit more of an option in case another
surprise, a spanner is thrown in the works. Okay, with the Moskov taken out, Liquid and Entity 7 still have a pool. If ever Entity 7 decides to pick up the carry, you can still trade out Melissas, Brodies, Claudes. I think you have to be careful of when you pick up the Claude, because if you pick it up too early, it's going to be an easy Brody pickup. I completely agree. At this stage, I think we're now stepping on like really dangerous territory for either side as they're looking to try and make sure that they get one over the other. Joe Man's I agree with the Claude at the same time. Nó sẽ bằng tiếng tiếng 2 lốt rồi. It feels like Entity 7 might just be leaning Nên back chậm hết tất cả các vị tướng có khả năng tiếp cận vào con bài Iora à. because we know which side is strong, but if mid doesn't push out, it's not gonna happen. Còn Telegram sẽ bằng tiếng nói đây khi mà NDT7 vẫn đang thiếu vị trí đi dừng với vị trí sản thủ nha. Có bạn nói có mạch lót hay không? It's a lot of respect on the side of Entity 7. Are they setting for a Melissa? I feel like they're setting up for a Melissa. Melissa with an 83% win rate coming into today after 6 games. Claude, you mentioned as a counter, actually bị sóng mất con mà Kenny à? despite being the most Bị con Kenny à? Yeah. Bit of a Ling Herrera Nó rất là conversation there. bị từ ai rồi? If it's not the Melissa, then it's something like the Iksha. Không phải NDT7 đấy à? Kenny à? He's going into the EXP. You don't have dive, and then you force picking up something like a god that got you for JP just to access it. But then, yeah, Entity 7 can hold off onto their gold pick for last. I think they just need to take a deep breath here. We need to see if this is going to be an assassin, or it's just going to be something else entirely. That's the one confirmation that we need, because the Ixia is 100% possible for TL side. Plus, they can add the Matilda on top of it to really tie this composition together. Yeah, EXP Barretts, Matilda, and then close it out with an Iksha. I think that's what Entity 7 is waiting for. They're trying to decide whether or not they show their jungle or their gold lane already. Vẫn chưa đưa ra được cho pick của người rất bươi và nó treo vị tướng Linh. Ồ, từ đây rồi. Giờ con Linh chưa được pick đấy, và bây giờ con Linh cũng đã pick đây cho NDT7 rồi. Ai lựa chọn cuối cùng để hoàn thành line up của team Liquid Philippines đây. Dòng pick của vị tướng nào? Còn vị trí xạ phủ với cả vị trí đi đạo đường. Sự là vị trí địa đạo đường sự bây đang rất hạn chế rồi. Có thể pick vào Minotaur nữa. Ví dụ Minotaur cũng được. Game trước JP trên Minotaur tương đối là ổn. Vâng, và đó là Melissa và Yuda rồi. Yuda Yuda là kèo đấu cơ bản. Hy vọng là Yuda sẽ có thể áp sát được vào vị trí Iora. Sự là bên phía ND7 họ ban vào Freya, họ ban vào Châu, họ ban vào Helot, tất cả đều chỉ để không cho tem Liquid nhắm vào con bà Iora này mà thôi. Aurora sẽ thực ra là Aurora có thể tìm vào Aurora đấy, nhưng mà sẽ có thể bị gọi là bị xử lý bởi Aurora nếu như mà kiểu bị lỡ nhịp. Về hơn là KTG thì anh đánh giá là KTG hiện tại tay cũng khá chậm rồi so với ngày xưa. Cái thời mà GOAT thì thời mà GOAT còn mạnh thì bây giờ thì họ thật sự thì để nói thì KTG họ đã mất cái khả năng của anh ta rồi. Bridgeford, Sanford, Bridge và Sanford. Nhưng thật sự là sao họ có thể họ có thể tụt form nhanh thế được? Họ mới là nhà đương kim vô địch của giải đấu MPL Philippines cách đây có hơn 1-2 tháng gì đấy thôi mà sao họ có thể tụt form nhanh như thế được? Gọi là rất bất ngờ đấy. Nó nằm ở cái việc là họ đang bị xuống sức quá nhiều đi. Anh đang nghi ngờ việc là nó nằm ở rất nhiều vấn đề mà chúng ta cũng khá khó để có thể nói được trong ngày 1, ngày 2. Và đây sẽ là có thể là trận đấu cuối cùng của các anh bên phía team Liquid Philippines. Sẽ là trận đấu thứ 2 của trận đấu cuối cùng ngày hôm nay. Xem cũng đã bắt đầu trận đấu rồi. Tiếp tục là một vòng dừng đấy thôi. Lên trận này, lên trận này chơi skin Losen kìa. Rằng xem con Losen này sẽ làm được gì đây. Bóng hành được cho tem Liquid một lần nữa không và sẽ đưa 5 chiếc vali cho họ đi về nước.
có khả năng đấy. Anh thấy kịch bản này nó đang khá gần. Thực sự là đội hình Khá là lo. đội hình NTT7 rất đẹp rồi. Có quá nhiều cơ sở sáng. Họ chỉ cần đánh ổn là được thôi. Họ chỉ cần đánh tròn vai là ổn. Xong để late game cho Linh và Cloud làm việc của mình thôi. Đây Hira bắt đầu đã cướp con bọ đỏ rồi. Linh đang ra tranh cướp đây. Cướp được không? KTG quyết định lùi về, không cướp nữa. Đây xin gặp nguy hiểm không? KTG không lao vào nha. Chẳng có gì nữa cả, chắc là sẽ phải chờ con rùa ra mắt nó thôi. Xin gặp nguy hiểm kìa. Sự con bài Valentina đầu game đã sát thương rất lớn. Cứ chỉ cần quạt chiêu một số lướt cho hai liên tục và sau đó chiêu một tiếp thôi thì thực sự là tầm khoảng 60 đến 70% lượng máu ở bên phía vị trí đường giữa mới đảo được là mất máu, nó mất luôn. Thì lần cuối cùng mà anh thấy một đội tuyển Philippines đánh chật vật như này với một đội tuyển không có danh tiếng, đó là từ M1. Thật sự. Đây hai mất máu, sao phong mất chúng mình tốc biến rồi này. Alo. Chắc chắn sẽ không sự đột biến nào nữa khi một con rùa này cho ra mắt. Linh không có bùa tím trên người, liệu rằng có thể tranh cướp được không? Ui, Vòng ở đây Vòng gặp quỷ Vòng tốc biến rồi, tốc biến Sanji chiêu cuối và xin lên bản số first blood cho JP. Vâng, một tình huống mở giao tranh chấp nhoáng dành và chiến thắng dành cho Team Liquid Philippines, và con rùa này sẽ thuộc về họ mà thôi. Albert vẫn đang bận ăn cho mình con bùa tím kìa. Và sẽ là con rùa đầu tiên của Team Liquid Philippines. Họ đang cần đánh cẩn thận. Khi mà bên một khởi đầu khá là cởi mở cho Team Liquid rồi. Liệu rằng họ có thể giữ vững được như thế này không? Cuối cùng với một đội như là Team Liquid có cái một đội mà có bề dày như Team Liquid và một đội của Philippines đánh chật vật. Ui, Van Gogh nằm lại với Sanji thôi. Đập được cú phá từ Doom. Sanji đang yếu máu, JP cũng đang yếu máu và bắt lại vì có Haemus. Sanji đấy, Haemus rồi. Ba bạn đầu game từ phiếu Team Liquid Philippines. Lượng chênh lệch lên hẳn 1.600 tiền luôn nha. Thực sự là rất tốt đấy. NDT7 thực sự là game trước. Game trước mặc dù họ giao tranh thắng với con rùa và có cho mình 3 mạng ngục, tuy nhiên thì lượng chênh lệch nó cũng chỉ là 600-800 vàng mà thôi, chứ nó không lên được hẳn 1.600 vàng như Team Liquid đâu. Để khó. Thực sự là khả năng macro của Team Liquid vẫn còn đó nha. Tốt. Lượng máu chênh lệch đang tương đối lớn rồi. Giai đoạn đầu game như thế này. Đây sao xin vâng JP bị combo rồi. Chiều cuối của Win cũng đã được kích hoạt luôn, nhưng mà Sanji vẫn sống sót khi mà không có lượng đam nào gây vào nữa. Rất may nha. Khi mà JP đã bị dồn sát thương hết rồi thì Sanji bị ở đây KTG lao vào này, xin gặp nguy hiểm, xin tốc biến rồi. Rất nhanh. Đây sao hai con vợt đang bị JP quấy nhiễu, liệu có lao vào cướp búa hay không? Không, họ quyết định là chờ rùa. Hai con vợt mất cho mình trừng phạt rồi, khả năng là con rùa này, con rùa tiếp theo này sẽ thuộc về Team Liquid mà thôi. Anh nghĩ là bên phía Team Liquid họ sẽ không muốn đánh liều. Với NT7 thì trong trận đấu vừa rồi thì họ đang đánh lật được với Team Liquid. Team Liquid họ thực sự họ cứ giao tranh một từ đơn là họ thua, nhưng mà họ vẫn cứ cố giao tranh thôi. Họ cứ cố giao tranh liên tục và họ cứ thua liên tục. Thật sự không hiểu nổi Team Liquid lúc đấy luôn. Và anh thấy là bên phía Team Liquid họ bị kiểu gọi là bị sao có là họ đang bị một cái vấn đề gì đấy. Đây họ vẫn đang cố giao tranh nhé. Team Liquid support thì lại nằm lại rồi. Lần này lo mà đi chạy về. Thật sự là KTG có thể trừng phạt thua được, trong khi đó hai bot không động đến con rùa. Rất lạ cho KTG rồi. Em đang rất lỗi rồi. Mùa này các team đánh hơi dưới sức, đánh rất dưới sức luôn ý. Thuận tiện cân bằng ngay lập tức luôn.
thậm chí có thể nói là đánh mất được luôn. Lấy cho mình cái tiền bạc kiếm. Em quyết đánh cái này thì thực sự ở đây 3 thành viên bắt vào JP rồi. JP có ổn không đây? Vâng, JP lên bản điểm số rồi, mạng dành cho Doom. Vâng, mạng lại dành cho con slot này thì sao ạ? Không có gì nguy hiểm cho Akashi cả với con bài Uranus này rất cứng. Chắc là chúng ta sẽ chờ vào Teddy khi mà Teddy có đồ mà thôi. Chứ với 4 thành viên còn lại thì thật sự là không trông mong gì cả. Trừng phạt ok với cả cái gì nhưng mà thực ra chỉ lấy 19 thôi thì cũng sao con đứa 30 giây nữa. Vâng, ở đây tốc biến mà chưa cuối lên này, xin mất rồi mình tốc biến luôn rồi. Vâng, và Katerin sẽ lên bản số thôi. Đầm quá sợ về không kịp. JP sẽ là người thứ hai lên bảng. Vâng, đâm quá sâu và về không được đến từ vị trí của Katerin. Và thậm chí là kể cả có về và anh ta vẫn đi lao lên, đã lẽ ra phải lao về. Không phải rồi, rất khó hiểu gì Katerin nha. vậy như là sẽ lại giống như ở kia vừa rồi chúng ta có thể thấy được là Sanji gặp nguy hiểm nhưng mà vẫn sống sót. Ui, Sanji gần thấp bóng, Sanji gần chết kìa. Vâng, mây bay ra rồi. Vâng, chiêu cuối liên tục dựng lên. Đây Win đã lùi về được thành công, nuốt được vào ai đây? Ném vào tường. Ném vào Xin không lên bảng điểm số. Không có sát thương nào dồn vào Xin Liquid ơi, chúng mày đang thua. Ôi, họ đang đánh cái gì? Họ đang đánh cái gì thế này? Team Liquid đang thua mà họ vẫn muốn giao tranh. Cái vấn đề của họ đã nằm đó. Họ mắc phải sai lầm y hệt game trước luôn đi ạ. Giao tranh thua liên tục nhưng vẫn quyết định là giao tranh. Bro, đây không phải là cách đánh của những kẻ của những nhà tự vô địch. Không hiểu nổi luôn. Thật sự luôn đi, một giỏi rất lớn. Điều họ đang bỏ giải hay sao? Khả năng là bỏ giải lắm. Bởi vì thật sự từ đầu đến giờ thành tích của họ không làm được gì cả, ngay cả một đại diện dễ như là Pro Esports ở đâu mà dễ như kiểu nếu mà thua Aurora thì có thể nói là Aurora năm nay người ta phong độ tốt thật, nhưng mà thua ETN7 đấy là một dấu hỏi chấm rất lớn. Đây đã chênh lệch 3.000 tiền rồi nhưng mà không hiểu ở đây sao hàng vẫn lại chưa tiền kiếm trận rồi. Chạy được không? Chạy được. Chạy được ngay. KTG không bắt được hàng bớt kịp đâu. Đáng lẽ ra là trong những pha này thì KTG có thể trói chân vào hàng bớt, nhưng mà thật sự thì trong pha này thì tại sao hàng bớt lại chạy về được? Đấy là vấn đề. Họ thật sự muốn bỏ giải à? Thật sự đấy, họ đang đánh cái gì vậy? Em không biết luôn ý. Họ không dự phản kháng luôn ý. Họ cứ giao tranh, họ cứ đâm đầu lao vào như thiêu thân luôn, xong họ cứ lên bảng điểm số của thôi. Không hiểu nổi. Thật sự. Ở đây sao? Akashi rất cứng rồi, không làm gì được Akashi đâu. Doom đã có cho mình cái gậy như ý kìa, bắn sẽ là bắn rất đau đây. Cướp sang gì rồi? Đây sao? Akashi gặp nguy hiểm hay không? Akashi bật cho mình chữ cuối lên rồi. Lúc này rất dễ dàng mà thôi, không thể làm gì được nữa rồi. It's a tier 2 on the mid, tier 2 on the bottom, an inhibitor standing at the top. Team Liquid getting brought down to their bones at this point. Orange buff is saved by Carl Teasy, but every time Entity 7 makes him fight for it. Vâng, con Lord cũng đã xuất hiện rồi. Khả năng cao là con Lord này cũng sẽ thuộc về Entity 7 mà thôi. KTG vẫn đang bận bịu với con bột tím của mình. They've got that small wave trying to push up top. That should be cleared out. Oh, they're gonna start this fight. Kashi takes a lot of damage, pops concentration once again. And Team Liquid still have ult ready to go along with Rồi sao đây? Khi mà Entity 7 quyết định là khởi động cho mình con Lord này rồi, liệu rằng họ lại giao tranh? Họ vẫn muốn giao tranh. Team Liquid vẫn muốn giao tranh. Với một độ bình thường thì bây giờ họ đang đứng ở trong dưới trụ và đẩy vào giữ lính. Ta phong mất tông biến luôn nhỉ? Ôi, bỏ lót thôi, đừng có đánh nữa. Đi về đi. Động lực công phá không trúng ai rồi, động lực công phá cũng chỉ để dọa thôi. Hai bước có cho mình con lót này rồi. Ở đây sao?
nuốt được vào ai đây, nuốt được vào Akashi mà Akashi cứng lắm. Vangwin ở đây bọc lót nữa. Kìa Vangwin có lên phải số, Vangwin vẫn sống sót. Ở đây Akashi, Teddy có cho mình mạng Akashi rồi. Vâng, đã bắt đầu có sự phản kháng nhẹ nhẹ đến từ Team Liquid rồi nha. Một liệu rằng sẽ làm gì không? Có vấn đề gì à? Ý là nội bộ Team Liquid có vấn đề gì à? Thật sự đấy. Cái này không nằm ở ban Big nữa, ban Big rất ổn. Vấn đề nằm ở Big rất đẹp cá nhân rồi. Vấn đề nằm ở kỹ năng cá nhân. Phần con người đánh rất mạnh nhiều. Thật sự là em cảm giác là chỉ có một mình Teddy. Ở game này thì đang có một mình Teddy và Sanji đánh luôn. Chứ còn các thành viên của loại thì em thật sự chịu. Không biết họ đang làm gì nữa. Đây sao Vangwin có bị bắt lại không? Không bắt lại được đâu, rất cứng. Phải lấy thành trừng phạt, lấy một tím. Rất chán, thật sự bình luận trận này rất chán ấy. Em thấy như vậy. Thật sự bình luận trận đầu em không thể nào bình luận được nữa luôn, khi mà họ cứ cố giao tranh mà càng giao tranh càng thua, nhưng mà họ vẫn cứ cố giao tranh, nó như kiểu con nghiện luôn đấy, như kiểu con nghiện cứ cố đâm vào cờ bạc ấy ạ. Thật sự không hiểu nổi em. Cố gắng làm gì? Đấy. Ở đây Vangwin gặp nguy hiểm, Vangwin lên phải rồi, Teddy có những bạn thứ hai rồi. Vẫn đang rất cố gắng. Teddy vẫn đang rất cố gắng làm hoàn thành nhiệm vụ của mình. Teddy và Sanji vẫn đang rất cố gắng bắn. Sam Phúc thế và một tờ đỡ đòn là đấu sĩ tự cho bóng mực. Thật sự là rất khổ Teddy chỉ là lính mới mà thôi, nhưng mà lại đang gặp phải một Team Liquid cực kỳ bạc nhược rồi. Thực ra là Liquid đang ngoài cái thời gian vàng của họ rồi, và kiểu đến 90% lineup của Team Liquid đang bị già rồi. Cái đấy là vấn đề. Mỗi Teddy là từ đội trẻ đi lên. Còn lại cả cái lineup này nó đi theo Team Liquid từ những ngày đầu. Có nghĩa là từ những cái đội cũ luôn. Từ em bật không? Từ AP Brand. Đến đội hình mới như này. À đâu, không phải. Không phải ạ. Các gì ấy. Hồi đấy ở Echo là có cả ở Echo tí là có Phil cơ mà. Blacklist International. Từ Blacklist không đi lên. Em nhớ từ Blacklist là chuyển qua Aurora Gaming mà nhỉ? Còn Echo là sẽ sang từ Echo. Từ Echo. AP Brand. Theo AP Brand thì sang Falcon. AP Brand hiện tại là thành Falcon rồi. Còn ngày xưa là Echo xong thành Liquid Min. Echo thành Liquid, B nguyên Team Echo luôn mà. B nguyên Team Echo sang. Và Echo cũng là một đội mạnh ngày xưa chứ, không phải đùa. Echo là hồi đấy có Benny QT. Sau khi vô địch M5 thì bắt đầu mới thay OF vào thì phải. Bên QT ngày xưa là đánh cho bên phía Philippines, xong về sau sang Indonesia, xong về sau sang bên phía Indonesia, xong sau già thì về TNC. Mà thật sự thì bây giờ thì hiện tại thì phải nói rằng là không có một cái cửa thắng nào cho Team Liquid thật luôn. 2 con lót, 2 con rùa, tranh lệch 7.000 tiền. Đây là cái đội mà 86% người chơi đang tin tưởng vào hay sao? Trong đó có em. Anh cũng thế. Đau mắt quá. Em đau mắt quá. Cho Việt Nam vào đánh thì đánh tốt hơn. Vâng. Quá lâu được, quá ngục ngã. Cho Việt Nam vào đánh còn tốt hơn. Không có game 3 thì cho Team Liquid rồi, và họ quyết định họ đã sẵn sàng về nước rồi. Họ muốn về nước luôn rồi chứ không phải này nữa. Có thể là họ muốn ở Paris hay thế nào đấy, anh không biết. Khả năng Team Liquid một sau sẽ thay máu toàn bộ thành viên trừ Teddy ra thôi. Để lấy M8. Team Liquid thực sự quá già rồi. Quá già với quá nhiều danh hiệu rồi đấy. Lab này con lót nó lao 2 lần luôn. Không là con lót lao 2 lần, một cái trụ đầu tiên, một trụ đường giữa. 2 trụ luôn, rất dễ dàng. Không làm gì được. Mà sao Team Liquid lại kéo con lót ra trụ đường giữa để cho nó hút vào trụ đường giữa một lần nữa nhỉ? Mỗi cái phát triển nó nhanh hơn hay sao? Không hiểu. Họ như kiểu họ nó bán game ý.
Ấn Độ à? Điều tra ngay cho tao. Thằng Mutun bây giờ điều tra ngay cho tao. Điều tra ngay Điều tra ngay. Xóa bẩn mắt. Không thể đến đây được. Quá lừa. Mắt. Một đội đến với đây, đến với Paris với quá nhiều kỳ vọng. Và đương kim vô địch MPL Philippines và đương kim vô địch MSC năm 2025. Mà họ đang chuẩn bị về nước với 2 trận 0-2 nữa. Team Liquid thua không? Team Liquid thua một đội đại diện đến từ khu vực LATAM, not in my bingo card. Ăn được Liquid hình như ở bên LATAM là họ chỉ có MDL thôi thì phải. MDL sao? Chỉ là MDL thôi. Không phải. LATAM là MSL. MDL là giải hạng 2, còn bên LATAM là có MSL. Đúng không? MSL LATAM, MBL LATAM. MBL có MBL LATAM nữa, chỉ là MBL LATAM thôi, còn MSL thì chỉ có khu vực Myanmar với cả Thái Lan là có MSL thôi. Chứ còn bên LATAM họ chỉ có MBL là giải đấu cấp cao nhất rồi. Bạn đi. MBL LATAM và thắng giải FCT khu vực châu Mỹ. Họ là đội vô địch khu vực châu Mỹ và đại diện cho khu vực LATAM. MBL LATAM thứ 3 trận đây rồi. Còn lót thứ 3 trận đấu đây rồi. Còn lót thứ 3 rồi. Sự đánh kéo đến con lót thứ 3 đây thì FT7 cũng không phải là một đội giỏi. Nhưng bây giờ làm gì vậy? Sự đây Họ đang làm gì vậy? Liquid ơi, những con người này, những con người đang vô địch vô số giải đấu này mà sao họ đang làm việc gì vậy? Ở đây Caterzi bắt nó xin rồi, bắt được không? Bắt được rồi, có về được không đây? Vâng, chiều 1 về rất nhanh. Ở đây Sanji quyên sinh rồi, để cho Caterzi có thể lùi về. Còn Teddy thì sao? Teddy về được không? Bị vào win vây bắt rồi, tốc biến đi rồi. Vẫn an toàn. Họ 1-2 team lấy cái mạng của Sanji với lại support. Rồi, nguyện hy sinh Caterzi để cho Sanji có thể về, chứ Sanji trận này chơi hay quá rồi. Anh thề nhưng mà quyết định là bình luận cái gì nữa? Không có gì để bình luận cả. Đặt chọn liềm tin một tình yêu vào theo Liquid mà họ đang đánh cái này đây. Yêu bạn dặm đau. Còn càng yêu càng đau. Như kiểu trong một kịch red flag. Cũng không gì để nói cả. Sắp tình yêu rồi, sắp về nước rồi. Sắp về nước rồi chờ. Sắp về nước rồi. Tình yêu với một người. Ôi bán rồi. Không muốn đánh rồi, không thể nào đánh bắt được cái này được. Chán rồi, họ chán rồi, đến họ nhà không đánh nữa rồi. Đi ra đổi thành viên thì đây chắc chắn là bán độ. Ở đây sao? là bán rồi. Teddy xem nào đu. Teddy hay đấy. Teddy vẫn đang được nhưng mà thôi Linh vào rồi, thôi xong. Teddy rồi. Teddy đi được. Caterzi ơi, anh bán độ Thịt còn mẹ. Và Caterzi ơi, anh làm cái chó như vậy. Khóc còn mẹ luôn rồi và khóc luôn mà. Cười cái đeo này nhìn mẹ cho mày. Đánh cái đầu cặc. Cút đi. Ôi rồi, gật đầu cái gì? Bắn bộ nói gật đầu cái gì? Cái đéo này. Đúng rồi. Đánh được như cái đầu cặc. Cút mẹ đi. Cút, về nước đi. Về nước. Xách con mẹ ra đi về. Đây cho tao. Nỗi nhục Philippines. Nỗi nhục của Philippines. Có 3 truyền thông. Lồn. Tung vật. Ui sao pha cuối Caterzi có thể làm cái trò vớ vẩn như thế luôn đi.
nó cực kỳ bẩn mắt ý. kiểu có cái lót đã đến nhà rồi mà lót đã đến nhà và vẫn truy đuổi vào vị trí của đấy cơ, đi đường giữa cơ, vẫn truy đuổi không thấy còn chết lại cơ. Đấy là gì mà bán thì đây là gì nữa? Thật sự bây giờ bảo là có bàn tay đằng sau của Aurora Gaming nó tác động vào thì bố biết còn vẫn tin ấy. Anh vẫn tin thì anh tin luôn ấy. Ê. Sự y mẹ điêu một bước yêu vặn lận đau đi với người yêu dần biến bọn này cho tự bơi về, không cho đi máy bay, tự bơi đánh cái này mà đòi đánh hả? Cho tự bơi về thì con Teddy đi về chúng mày bơi từ Paris về đi cho tao, chỉ có Teddy đi máy bay về nhá, bốn thằng nó lại tự mình ra bơi về máy bay bận hạt ra tao có tất cả những thằng còn lại về đi bộ về, đi bơi bay bơi về, còn mẹ có chim cẩu vãi rồi, sao đánh đỉnh như thế? Bạc được. Một quá không làm gì được. Cúp về nước rồi, xứng đáng. Quá xứng đáng, cúp về nước đi. Về nước. Tôi về nước tao. Về nước. Cút. Tốt, và ai? Bốn con tuất. Bốn con tuất và một con gấu. I'm really happy, I'm really excited. We didn't get a win against an easy team. There's a team that I really respect and admire a lot, and I'm really happy we won. I agree. This is definitely not an easy team to beat. So, what does this victory mean for your region, you know, South America as a whole? Em nghĩ là chắc nên dừng stream tại đây thôi chứ em không muốn bán lận sau trận đấu nữa rồi. Anh tuổi. Tôi nghỉ trước đi em ạ. I don't think I can put this into words, but it is immensely big that my region won against an opponent of this caliber. I agree. You know, I think this match is a statement that the other regions are actually beginning to step up in the land of Dawn. So I have to ask you, after your loss up against Onyx in your opening match, what did you guys actually worked on to achieve such success today? Después de tu derrota en contra de Onyx, ¿qué cambiaron y en qué trabajaron para conseguir la victoria hoy? Yo creo que el draft, porque nosotros no estábamos acostumbrados a este draft, fue totalmente diferente a lo que nosotros jugamos anteriormente, y yo creo que si ahora cambiamos el draft, sí vamos a conseguir ganar también. I think it was mostly the draft because we weren't used to the draft we were playing, but now we adjusted the draft, and I think that if we just keep adjusting the draft, we're going to continue winning. Ooh, I like that. Very draft reliant, and I gotta say though, the meta this time around, it's crazy. So many possibilities. So of course, your next match will be up against Pro Esports, right? So how are you guys preparing for that matchup? Tu siguiente enfrentamiento va a ser contra Pro Esports. ¿Cómo se están preparando para ese partido? Pro Esports, no los recuerdo quién eran, pero bueno, obviamente ahora voy a revisar. Creo que sí nos vamos a preparar bastante bien. O sea, obviamente vamos a seguir entrenando y bueno, a darlo todo. I don't really know who they are. I'm gonna check them out right now, but we're going to definitely. Không biết nói gì trong trận trận thua rồi đi Philippines nữa. Perfect. Before we crush some keys and some dreams, I want you to give a message to the South Americans watching back at home and supporting Entity 7's journey here at MSC. Quieren que des un mensaje para todas las personas en Sudamérica que los están apoyando. Anh em nói gì tôi thực sự đấy. Có cái gì nó xảy ra trong trận đấu vừa rồi à? Nó không thể nào mà. Thậm chí nhá, thì một đội không có một cái cơ hội gì để chiến thắng, không có bất kỳ một ai quá hy vọng về việc là sẽ vào main stage, thì nó đã vào main stage trước là thằng đương kim vô địch. Alright, can we please have Entity 7 here? First up, who will be the one crushing the keys? Can I have a, sao vậy? You know, volunteer who wants to push the lever? Có kiểu thật anh em nói gì thôi. Kiểu anh em nói cái gì? Thật sự ấy. They are now considered the underdogs of the tournament after beating and eliminating Team Liquid.
in defending their Đánh mạnh thì title. Liquid. Can we please have the LED to open up Điều này so we could actually proceed to crush some keys? ở một giải đấu như thế dương, Alright. đây không thể là điều sự thật, đây không thể là sự thật, We are waiting. không thể là nó đạt được mức độ đấy được, Everybody was really shocked at what has chỉ played có out thể là just bán đâu, now in the Land of Dawn. chỉ có thể là. Let us wait for a little bit longer. Oh, okay. Maybe we could ask Doom, how are you feeling? Excited. Right now. I love it, I love it. All right, guys, it is time to crush some keys. There was a little bit of a difficulty just now, but don't worry, all is set, all is well. You may go, don't worry. All right, guys. Entity 7, you can go closer and watch. Feel free. Bây giờ là cái màn tập kỳ In 3, của Team Liquid. 1, Chắc chắn là bên phía Entity nếu mà năm nay họ vô địch thì họ sẽ lấy cái key này họ để ngay dưới chân đế. 2026. Thật sự đấy. Team Liquid làm gì vậy? Oh, there you guys have it. Tất cả những fan hâm mộ So that we could see Team Liquid vào đêm xem. the keys Vào đêm mà xem. of Team Liquid. All right, thank you very much, Entity 7. We will see you in your next match up against Pro Esports. And of course, we are going to show the key to the camera before we throw it back to the studio. All right, guys, there you have it, ladies and gentlemen. Throw it back to you guys. Nó nát như cái lòng tôi vậy. Vamos Team Vamos. It's Vamos Entity 7. South America not only gets a win and stays alive in this tournament, they take down the defending MSC champions, which guarantees this year's MSC at EWC 2026 will have a new champion. But more upon that, despite all the shock, despite 92% of you thinking Liquid PH would take the win, only 8% of people thinking what just happened on stage would happen. It is important to recognize the valiant effort of Team Liquid PH. It was a meta that didn't obviously work out to suit them, and it was a meta that they felt a little behind in, but you cannot doubt the greatness of what they've done in the past. We are sure they will be back. A big salute to all of you. I know you might be hurting right now, fans, but there is still so much more MLBB to happen. And to switch gears, guys, what a valiant performance from Entity 7. Yes. To have that loss and to turn it around in such a way. I mean, goosebumps, but also pride. Also, what do you have to add to that, Rimar? Because it's an amazing thing to see when esports gives us surprises like this. What an image that was, and I can't believe it's the Filipino in the panel that's going to have the first word on this, just watching the champions of the Philippines get eliminated. But it was doomsday for Team Liquid Philippines with Captain America's hide-on bush. He was the one that Tôi the key of Liquid. tôi khóc anh em ạ. Tôi không đùa đâu, tôi kiểu bắt đầu dưng nước mắt ấy. It's not just Captain America, it's Captain Kiểu, America. Is that someone after Winter Soldier, or? I'm not sure with where we are at. Which one is that? Is that the spin-off? Rất nhiều cảm xúc có thể ra trong game This is lại. their moment. This is their movie. I'm pretty sure even they're wondering, wait, are we dreaming right now? You can see that a lot of them were coming off of that like, yeah, I can't believe it. Nó rất khó tải. You go up and do the handshake. I don't want to do it. Who wants to do it? Because the truth be told, Kiểu, I don't even think đây là một điều không ai nghĩ. that maybe, hey, this could be it. This could be their moment. It just Có thể nó bắt đầu thằng qua đang chạy. we focus on a lot of what could have been and what could have been Đang ngồi bỏ từng content một. changed. I hope we take this moment as an MLBB community to look at Entity 7 Anh and em ơi, we don't know how thì khi đâu chúng mình làm tại sao chúng mình làm thế? Hey man, it's the GOAT's gift. That's why when you are playing up against Ghost, he expects the best. And Entity 7 this time round, they say, you know what? We will rise to the challenge. We're gonna take it to you. And at first, you might have been able to say the draft. All right, they got him on game one. That draft looked pretty good. You guys both said, "Wow, I'm feeling a little worried for Liquid." But in that second game, it was much more even, and it was an execution.
masterclass from what I see. Every single moment there was a Lord that needed to be fought over. Entity 7 had areas covered. Every single time there was a potential fair 5v5, someone was pushing a bottom lane or pushing a top lane, slowing the minion wave and forcing Liquid PH to then turn around and go, wait, we can't fight this 5. We got to go deal with that. Rimar, what did you see? Because it was so many levels that Entity 7 performed well. Yeah, it was 2 moments. We've already discussed the draft, and I think we can touch on the draft a little bit as the game is going on. Now, Gideon, I will need your help with this one. So, there's 2 big plays wherein Liquid forced things that, if it went well, looks great. But the fact that Shin and can't believe it's the 2 picks, the Eudora and the Claw, that I've been dogging on all day long and all MSC long, that actually ended up delivering the difference. Look at what Shin is gonna do here. Sanji will go in with the Flicker IMU steal of the Belleric ultimate, gets 2. They are gonna be able to get 2 of their carries, the Claude and the Eudora. But look at where in the map Teddy is just a little bit too far from the start of this. Now, if this was set up with Teddy much closer, that would have been great for Liquid, and that would have been a big win for them. But as we play out the sequence, Shin is going to do something great here. Kraltizi already uses the Falling Maple. Shin flickered off to the side, and then watch here. Just has the stun ready for Kraltizi. As Kraltizi comes out of the Falling Maple, Kraltizi gets stunned up, comboed, blasted. Bác nhược đến mức đấy là cùng anh em ạ. Answer again. This was started because Liquid found the good opening, but Teddy wasn't close by. Now I have a second play that I would like to show everyone right here. Almost a similar effect. Teddy too far. Thực sự không dám tin. Không dám tin rằng đừng đi mua địch mà đánh. Doom. I think he was aiming for a Doom, but overshot it with the Flicker, instead going after the Eudora. We play out the sequence, and as you see, as Doom gets to sidestep just a little bit, doesn't get completely demolished by JP, jumps on him. Rất là đau đớn từ The right formation for Liquid. 2 of the big plays that turned this fight around completely in favor for Entity 7 was started off because Liquid đang trải qua nhiều vấn đề gì để mà họ đánh dưới tình mức độ như thế. Đến những mức mà có thể nói là không ai tin được rằng là team Liquid họ thua trước một đại diện được của Lata. Có ai nghĩ rằng hôm nay chúng ta sẽ đang ngồi đây nhìn xem là lý do tại sao team Liquid lại thua ai ở đây nghĩ rằng việc đấy có thể xảy ra. Not slowly, quickly crumble to the point where you get Teddy sent back, you get not even Sanji was a nếu mà để thăm dò giải như nào đấy thì ok mày thua trận đầu với Auratoki, có thể Auratoki nó đánh trên đỉnh được, ok không sao cả. Nhưng mà thật sự đây là một đội đại diện của ta, bết bát lắm thì cũng phải thắng trong một trận đánh cho mất trận này. Thật sự là thua vì cái mức mà không còn một đặc điểm để fan hâm nhìn vào nữa. Congratulations, but also we need to pay more attention to Entity 7 throughout this tournament. Oh yeah, we absolutely do, because they were playing a much stronger game overall. Nhìn lại trận đấu, nhìn lại đi, ví dụ có được cái gì không? Không có lời một cái gì. JP thì ăn nhiều đam nhất. Tóc thương thì vẽ bát 5 con số, không ai vượt qua 6 con số. Con mẹ nữa. Vậy mà cầm kim đứng trước anh Bảy, xứng đáng không cái gì? Xứng đáng không? Điểm sư It was clear to see, and someone who's new to MLBB and learning every single day, these were some of the things that just seemed kind of through the eye test, I say it, pretty obvious that Entity 7 was able to have command of that, and it shows in the results. 2-0, again, it's not easy. Team Liquid PH coming back wanting to defend their title. It's in Paris. MSC's only been internationally tournament, in outside of xứng đáng với lại cái sự ủng hộ bản dân này, một khắp thế giới. Tôi về cái nắp chăn mới đi ngủ, tôi nghĩ còn mẹ chúng mày đánh như thế này
it's Bắn hard to vứt put cả into game words. rồi. It's not something that you enjoy, and again, hearts go out to anybody leaving this tournament because there's a lot of young men out here doing their absolute best, representing not just themselves, their families, but their regions, their homes, their countries, and their own personal stories. So again, we wanted to talk with them. We know it's not easy to do an exit interview. We appreciate you, Teddy, for taking the time to do it. Let's hear his final words here in this MSC as he tells us what's on his mind after the loss. It's Eterna here, backstage with Team Liquid. We have Teddy and we have Coach Aeon. Thank you so much for being here. Maybe, Coach, you could start. What went wrong in that match? To be honest, I'm not quite sure at this moment because we need to review it. I mean, we knew what went wrong in the first series against Aurora Turkey, but in this series, we felt that both games could have been won, which is very rare for us to lose games that, we think the draft was fine, but of course we need to review it. We don't know for sure yet. But overall, I think with this result, it just means that we didn't adapt to the meta as well as the other teams. It is what it is. Okay, so it's more on the meta. Teddy, maybe? Do you agree? Is it a meta problem for you? Yeah, just like Coach Ayan said, we didn't adapt on the meta faster, and we need to review it. How did you feel about your performance personally? Personally, I think I didn't do my best. I didn't show my best performance since there's a lot of heroes that I practice in scrim, but it didn't go in tournament. Okay, so if there was something that you could do better, is it the hero selection? Is it the execution of the heroes, or it's both? What was the main challenge for you personally as a player? Personally, the meta. So just the change. meta. The meta change. So the mindset heading into this was okay? It's okay. Everyone was okay? Yeah, everyone's okay. Coach, after that loss yesterday, heading into today, was the mentality from everyone okay? Was like the mindset, the motivation, everything was okay? Actually, we are really confident heading into Really today. confident, okay. Because after the loss, we actually did have a full day or 1.5 day of practice. And to be honest, the practice went super well. We even played some of the teams here and we did really good. And the things that we changed seems to be working. But of course, we couldn't show that on the stage today, which is something that, I felt is really regretful. But at the same time, again, we have to review because, with the players that we have with this result, I think it's fair to say that we didn't prepare the team well enough as coaching staff and, management and whatnot. So, so for me, it's something that I reflect on and learn from. Yeah. So obviously Teddy's here, but the rest backstage, how did they handle the loss? I mean, they're professionals. They will be fine. But at the same time, of course, it's going to be hard because we came into the tournament as the favorites before the patch, right? Obviously, with the patch dropping, just 1 week before the tournament, it's going to be hard. And it's not a small patch because it really changed the game entirely, how it was played before and after. And so it became more of a coin flip. And that's why I think we see all the favorites are also losing in this tournament. So, I mean, with that said, it's going to be tough because, right before the patch and also heading into the tournament, obviously we did well at MPL and Asian Games. And we were really confident. Yeah, so it's a huge shake-up. And for sure it's not easy, not the result we expected at all. So, yeah. What are you going to tell the players when you get to meet them after this? I guess this is something that we have to learn from. I mean, whatever happened already happened. There's nothing we can change from it. So let's make sure that we use this to make the rest of our year stronger. Thank you, Coach Ayan. Teddy, maybe before we send you guys off, do you have something to say to the viewers, the audience, your fans? Yeah, I just want to say for all the Team Liquid fans and to all the Filipino fans, thank you so much for supporting us and make sure I will make sure we will come back stronger. Nevertheless, whatever happened, you guys did your best. So thank you so much for being here. Thank you, Coach. Thank you, Teddy. Thank you. We're going to throw it over back to you guys. Well, you could tell that there's a bit of a dismal, outlook on the conversation coming up. It's tough. There's really not much to say now, but they're going to review it. And, what else can you say, Rinmar, after a moment like that? It's going to be a difficult comeback. I mean, again, we've already mentioned the Team Liquid. They've been through
a lot. They are professionals, as Coach Aon said, but it's tough. With the results that they were expecting and the results that they got in the end, I hope for the best for them and for all the teams that have been eliminated already in MSC at EWC 26. I hope for all of you, y'all come back stronger. Yeah, honestly, I'm just Teddy, you know, such a young player of this caliber, of this age, playing on such a high level as well, having to do a loser's interview on top of that with their coach, really showing not only professionalism, but dear Lord, he's a strong boy. He kept it together for a while. Yeah. Like, that was a long interview. He kept it all together without breaking. Like, give me a tear, give me something, and I would have been like, he's a human. But no, he kept it strong, and it really goes to show that, hey, the rest of Liquid is supporting him, and they're standing behind the backs of the right players. I think they're going to do it better, but for now, it's just you got to take the L's. Yeah, it's part of it is like taking those losses are huge ways that you learn. I don't think you can really go through an entire career, or at least entire life. You get to a point, but then you have to learn at some point. You have to expand. You run into, this is my limit now. And, you know, for some of these players, limits are championship titles across all major tournaments. Yeah. But can I keep doing it? Can I do it in a different patch? Can I do it with a week before that patch? There's always a new task. So that is life, growing, learning, and adapting. Of course, let's take a look at the schedule for today and what we have upcoming tomorrow as well to preview what's going on. It was GK Esports who went out against Selangor Red Giants. We also lost Team Liquid PH. Yangon Galacticos and Aurora Gaming have advanced to the knockout stages, so congratulations to them. Pro Esports and Onyx are still alive, but they will have to fight for their life. And that means that these decider matches are coming up very, very soon. You can see it here on the bigger graph overall. It is going to be Onyx versus Selangor Red Giants and Pro Esports versus Entity 7 to find our final four who will join the knockout stage. That is legendary for either Pro or for Entity to make it to the knockouts, if ever. Tomorrow in Group A, we're also going to look at the other side of the decider matches, where we've already got Team Vitality and Team Vamos securing their spots yesterday. We've seen True Rippers and Ignite Gaming go home, and it's now GZG, Guangzhou Gaming, and Team Spirit who are going to be fighting for one spot, while Team Falcons will get a spot. No, I'm not a mind reader or a fortune teller. It's just that it's Team Falcons PH and Team Falcons Meta fighting against each other. So some Team Falcons is going forward. That will be the other two teams in the final four to join our top squads. A lot of head shaking, guys. It's a tough day. It's tough to say goodbye. Yeah, Gideon and I are second shift. Gideon, look at the matches that we get, man. We get Onyx and Selangor in the Falcons match. I think it's necessary. I think, you know, we lost Liquid today, and they already knew that, you know, I was going to always, you know, put my faith behind the go, even win or loss, no matter what. They're just going to run us through the ringer one more time. You actually said Entity 7 would win. You were trying to reverse curse, but you actually said it. Okay, with that, final thoughts, Renmar, and final thoughts, Gideon, before we head out. It's a tremendous day. I'm happy for all the victors. Of course, I am sad alongside those who had to go home, but I celebrate those who move forward and the action that we've seen. MLBB, we keep getting in better and better. Yep, our fans, you know, especially those coming in from Liquid, every single time you support this team, it's not the opinions that they care about, it's your faith, that blind faith that they're going to come back. And honestly, for Latam, really happy for the Amers as well. Entity 7, I hope this region continues to grow and maybe get 2 representatives next time. Well, some wonderful MLBB on display today, fellas. It's been a pleasure having you and all of our cast members, all of our guests as well. Ready to tune into tomorrow. I hope you are, because we have even more action, more teams going home, more teams getting crushed on what has already been a historic MSC. You wanted fireworks? You got it. There will be a new champion next week lifting that trophy, but you're going to have to stay tuned to see who it is. From behalf of all of us here at MLBB at EWC 2026, my name is Rain Day, and I'll leave you with the STC recap to finish off today.